Chứng kiến cảnh tượng trước mắt, dù nét mặt Lâm Hiên vẫn không chút biến sắc, nhưng trong lòng lại dâng lên một trận sợ hãi. Hắn gần như có thể tưởng tượng ra bộ mặt vênh váo của tên đặc sứ mà Lâm gia phái tới. Hôm nay, một cuộc tranh đấu chắc chắn khó tránh khỏi. Quả nhiên, từ trong nha môn vang lên một tiếng quát lớn, "Đều đứng lại cho ta!" Mọi người đều giật mình, ngẩng đầu nhìn vào trong. Một người đàn ông trung niên mặc áo bào đen bước ra. Người này khí chất bất phàm, nước da rám nắng, đặc biệt là bộ ria mép hình chữ bát, tạo cảm giác vô cùng tinh danh, xảo quyệt. Nhìn thấy thuộc hạ của mình bị bắt, hắn ta vô cùng tức giận, nhưng đồng thời cũng cảm thấy chấn động. Ban đầu hắn nghĩ rằng chuyến đi này có thể dễ dàng nắm quyền Đào Nguyên Trấn, ít nhất là sẽ không gặp phải bất kỳ trở ngại nào. Nhưng giờ xem ra, không chỉ hắn sai mà ngay cả cấp trên của Lâm gia cũng đã đánh giá sai tình hình. Lâm Hiên nheo mắt nhìn người vừa đến, dường như đang cố nhớ lại thân phận của hắn ta. Chưa đợi đối phương lên tiếng, Lâm Hiên đã giành thế chủ động. "Ngươi là ai? Mau khai báo danh tính." Tên trung niên ria mép chữ bát sững người lại. "Lâm Hiên, ngươi thật to gan, ta là đệ tử đời thứ 3 của Lâm gia, tên là Lâm Tâm, ngươi còn không mau quỳ xuống nhận lệnh của gia chủ Lâm gia." Lâm Hiên bừng tỉnh đại ngộ, "À, thì ra ngươi chính là Lâm Tâm, đúng là danh bất hư truyền." Lâm Tâm nhíu mày, "Lâm Hiên, ngươi đừng tưởng rằng ở cái xó xỉnh Đào Nguyên Trấn này làm trưởng làng thì có thể đối đầu với Lâm gia ta. Đừng quên ngươi chỉ là con chó được Lâm gia nuôi dưỡng, nếu không ngoan ngoãn nghe lời, ta hoàn toàn có quyền tiên trảm hậu tấu." "Hừ, Lâm Tâm, ngươi e là chưa nhìn rõ tình hình ở Đào Nguyên Trấn này. Lời ta nói ra chính là luật, đừng nói là ngươi, một đệ tử đời thứ 3 của Lâm gia, cho dù là phiên vương Lâm gia đích thân đến, ta cũng chẳng nể mặt đâu, bắt tên cuồng đồ này lại cho ta." Lâm Hiên gằn giọng. Lâm Tâm giận dữ, vung tay lên, từ trong nha môn xông ra 10 tên tinh binh tay lăm lăm đao. Đây đều là những cao thủ được Lâm gia dày công đào tạo, mỗi người đều có thể lấy một địch 10, sức chiến đấu cực kỳ mạnh mẽ. Đối mặt với đám tinh binh đang xông tới, Lâm Hiên vẫn điềm nhiên như không, khóe miệng còn nở một nụ cười chế giễu. Ngược lại, Thường Ngộ Phong sợ đến mức mặt mày tái mét, liên tục lùi về phía sau. Dù biết rằng vùng đất quanh Ngư Thành và Hạo Thành đều nằm trong tầm kiểm soát của Lâm Vân, cũng biết thực lực của Lâm Vân rất mạnh, nhưng phiên vương Lâm gia dù sao cũng là thế lực đã bén rễ sâu ở Phong Dương quận, sợ hãi cũng là lẽ thường tình. Thực ra, ngay cả Lâm Hiên cũng run sợ trong lòng, nhưng hắn không thể để lộ sơ hở, nhất là khi phía sau còn có 50 tinh binh đang theo dõi, phần lớn trong số họ là tử sĩ được Lâm Vân huấn luyện ở Ngưu Bối thôn. Nếu hắn tỏ ra yếu đuối, tin tức chắc chắn sẽ đến tai Lâm Vân. Đúng như dự đoán, không cần hắn phải nói thêm lời nào, 5 tên tinh binh đi đầu tiên lập tức bước lên, rút súng che ra, nhắm thẳng vào 10 tên lính của Lâm gia rồi đồng loạt bóp cò. 10 tên lính Lâm gia không kịp trở tay, bị bắn gục tại chỗ, nằm la liệt trên vũng máu, kêu la thảm thiết. Cảnh tượng này khiến Lâm Hiên và Thường Ngộ Phong không khỏi rùng mình. Sức mạnh của súng che thật đáng sợ, nhưng người thực sự bị chấn động không phải là hai người bọn họ, mà là Lâm Tâm đang đứng đối diện. Hắn đã hoàn toàn chớt lặng trước thủ đoạn thần kỳ này. Lâm Tâm không ngờ rằng cái xó xỉnh Đào Nguyên Trấn này lại dám ra tay với người của Lâm gia. "Lâm Hiên, ngươi muốn chớp, ngươi dám ra tay với người của Lâm gia, chờ ta báo cáo lên cấp trên, nhất định sẽ khiến ngươi sống không bằng chết." Lâm Tâm kinh hãi thốt lên. Mọi chuyện xảy ra quá đột ngột, dù Lâm Tâm có bản lĩnh đến đâu cũng trở nên luống cuống, không còn tâm trí nào để hỏi về lai lịch của súng che nữa. Thấy mọi chuyện đã rồi, không còn đường lui, Lâm Hiên cũng buông bỏ hết sự lo lắng, sải bước tiến lên, lạnh lùng nói: "Lâm Tâm, ta biết ngươi đến Đào Nguyên Trấn này với mục đích gì, nhưng nói thẳng cho ngươi biết, ta không thể đồng ý, cho dù Lâm gia có phái ai đến cũng vô dụng, còn chuyện ngươi muốn báo tin về Lâm gia, ngươi nghĩ ta sẽ cho ngươi cơ hội sao? Ngươi còn dám giết ta, ta là đệ tử Lâm gia, ngươi giết ta sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu." Lâm Tâm lắp bắp, vừa nhắc đến đệ tử Lâm gia, Lâm Hiên lại càng thêm tức giận, hắn rõ ràng là người trẻ tuổi tài cao, chỉ vì thân phận tử sĩ mà bị Lâm gia ruồng bỏ. Vậy mà tên khốn kiếp này lại dám dựa vào Lâm gia mà vênh váo trước mặt hắn. Giây phút này, Lâm Hiên cuối cùng cũng hiểu được dụng ý của Lâm Vân. Chẳng lẽ thập tứ đệ đã sớm nhìn thấu tất cả? Lâm gia, thật đáng chớt. Lâm Hiên lẩm bẩm. "Ngươi nói gì?" Lâm Tâm không nghe rõ, nhíu mày hỏi lại. Giờ hắn ta đã như chim sợ cành cong, ngoài mạnh trong yếu, tuy miệng nói cứng, nhưng trong lòng lại sợ hãi vô cùng. Nhìn đám thuộc hạ nằm la liệt trong vũng máu, hắn ta chỉ hận không thể mọc cánh bay về Lâm gia. Lúc này, Thường Ngộ Phong nhỏ giọng nói: "Bắt ra, nơi này tai vách mạch rừng, không nên ở lại lâu." Lâm Hiên liếc nhìn ông ta rồi nói lớn: "Người đâu?" "Bắt Lâm Tâm lại, giam vào địa lao." Mấy tên lính lập tức xông lên, không chút khách khí trói Lâm Tâm lại. Lâm Tâm chửi ầm lên, bị người ta đạp lên gáy, nhưng vẫn nhìn Lâm Hiên bằng ánh mắt căm hận. "Lâm Hiên, tên phản đồ vong ân bội nghĩa, ngươi sẽ không chết tử tế được đâu, Lâm gia sẽ không bỏ qua cho ngươi." Mấy tên lính trói chặt Lâm Tâm rồi lôi hắn ta dậy. Lâm Hiên tiến lên, giáng 2 cái tát mạnh vào mặt hắn ta, lạnh lùng nói: "Bây giờ ngươi càng kêu gào, chứng tỏ ngươi càng sợ hãi, cứ việc mắng đi, lát nữa sẽ cho ngươi biết tay ta." Nói xong, đám lính áp giải Lâm Tâm đi.
Cuộc khủng hoảng cứ thế được giải quyết một cách dễ dàng, mà hiệu quả chấn động lòng người này hoàn toàn nhờ vào súng tre mà Lâm Vân cung cấp. Giờ đây, Lâm Hiên cuối cùng đã hiểu, súng tre chính là vũ khí vượt thời đại, có thể dễ dàng thay đổi cục diện chiến tranh. Ngay cả Lâm gia cao cao tại thượng, khi đối mặt với súng tre cũng tuyệt đối không thể chống đỡ. Nghĩ đến đây, Lâm Hiên càng thêm tự tin, sải bước vào nha môn. Còn Thường Ngộ Phong thì quay sang nhìn đám người dân đang tụ tập xem náo nhiệt ở phía xa, ra hiệu cho hai tên lính bên cạnh, bắt hết những kẻ vừa đứng xem lại. Nếu để lộ tin tức, các ngươi đều phải chầu trời. Trong số các binh lính có không ít người đến từ Ngưu Bối thôn và thuộc hạ của Giang Khôn. Bọn họ tự nhiên hiểu rõ tính nghiêm trọng của chuyện này, lập tức bắt giữ những người dân vẫn còn đang ngơ ngác đứng xem. Lý do mà cả Lâm Vân và Lâm Hiên đều chọn trọng dụng Thường Ngộ Phong chính là vì sự tàn nhẫn của ông ta. Trong một số việc, bọn họ không tiện ra tay, dù sao cũng ảnh hưởng đến thanh danh. Nhưng Thường Ngộ Phong lại không có nhiều kiêng kỵ. Trước đây, ông ta luôn do dự là vì chưa bước lên con thuyền của Lâm Vân. Nhưng sau khi Lâm Tâm bị bắt và hơn 10 tên tinh binh Lâm gia bị giết, ông ta coi như đã chính thức gia nhập phe cánh của Lâm Vân. Thường Ngộ Phong không cần Lâm Hiên căn dặn cũng biết phải làm gì. Giờ đây, toàn bộ Đào Nguyên trấn đã bị phong tỏa. Dân chúng trong trấn tuy không biết chuyện gì xảy ra, nhưng cũng cảm nhận được sắp có biến cố lớn. Lâm Hiên bước vào nha môn, mệt mỏi ngồi phịch xuống ghế thái sư, thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng cũng có thể thả lỏng. Vừa rồi hắn cũng chỉ cố gắng giữ bình tĩnh, mấy ai có thể đạt đến cảnh giới núi Thái Sụp trước mặt mà sắc mặt không đổi như Lâm Vân chứ. Lúc này, Thường Ngộ Phong bước vào, bắt ra, chúng ta tiếp theo nên làm gì? Lâm Hiên liếc nhìn ông ta, Thường sư gia, giờ chúng ta đã là người cùng hội cùng thuyền rồi, chẳng lẽ ông còn không biết nên làm gì sao? Đương nhiên là biết, nhưng tiểu nhân chỉ là một sư gia, mọi việc vẫn phải do bát gia quyết định. Thời gian tới phải canh phòng cẩn mật, không được để lộ bất kỳ tin tức gì, ông biết phải làm gì chứ? Bẩm, tiểu nhân đã cho người bắt giữ toàn bộ những kẻ đứng xem vừa rồi, tuyệt đối không để lộ nửa lời. Tốt lắm, vậy cứ tạm thời như vậy, ông phái người báo tin cho Giang thống lĩnh, nói rằng ta đã bắt giữ người của Lâm gia, bảo hắn nhanh chóng liên lạc với thập tứ đệ, xem hắn có chỉ thị gì. Lâm Hiên hiện tại cũng không dám hành động thiếu suy nghĩ, hắn không đoán được Lâm gia sau vài ngày không thấy Lâm Tâm quay về sẽ làm ra chuyện điên rồ gì. Nếu bọn họ tấn công Đào Nguyên trấn, chỉ với số người này thì tuyệt đối không thể phòng thủ nổi, cho dù có súng tre, e rằng cũng không đủ. Tiểu nhân tuân lệnh. Thường Ngộ Phong xoay người rời đi. Trong đại sảnh rộng lớn chỉ còn lại một mình Lâm Hiên. Hắn nhìn lên bầu trời ngoài cửa, lẩm bẩm: "Thập tứ đệ, ngươi nhất định phải sắp xếp ổn thỏa, nếu không Đào Nguyên trấn sẽ nguy mất." Sau đó, hắn rót cho mình một chén trà. Cuộc đối đầu vừa rồi tuy không kéo dài, nhưng vẫn khiến hắn căng thẳng tột độ. Giờ phút này thả lỏng, hắn cũng cần phải suy nghĩ kỹ về những việc tiếp theo. Vừa nhấp một ngụm trà nóng, hắn dựa lưng vào ghế, thì bên ngoài lại vang lên tiếng bước chân. Một tên lính bước vào, chắp tay báo cáo: "Bắt ra, Tôn gia chủ Tôn Hưng cầu kiến." Lâm Hiên nhíu mày, lão già Tôn Hưng này đến làm gì? Thuộc hạ cũng không biết, nếu bắt ra không muốn gặp, tiểu nhân sẽ đuổi hắn ta đi. Lâm Hiên ngồi thẳng dậy, không cần, mời ông ta vào. Lâm Hiên không phải kẻ ngốc, hắn biết mối quan hệ giữa Tôn gia và Lâm Vân hiện giờ rất thân thiết, lại thêm việc thông gia với thập tứ đệ, việc đến gặp hắn vào lúc này chắc chắn có chuyện quan trọng. Chẳng mấy chốc, bên ngoài vang lên giọng nói của Tôn Tuyết Mông và Tôn Hưng. Lâm Hiên vừa nghe đã nhận ra giọng Tôn Tuyết Mông, vội vàng đứng dậy nghênh đón. Vừa ra đến cửa, hai người đã đi tới. Lâm Hiên chắp tay cười nói: "Đây chẳng phải là Tôn nhị gia và tứ phu nhân của thập tứ đệ sao? Hôm nay sao lại rảnh rỗi đến đây vậy?" Tôn Hưng cười đáp: "Sao, Lâm Hiên công tử không hoan nghênh chúng ta à? Ha ha, đâu có. Nếu là trước đây, Tôn gia và ta quả thực không có quan hệ gì, nhưng bây giờ chúng ta cũng coi như người một nhà rồi." Tôn Tuyết Mông thẳng thắn nói: "Bát ca, lần này muội đến đây là theo ý của phu quân, mang đến cho huynh một tin tốt." Mắt Lâm Hiên sáng lên: "Đệ muội đừng đùa huynh nữa, có tin tốt gì thì mau nói cho huynh cùng vui nào." Tôn Tuyết Mông cười tinh quái: "Vậy sao Bát ca không mời muội và nhị thúc vào trong ngồi, chúng ta lặn lội đường xa đến đây, còn chưa được uống ngụm nước nào. Xem đầu óc ta này, mau mau mời vào." "Tôn nhị gia, ngài đừng giận, ta cũng vừa mới bận việc nên đầu óc rối bời." "Ấy, Lâm Hiên công tử không cần phải nói nhiều, lão phu đều hiểu." Ba người vừa nói vừa đi vào phòng khách, Lâm Hiên tự mình rót trà cho hai người. Tôn Tuyết Mông bưng chén trà lên, nốc cạn một hơi, xem ra đúng là khát nước thật. Sau khi đặt chén trà xuống, nàng tùy tiện lau miệng, nói: "Bát ca, vừa rồi huynh ra tay với người của Lâm gia phải không?" Lâm Hiên gật đầu: "Đúng vậy, đây cũng là ý của thập tứ đệ, ta đang đau đầu không biết nên xử lý tên đặc sứ Lâm gia bị giam trong địa lao thế nào." Thì hai người đã đến. Tôn Tuyết Mông mỉm cười, nhìn Tôn Hưng rồi nói: "Chuyện này huynh không cần lo lắng, phu quân đã sớm sắp xếp ổn thỏa rồi. Trước khi muội về Ngư Thành, đã nghe phu quân và lão gia bàn bạc về việc chế tạo một lô vũ khí bí mật, chắc trong vài ngày tới sẽ có người đưa đến." Lâm Hiên mừng rỡ: "Thật sao?" "Đương nhiên là thật, không giấu gì Bát ca, phu quân sáng nay đã lên kinh thành để bàn bạc một số việc." Nghe đến kinh thành,
Trong lòng Lâm Hiên khẽ động, hắn không quen biết các quan lại ở kinh thành, nên không biết Lâm Vân muốn bàn bạc chuyện gì với triều đình, nhưng cũng không khó để đoán, Lâm Vân muốn đối đầu trực diện với Lâm gia, chắc chắn phải tìm kiếm sự hỗ trợ từ bên ngoài, nếu có thể nhận được sự ủng hộ của triều đình, cũng coi như là tăng thêm niềm tin cho Đào Nguyên Trấn. Vậy thập tứ đệ có nói vũ khí bí mật đó là gì không? Đối với Lâm Hiên, dù có nhiều vũ khí đến đâu cũng cần có đủ binh lính mới được. Tôn Tuyết Mông cười đáp, muội cũng không biết, Bát ca đừng quá lo lắng, thực ra, trong thời gian ngắn, Lâm gia sẽ không ra tay đâu, nhất là lần này huynh đã bắt giữ toàn bộ người của Lâm gia, cũng có tác dụng răn đe nhất định, hơn nữa, đứng trên lập trường của Lâm gia, bọn họ chỉ ham muốn mỏ đồng ở Nham Tử Sơn, vì vậy, bước tiếp theo, bọn họ chắc chắn sẽ tiếp tục phái người đến cầu hòa thương lượng. Lâm Hiên nhướng mày, đệ muội tại sao lại chắc chắn như vậy? Không phải muội chắc chắn, mà là phu quân chắc chắn, bởi vì những lời này đều là do chàng nói với muội. Theo lời chàng, Lâm gia căn bản không coi trọng Đào Nguyên Trấn, mục tiêu của bọn họ là Nham Tử Sơn, vì vậy, bước tiếp theo, bọn họ có thể sẽ phái người trà trộn vào Nham Tử Sơn. Lâm Hiên lúc này mới yên tâm, nếu là chuyện của Nham Tử Sơn, áp lực sẽ dồn lên Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực, vậy thì ta yên tâm rồi. Lâm Hiên thở phào. Lúc này, Tôn Hưng lên tiếng, chúng ta vẫn nên bàn về chuyện của Bách Thảo Đường đi. Lâm Hiên công tử thấy thế nào? Ta không có vấn đề gì, Tôn nhị gia muốn vị trí nào ở Đào Nguyên Trấn cứ việc nói. Tôn Hưng ánh mắt lóe lên tia sáng, ta muốn cửa hàng Bảo Chi Lâm ở đường Ninh Bắc. Lâm Hiên ngẩn người, cười khổ, Tôn nhị gia, Bảo Chi Lâm đó là địa bàn của Liễu gia, mảnh đất đó đã bán cho Liễu gia từ mấy chục năm trước rồi, ngay cả ta, trưởng làng Đào Nguyên Trấn này, cũng không có quyền can thiệp. Ta biết, cho nên mới đến nhờ Lâm Hiên công tử ra mặt. Lâm Hiên thầm mắng lão già này thật gian xảo, nhưng ngoài mặt vẫn cười tươi rói. Tôn nhị gia, theo ta được biết, quan hệ giữa ngài và Liễu Thanh Dương rất tốt, còn hơn cả ta. Nếu ngay cả ngài cũng không có cách, thì cho dù ta ra mặt, e là cũng khó mà giải quyết. Tôn Hưng cười xòa, đương nhiên ta sẽ không cố ý làm khó Lâm Hiên công tử, chỉ cần công tử viết một bức thư, ta cũng có cái để đi nói chuyện với lão già Liễu Thanh Dương kia. Lâm Hiên thở dài, Tôn nhị gia, tại sao ngài lại nhất định phải chọn mảnh đất đó? Đào Nguyên Trấn của ta tuy không bằng Ngư Thành, nhưng cũng có không ít chỗ tốt, chúng ta hoàn toàn không cần thiết phải gây chuyện với Liễu gia. Ngài quen biết Liễu Thanh Dương, hẳn là biết Liễu gia có địa vị khá đặc biệt ở Đại Đoan thần triều. Tôn Hưng cười khẩy, ta đương nhiên biết, nhưng lần này lão phu đến đây là làm theo ý của cháu rể ta, nếu không ta cũng lười nhúng tay vào chuyện này. Lâm Hiên lúc này mới bừng tỉnh đại ngộ, thập tứ đệ muốn động đến Liễu gia, hắn cũng không ngốc, vừa nghe nói là Lâm Vân đứng sau giật dây, liền lập tức hiểu ra, thập tứ đệ của hắn xem ra là muốn thu phục cả Liễu gia. Được rồi, nếu đã như vậy, Lâm Hiên chỉ đành đồng ý, đứng dậy đi đến bàn viết một bức thư, đại khái là bày tỏ thái độ, không có ý ép buộc, cũng không đắc tội với Liễu Thanh Dương. Tôn Hưng nhận lấy bức thư, xem xét một lượt, gật đầu, tốt, vậy đa tạ Lâm Hiên công tử. Nói xong, ông ta đứng dậy đi ra ngoài, còn Tôn Tuyết Mông vẫn chưa có ý định rời đi. Không còn Tôn Hưng, Lâm Hiên mới thở phào nhẹ nhõm, cười nói, Tứ phu nhân, cô có biết thập tứ đệ lên kinh muốn gặp ai không? Bát ca đừng khách sáo, cứ gọi muội là Tuyết Mông là được. Phu quân lên kinh chủ yếu là tìm kiếm thị trường tiêu thụ đồng. Nghe chàng nói, đồng ở Nham Tử Sơn đã tích trữ được kha khá, nếu không nhanh chóng chuyển đổi thành tiền để mở rộng thực lực, đến lúc Lâm gia thực sự ra tay thì sẽ không kịp nữa. Lâm Hiên sáng mắt lên, vậy thì tốt quá rồi. Thập tứ đệ quả nhiên là người làm việc lớn, có chàng đích thân đi, lần này chắc chắn thành công. Tôn Tuyết Mông chỉ nhắc đến Nham Tử Sơn, không hề đề cập đến Ngưu Bối Sơn. Đây cũng là ý của Lâm Vân, nàng đương nhiên sẽ không nói lung tung, nhưng để trấn an Lâm Hiên, nàng vẫn nói thêm, ngoài ra, phu quân cũng muốn bàn bạc với hộ bộ thị lang Thôi đại nhân về chuyện của Lâm gia, theo ý của chàng, là định liên kết với triều đình để đối phó với Lâm gia. Tuyệt vời, như vậy ta mới yên tâm. Lâm Hiên cuối cùng cũng nắm được tình hình, chỉ cần Lâm Vân có kế hoạch hành động, hắn ở đây phòng thủ cũng yên tâm hơn. Nếu không, một khi Lâm gia thực sự liều lĩnh ra tay với hắn, chỉ cần một cuộc tấn công chớp nhoáng, Đào Nguyên Trấn và Nham Tử Sơn sẽ bị đánh chiếm. Dù sao, phiên vương Lâm gia cũng nắm trong tay mười mấy vạn đại quân. Tuy đối phó với Đào Nguyên Trấn không cần phải huy động toàn bộ lực lượng, nhưng chỉ cần điều động một vạn người, cũng tuyệt đối không phải là điều bọn họ có thể chống đỡ. Ở một nơi khác, Lâm Vân cùng Diệp Vãn Thanh đã đến Kinh Thành. Tuy hắn đã nhiều lần giao dịch với Kinh Thành, nhưng đều là thông qua thuộc hạ. Đây là lần đầu tiên hắn đích thân đến. Nhìn những con phố rộng lớn, dòng người tấp nập qua lại, hắn cảm nhận rõ ràng sự phồn hoa của Kinh Thành, vượt xa cả Ngư Thành và Hạo Thành. Lúc này, Diệp Vãn Thanh cười nói, phu quân, chàng thấy thế nào, có cảm thấy mình như nhà quê lên tỉnh không? Lâm Vân sờ mũi, cũng có chút chạnh lòng, nhưng cũng nằm trong dự đoán của ta. Vậy bây giờ chúng ta đi đâu? Đến gặp Thôi đại nhân trước hay về nhà chàng trước? Diệp Vãn Thanh nóng lòng muốn về nhà, nhưng là một người vợ, nàng cũng phải cân nhắc cảm xúc của Lâm Vân. Dù sao, mục đích chính lần này là làm việc, về nhà thăm người thân chỉ là tiện đường.
Lâm Vân vừa định trả lời, thì nhìn thấy một nhóm người xuất hiện ở phía xa, người dẫn đầu chính là Kỳ Du, thống lĩnh thị vệ đại nội, hắn ôm đao trước ngực, mỉm cười nhìn Lâm Vân, từ sau lần giao dịch trước, hắn kiếm được bộ tiền, tự nhiên đối với Lâm Vân vô cùng cảm kích. Lâm Vân chỉ tay về phía trước, xem ra phải đi gặp Thôi Minh Sung trước rồi. Diệp Vãn Thanh nhìn theo hướng hắn chỉ, thấy là Kỳ Du, chỉ đành gật đầu. Lâm Vân mỉm cười, bước lên định hành lễ, tại hạ Lâm Vân, xin ra mắt, chưa kịp nói hết câu, Kỳ Du đã vội vàng đỡ lấy hắn, cười nói, Lâm công tử, chúng ta không phải người ngoài, không cần khách sáo như vậy. Lâm Vân đành thôi, cười nói, Kỳ thống lĩnh, tin tức của ngươi thật nhanh nhạy, lần này ta đến đây không hề báo trước, sao ngươi lại biết ta đến? Lâm công tử đừng hiểu lầm, thực ra, ban đầu ta cũng không biết chàng lên kinh, nhưng kinh thành là địa bàn của hoàng thượng, bất kỳ người lạ mặt nào vào kinh đều bị theo dõi, hơn nữa, Thôi đại nhân đã sớm dặn dò, nếu phát hiện Lâm công tử đến, nhất định phải nghênh đón ngay lập tức, vì vậy, vừa nhận được tin, ta liền lập tức từ trong cung chạy ra. Lâm Vân ra vẻ kinh ngạc, Thôi đại nhân thật quá khách sáo, tại hạ chỉ là một nông dân ở Ngưu Bối thôn, sao có thể nhận được sự đón tiếp long trọng như vậy? Kỳ Du trợn trắng mắt, nông dân, Lâm công tử thật biết nói đùa, nếu chàng là nông dân, vậy ta chẳng phải là đang nghênh đón một tên ăn mày sao? Lâm Vân chỉ biết cười khổ gật đầu, trong mắt Kỳ Du, Lâm Vân là kim chủ của bọn họ, hàng năm đều cung cấp một khoản tiền lớn, bọn họ tự nhiên phải tiếp đón chu đáo, phải biết rằng làm quan ở kinh thành cũng không dễ dàng gì. Tuy bề ngoài nhìn có vẻ oai phong lẫm liệt, nhưng mỗi dịp lễ Tết, cần phải chi tiêu không ít tiền bạc để lo lót quan hệ, nếu không có tiền mở đường, muốn làm việc gì cũng khó như lên trời. Đương nhiên, những chuyện này Lâm Vân, Kỳ Du và Diệp Vãn Thanh đều hiểu rõ, nhưng có những lời không thể nói thẳng ra. Kỳ Du ho khan một tiếng, Lâm công tử, mời, chàng khó khăn lắm mới lên kinh một lần này ta nhất định phải tiếp đãi chu đáo, để chàng cảm nhận được sự nhiệt tình của người kinh thành. Lâm Vân vội vàng xua tay, Kỳ thống lĩnh, lần này ta lên kinh chủ yếu là để làm việc, ngươi có thể sắp xếp cho ta gặp Thôi đại nhân được không? Được chứ, cho dù Lâm công tử không nói, ta cũng đã sắp xếp ổn thỏa rồi, gần đây, Thôi đại nhân luôn nhắc đến Lâm công tử, không ngờ chàng lại thực sự đến. Lâm Vân mỉm cười gật đầu. Sau đó, cả nhóm đi đến một tòa phủ đệ nằm không xa Tử Cấm Thành. Phủ đệ này vô cùng nguy nga tráng lệ, hai bên là khu vườn, đối diện là một hồ nước phong cảnh hữu tình, qua hàng rào bằng ngọc, có thể nhìn thấy những chiếc thuyền nhỏ lướt trên mặt nước xanh biếc, người ngồi trên thuyền đều là những người từ nơi khác đến kinh thành du ngoạn. Lâm Vân nhìn tấm biển vàng trên cổng chính phủ đệ, đề ba chữ Thượng thư phủ. Lâm Vân nhíu mày, Thượng thư phủ là nơi nào? Chẳng lẽ là phủ đệ của vị đại quan nào ở kinh thành sao? Lần này, chưa đợi Kỳ Du lên tiếng, Diệp Vãn Thanh đã giải thích, Thượng thư phủ là hành cung của hoàng thượng khi còn là thái tử. Phu quân, xem ra lần này Thôi đại nhân tiếp đón chàng cũng thật là chơi lớn. Kỳ Du mỉm cười, khuôn mặt Kỳ Du lộ rõ vẻ kiêu ngạo. Lâm Vân kinh ngạc, một hành cung của hoàng thượng, không được, tại hạ sao có thể dám ở hành cung của hoàng thượng chứ? Ấy, Lâm công tử đừng khách sáo, đây không chỉ là sự sắp xếp của Thôi đại nhân đâu, chẳng lẽ Lâm công tử còn chưa hiểu ý nghĩa của nó sao? Kỳ Du cười bí hiểm, cúi đầu. Lâm Vân nhìn chằm chằm hắn hồi lâu, hít sâu một hơi, chẳng lẽ đây là thánh chỉ của hoàng thượng? Ha ha, đi thôi, lần này ta cũng nhờ phúc của Lâm công tử. Nói rồi, Kỳ Du khoác vai Lâm Vân bước vào Vân phủ. Canh giữ trước cổng phủ đều là thị vệ đại nội, khoác áo giáp vàng, bên hông đeo đao, oai phong lẫm liệt, nhưng khi thấy Lâm Vân và Kỳ Du đến gần, họ lập tức dùng đao chặn lại, quát, đứng lại, đây là hành cung của hoàng thượng, người ngoài không được đến gần. Kỳ Du không chút do dự, lấy từ trong ngực ra một tấm kim bài, trên đó khắc hình một con rồng năm móng vô cùng sống động. Hai thị vệ đại nội thấy vậy, vội vàng quỳ xuống hành lễ. Kỳ Du nghiêm giọng nói, vị Lâm công tử này là người được hoàng thượng chỉ định, cần phải ở lại Vân phủ, không được cản trở, phải hầu hạ chu đáo, nếu dám trái lệnh, hậu quả các ngươi tự biết. Hai thị vệ đại nội quỳ trên mặt đất, nhìn nhau, chỉ đành gật đầu đồng ý. Kỳ Du lúc này mới mỉm cười, Lâm công tử, mời vào. Lúc này, Lâm Vân cũng không còn gì để nói, chỉ đành đi theo vào trong. Hắn lặng lẽ nhìn Diệp Vãn Thanh, cả hai đều cười khổ lắc đầu, không cần nói rõ, chỉ cần một ánh mắt, hai vợ chồng cũng hiểu được ý của đối phương. Lâm Vân thầm nghĩ, xem ra màn trình diễn của mình ở Ngưu Bối thôn hơi quá lố rồi, vậy mà lại kinh động đến hoàng thượng, nhưng điều này cũng chứng minh rằng Thôi Minh Sung đã nói giúp mình không ít lời tốt, hơn nữa, không cần hỏi cũng biết, hoàng thượng sắp xếp cho hắn ở Vân phủ, chắc chắn là muốn gặp mặt hắn. Nội dung cuộc nói chuyện, 89/10 là về chuyện phiên vương, dù sao, những suy nghĩ của hắn, Kỳ Du và Thôi Minh Sung đều đã biết từ lâu, thêm vào đó, kể từ khi lên ngôi, nỗi lo lớn nhất của hoàng thượng chính là 36 vị phiên vương này. Năm xưa, Thánh tổ hoàng đế khi đánh thiên hạ, nhờ vào 36 vị phiên vương này mới có thể giành được Giang Sơn đại đoan. Để an ủi thuộc hạ, ông đã lần lượt phong cho họ làm chư hầu, cùng cứ một phương. Ban đầu, ý định của Thánh tổ hoàng đế là để củng cố Giang Sơn, cho những phiên vương này trấn giữ biên cương,
nắm giữ quyền lực to lớn, cũng coi như là phần thưởng cho lòng trung thành của họ. Nhưng thời thế thay đổi, thiên hạ thái bình đã lâu, sự tồn tại của 36 vị phiên vương này đã trở thành mối nguy hại to lớn cho Đại Đoan thần triều. Nếu bọn họ nổi dậy, Giang Sơn nhà Lý sẽ lâm nguy. Vì vậy, việc xẻo thịt phiên vương là điều tất yếu. Bước vào nội viện, cảnh sắc càng thêm mê hoặc. Lâm Vân trước đây cũng từng dạo chơi trong phủ Nha Ngư Thành, nhưng so với Vân phủ này thì chẳng đáng là gì. Nhìn Lâm Vân vẻ mặt như chưa từng thấy cảnh đời, Kỳ Du trong lòng vô cùng đắc ý. Mấy lần tiếp xúc trước, hắn đều ở thế yếu, hoàn toàn bị Lâm Vân áp chế. Bởi vì năng lực của Lâm Vân quá mạnh, lại nắm trong tay nhiều thứ tốt. Đừng nói là hắn, một thống lĩnh thị vệ đại nội, ngay cả Thôi Minh Sung, hộ bộ thị lang, cũng không dám đắc tội Lâm Vân. Vì vậy, lần này khó khăn lắm mới có cơ hội khoe khoang trước mặt Lâm Vân. Kỳ Du tự nhiên sẽ không bỏ lỡ. Thế nào, Lâm công tử, Ngự Hoa viên này không tệ chứ? Lâm Vân cảm thán. Không chỉ là không tệ, quả xứng là hành cung của Hoàng thượng. Tại hạ được đặt chân đến đây đã là một ân huệ lớn lao rồi. Thấy Lâm Vân tỏ vẻ ngoan ngoãn, Kỳ Du rất hài lòng. Thực ra, lần này hắn tiếp đón Lâm Vân cũng là theo lệnh đến để thăm dò. Dù sao, Hoàng thượng là bậc tối cao, phải đảm bảo an toàn tuyệt đối. Nếu Lâm Vân có bất kỳ biểu hiện nào trái ý, lịch trình tiếp theo sẽ bị thay đổi. Thậm chí Lâm Vân có thể sống sót rời khỏi kinh thành hay không cũng là một vấn đề. Chẳng mấy chốc, mọi người đến một đại điện, bên trong bày biện vài bộ bàn ghế. Kỳ Du đưa tay ra hiệu, Lâm công tử, mời ngồi. Lâm Vân lúc này mới ngồi xuống, tỏ vẻ vô cùng khiêm tốn, hoàn toàn không còn vẻ uy nghiêm như khi ở Ngư Thành và Hạo Thành. Kỳ Du hỏi, Lâm công tử, lần này chàng đột ngột lên kinh, có việc gì vậy? Lâm Vân hơi dừng lại, liếc nhìn những thị vệ xung quanh. Kỳ Du lập tức hiểu ý, các ngươi lui ra hết đi. Đám thị vệ lúc này mới xoay người rời đi, đồng thời đóng cửa điện lại. Lâm Vân lúc này mới lên tiếng, lần này tại hạ đến đây là muốn tìm Thôi đại nhân làm một vụ giao dịch. Ồ, giao dịch gì? Lớn đến mức nào? Kỳ Du lập tức hứng thú. Thực ra, không cần hỏi hắn cũng đoán được, với sự hiểu biết của hắn về Lâm Vân, vụ giao dịch này chắc chắn lại là một con số khổng lồ, nếu không hắn cũng không cần đích thân lặn lội lên kinh. Lâm Vân hơi nghiêng người về phía trước, dùng ngón tay chấm nước trà, viết lên mặt bàn một chữ khoáng. Kỳ Du trong lòng chấn động, lập tức cười ha hả, Lâm công tử quả nhiên là người làm ăn lớn, chuyên làm những vụ giao dịch đánh cược cả mạng sống. Vừa nói ra, sắc mặt Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh đều thay đổi. Thấy lời nói của mình hơi quá, khiến Lâm Vân hiểu lầm, Kỳ Du vội vàng giải thích, Lâm công tử đừng hiểu lầm, ta không có ý gì khác. Vụ giao dịch này quả thực là một vụ giao dịch lớn, nhưng nó liên quan đến rất nhiều người và việc, ta không thể tự ý quyết định. Lâm công tử đường xa đến đây chắc cũng mệt rồi, cứ nghỉ ngơi trước đã, để ta bẩm báo lại với Thôi đại nhân, xem ngài ấy quyết định thế nào. Lâm Vân chắp tay cười nói, không thành vấn đề, vậy làm phiền rồi. Hắn đã sớm biết nói chuyện với Kỳ Du cũng vô ích, nhưng nếu hắn không nói rõ mục đích, Kỳ Du cũng sẽ không giúp đỡ. Tên Kỳ Du này rõ ràng là một chướng ngại vật, dù hắn làm ăn lớn đến đâu, hắn ta cũng dám kiếm trác. Điều này khiến Lâm Vân không khỏi cảm thán, quan lại ở kinh thành quả nhiên đều là một ruột. Lúc này, Diệp Vãn Thanh lên tiếng, Kỳ thống lĩnh, nhà mẹ đẻ của thiếp cũng ở kinh thành, thiếp và phu quân có thể về nhà thăm được không? Kỳ Du đương nhiên biết gia thế của Diệp Vãn Thanh, mỉm cười gật đầu, đương nhiên là được, nhị phu nhân từ khi rời kinh đến nay cũng đã gần 2 năm rồi, đúng là nên về nhà thăm non. Vậy đa tạ Kỳ thống lĩnh. Diệp Vãn Thanh không quan tâm, dù có Kỳ Du hay không, nàng cũng sẽ về nhà. Kỳ Du có chút lúng túng, nhị phu nhân khi gặp Diệp ngự sử đại nhân, xin hãy nói giúp ta vài lời tốt đẹp. Diệp Vãn Thanh đáp, đương nhiên rồi, ngài và phu quân thiếp cũng coi như người quen, chắc chắn sẽ không để phụ thân làm khó ngài. Vậy thì làm phiền rồi. Sau đó, Kỳ Du đứng dậy rời đi, không còn người ngoài, hai vợ chồng mới thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, Lâm Vân cười khổ, không ngờ, gia thế nhà nàng cũng không nhỏ. Một quan tam phẩm như Kỳ thống lĩnh mà cũng phải nhờ nhạc phụ ta nói giúp vài lời. Diệp Vãn Thanh trợn trắng mắt, bĩu môi, còn không phải nhờ phụ thân ta là ngự sử sao? Những kẻ có tật giật mình đều sợ ngự sử. Nhà ta 3 đời đều làm chức này, cho dù bọn họ muốn trả thù, hoàng thượng cũng sẽ không đồng ý. Lâm Vân lúc này mới hiểu ra, lại hỏi, Vãn Thanh, nếu nhà nàng có thế lực như vậy, tại sao năm xưa lại phải hy sinh nàng? Diệp Vãn Thanh thở dài, phu quân, chàng bây giờ vẫn chưa cảm nhận được sự khó khăn của những kẻ đảng này phái nọ ở kinh thành này. Thực ra, năm đó nếu phụ thân ta lên tiếng, quả thực có thể bảo vệ ta, nhưng một khi phụ thân ta nhượng bộ, danh tiếng thanh liêm 3 đời của Diệp gia sẽ mất hết, đến lúc đó, chắc chắn sẽ bị lôi kéo vào một phe phái nào đó. Chàng có biết, kết bè kết phái là điều cấm kỵ trong mắt hoàng thượng, phụ thân ta sao có thể làm chuyện như vậy? Hơn nữa, ta làm việc ta chịu, đã vì ta mà động chạm đến lợi ích của các phiên vương, thì cứ để ta tự gánh chịu. Nhìn người vợ chính trực trước mặt, Lâm Vân không khỏi nảy sinh lòng kính trọng đối với nàng và Diệp gia. Một gia tộc chính trực, không sợ cường quyền như vậy thật quá hiếm hoi, nhất là ở chốn quan trường đầy cám dỗ này, muốn giữ mình trong sạch càng khó khăn hơn.
Có thể nói, làm quan tham thì dễ, chỉ cần một ý nghĩ, nhưng Thanh Liêm lại vô cùng khó khăn, bởi vì mỗi ngày đều phải chịu đựng đủ loại cám dỗ. Lâm Vân đứng dậy, được rồi, nghe nàng nói vậy, ta cũng có chút tò mò về nhạc phụ đại nhân rồi, đi thôi, chúng ta đến Diệp phủ xem sao. À đúng rồi, có cần mua quà gì không? Diệp Vãn Thanh lắc đầu, nếu chàng tặng quà cho phụ thân ta, cẩn thận bị ông ấy tống vào nha môn, bộ đó với ông ấy không có tác dụng đâu. Lâm Vân ngượng ngùng, bỗng nhiên có chút căng thẳng, hắn từ trước đến nay tuy làm ăn phát đạt, nhưng đều là những thủ đoạn không thể đưa ra ánh sáng. Nếu bị phát hiện, dù không xảy ra chuyện gì cũng sẽ gây ra không ít phiền phức, e rằng người khó xử nhất chính là Diệp Vãn Thanh. Diệp Vãn Thanh nói tiếp, phụ thân ta thích ăn thịt dê nướng và rượu trắng, chúng ta đến cửa hàng Việt Thịnh Trai mua một ít là được rồi. Lâm Vân cười khổ gật đầu, hắn không ngờ nhạc phụ đại nhân lại dễ dỗ dành như vậy, ở kinh thành này, quả thực là một dòng nước trong. Nếu hắn mang thịt dê nướng và rượu trắng đi tặng Thôi Minh Sung, chắc chắn sẽ bị đuổi ra ngoài. Sau đó, hai vợ chồng rời khỏi Vân phủ, đi thẳng đến Việt Thịnh Trai. Trong hoàng cung, tại hộ bộ, Thôi Minh Sung đang ngồi giữa phòng, xử lý tấu chương, hai bên là các quan viên khác của hộ bộ, ai nấy đều nghiêm túc làm việc, dù sao cũng là làm việc dưới mắt hoàng thượng, không ai dám lơ là, đều mang vẻ mặt nghiêm nghị. Kỳ Du đứng ở cửa nhưng không vào trong. Thôi Minh Sung đang cúi đầu xem tấu chương, chợt cảm thấy có người đứng ở cửa, bèn ngẩng đầu lên nhìn, thấy Kỳ Du nháy mắt với mình, hắn lập tức hiểu ý, lên tiếng, "Các vị, hôm nay phải xử lý hết số tấu chương này, lát nữa ta sẽ trình lên thượng thư đại nhân, không được sai sót." "Vâng." Mọi người đồng thanh đáp. Tuy nhiên, mọi người đều nhìn thấy Kỳ Du, biết hắn là người của Thôi Minh Sung nên cũng không lấy làm lạ. Thôi Minh Sung lúc này mới thong thả bước ra ngoài. Hắn mặc quan phục, đầu đội mũ cánh chuồn, dáng vẻ đường hoàng, đạo mạo. Vừa bước qua cửa, hắn vẫy tay với Kỳ Du, hai người đi vào khu vườn bên cạnh hộ bộ. "Thế nào, đón được Lâm Vân rồi chứ?" "Vâng, thuộc hạ đã an bài Lâm Vân ở Vân phủ." "Hắn có nói lần này lên kinh làm gì không?" Kỳ Du vội vàng gật đầu. "Hắn nói muốn bàn bạc với đại nhân về việc mua bán khoáng sản." Thôi Minh Sung sáng mắt lên, bẻ một cành đào bên cạnh, cười nói, "Tên tiểu tử này thật to gan." Kỳ Du gật đầu, "Đúng vậy, nhưng theo báo cáo của thám tử, ngoài mỏ sắt ở Ngưu Bối Sơn, Lâm Vân còn nắm trong tay mỏ đồng ở Nham Tử Sơn, Đào Nguyên Trấn, đặc biệt là Nham Tử Sơn đã bị Lâm gia phát hiện, có lẽ hắn đã bắt đầu giao tranh với Lâm gia rồi, có khí phách, tên tiểu tử này làm việc lão luyện, tĩnh táo lại biết mượn sức, xem ra lần này hắn lên kinh là muốn lôi kéo triều đình." Thôi Minh Sung là nhân vật tầm cỡ nào, chút tâm tư của Lâm Vân hắn đã sớm nhìn thấu. Kỳ Du dè dặt hỏi, "Vậy ý của đại nhân là?" "Không sao cả, ta đã bí mật bàn bạc với hoàng thượng rồi, ngài ấy cũng muốn mượn tay hắn để dạy dỗ Lâm gia một bài học, nếu thành công, có thể áp dụng phương pháp này với những phiên vương khác. Ngươi đi theo dõi Lâm Vân, giám sát nhất cử nhất động của hắn ở kinh thành, gặp gỡ những ai, rồi báo cáo lại cho ta." Kỳ Du tò mò, "Đại nhân, ý ngài là Lâm Vân sẽ lén lút liên lạc với các thế lực khác ở kinh thành sao?" "Không biết, chỉ là đề phòng trường hợp xấu nhất, tên tiểu tử này tham vọng không nhỏ, nếu không theo dõi kỹ, chúng ta có thể bị hắn lật thuyền." Tuy hiện tại Thôi Minh Sung là người được hoàng thượng sủng ái, nhưng hắn cũng che giấu không ít bí mật mà hoàng thượng không hề hay biết. Một khi có thế lực thứ ba can thiệp, rất có thể sẽ bị bại lộ. Nếu để hoàng thượng biết được, đây chính là tội lừa dối quân vương, cho dù là Thôi Minh Sung cũng không gánh nổi. Dù sao, gần vua như gần cọp, dù được sủng ái đến đâu, một khi làm tổn hại đến lợi ích của hoàng gia, đều là trọng tội. "Thuộc hạ hiểu rồi." Kỳ Du xoay người rời đi. Thôi Minh Sung lại nói, "Ngươi chuyển lời cho Lâm Vân, nói rằng tối mai ta sẽ đích thân đến Vân phủ, bảo hắn chờ đó." Hắn vẫn quyết định gặp Lâm Vân trước, để thăm dò thái độ của hắn. Kỳ Du gật đầu đáp, "Vâng, thưa đại nhân." Lần này Lâm Vân đến kinh thành cùng với nhị phu nhân Diệp Vãn Thanh, vừa rồi nghe ý của bọn họ, hình như là muốn đi thăm Diệp Như Huỳnh. Thôi Minh Sung cười nói, "Không sao cả, lão già Diệp Như Huỳnh đó là một kẻ cổ hủ, lại có thân phận đặc biệt, sẽ không bị Lâm Vân mua chuộc đâu. Hơn nữa, nếu Lâm Vân không muốn chớt, chắc cũng không dám tiếp xúc với người nhà họ Diệp." Bên này, Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh rời khỏi Vân phủ, đi thẳng đến Việt Thịnh Trai. Nơi này là cửa hàng duy nhất bán thịt dê bò ở kinh thành, cũng coi như là một đặc sản của kinh thành. Không ngờ, Diệp Vãn Thanh lại quen biết những người bán thịt ở đây, vừa thấy nàng đến, mọi người đều nhiệt tình chào hỏi, thậm chí có người còn hỏi nàng sao lại quay về kinh thành. Diệp Vãn Thanh cũng không giải thích nhiều, chỉ nói qua loa vài câu. Cuối cùng, Diệp Vãn Thanh đưa cho Lâm Vân một túi lớn thịt dê nướng. "Này, cầm lấy, thịt dê nướng của Việt Thịnh Trai là nhất tuyệt, dùng mỡ dê chiên thịt dê, giữ nguyên hương vị, nếu ăn kèm với rượu trắng thì càng ngon tuyệt." Nhìn nàng vẻ mặt say mê, Lâm Vân cười nói, "Thức ăn nhiều dầu mỡ, nhiều calo như vậy, ăn nhiều không tốt cho sức khỏe đâu." Diệp Vãn Thanh nhíu mày, "Cái gì mà nhiều dầu mỡ, nhiều calo?" Lâm Vân cười xòa, biết nàng không hiểu, bèn giải thích, "Tức là dầu mỡ quá nhiều, ăn nhiều không tốt cho cơ thể. Hơn nữa, vừa rồi ta thấy,
dầu trong chảo đều là dầu chiên đi chiên lại, không biết đã dùng bao nhiêu lần rồi. Diệp Vãn Thanh trợn trắng mắt, chàng lắm chuyện thật, đây là đặc sản của kinh thành đấy, chàng không hiểu thì đừng nói lung tung, nhất là lát nữa trước mặt phụ thân ta. Lâm Vân chợt nhớ ra điều gì, hỏi, đúng rồi, lát nữa nàng định giới thiệu ta với người nhà thế nào, nếu ta giấu nhẹm thành tích của mình trong năm qua, thì chẳng khác nào kẻ vô dụng, ít nhất là trong mắt người nhà họ Diệp, chắc chắn ta không xứng với nàng. Diệp Vãn Thanh phì cười, phu quân yên tâm, nhà ta không phải loại gia tộc hám giàu sang, cũng sẽ không coi thường chàng. Chàng cứ nói chàng làm ruộng ở Ngưu Bối thôn, có ngàn mẫu ruộng tốt là được rồi. Phụ thân ta biết được chắc chắn sẽ rất vui. Lâm Vân hoàn toàn cạn lời, ấn tượng của hắn về Diệp gia hoàn toàn khác với những gia tộc thế lực khác, ví dụ như Tôn gia, nếu không phải vì thân phận đặc biệt và thủ đoạn của hắn, Tôn gia tuyệt đối sẽ không đồng ý gả Tôn Tuyết Mông cho hắn. Đây chính là sự khác biệt. Lâm Vân thầm cảm thán. Vừa nói chuyện, hai người đến một cửa hàng rượu nhỏ, trên cửa treo một lá cờ tam giác, đề 3 chữ rượu trắng. Cửa hàng nhỏ đến mức nhìn một cái là thấy hết bên trong, nhưng trước cửa hàng lại có một hàng dài người xếp hàng mua rượu. Lâm Vân nhón chân nhìn, cảm thán, nhiều người thế, rượu trắng này ngon đến vậy sao? Đương nhiên rồi, người già ở kinh thành hầu như đều uống rượu của cửa hàng này, nhưng mỗi ngày họ chỉ bán 10 vò. Xem vị trí xếp hàng của chúng ta, chắc là vẫn mua được. Diệp Vãn Thanh khẽ nhíu mày, nàng khó khăn lắm mới về kinh thăm phụ thân, nếu không mua được rượu ngon thì luôn cảm thấy thiếu cái gì đó. Nhưng Lâm Vân cũng nhận ra, những người xếp hàng mua rượu ở đây đều là dân thường nghèo khó, những gia đình giàu có đều tự ủ rượu để uống. Lâm Vân thở dài, Vãn Thanh, nàng ở đây chờ, ta đi một lát sẽ quay lại. Ấy, phu quân, chàng định đi đâu? Lâm Vân chỉ vẫy tay với nàng, không nói gì. Chẳng mấy chốc, hắn đến một tiệm cầm đồ gần đó, đổi 50 lượng bạc thành một đống tiền đồng. Dưới ánh mắt tò mò của những người làm trong tiệm, Lâm Vân ôm đống tiền đồng quay lại. Diệp Vãn Thanh nhìn đống tiền đồng, ngạc nhiên, phu quân, chàng làm gì vậy, sao lại đổi nhiều tiền đồng thế? Lâm Vân cười đáp, chẳng phải nàng sợ không xếp hàng mua được rượu sao, cứ chờ xem. Nói rồi, Lâm Vân lớn tiếng hô, nhặt tiền này. Khi những người đang xếp hàng quay lại nhìn, Lâm Vân đã ném đống tiền đồng trong tay lên trời. Những người xếp hàng mua rượu như phát điên, chen lấn xô đẩy nhau tranh giành nhặt tiền. Ngay cả những người buôn bán xung quanh cũng tham gia vào. 50 lượng bạc tiền đồng, đủ để bọn họ cúi xuống nhặt một lúc lâu rồi. Diệp Vãn Thanh mặt mày tối sầm, phu quân, chàng thật là hoang phí, 50 lượng bạc cứ thế mà mất rồi. Lâm Vân kéo nàng nhanh chóng đến đầu hàng, cười nói, nương tử ngốc, nàng có biết thời gian của phu quân nàng quý giá thế nào không? Sao có thể lãng phí ở chỗ này? Hơn nữa, nàng phải biết, trên thế giới này, chuyện gì có thể dùng tiền giải quyết thì đều không phải là vấn đề, không cần phải tiếc, vì trong khoảng thời gian này, phu quân nàng có thể kiếm được nhiều tiền hơn. Nghe Lâm Vân nói những lời ngụy biện, Diệp Vãn Thanh chỉ biết im lặng, nhưng trong lòng nàng lại rất vui, vì Lâm Vân sẵn sàng chi tiền cho nàng, không hề keo kiệt như những người đàn ông khác. Những người xung quanh nhìn hai người với ánh mắt kính nể, nhìn trang phục bình thường, không ngờ lại giàu có như vậy, ngoài lần hoàng thượng giải tiền cách đây vài năm, chưa có ai làm như vậy. Nhưng Lâm Vân không muốn bị người ta xem như khỉ trong sở thú, mua rượu xong liền cùng Diệp Vãn Thanh rời đi. Việc Lâm Vân giải tiền cũng bị một số người để ý, từ đó biết được thân phận và lai lịch của hắn. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh đi qua hết con hẻm này đến con hẻm khác, cuối cùng cũng đến một khoảng đất trống. Diệp phủ đã ở ngay trước mắt. Lâm Vân cười khổ, Vãn Thanh, cửa nhà nàng sao lại nằm trong hẻm thế này? Đừng nhắc nữa, phụ thân ta thích thế đấy. Ngôi nhà này là do tổ tiên nhà họ Diệp để lại. Lát nữa chàng đừng nói những lời phụ thân ta không thích nghe, cẩn thận bị ông ấy đuổi ra ngoài đấy. Sau đó, Diệp Vãn Thanh bước lên bậc thềm, gõ nhẹ vào vòng cửa hình con sư tử. Một lúc lâu sau, cánh cửa mới từ từ mở ra. Một người đàn ông mặt trắng, béo tròn, ăn mặc như một đầu bếp, đặc biệt là chiếc tạp dề trắng dính đầy dầu mỡ, trông rất luộm thuộm. Nhưng khi nhìn thấy Diệp Vãn Thanh, người đàn ông này rõ ràng sững người lại, sau đó vui mừng kêu lên, ái chà chà, nhị tiểu thư, cô đã về rồi, thật tốt quá. Nói rồi, người đàn ông mặt trắng vui mừng quay đầu hô to, lão gia, phu nhân, nhị tiểu thư đã về. Tiếng hô này khiến cả Diệp phủ chấn động, những người làm công, người hầu đều chạy ra xem. Diệp Vãn Thanh nói, A Bưu, ngươi la hét cái gì, phụ mẫu ta đâu, đại tỷ ta đâu, đều ở đây cả. Nhị tiểu thư, một năm qua cô sống ở ngoài có tốt không? Năm ngoái, ta nghe lão già nói cô, hắn ta định nói Diệp Vãn Thanh phạm tội mưu phản, đáng lẽ phải bị xử tử, nhưng không ngờ nàng vẫn còn sống, hơn nữa nhìn trạng thái có vẻ sống rất tốt. Lúc này, từ trong phủ vang lên tiếng bước chân dồn dập, một ông lão gầy gò xuất hiện, nhưng tinh thần mạnh mẽ, tay mân mê hai quả cầu sắt, mặc bộ đồ ở nhà. Bên cạnh ông là một phu nhân ăn mặc sang trọng, tuy có tóc bạc nhưng được trải chuốt gọn gàng, chính là cha mẹ của Diệp Vãn Thanh. Hai người nhìn thấy con gái thứ hai trở về đều vô cùng vui mừng, nước mắt lưng tròng. Phụ thân, mẫu thân, con gái bất hiếu, khiến hai người lo lắng rồi, xin nhận của con một lại.
Nói rồi, Diệp Vãn Thanh vừa khóc vừa quỳ xuống dập đầu trước cha mẹ. Diệp Như Huỳnh và vợ vội vàng đỡ nàng dậy. Nhị nha đầu, con muốn chớt mẹ rồi. Năm đó tại sao con lại làm chuyện ăn cơm nhà vác tù và hàng tổng đó? Diệp Như Huỳnh quát, bà già này nói gì vậy? Vãn Thanh không làm gì sai cả. Con bé năm đó chỉ là công cụ bị hy sinh thôi. Nhưng nếu không có Vãn Thanh, chủ tử cũng sẽ không quyết tâm xẻo thịt phiên vương. Nhìn cha mẹ tranh luận vì chuyện của mình, Diệp Vãn Thanh dùng tay áo lau nước mắt. Phụ thân, mẫu thân, con được gặp lại hai người thật sự rất vui. Diệp Như Huỳnh hỏi, đúng rồi, chẳng phải con bị triều đình giao cho Lâm gia xử lý sao? Sao lại còn sống mà trở về được? Nhắc đến chuyện chính, Diệp Vãn Thanh mới nhớ đến Lâm Vân, quay đầu nhìn ra cửa. Lâm Vân đang ngồi xổm ở góc cửa, tay ôm túi lớn thịt dê nướng và rượu trắng, trông đúng là một gã nhà quê. Diệp Vãn Thanh suýt nữa thì bật cười, nàng không ngờ phu quân mình lại diễn đạt giỏi đến vậy, bình thường chàng đâu có bộ dạng này. Phu quân, mau vào đây ra mắt phụ mẫu ta. Lâm Vân lúc này mới đứng dậy đi vào, quỳ xuống đất. Lâm Vân, người làng Ngưu Bối, xin ra mắt nhạc phụ, nhạc mẫu. Nhìn Lâm Vân cố tình giả ngốc, Diệp Vãn Thanh trong lòng buồn cười, nhưng vẫn phải cố gắng nhịn. Diệp Như Huỳnh và vợ nhìn nhau, đều ngạc nhiên. Mau mời ngồi. Lão phu nhân là người đầu tiên đỡ Lâm Vân dậy. Diệp Như Huỳnh lúc này mới hỏi, Vãn Thanh, con đã được minh oan rồi sao? Diệp Vãn Thanh gật đầu, kể lại những gì mình đã trải qua ở Lâm gia, đặc biệt nhấn mạnh việc Lâm Vân đã cứu nàng khỏi tay Lâm gia như thế nào, và kể về cuộc sống vợ chồng son hòa thuận, yêu thương nhau trong suốt 1 năm qua. Diệp Như Huỳnh lúc này mới hiểu ra, ánh mắt nhìn Lâm Vân cũng dần thay đổi từ kinh ngạc sang chấp nhận, thậm chí còn có chút tán thưởng. Ông ta cả đời ghét nhất là quan tham và gian thương. Trong mắt Diệp Như Huỳnh, hai loại người này chính là nguyên nhân khiến Đại Đoan thần triều suy vong. Nhưng Lâm Vân lại tỏ ra rất chất phác, tuy chưa tiếp xúc nhiều, nhưng ấn tượng đầu tiên rất quan trọng. Mà Lâm Vân đương nhiên hiểu rõ những điều này, nhất là sau khi được Diệp Vãn Thanh nhắc nhở, hắn chắc chắn sẽ không phạm sai lầm, khiến nhạc phụ đại nhân không vui. Lâm Vân phải không? Lâm Vân vội vàng khom người. Vâng, nếu nhạc phụ không chê, cứ gọi con là Tiểu Vân, Tiểu Lâm gì cũng được. Nhìn phu quân mình khúm núm như chuột gặp mèo, Diệp Vãn Thanh tâm trạng rất tốt, vì nàng đã về nhà, nhận được sự chúc phúc của cả gia đình. Lúc này, Diệp Như Huỳnh nói, con từng là người của phiên vương Lâm gia, bị đày đến Ngưu Bối thôn, lại cứu con gái ta, chắc hẳn đã phải trả giá không nhỏ. Lâm Vân cười ngượng, không biết nên trả lời thế nào. Cuối cùng, Diệp Vãn Thanh chủ động nói, Lâm gia bắt chàng phải trả thay con 2 vạn lượng bạc. Diệp Như Huỳnh hừ lạnh một tiếng, Lâm gia thật to gan, giữa ban ngày ban mặt mà dám làm chuyện ác như vậy, ta nhất định phải tâu lên hoàng thượng. Đẩy nhanh bước chân xẻo thịt phiên vương. Lão phu nhân vội vàng kéo ông ta lại, ra hiệu đừng nói lung tung. Trong mắt bà, dù sao Lâm Vân cũng là người Lâm gia, nói những lời này trước mặt hắn, chắc chắn sẽ đắc tội. Bà già này kéo ta làm gì, không phải con gái chúng ta bị Lâm gia bắt nạt sao? Lâm Vân cũng nói đỡ, nhạc mẫu đừng bận tâm đến con và Lâm gia đã cắt đứt quan hệ từ lâu rồi. Diệp Như Huỳnh gật đầu, Lâm Vân, con theo ta. Nói rồi, ông ta xoay người định đi. Diệp Vãn Thanh biết phụ thân mình muốn nói gì, vội vàng kéo ông ta lại, chu môi nói, phụ thân, chàng lần đầu tiên đến nhà ta, người muốn làm gì? Diệp Như Huỳnh cười khổ, con gái ngốc, con đã lấy chồng rồi, ta còn có thể giết chàng sao? Nhưng dù sao con cũng là con gái Diệp gia, ta phải nói chuyện với chàng. Lúc này, Lâm Vân cũng nói, Vãn Thanh, nàng đừng cản nữa. Nói rồi, hắn giơ túi thịt dê nướng và rượu trắng lên. Việt Thịnh trai, trước đây con nghe Vãn Thanh nói người thích ăn thịt dê nướng và rượu trắng, nên đặc biệt mua biếu người. Ha ha, Diệp Như Huỳnh cười lớn, ta đã ngửi thấy mùi thơm từ lâu rồi. Bình thường ta không động đến rượu thịt không rõ nguồn gốc, nhưng vì con là chồng của Vãn Thanh, thì lại khác. Đến thư phòng của ta, chúng ta vừa ăn vừa nói chuyện. Người ta nói, bàn rượu là nơi dễ dàng vun đắp tình cảm nhất, quả không sai. Ngay cả một vị quan thanh liêm như Diệp Như Huỳnh cũng không ngoại lệ. Ai cũng có ham muốn, chỉ là ham muốn của người này là làm hại người khác để trục lợi, còn người kia chỉ muốn thỏa mãn cơn thèm ăn. Lâm Vân hiểu rõ, nhạc phụ đại nhân của hắn chính là loại người thứ hai, là ngự sử của triều đình, quan nhất phẩm, vậy mà lại sống giản dị như vậy, thật khiến Lâm Vân mở rộng tầm mắt. Quan nhất phẩm, nắm giữ quyền lực to lớn, tuyệt đối là đại quan trong triều, thậm chí còn hơn cả Thôi Minh Sung, hộ bộ thị lang. Diệp phủ đáng lẽ phải tấp nập người ra vào, nhưng trong cả triều đình lại không có vị quan nào đến đây tặng quà. Từ đó có thể thấy mọi người không ưa gì Diệp Như Huỳnh, đồng thời cũng rất sợ ông ta. Sau đó, Lâm Vân nhìn Diệp Vãn Thanh với ánh mắt trấn an, rồi đi theo Diệp Như Huỳnh vào thư phòng. Hai người ngồi xuống, Lâm Vân liền mở túi thịt dê nướng ra, mùi thơm ngào ngạt của thịt dê nướng xộc vào mũi. Lâm Vân thầm nuốt nước miếng. Thực ra, hắn không thích những món ăn nhiều dầu mỡ như vậy, ăn nhiều không tốt cho sức khỏe. Nhưng những món ăn giàu calo này quả thực rất hấp dẫn. Diệp Như Huỳnh cũng nhìn chằm chằm vào thịt dê nướng, vậy mà lại chủ động cầm vò rượu trắng lên rót cho Lâm Vân. Lâm Vân vội vàng giật lấy vò rượu, nhạc phụ đại nhân, sao có thể để người rót rượu cho Vãn Bối được, để con làm.
Nói rồi, Lâm Vân đứng dậy, cung kính rót cho ông ta một bát rượu đầy. Nhìn bọt rượu nổi lên trong bát, Diệp Như Huỳnh thở dài, dường như đang nghĩ đến điều gì đó. Lúc này, Lâm Vân cũng rót rượu cho mình, nâng bát lên. Nhạc phụ đại nhân, bát rượu này con kính người. Cảm ơn người đã sinh ra một người con gái tốt như vậy. Với sự thông minh của mình, Lâm Vân tự nhiên biết nhạc phụ đại nhân gọi hắn vào đây riêng để nói gì, không gì khác ngoài việc thăm dò tình cảm của hắn dành cho con gái mình. Đây cũng là điều mà cha mẹ quan tâm nhất. Vì vậy, Lâm Vân chủ động khơi mào chủ đề này, uống cạn bát rượu, cảm giác cay nồng sộc lên, khiến Lâm Vân hơi đỏ mặt. Rượu trắng này quả thực rất ngon, nhưng cũng rất mạnh. Diệp Như Huỳnh sáng mắt lên, không ngờ chàng rể này lại khéo ăn nói đến vậy, ít nhất là từ lúc gặp mặt đến giờ, nhất cử nhất động của Lâm Vân đều khiến ông ta hài lòng. Đối với Diệp Như Huỳnh, điều ông ta không coi trọng nhất chính là thân phận, tuy môn đăng hộ đối rất quan trọng, nhưng cũng không phải là điều bắt buộc, chỉ cần con gái mình vui vẻ, hạnh phúc là được, ông ta làm cha sẽ luôn chúc phúc. Diệp Như Huỳnh bưng bát rượu lên, nhìn chằm chằm Lâm Vân, nói, chàng trai trẻ, ban đầu khi nghe nói con là người Lâm gia, phản ứng đầu tiên của ta là phản cảm. Lý do tại sao thì chắc Vãn Thanh cũng đã nói với con rồi, ta có một tật xấu, chính là không ưa gì những tên quan tham ô lại. Vì vậy, ta làm quan trong triều đã đắc tội với không ít người, nhưng ta ghét nhất là những tên phiên vương gây họa cho dân chúng. Lâm Vân cũng gật đầu, ngươi cứ yên tâm, con tuy là người Lâm gia, nhưng cũng chỉ là tử sĩ, trong lòng cũng rất căm hận Lâm gia. Hơn nữa, con cũng rất khâm phục những vị quan thanh liêm, cương trực như người. Ha ha, đây là lời thật lòng của con sao? Con chưa từng nghĩ đến việc lợi dụng địa vị của ta trong triều để mưu cầu lợi ích cho mình sao? Diệp Như Huỳnh là nhân vật tầm cỡ nào, là quan nhất phẩm, nắm giữ quyền lực to lớn, không nói là hô phong hoán vũ trong triều, nhưng cũng là một nhân vật lớn. Trong triều, chỉ có ông ta gây khó dễ cho các quan khác, chứ chưa có ai dám chọc giận ông ta. Tuy là ngự sử, nhưng lai lịch cũng rất lớn, thêm vào đó, có thể sống sót trong chốn quan trường đầy sóng gió này, cũng tuyệt đối không phải người tầm thường. Vì vậy, câu nói tưởng chừng như đùa này, nghe vào tai Lâm Vân lại là một sự thăm dò. Lâm Vân hơi sững người, rồi cười nói, ngươi đã nghĩ nhiều rồi, con chỉ là một dân thường ở Ngưu Bối thôn, Phong Dương quận, chưa từng nghĩ đến việc lợi dụng thân phận của người để mưu cầu điều gì, thậm chí, con cũng chưa từng nghĩ đến việc lên kinh. Lần này đến đây hoàn toàn là vì Vãn Thanh nhớ nhà, hơn nữa bây giờ chưa đến mùa vụ bận rộn. Diệp Như Huỳnh nheo mắt, nhìn chằm chằm Lâm Vân hồi lâu. Lâm Vân biết ông ta đang đánh giá mình, đang suy nghĩ xem những lời mình nói có phải là sự thật hay không. Trong lòng hắn cũng có chút căng thẳng, những lão già trong triều này, không ai là kẻ dễ đối phó, nhất là vị ngự sử trước mặt này, tuy ông ta không quản lý dân thường như hắn, nhưng vẫn tạo cho Lâm Vân áp lực không nhỏ. Sau khoảng mười mấy nhịp thở, Diệp Như Huỳnh cười nói, tốt, xem ra lần này Vãn Thanh đã tìm được một người chồng tốt. Lâm Vân lúc này mới thở phào nhẹ nhõm, thầm than thở bữa rượu này thật ngột ngạt, dù là tiếp xúc với Thôi Minh Sung hay Kỳ Du, tuy ban đầu đều không tin tưởng lẫn nhau, nhưng mọi người đều làm việc theo quy tắc ngầm, vì lợi ích của mình mà kết giao với nhau, tự nhiên không có vấn đề gì. Nhưng Lâm Vân biết rõ, lão già trước mặt này là một kẻ khó chơi, thực sự muốn tìm ra khuyết điểm của hắn. Loại người này rất nguy hiểm, nếu để lộ sơ hở, hậu quả khó lường. Lúc này, Diệp Như Huỳnh vừa đặt bát rượu xuống, Lâm Vân đã chủ động rót đầy rượu cho ông ta. Nhạc phụ đại nhân, con không phải cố ý làm khó người, nhưng có vài chuyện con vẫn phải nói rõ. Tuy con là chồng của nhị tiểu thư, nhưng cũng coi như là người nhà họ Diệp. Vì vậy, con có vài yêu cầu dành cho con. Đầu tiên, tuyệt đối không được cấu kết với quan tham ô lại. Ta biết con làm ruộng ở Ngưu Bối thôn, lại có ngàn mẫu ruộng tốt, cũng coi như là một tiểu phú ông. Nhưng nếu con làm chuyện gì sai trái, một khi ta biết được, đừng trách ta đại nghĩa diệt thân, không nể nang gì đâu. Những lời này, mấy năm trước ta cũng đã nói với chồng của con gái lớn rồi. Lâm Vân gật đầu, tuy không tán thành cách nghĩ của lão già này, nhưng sự kiên trì đối với công việc và nguyên tắc của ông ta vẫn khiến hắn nể phục. Chồng của con gái lớn à? Con biết, Vãn Thanh đã kể với con rồi, nghe nói anh ta là tam đẳng thị vệ của binh bộ. Con biết là tốt, trước đây, hắn ta cũng từng cầu xin ta, muốn ta giúp hắn thăng quan tiến chức. Ban đầu ta định gây áp lực với binh bộ, bãi chức hắn ta, nhưng cuối cùng vẫn mềm lòng, dù sao hắn ta cũng chỉ mới có ý nghĩ đó, chưa làm gì cả. Hơn nữa, nếu ta thực sự làm vậy, chẳng phải là khiến con gái lớn của ta phải chịu khổ sao? Lâm Vân thầm nghĩ, lão già này cũng biết điều đó sao? Đương nhiên, Lâm Vân không dám nói ra, chỉ liên tục gật đầu. Được rồi, những chuyện nên nói, không nên nói đều đã nói rõ rồi, đừng nhắc lại nữa, kể ta nghe về chuyện con trồng trọt ở Ngưu Bối thôn đi. Nói rồi, lão già tự gắp một miếng thịt dê nướng bỏ vào miệng, vẻ mặt vô cùng hưởng thụ. Lâm Vân nhìn thấy vậy, nói, thực ra cũng không có gì để nói. Ban đầu, mảnh đất mà Lâm gia chia cho con không thích hợp để canh tác, con đã phải tốn rất nhiều công sức để cải tạo đất, cuối cùng mới có thể trồng trọt được. Diệp Như Huỳnh sáng mắt lên, thật sao, con còn biết cả về nông nghiệp nữa à? Lâm Vân khiêm tốn đáp, chỉ là biết chút ít thôi,
khiến nhạc phụ chê cười rồi. Đây không phải là chuyện tầm thường đâu. Con có muốn chia sẻ cách cải tạo đất của mình không? Đây là công đức vô lượng, có thể giúp hàng triệu người dân Đại Đoan thoát khỏi nạn đói. Khóe miệng Lâm Vân giật giật, lão già này nói chuyện thật khoa trương, nói cho cùng vẫn là muốn hắn cống hiến không công, nhưng dựa vào cái gì chứ? Lâm Vân vội vàng nói, con cũng chỉ là tình cờ mới cải tạo được đất, không hiểu biết nhiều về nông nghiệp, mong nhạc phụ đừng làm khó con. Diệp Như Huỳnh gật đầu, nhưng ông ta cũng không phải kẻ ngốc, tự nhiên nghe ra chàng rể này không muốn làm việc tốt mà không được lợi lộc gì, ông ta cũng không thể ép buộc, đành thôi. Đúng rồi, một năm con thu hoạch được bao nhiêu bạc? Lâm Vân thầm mắng trong lòng, lão già này hoàn toàn coi hắn như phạm nhân mà thẩm vấn, mỗi câu hỏi đều rất nhạy cảm, lại giống như đang thăm dò hắn, không trách vừa rồi Diệp Vãn Thanh hết lần này đến lần khác ngăn cản. Lâm Vân đã nhìn ra, lão già này không phải cứng đầu, mà là EQ thấp, hắn thật sự không hiểu, một người EQ thấp như vậy làm sao có thể leo lên được chức quan nhất phẩm. Lâm Vân đáp, cũng không nhiều. Không nhiều là bao nhiêu? Sao, con còn giấu ta nữa à? Hay là trong này có gì mờ ám? Quả nhiên, Diệp Như Huỳnh lập tức thay đổi thái độ, trở nên nghiêm nghị, là quan lại trong triều. Ông ta tự nhiên hiểu rõ tầm quan trọng của lương thực đối với một quốc gia, và những mánh khóe trong đó cũng không ít. Chàng rể này bề ngoài tỏ ra khiêm tốn, nhưng thực chất những câu hỏi của ông ta, hắn đều trả lời qua loa. Lâm Vân ho khan một tiếng, năm ngoái tổng cộng thu hoạch được 300.000 cân, nhưng vì Hạo Thành gặp thiên tai, nên con đã bán số lương thực này cho triều đình để cứu trợ, được 7 vạn lượng bạc. Đương nhiên, số bạc này không phải chỉ mình con được hưởng, hơn 500 người ở Ngưu Bối thôn cũng cần phải ăn uống, nên trong tay con cũng không còn lại bao nhiêu. Đây là lần đầu tiên Lâm Vân phải giải thích cẩn thận như vậy với người khác, sợ bị hiểu lầm. Diệp Như Huỳnh sáng mắt lên, thì ra số lương thực mà Hoàng thượng thu mua ở Phong Dương quận gần đây là của con à. Ngay sau đó, ông ta lại nghĩ đến điều gì đó, đầy ẩn ý hỏi, vậy ra, quan hệ giữa con và hộ bộ thị lang Thôi Minh Sung cũng rất thân thiết. Lâm Vân thầm kêu không ổn, lão già này rõ ràng là người trong cuộc, chỉ là biết quá ít mà thôi. Lâm Vân cười gượng hai tiếng, nhạc phụ đừng hiểu lầm, Thôi đại nhân là không sai, lại là vị quan phụ trách giải quyết thiên tai ở Hạo Thành lần trước, con và ngài ấy chỉ là gặp mặt vài lần, không có quan hệ gì sâu sắc. Diệp Như Huỳnh mỉm cười gật đầu, không nói gì thêm, trực tiếp cầm một miếng thịt dê nướng lên ăn. Thịt dê nướng của Việt Thịnh trai vẫn ngon như vậy. Chàng trai trẻ, là Vãn Thanh bảo con mua phải không? Lâm Vân không hiểu tại sao lão già này lại đột ngột chuyển chủ đề, nếu ông ta tiếp tục truy hỏi, ngược lại còn khiến hắn yên tâm hơn, nhưng làm như vậy, trong lòng Lâm Vân lại bắt đầu bất an. Vâng, con cũng là lần đầu tiên lên kinh, không biết sở thích của nhạc phụ. Diệp Như Huỳnh gật đầu, tự mình ăn uống, lại uống một ngụm rượu. Lâm Vân nhìn thấy vậy, cũng không biết nên nói gì. Sau đó, hai người chỉ nói chuyện phiếm về cuộc sống thường ngày ở kinh thành, không đề cập đến chuyện khác nữa. Tuy Lâm Vân thở phào nhẹ nhõm, nhưng không hiểu sao trong lòng vẫn có chút bất an. Đêm khuya, khi Lâm Vân từ thư phòng đi ra, Diệp Vãn Thanh liền chạy đến, "Phu quân, phụ thân ta không làm khó chàng chứ?" Lâm Vân cười khổ lắc đầu, nói sao nhỉ, ông ấy không làm khó ta, nhưng quả thực khiến ta hơi khó chịu, nhưng phụ thân nàng say rồi, hiện đang nằm ngủ trên bàn. Diệp Vãn Thanh nhìn vào thư phòng, quả nhiên thấy phụ thân mình đang ngủ say. "Phu quân, thiếp đã hứa với mẫu thân tối nay sẽ ở lại nhà, chàng định ở lại qua đêm hay là về Vân phủ nghỉ ngơi?" Lâm Vân xua tay, "Thôi, cả nhà các nàng gần 2 năm không gặp, chắc chắn có rất nhiều chuyện muốn nói. Hơn nữa, chúng ta ở kinh thành cũng không được mấy ngày, nàng cứ ở nhà trò chuyện với phụ mẫu đi, ta về trước, nếu ta cũng không về, Kỳ Du chắc chắn sẽ lại suy đoán lung tung." "Vậy được rồi, phu quân, cảm ơn chàng." Lâm Vân toàn thân nồng nặc mùi rượu, xoa đầu nàng một cái, rồi xoay người rời đi. Nhưng không lâu sau khi Lâm Vân đi, Diệp Như Huỳnh đang nằm ngủ trên bàn bỗng nhiên tỉnh dậy, đâu còn vẻ say xỉn vừa rồi, tuy toàn thân vẫn nồng nặc mùi rượu, nhưng ông ta rất tỉnh táo. Nhìn con gái đang đắp chăn cho mình, ông ta nói, "Vãn Thanh, con đợi một chút." Diệp Vãn Thanh giật mình, quay đầu lại thấy phụ thân đã tỉnh, liền hỏi, "Phụ thân, chẳng phải người say rồi sao?" "Say? Từ khi nào mà ta lại bị một thằng nhóc choai choai chuốc say chứ?" Diệp Vãn Thanh thầm nghĩ, lão già này thật gian xảo, cố tình giả vờ say, chắc chắn là có chuyện muốn nói với nàng. "Phụ thân, có phải người đã nói gì không nên nói không? Thôi được rồi, bây giờ ta hơi đau đầu, con đi pha ấm trà cho ta có chuyện muốn nói với con." Diệp Vãn Thanh dậm chân, đành phải đi pha trà. Khi nàng quay lại thư phòng, Diệp Như Huỳnh đã cho người dọn dẹp thức ăn thừa trên bàn, còn ông ta đang đứng luyện thư pháp. Diệp Vãn Thanh đặt ấm trà nóng lên bàn, dịu dàng nói, "Phụ thân, người muốn nói gì thì cứ nói đi." Ngồi xuống, Diệp Như Huỳnh vừa nói vừa tiếp tục viết, trông ông ta viết rất thành thạo. Nhìn thấy cha viết chữ liên, Diệp Vãn Thanh cũng không nói gì thêm. Hai cha con nàng trước đây cũng không nói chuyện nhiều với nhau, tuy trước đây nàng làm việc ở bệnh viện, cũng coi như là nhân tài trong triều, nhưng vẫn khác với chức ngự sử của cha. Ngự sử đa phần là do những người cứng đầu, cố chấp đảm nhiệm,
Còn quan lại trong triều thì đủ loại, là hoàng thượng, dưới trướng vừa có quan tham ô lại, cũng phải có ngự sử, chỉ có cân bằng mới là thượng sách. Điều này Diệp Vãn Thanh rất rõ, nhưng người như cha nàng lại rất hiếm thấy, nổi tiếng là người khó gần trong triều. Tự nhiên, lý do mà năm xưa nàng bị các phiên vương lên án, cũng có một phần nguyên nhân là muốn nhân cơ hội này lôi kéo Diệp Như Huỳnh. Còn các quan văn võ trong triều thì chỉ mong ông ta gặp chuyện, như vậy bọn họ mới có thể sống yên ổn hơn. Nhưng Diệp Vãn Thanh hiểu rõ cha mình nhất, biết rõ những điều đó là không thể. Cha nàng hiểu rõ suy nghĩ của hoàng thượng, cũng biết lợi ích của việc cắt giảm quyền lực của phiên vương. Vì vậy, vì lợi ích lâu dài của đất nước, ông ta đã hy sinh con gái mình. Nhưng ai ngờ vận may thay đổi, sự xuất hiện của Lâm Vân không chỉ giúp Diệp Vãn Thanh thoát khỏi nguy hiểm, mà còn trở lại trung tâm quyền lực. Diệp Như Huỳnh trầm giọng hỏi, con có biết ta đang viết chữ gì không? Diệp Vãn Thanh trợn trắng mắt, đương nhiên là biết, chẳng phải là chữ liên sao? Vậy ta hỏi con, trong số lương thực mà Lâm Vân bán cho triều đình ở Ngưu Bối thôn, có hành vi tham ô nào không? Hoặc có quan hệ gì với Thôi Minh Sung không? Phụ thân, con khuyên người đừng quản nhiều như vậy. Con là con gái người, còn Lâm Vân là con rể người. Ta biết, cho nên ta mới phải hỏi rõ ràng, tránh sau này bị người ta nói ra nói vào. Phụ thân yên tâm, chúng con tuyệt đối sẽ không liên lụy đến người. Bốp, Diệp Như Huỳnh tức giận đập mạnh cây bút lông sói xuống bàn, quát, vô lễ. Vãn Thanh, con là con gái ta, là người nhà họ Diệp, nhà ta 3 đời thanh liêm, tuyệt đối không thể làm bất cứ chuyện gì bất lợi cho triều đình. Nếu con nói như vậy, đừng trách ta 6 thân bất nhận, trực tiếp ra lệnh điều tra Lâm Vân. Diệp Vãn Thanh đứng phắt dậy, trừng mắt nhìn phụ thân, con thừa nhận Lâm Vân có qua lại với Thôi Minh Sung, nhưng nói gì thì nói, những việc Lâm Vân làm đều là vì sự an nguy của triều đình. Nếu người không biết rõ ngọn ngành, thì đừng tự chuốc lấy phiền phức. Diệp Như Huỳnh nhíu mày, ý con là sao? Diệp Vãn Thanh lạnh lùng nói, đã nói đến đây, con cũng không ngại nói thẳng. Lâm Vân vẫn luôn hợp tác với Thôi đại nhân, lên kế hoạch xẻo thịt phiên vương. Chuyện này đã được hoàng thượng ngầm đồng ý, cho dù phụ thân có điều tra cũng sẽ không có kết quả, ngược lại còn rước họa vào thân. Diệp Như Huỳnh kinh ngạc, xẻo thịt phiên vương, thằng nhóc đó có bản lĩnh gì mà lại tham gia vào chuyện xẻo thịt phiên vương? Thôi Minh Sung vẫn luôn ngầm phá hoại kỷ cương phép nước, kết bè kết phái, hắn ta có thể làm được chuyện tốt gì? Phụ thân, Thôi đại nhân đúng là không phải người tốt, nhưng có một điều người nên biết, hắn ta được hoàng thượng sủng ái, điều này đã nói lên rất nhiều vấn đề. Hắn ta là trung thần lớn nhất của đại đoan, nhưng nhiệm vụ của người chỉ là vạch trần quan tham ô lại. Người là bề tôi của hoàng thượng, nhưng thực chất những chuyện liên quan đến an nguy đất nước, người không hề biết rõ, chắc chắn hoàng thượng cũng không nói với người, nếu không người cũng sẽ không nói những lời như vậy. Nhìn con gái nói năng sắc bén, ánh mắt kiên định, Diệp Như Huỳnh sững sờ, nhất thời không biết nên phản bác thế nào. Con chắc chắn Lâm Vân cấu kết với Thôi Minh Sung là vì xẻo thịt phiên vương, chứ không phải có mưu đồ khác sao? Có mưu đồ khác hay không con không dám chắc, nhưng con chỉ biết một điều, Lâm Vân tuyệt đối không phải như người nghĩ. Hơn 1 năm qua, chàng đã dẫn dắt Ngưu Bối thôn từ nghèo khó đi lên giàu có như thế nào, người căn bản không biết. Nếu một người vừa tốt vừa xấu, vậy phụ thân định nghĩa thế nào? Thế giới này không có chuyện vừa đen vừa trắng, chỉ có đen hoặc trắng. Con khuyên người đừng càng lún, càng sâu. Diệp Như Huỳnh cũng nhìn ra, trong chuyện này chắc chắn có vấn đề, hơn nữa vấn đề không hề nhỏ. Nhưng ông ta không thể không quan tâm đến cảm xúc của con gái. Con gái thứ hai của ông ta đã phải chịu quá nhiều bất công, khó khăn lắm mới thoát khỏi nguy hiểm. Ông ta làm cha, chắc chắn không thể làm gì bất lợi cho con gái mình. Phụ thân, con gái đã trưởng thành rồi, cũng có khả năng tự phán đoán, phân biệt được đúng sai. Ngược lại, suy nghĩ của phụ thân rất nguy hiểm. Thế giới này rất phức tạp, đen và trắng tuy đối lập nhau, nhưng gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Nếu thế giới này không có bóng tối, thì làm sao chứng minh được sự tồn tại của ánh sáng? Diệp Như Huỳnh nghẹn lời trước những lời nói của con gái. Diệp Vãn Thanh xoay người rời đi. Cuối cùng, con gái muốn nói thêm một câu. Phụ thân là trung thần, điều này không cần bàn cãi, nhưng có rất nhiều cách để thể hiện lòng trung thành với triều đình. Phụ thân không thể yêu cầu tất cả mọi người đều sống theo cách của người, cũng mong người hiểu cho con gái. Nói xong, Diệp Vãn Thanh đẩy cửa bước ra ngoài. Nhìn bóng lưng con gái khuất dần, Diệp Như Huỳnh ngồi phịch xuống ghế, tâm trạng phức tạp. Những lời nói của Diệp Vãn Thanh có thể nói là đang chất vấn những nguyên tắc và giới hạn mà ông ta đã giữ vững trong suốt mấy chục năm làm quan, khiến ông ta nhất thời khó mà chấp nhận được. Diệp Vãn Thanh rời khỏi thư phòng, vừa lúc gặp mẫu thân bưng đĩa hoa quả đến. Nương, sao người lại đến đây? Diệp Vãn Thanh điều chỉnh lại tâm trạng, cố gắng nở nụ cười. Hôm nay nàng về nhà, vốn định đoàn tụ với cha mẹ, giới thiệu Lâm Vân với gia đình, nhận được sự chúc phúc của mọi người, nhưng cuối cùng lại bị phụ thân phá hỏng tất cả. Nàng hiểu, Lâm Vân chọn quay về Vân Phủ chắc chắn là vì bị phụ thân làm cho tức giận, nhưng lại không thể trút giận lên ông ta. Nghĩ đến đây, Diệp Vãn Thanh lại thấy thương Lâm Vân. Lão phu nhân cười nói, con gái ngốc, lần trước chia tay đến giờ cũng gần 2 năm rồi, cha con và ta đều nhớ con đến mất ngủ. Đi thôi, chúng ta đến chỗ cha con, ngồi xuống nói chuyện. Lão phu nhân cũng chỉ có ý tốt,
Dù sao đối với người ở độ tuổi này, chỉ cần con cái bình an, gia đình hạnh phúc là điều tốt đẹp nhất. Diệp Vãn Thanh rút tay ra khỏi tay mẫu thân, nương, Lâm Vân đã về Vân Phủ nghỉ ngơi rồi, con cũng không ở lại nữa, hôm khác chúng con nhất định sẽ về thăm người và phụ thân. Lão phu nhân nhíu mày, lão già đó lại nói gì đắc tội với con rồi phải không? Diệp Vãn Thanh mím môi, không có, phụ thân không nói gì cả, người đừng suy nghĩ lung tung. Nói rồi, Diệp Vãn Thanh rời đi, lão phu nhân tức giận, đi thẳng đến thư phòng, đẩy cửa bước vào, lão già chớt tiệt, con gái chúng ta khó khăn lắm mới về nhà một chuyến, sao ông lại làm cho không khí mất vui vậy? Tuy Diệp Như Huỳnh tính tình nóng nảy, cổ quái, nhưng đối mặt với vợ, ông ta chưa bao giờ nói nặng lời, chỉ biết gãi đầu, lúng túng nói, đâu có, ta vừa rồi nói chuyện với Lâm Vân rất vui vẻ mà. Xì, chắc chắn là ông lại tái phát bệnh cũ rồi, thấy ai cũng nghi ngờ, sao ông không nghi ngờ ta, bắt ta lại thẩm vấn luôn đi. Diệp Như Huỳnh bất lực, bà già này, bà đừng xen vào nữa, để ta yên tĩnh một lát được không? Những lời nói vừa rồi của con gái thứ hai đã khiến ông ta suy nghĩ rất nhiều, rơi vào trạng thái tự nghi ngờ, vì vậy, ông ta muốn bình tĩnh lại một chút. Bên kia, Lâm Vân trở về Vân Phủ, được người hầu dẫn đến một phòng nghỉ, dù sao Vân Phủ cũng là hành cung của Hoàng thượng, cho dù để Lâm Vân ở lại, cũng không thể để hắn ở tẩm cung của Hoàng thượng được. Lâm Vân cũng hiểu điều này, không có yêu cầu gì về chỗ ở, tiễn người hầu nhiệt tình ra ngoài, hắn liền nằm xuống chiếc giường rộng lớn, trong đầu vẫn đang suy nghĩ về cuộc trò chuyện vừa rồi với Diệp Như Huỳnh. Hắn cảm thấy, nếu tiếp tục giao tiếp với ông ta theo kiểu này, hắn phải cẩn thận hơn. Lão già này không chơi trò âm mưu, nói năng thẳng thắn, tuy rất chân thật, nhưng nếu để ông ta biết được những bí mật của mình, chắc chắn sẽ hỏng việc. Cho dù là bán lương thực hay bán khoáng sản trong tương lai, đều là những việc bị Đại Đoan cấm. Một khi bị ông ta vạch trần, hậu quả khó lường, không chỉ hắn gặp rắc rối, mà ngay cả Thôi Minh Sung cũng sẽ bị liên lụy. Đến lúc đó, hắn sẽ gánh chịu hậu quả, ngược lại còn làm lợi cho Lâm gia. Trước khi đến đây, hắn còn tưởng rằng chỉ cần dùng tình cảm và lý lẽ là có thể thuyết phục được nhạc phụ đại nhân, nhưng không ngờ lão già này lại cứng đầu như vậy, hoàn toàn là kiểu con dám làm, ta dám xử. Đúng lúc này, bên ngoài vang lên tiếng bước chân, Lâm Vân dù sao cũng đang ở kinh thành, lại là dưới chân thiên tử, nên rất cảnh giác, bật dậy, hạ giọng hỏi, ai đó, giờ này còn có người dám xông vào đây, chắc chắn không phải người thường. Lúc này, cửa phòng bị đẩy ra, Diệp Vãn Thanh bước vào. Lâm Vân thở phào nhẹ nhõm, Vãn Thanh, sao nàng lại quay lại, không phải ở nhà với cha mẹ sao? Diệp Vãn Thanh không nói gì, lao vào vòng tay ấm áp của Lâm Vân, phu quân, hôm nay đã làm chàng khó xử rồi. Lâm Vân lập tức hiểu ra, chắc chắn là sau khi hắn đi, cô vợ ngốc này đã cãi nhau với phụ thân. Lâm Vân cười khổ, nói gì vậy, ta có gì mà khó xử chứ? Đừng giả vờ nữa, ta đã nghe phụ thân nói hết rồi, hơn nữa, ta rất hiểu lão già đó, chàng đừng chấp ông ấy. Lâm Vân nắm lấy vai nàng, nghiêm túc nói, phụ thân nàng là một vị quan tốt, là trụ cột của Đại Đoan, điều này không cần bàn cãi, nhưng những việc phu quân làm, quả thực là không thể đưa ra ánh sáng. Người thực sự khó xử không phải là ta, mà là con bé nhà ngươi. Nghe Lâm Vân nói vậy, Diệp Vãn Thanh bật khóc nức nở, phu quân, đều tại thiếp, thiếp không nên đi theo chàng, càng không nên về nhà thăm họ. Đừng nói vậy, ai cũng có tình cảm, họ là cha mẹ nàng, tự nhiên cũng là cha mẹ của Lâm Vân ta, cho dù nhạc phụ không tin ta, nhưng chỉ cần chúng ta không làm gì sai, ông ấy sớm muộn gì cũng sẽ chấp nhận ta. Diệp Vãn Thanh khóc như mưa, gật đầu lia lịa, chủ động hôn Lâm Vân, hai người quấn quýt lấy nhau, cuối cùng ngã xuống giường, mây mưa một trận. Đến tận nửa đêm, hai vợ chồng mới ôm nhau nằm trên giường. Lâm Vân ôm lấy thân hình mềm mại của nàng, hôn lên trán nàng, nương tử ngốc, sau này không được cãi nhau với phụ thân nàng nữa. Nhưng ông ấy trách oan chàng, thiếp không vui, chàng là phu quân của thiếp, ông ấy dựa vào đâu mà không biết rõ ngọn ngành lại trách oan chàng. Lâm Vân thở dài, đứng trên lập trường của phụ thân nàng, cách làm của ông ấy không sai, nàng phải biết, từ xưa đến nay, ngư sử đều như vậy, sự tồn tại của họ chính là để đảm bảo triều đình có những người thanh liêm, nếu không có họ, nàng có biết triều đình sẽ ra sao không? Hoàng thượng hiểu rõ điều này hơn chúng ta, chỉ cần không làm quá đáng, ngư sử đa phần chỉ có tác dụng cảnh cáo, đợi đến khi chúng ta tiêu diệt được phiên vương Lâm gia, phụ thân nàng sẽ hiểu thôi. Diệp Vãn Thanh gật đầu, nhìn Lâm Vân bằng ánh mắt trìu mến, phu quân, chàng thật tốt, Diệp Vãn Thanh ta có thể gặp được chàng, thật sự là phúc phận tu mấy kiếp. Lâm Vân cười xấu xa, chưa chắc đâu, nàng cũng biết phu quân nàng thích làm những chuyện mạo hiểm, biết đâu có lúc không kiểm soát được, lại trở thành đồng bọn của đám quan tham ô lại thì sao? Không đâu, thiếp tin tưởng chàng. Diệp Vãn Thanh dụi đầu vào ngực hắn, vẻ mặt hạnh phúc. Lâm Vân ôm nàng, nhìn lên trần nhà, ánh mắt có chút mơ hồ, hắn muốn trở nên mạnh mẽ hơn, chắc chắn phải giao thiệp với đủ loại quan lại trong triều Đại Đoan, hắn có thể giữ vững bản tâm của mình không? Hay nói cách khác, hắn đã cấu kết với đám quan tham ô lại rồi, không nói đâu xa, hắn và Thôi Minh Sung, Kỳ Du mới quen biết chưa đầy 1 năm,
Hai tên này đã lấy của hắn gần 10 vạn lượng bạc, tuy so với những kẻ thực sự xấu xa thì còn kém xa, nhưng theo thời gian, việc kinh doanh của hắn sẽ ngày càng lớn, hắn không thể đảm bảo mọi thứ đều diễn ra theo kế hoạch của mình. Thôi Minh Sung và Kỳ Du đều không phải kẻ ngốc, sớm muộn gì cũng sẽ lôi kéo hắn xuống nước. Nghĩ đến đây, Lâm Vân không khỏi thở dài, xem ra hắn cũng phải chuẩn bị tâm lý, đề phòng bọn họ. Lúc này, Lâm Vân cúi đầu nhìn người trong ngực, Vãn Thanh. Diệp Vãn Thanh cũng chưa ngủ, chỉ lười biếng dựa vào lòng phu quân, trong đầu cũng đang suy nghĩ miên man. Lâm Vân nói, chuyện nàng muốn ta gặp tỷ phu nàng thấy còn có thể thực hiện được không? Nhắc đến chuyện này, Diệp Vãn Thanh bỗng nhiên mở mắt, đương nhiên là được, nhưng chúng ta chỉ có thể gặp riêng, tuyệt đối không được để phụ thân ta biết, nếu không lại rắc rối, nhất là tỷ phu. Trong mắt phụ thân ta, hắn ta vẫn là người có tiền án. Lâm Vân hỏi, tiền án? Chuyện gì vậy? Diệp Vãn Thanh liền kể lại đầu đuôi câu chuyện. Lâm Vân ngạc nhiên, tỷ phu nàng vậy mà lại đi cầu xin phụ thân nàng, đây chẳng phải là chuyện nực cười nhất thiên hạ sao? Đúng vậy, chỉ vì chuyện này mà đại tỷ ta đã mắng hắn ta một trận, chàng không thấy hôm nay tỷ ta không về sao? Chắc chắn là đang giận phụ thân. Được rồi, vậy ngày mai Kỳ Du chắc chắn sẽ sắp xếp cho ta gặp Thôi Minh Sung, thậm chí có thể cho ta diện kiến hoàng thượng. Vì vậy, nàng sắp xếp thời gian, chúng ta gặp riêng tỷ tỷ và tỷ phu nàng một chút. Được, chuyện này cứ giao cho thiếp. Diệp Vãn Thanh lập tức đồng ý. Bọn họ sắp làm việc lớn, tự nhiên cần rất nhiều tiền, là nhị phu nhân của Lâm Vân. Vào lúc này, nàng nhất định phải gánh vác trách nhiệm của mình. Lâm Vân vuốt ve làn da mịn màng của nàng, lại nói, Vãn Thanh, ta có một ý tưởng, muốn nghe ý kiến của nàng. Diệp Vãn Thanh linh cảm có chuyện gì đó, bật dậy, cũng không quan tâm đến việc làn da đang tiếp xúc với không khí. Phu quân, chàng muốn nói gì? Nếu, ta nói là nếu, ngày mai ta được gặp hoàng thượng, ta muốn giúp nàng xin hoàng thượng khôi phục chức vụ cho nàng. Không cần, thiếp không cần. Diệp Vãn Thanh không chút do dự từ chối. Lâm Vân cười khổ, tại sao? Chẳng lẽ nàng cam tâm bị oan uổng sao? Đương nhiên là không cam tâm, nhưng chuyện đó đã qua hơn 1 năm rồi, thiếp cũng đã buông bỏ. Hơn nữa, thiếp đã có phu quân rồi, không cần phải quay lại quốc sự viện hầu hạ đám lão già đó nữa. Thiếp thấy hy vọng ở bên phu quân còn lớn hơn. Lâm Vân gật đầu, vậy được rồi, coi như ta nhiều chuyện. Thực ra, trong lòng Diệp Vãn Thanh chắc chắn muốn khôi phục chức vụ. Đối với một người phụ nữ coi trọng sự nghiệp như nàng, đây tuyệt đối là cơ hội ngàn năm có một. Nhưng nếu nàng được khôi phục chức vụ, chắc chắn phải ở lại kinh thành làm quan, sẽ phải xa Lâm Vân. Đây là điều nàng tuyệt đối không thể chấp nhận. Nàng biết rõ, tình cảm được vun đắp từ sự gần gũi, sống bên nhau hàng ngày. Một khi xa cách, dù tình cảm sâu đậm đến đâu cũng sẽ phai nhạt. Diệp Vãn Thanh tự nhiên biết phân biệt nặng nhẹ. Sáng sớm hôm sau, Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh đều dậy sớm. Dù sao bọn họ cũng đang ở Vân Phủ, không phải ở nhà mình, không thể ngủ nướng được. Nếu Kỳ Du và Thôi Minh Sung đến mà bọn họ vẫn chưa dậy, thì thật mất mặt. Những quy tắc cơ bản trên quan trường, Lâm Vân vẫn hiểu. Sau khi hai vợ chồng sửa soạn xong, người hầu đã chuẩn bị sẵn bữa sáng. Hai người lần đầu tiên được thưởng thức bữa ăn của hoàng gia. Nguyên liệu tuy rất bình thường, nhưng cách chế biến và trình bày lại vô cùng tinh tế. Hai vợ chồng ngồi ăn, bên cạnh còn có hai thị nữ hầu hạ, khiến Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh đều cảm thấy không thoải mái. Cảm giác ăn một miếng lại có người lau miệng thật sự rất khó chịu. Đúng lúc này, bên ngoài vang lên tiếng bước chân. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh đồng thời nhìn về phía cửa. Kỳ Du bước vào, cười nói, Lâm công tử, nhị phu nhân, xem ra tối qua hai người nghỉ ngơi rất tốt. Lâm Vân đáp, cũng tạm được, chỉ là ta và Vãn Thanh quen sống ở nông thôn, bị người ta hầu hạ như vậy có chút không quen. Chẳng lẽ Kỳ thống lĩnh không yên tâm, cố tình để người ở lại giám sát vợ chồng ta sao? Ha ha, Kỳ Du cười lớn, Lâm công tử nói đùa rồi. Đây là Vân Phủ, vốn dĩ đã có thị vệ và cung nữ túc trực, bất kể ai đến ở, họ cũng chỉ làm theo quy định. Nếu Lâm công tử không thích, ta sẽ bảo họ đừng làm phiền hai người nữa. Lâm Vân xua tay, không sao, ta chỉ nói đùa thôi. Sao vậy, Kỳ thống lĩnh hôm nay đến đây là có tin tức gì sao? Lâm Vân nhìn thấy Kỳ Du mặc trang phục thống lĩnh thị vệ đại nội, chắc hẳn là vừa mới tan triều. Đúng vậy, ta vừa tan triều xong đã đến gặp Thôi đại nhân, lát nữa ngài ấy sẽ đến đây. Lâm công tử hôm nay nếu không có việc gì quan trọng thì đừng rời khỏi Vân Phủ, tránh phiền phức. Lâm Vân nhớn mày, nghe ra hàm ý trong lời nói của hắn. Kỳ thống lĩnh nói vậy khiến tại hạ có chút lo lắng. Không có gì, ai ở kinh thành mà không biết Diệp Như Huỳnh. Diệp ngự sử là trung thần của triều đình, có vài chuyện chúng ta không tiện để Diệp ngự sử biết. Lâm công tử hiểu ý ta chứ? Lâm Vân gật đầu, còn Diệp Vãn Thanh thì sắc mặt hơi khó coi. Xem ra nhà họ Diệp ít nhiều cũng ảnh hưởng đến mối quan hệ giữa Lâm Vân và Thôi Minh Sung. Dù sao, ai cũng không muốn rước họa vào thân. Diệp Vãn Thanh vội vàng nói, Kỳ thống lĩnh yên tâm, thiếp và phu quân hôm qua về nhà chỉ nói chuyện gia đình, không nhắc đến chuyện khác. Nhị phu nhân không cần giải thích, thực ra cũng không có gì to tát, chỉ là lần hợp tác này của chúng ta liên quan đến an nguy đất nước, lại có hoàng thượng ngầm đồng ý, trước khi có kết quả cuối cùng vẫn phải giữ bí mật, vì vậy ta mới nói những lời này.
không có ý nghi ngờ gì hai người. Những lời này của Kỳ Du rất hợp lý, hoàn toàn gạt bỏ trách nhiệm của mình và Thôi Minh Sung, lại còn lôi hoàng thượng ra. Diệp Vãn Thanh cũng chỉ đành gật đầu. Được rồi, nên nói đều đã nói rồi, vậy ta không làm phiền hai người nữa, ta xin phép cáo lui. Kỳ Du xoay người rời đi. Hắn sáng sớm đến đây chính là muốn nhắc nhở Lâm Vân đừng nói lung tung, đồng thời cũng là cảnh cáo hắn, đây là kinh thành, khắp nơi đều có người của bọn họ, nếu có ý đồ gì, tốt nhất nên cân nhắc kỹ, đừng để cuối cùng mọi chuyện trở nên khó xử cho cả đôi bên. Tiễn Kỳ Du đi, Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh nhìn nhau, không nói gì. Cả ngày hôm đó, hai người đều ở trong Vân phủ, không ra ngoài, chờ Thôi Minh Sung đến cũng sốt ruột. Cuối cùng, vào buổi chiều, Thôi Minh Sung mới đến muộn, hắn đã thay một bộ thường phục, nhưng vẫn toát lên vẻ sang trọng, một chiếc áo khoác màu đen thêu kim tuyến, đội mũ dưa, vô cùng quý phái. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh vội vàng đứng dậy nghênh đón. Thôi Minh Sung cười nói, Lâm Vân, chúng ta từ lần gặp nhau ở Ngưu Bối thôn đến nay cũng gần 1 năm rồi. Lâm Vân đáp, vâng, đại nhân bận trăm công nghìn việc, vậy mà còn dành thời gian đến gặp vợ chồng ta, thật khiến ta được sủng ái mà cảm thấy lo lắng. Ấy, cậu bao giờ lại khách sáo với ta thế, lúc cậu uy hiếp ta ở Ngưu Bối thôn, khí thế đó khiến ta cũng phải e dè đấy. Thôi Minh Sung rất giảo hoạt, cũng là cáo già trên quan trường, không chỉ nói năng khéo léo, mà còn nể mặt Lâm Vân. Dù sao, lần nói chuyện đêm đó ở Ngưu Bối thôn, bọn họ là quan hệ hợp tác bình đẳng, không có những quy tắc trên quan trường. Lâm Vân gật đầu cười, lúc đó tại hạ còn trẻ người non dạ, không biết trời cao đất dày, mới nói ra những lời không nên nói. 1 năm qua, nếu không có sự giúp đỡ âm thầm của đại nhân, tại hạ cũng không thể thực hiện kế hoạch ở Ngưu Bối thôn. Lâm Vân, cậu có biết ta thích nhất điểm nào ở cậu không? Lâm Vân vẻ mặt khó xử, lắc đầu, tại hạ không biết, cậu vừa có dũng khí, vừa có mưu lược, lại biết mượn sức, điều này rất hiếm có, ngay cả hoàng thượng khi nghe nói đến những việc cậu làm cũng đều khen ngợi. Lâm Vân cười toe toét, tại hạ chỉ là một tiểu địa chủ ở Ngưu Bối thôn, được hoàng thượng khen ngợi, thật là phúc phận tu mấy kiếp. Tốt, biết ơn, lại biết tiến lui, rất tốt. Thôi Minh Sung càng thêm hài lòng, trực tiếp ngồi xuống ghế. Diệp Vãn Thanh lập tức tiến lên rót trà. Thôi Minh Sung cầm chén trà lên, hỏi, thế nào, cậu có hứng thú lên kinh làm quan không? Chỉ cần cậu gật đầu, ta sẽ lập tức tâu lên hoàng thượng. Thôi Minh Sung thực sự rất coi trọng Lâm Vân. Tuy trong 1 năm, Lâm Vân chỉ giúp hắn kiếm được chưa đến 10 vạn lượng bạc, nhưng những gì Lâm Vân làm được trong năm qua thật sự rất xuất sắc. Một nhân tài như vậy nếu được trọng dụng, tuyệt đối là phúc của đại đoan. Nhưng thực ra, triều đình cũng không chịu thiệt, chỉ riêng những thành tựu đáng kinh ngạc mà Lâm Vân tạo ra, Thôi Minh Sung đã biết, bất kỳ thứ nào cũng đủ để gây chấn động. Ít nhất, nếu công khai ra ngoài, việc phong cho Lâm Vân một chức quan cũng không thành vấn đề. Thêm vào đó, Lâm Vân lại có tâm cơ, tâm kế sâu sắc. Một người như vậy nếu được bồi dưỡng, tương lai tiền đồ vô lượng. Diệp Vãn Thanh đứng bên cạnh, ánh mắt sáng lên. Nếu Lâm Vân đồng ý, đó là chuyện tốt, ít nhất có thể giúp hắn bớt đi 10 năm phấn đấu. Nhưng Lâm Vân lại trực tiếp từ chối, đa tạ ý tốt của đại nhân, nhưng tại hạ quen sống an nhàn ở nông thôn rồi, sợ làm quan không tốt, đến lúc đó làm mất mặt đại nhân thì nhỏ, lỡ làm sai chuyện thì lại hỏng việc lớn. Cậu thật là, không biết nói cậu thế nào nữa, người khác thì cầu xin ta cho làm quan, còn cậu thì lại không cần. Thôi được rồi, dù sao ta nói cũng vô ích, cậu ở Ngưu Bối thôn cũng có thể phát huy tác dụng không nhỏ. Chủ đề chuyển sang Ngưu Bối thôn, Lâm Vân liền hiểu sắp vào chuyện chính rồi. Hắn quay sang nhìn Diệp Vãn Thanh, Vãn Thanh, đi lấy đồ trong phòng ta ra đây. Diệp Vãn Thanh đã sớm biết trước, liền đứng dậy rời đi. Thôi Minh Sung thầm mừng, tuy biết Lâm Vân không thể nào tặng bạc cho hắn, nhưng thứ Lâm Vân lấy ra chắc chắn là thứ tốt, khiến hắn mong chờ. Cậu lại giở trò gì vậy? Lâm Vân đáp, đại nhân 1 năm qua đã nhiều lần chiếu cố tại hạ, lại ra tay giúp đỡ vào những lúc quan trọng, tại hạ đều ghi nhớ trong lòng. Vì vậy, lần này đến đây, tại hạ đặc biệt chuẩn bị cho đại nhân một món quà, mong đại nhân thích. Tốt, cậu quả nhiên có lòng, không uổng công ta cưng chiều cậu. Vừa nói chuyện, Diệp Vãn Thanh đã từ trong phòng đi ra, tay cầm một túi vải. Lâm Vân nhận lấy túi vải, mở ra trước mặt mọi người, lấy ra một khẩu súng lục. Khẩu súng này là do Dương Thiết Tâm chế tạo, cũng là khẩu súng lục bằng kim loại thực sự đầu tiên. Còn khẩu súng lục ổ quay mà Dương Thiết Tâm vội vàng chế tạo thì được Lâm Vân giữ lại. Súng lục ổ quay tuy tầm bắn không bằng khẩu súng lục đầu tiên, nhưng tốc độ bắn lại nhanh hơn, là vũ khí phòng thân lý tưởng của Lâm Vân. Trong phạm vi bắn, hắn có thể đảm bảo bắn ra ít nhất 3 viên đạn trong nháy mắt. Còn khẩu súng lục đầu tiên do Dương Thiết Tâm chế tạo thủ công tuy tốt, nhưng cũng có không ít khuyết điểm. Thôi Minh Sung nhìn khẩu súng lục tinh xảo bằng kim loại, hai mắt sáng lên. Cậu vậy mà lại chế tạo ra được thứ tốt như vậy, thật sự là tặng cho ta sao? Lâm Vân hai tay dâng lên. Vâng, tuy đại nhân làm quan trong triều không dùng đến, nhưng dùng để phòng thân thì rất tốt, trong phạm vi vài mét, sức sát thương tuyệt đối không phải chuyện đùa. Thôi Minh Sung mừng rỡ, nhận lấy khẩu súng lục nặng trịch, cảm thán, tốt, thật sự là bảo bối. Lâm Vân, lần này cậu có lòng rồi, ta rất thích món quà này.
Nói rồi, hắn lại hỏi, vậy phải sử dụng thế nào? Lâm Vân chỉ vào cò súng, đại nhân chỉ cần chĩa nòng súng vào mục tiêu, bóp cò là được. Thôi Minh Sung gật đầu, làm theo hướng dẫn của Lâm Vân, chĩa nòng súng vào góc phòng, rồi lại nhớ ra đây là hành cung của hoàng thượng, nếu làm hư hại dù chỉ một chút cũng là trọng tội, vội vàng nói, đi, chúng ta ra ngoài thử xem. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh đứng dậy, đi theo ra vườn. Thôi Minh Sung lập tức chĩa súng vào một cây đào ở phía xa, bóp cò, đoảng, một tiếng nổ vang lên, chim chóc trong vườn bay tán loạn, nhưng với uy lực mạnh mẽ, viên đạn đã xuyên thủng thân cây đào chỉ to bằng cánh tay. Thôi Minh Sung hít sâu một hơi, nhìn chằm chằm vào cảnh tượng trước mắt, không nói nên lời, nhưng trong lòng hắn vô cùng kích động, có thứ này trong tay, nhờ có thứ này, không chỉ an toàn của hắn được đảm bảo, mà sau này nếu thực sự phải đối phó với kẻ thù, hắn cũng có cách. Lâm Vân hỏi, đại nhân thấy hài lòng chứ? Lâm Vân, cậu quả là thiên tài hiếm có, để cậu ở lại Ngưu Bối thôn thật là lãng phí. Nếu thứ này có thể được sản xuất hàng loạt, chắc chắn sẽ giúp Đại Đoan trở thành quốc gia hùng mạnh nhất, chinh phục các nước man di xung quanh cũng không thành vấn đề. Lâm Vân thực ra đã sớm biết trước kết quả này, thưa đại nhân, hiện tại tại hạ đang lo lắng cho Ngưu Bối thôn, còn có chuyện của Lâm gia, nên mong đại nhân giúp đỡ, ít nhất là hỗ trợ tại hạ vào những thời điểm quan trọng. Thôi Minh Sung đặt khẩu súng xuống, nhìn hắn, Lâm Vân, thực ra chúng ta đã nói rõ ràng trong thư từ rồi, hơn nữa, ta cũng đã bảo Kỳ Du nhắn lại với cậu, chỉ cần cậu hết lòng vì đất nước, hỗ trợ triều đình xẻo thịt phiên vương, triều đình tuyệt đối sẽ không bạc đãi cậu. Lâm Vân gật đầu, ngoài ra, còn một chuyện nữa là về khoáng sản, với năng lực của đại nhân, chắc hẳn đã biết chuyện mỏ đồng ở Nham Tử Sơn, cộng thêm mỏ sắt ở Ngưu Bối Sơn, hiện tại đều đã chính thức bước vào giai đoạn khai thác. Về vấn đề tiêu thụ, mong đại nhân hỗ trợ. Thôi Minh Sung nhìn hắn hồi lâu, rồi đột nhiên nói, chuyện này e là hơi khó. Nói rồi, hắn lại cầm khẩu súng lên, chĩa vào cây đào ở phía xa, nheo một mắt ngắm bắn, nhưng sự chú ý của hắn đều dồn vào Lâm Vân. Thôi Minh Sung hôm qua đã nghe Kỳ Du báo cáo, nhưng vẫn muốn xem thử nếu mình từ chối, Lâm Vân sẽ phản ứng thế nào. Lâm Vân nhíu mày, đại nhân, chuyện này chúng ta đã bàn bạc xong ở Ngưu Bối thôn rồi mà, giờ lại thay đổi, có phải hơi? Lâm Vân, trước tiên cậu phải hiểu một điều, cho dù là mỏ sắt ở Ngưu Bối Sơn hay mỏ đồng ở Nham Tử Sơn, nói cho cùng đều là tài sản riêng của Hoàng thất, cậu muốn tự ý khai thác, chẳng khác nào động chạm đến lợi ích của Hoàng thất, cậu có biết điều này có nghĩa là gì không? Lâm Vân thầm mắng trong lòng, Thôi Minh Sung này đúng là ăn cháo đá bát ăn cơm nhà, đá bát nhà người. Nói đến tài sản của Hoàng thất, lương thực mới là quan trọng nhất, nhưng cũng không thấy hắn ít thu bạc ít thu được bạc. Nhưng những lời này Lâm Vân không thể nói thẳng ra, hắn liếc nhìn Diệp Vãn Thanh, hai vợ chồng đều hiểu ra, xem ra những gì Diệp Vãn Thanh phân tích đều đúng, hắn đã đặt cược tất cả vào Thôi Minh Sung, giờ hắn ta lại muốn ra điều kiện với mình, hoặc là định chém đẹp chém giết gọn lẹ. Nghĩ đến đây, Lâm Vân mỉm cười, được rồi, nếu đại nhân đã nói vậy, thì thôi không khai thác nữa, tại hạ sẽ quay về Ngưu Bối thôn, lấp kín hai hầm mỏ, về nhà làm ruộng. Thôi Minh Sung thấy Lâm Vân tức giận, nhưng hắn không hề bận tâm, cũng không vì những lời này mà có chút cảm xúc tiêu cực nào. Cậu xem, ta mới nói một câu mà cậu đã sụ mặt, thế này đi, cậu cứ tiếp tục khai thác, việc tiêu thụ cứ giao cho ta, nhưng số bạc bán được ta sẽ lấy 7 phần. Lần này, không chỉ Lâm Vân không vui, mà Diệp Vãn Thanh cũng tỏ vẻ khó chịu. Thôi đại nhân, ta không nói chuyện với ngươi, cô Diệp tốt nhất đừng xen vào. Thôi Minh Sung cũng nổi giận, tuy làm ăn có qua có lại, nhưng khoáng sản là chuyện lớn, nếu hắn không được hưởng lợi ích đủ lớn, thì dựa vào đâu mà phải mạo hiểm. Phải biết rằng, một khi bị phát hiện, đây là tội chớt, hắn cũng không dám ỷ vào sự sủng ái mà sinh ra kiêu ngạo, hy vọng hoàng thượng sẽ tha cho mình. Lâm Vân cũng hiểu ra, Thôi Minh Sung này đã được hắn nuôi béo rồi, không chỉ nói năng lớn lối, mà còn tham lam hơn. Nghĩ đến đây, Lâm Vân nói, nếu đã vậy, thì thôi không bàn nữa, không khai thác khoáng sản cũng được. Lâm Vân, cậu không hối hận chứ? Cậu đắc tội với ta sẽ có kết cục gì? Cậu biết chứ? Khóe miệng Lâm Vân nhếch lên, biết, tại hạ tự nhiên biết, tại hạ còn biết tham thì thâm, dù sao chuyện khoáng sản cũng đã bị đại nhân biết rồi, vậy tại hạ sẽ giao hết cho đại nhân, thậm chí Ngưu Bối thôn, ta cũng có thể từ bỏ, ta sẽ quy ẩn Sơn Lâm. Lâm Vân cũng biết cách uy hiếp người khác, tuy không dám công khai chống đối, nhưng lợi ích của bọn họ hiện giờ đang gắn bó chặt chẽ với nhau. Thôi Minh Sung muốn qua cầu rút ván cũng không dễ dàng như vậy, ít nhất Lâm Vân sẽ không để hắn sống yên ổn. Quả nhiên, sắc mặt Thôi Minh Sung thay đổi, ý cậu là sao? Cậu định bỏ cuộc sao? Đúng vậy, ta, Lâm Vân, là người thực sự làm việc, không giống như đại nhân, cả ngày chỉ ngồi mát ăn bát vàng. Nếu không được lợi ích gì, tại sao ta phải mạo hiểm như vậy? Nói thật, bây giờ cho dù ta không làm gì, cũng có thể sống cuộc sống giàu sang phú quý. Đã nói thẳng ra rồi, Lâm Vân cũng không còn e dè gì nữa. Hơn nữa, ta, Lâm Vân, sẵn sàng từ bỏ tất cả. Còn đại nhân, có nỡ từ bỏ tất cả những gì đang có không? Thôi Minh Sung lập tức biến sắc, Lâm Vân hoàn toàn là kiểu trần trụi chẳng sợ mặc áo,
Dù sao hắn vốn dĩ cũng chẳng có gì, cùng lắm thì vạch trần tất cả. Còn Thôi Minh Sung, hắn là hộ bộ thị lang, là sủng thần của hoàng thượng, chỉ cần an phận làm quan vài năm, sẽ có cơ hội rất lớn được thăng chức hộ bộ thượng thư. Chức vụ này không hề nhỏ, tuyệt đối là quan lại cấp cao nhất của Đại Đoan. Giỏi lắm Lâm Vân, cậu còn dám uy hiếp ta, cậu không sợ không ra khỏi kinh thành sao? Sợ gì chứ? Ta cũng nói thật, nếu thực sự ra tay, đại nhân chưa chắc đã là đối thủ của ta. Ta tuy chỉ là một địa chủ nhỏ ở Ngư Thành, nhưng chỉ cần ta ra lệnh, không dám nói là khiến Đại Đoan tổn thất nặng nề, nhưng muốn lấy mạng đại nhân, tuyệt đối làm được. Thôi Minh Sung sững sờ, nhìn Lâm Vân hồi lâu không nói nên lời. Ha ha, khuôn mặt căng thẳng của Thôi Minh Sung lập tức giãn ra. Lâm công tử nói đùa rồi, ta vừa rồi chỉ là nói đùa thôi, sao cậu lại nghiêm túc như vậy? Hắn gọi Lâm Vân là Lâm công tử, chứ không phải gọi thẳng tên, càng không phải xưng hô cậu, chứng tỏ lời uy hiếp của Lâm Vân đã có tác dụng rất lớn. Ưu điểm lớn nhất của Lâm Vân chính là không có ràng buộc, hơn nữa ở Ngư Thành, Hạo Thành, trong phạm vi ngàn dặm, hắn đều có sức ảnh hưởng tuyệt đối. Nếu thực sự gây chuyện, người gặp xui xẻo chưa chắc đã là hắn, nhưng Thôi Minh Sung chắc chắn sẽ không yên ổn. Hắn nắm giữ bí mật của Lâm Vân, nhưng Lâm Vân cũng nắm giữ không ít bí mật của Thôi Minh Sung. Mối liên kết lợi ích này một khi đã hình thành, muốn thoát ra rất khó khăn. Còn Diệp Vãn Thanh thì đã toát mồ hôi lạnh, hai tay run rẩy, chứng tỏ nàng căng thẳng đến mức nào, càng khâm phục sự bình tĩnh và thông minh của Lâm Vân. Trong tình huống này mà vẫn có thể giữ được bình tĩnh, tuyệt đối không phải người thường có thể làm được. Hơn nữa, người bọn họ đang đối mặt là quan lại triều đình, hộ bộ thị lang không phải chức nhỏ, lại là sủng thần của hoàng thượng, có thể nói, mạng sống của hắn và Lâm Vân chỉ trong gang tấc. Nếu Thôi Minh Sung thực sự trở mặt, bọn họ sẽ tiêu đời. Đối mặt với Thôi Minh Sung thay đổi sắc mặt, Lâm Vân cũng không hề tỏ ra yếu thế. Vâng, tại hạ vừa rồi cũng chỉ là nói đùa thôi. Hai người nhìn nhau, ánh mắt chứa đựng nhiều cảm xúc, nhưng cuối cùng, Lâm Vân và Thôi Minh Sung đồng thời cười lớn. Thôi Minh Sung gật đầu, tốt, vậy Lâm công tử cứ nghỉ ngơi cho khỏe, ta xin phép cáo lui. Lâm Vân cười nói, vậy tại hạ không tiễn nữa, đại nhân đi thong thả. Thôi Minh Sung lúc này mới xoay người rời đi. Diệp Vãn Thanh bước lên vài bước, hỏi, phu quân, chúng ta coi như là trở mặt với hắn rồi sao? Trở mặt, còn lâu mới đến mức đó, lão già này chỉ đơn giản là muốn khống chế ta, nhưng ta đâu có dễ bị hắn nắm trong tay. Vãn Thanh, xem ra phân tích của nàng trước đó là đúng, chúng ta thực sự không thể đặt tất cả trứng vào một giỏ. Diệp Vãn Thanh nghiêm túc gật đầu, đúng rồi, phu quân, đạn dược của khẩu súng lục kia chàng chưa đưa cho hắn. Chưa vội, lão già này muốn chơi, ta sẽ chơi cùng hắn. Vãn Thanh, bây giờ nàng đi thu xếp, ngày mai chúng ta sẽ gặp chị gái và anh rể nàng, sau đó về nhà. Lâm Vân không muốn tiếp tục lãng phí thời gian ở kinh thành nữa, đã không thương lượng xong với Thôi Minh Sung, tiếp theo hắn phải tự mình tìm cách tiêu thụ, còn việc Thôi Minh Sung có âm thầm hãm hại hắn hay không, Lâm Vân cũng không lo lắng, Thôi Minh Sung không có gan đó, trước tiên, hắn muốn giết mình cũng không có năng lực đó, nếu thực sự làm vậy, hắn tuy sẽ rất bị động, nhưng người thực sự gặp xui xẻo nhất định là Thôi Minh Sung. Được, vậy thiếp đi ngay bây giờ. Diệp Vãn Thanh liền rời đi. Bên kia, Thôi Minh Sung rời khỏi Vân phủ, càng nghĩ càng tức giận, hắn đường đường là hộ bộ thị lang, cả đời chơi với đại bàng, vậy mà lại bị một con chim non mổ mắt, nhưng hắn lại không làm gì được Lâm Vân. Hắn ngồi vào kiệu, dặn người hầu bên cạnh, bảo Kỳ Du đến phủ ta gặp ta. Vâng, lão gia. Sau đó, người hầu liền đi thẳng đến nhà Kỳ Du. Khi Thôi Minh Sung về đến phủ, Kỳ Du đã đợi từ lâu. Kỳ Du thấy Thôi Minh Sung sắc mặt lạnh lùng, trong lòng cũng đang đoán, chẳng lẽ cuộc nói chuyện với Lâm Vân không thuận lợi. Hắn tiến lên, chắp tay, đại nhân, có chuyện gì xảy ra sao? Thôi Minh Sung liếc nhìn hắn, đi thẳng vào thư phòng. Kỳ Du, ngươi thấy nếu ta trực tiếp xử lý Lâm Vân thì sao? Kỳ Du hít sâu một hơi, đại nhân, chuyện này là sao? Thôi Minh Sung cũng không giấu giếm, kể lại chuyện vừa xảy ra. Kỳ Du kinh ngạc, Lâm Vân này gan to thật, dám uy hiếp đại nhân. Hắn đâu chỉ gan to, đây là muốn tạo phản rồi, nhưng lần này coi như ta tự làm tự chịu, cũng không trách ai được, biết rõ tên tiểu tử này là một kẻ cứng đầu, còn dây dưa với hắn. Đại nhân, thuộc hạ cho rằng việc này không ổn, chúng ta phải duy trì mối quan hệ hợp tác lâu dài với Lâm Vân mới có thể liên tục thu lợi, nếu đại nhân ép hắn quá đáng, sẽ phản tác dụng, hắn cũng sẽ không còn động lực nữa. Dù sao, những người dám làm ăn buôn bán khoáng sản đều không phải người thường, đều là liều mạng. Kỳ Du nói như vậy, tự nhiên cũng là vì bản thân mình. Dù sao, hợp tác thì đôi bên cùng có lợi, hắn cũng có thể kiếm trác, nếu thực sự trở mặt, chẳng khác nào tự chặt đứt đường tài lộc của mình. Hừ, vậy ta phải chịu sự sắp đặt của tên tiểu tử đó sao? Chia 5 xẻ 7 với hắn có tài cán gì? Nếu không phải ta âm thầm giúp đỡ hắn nhiều lần, hắn đã sớm bị đám tay chân của Lâm gia diệt trừ rồi. Ánh mắt Kỳ Du lóe lên tia gian xảo, đại nhân, nếu thực sự đến lúc phải ra tay, chúng ta cũng không thể trực tiếp đắc tội với hắn. Lâm Vân không phải đang đối đầu với Lâm gia sao? Chúng ta sao không bán cho Lâm gia một ân huệ?
tiết lộ một số thông tin cho bọn họ, đến lúc đó, nếu hắn chết trong tay Lâm gia, cũng không liên quan gì đến chúng ta. Thôi Minh Sung sáng mắt lên, đây quả là một cách hay, nhưng quan lại triều đình cấu kết với phiên vương là trọng tội, nếu bị hoàng thượng biết được, đại nhân hiện giờ là sủng thần của hoàng thượng, thuộc hạ không tin hoàng thượng lại không tin đại nhân, mà lại tin vào những lời vu khống. Chuyện này tạm thời gác lại, sau này tính tiếp. Thôi Minh Sung cũng dần bình tĩnh lại, hắn cũng hiểu, đối đầu với Lâm Vân, nếu thực sự đấu đến cùng, cuối cùng cho dù không tổn thất nhiều, cũng là lợi bất cập hại. Hơn nữa, Thôi Minh Sung biết rất rõ, hắn có thể sống yên ổn ở kinh thành hoàn toàn là nhờ sự sủng ái của hoàng thượng. Vì vậy, hắn phải làm theo ý của hoàng thượng, trên cơ sở đó, hắn mới có thể âm thầm làm một số việc nhỏ để có thêm lợi thế cho mình. Chuyện này không phải hắn là người đầu tiên làm, từ xưa đến nay, các đại thần đều lấy lòng hoàng thượng, rồi ỷ sủng sinh kiêu, mưu cầu lợi ích cho bản thân. Bên này, Lâm Vân đang ngồi trong không gian mát mẻ ở vườn hoa Phủ Vân, vừa ngắm cảnh, vừa suy nghĩ về kế hoạch tiếp theo. Đối với hắn, hiện tại lại là một bước ngoặt quan trọng, có ý nghĩa rất lớn đối với hắn, đặc biệt là việc khai thác mỏ ở Ngưu Bối Sơn và Nham Tử Sơn sẽ quyết định thành tựu của hắn trong tương lai. Vì vậy, Lâm Vân phải suy nghĩ kỹ càng, không được để lại bất kỳ điều gì hối tiếc. Nhưng đúng lúc này, bên ngoài vườn hoa bỗng nhiên vang lên tiếng bước chân. Lâm Vân nghe thấy tiếng động, lập tức đứng dậy nhìn ra ngoài, thấy thấp thoáng bóng người, hình như có không ít người đi vào, khiến hắn lập tức cảnh giác, bước nhanh ra khỏi nơi yên tĩnh. Vừa lúc gặp một nhóm người dẫn đầu đứng chắp tay, mày kiếm, tướng mạo tuấn tú, thần thái ung dung, toàn thân toát lên vẻ quý phái. Những người đi theo phía sau đều có nước da trắng trẻo, dung mạo thanh tú, cung kính đứng bên cạnh, cho dù chỉ nhìn bóng lưng của người đàn ông kia, bọn họ cũng không dám nhìn thẳng, đều cúi đầu, im lặng. Lâm Vân giật mình, tuy đến thế giới này chưa lâu, hắn chưa từng gặp hoàng thượng của Đại Đoan, nhưng ở trái đất hắn cũng từng xem phim cổ trang, nhìn thấy người đàn ông này, trong lòng hắn bỗng nhiên nảy ra một suy đoán táo bạo. Hắn vội vàng tiến lên, tại hạ Lâm Vân, được Hoàng Ân cho phép ở lại Vân phủ, không biết tôn tính đại danh của ngài là gì. Người đàn ông trung niên mỉm cười, mở chiếc quạt xếp trong tay ra, nhìn Lâm Vân từ trên xuống dưới. Lâm Vân bị hắn nhìn chằm chằm có chút không thoải mái, nhưng câu trả lời trong lòng lại càng rõ ràng hơn, cả người căng thẳng. Trước đây nghe Thôi Minh Sung nói cậu có năng lực hơn người, trẫm còn hơi nghi ngờ, hôm nay gặp mặt, quả nhiên là nhân tài. Lâm Vân sững sờ, nhìn chằm chằm người đàn ông trước mặt. Lúc này, một tên thái giám phía sau phát ra giọng the thé, to gan, gặp hoàng thượng mà còn không quỳ xuống. Lâm Vân lúc này mới hoàn hồn, trong lòng vô cùng chấn động, hắn tưởng hoàng thượng sẽ đến cùng Thôi Minh Sung, không ngờ lại đột ngột giá lâm. Hắn dầm một tiếng quỳ xuống đất, dập đầu ba lạy, hô to, thảo dân Lâm Vân, xin bái kiến hoàng thượng, Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Lâm Vân hoàn toàn không chuẩn bị tâm lý, nhưng vẫn học theo những gì thấy trên phim, làm lễ tam bái cửu khấu. Hắn cũng không biết cách hành lễ với hoàng thượng ở Đại Đoan là như thế nào. Hoàng thượng ngửa mặt cười lớn, cậu không cần đa lễ, trẫm lần này là vi hành, miễn lễ nghi trong cung. Lâm Vân lúc này mới đứng dậy, cung kính đứng bên cạnh, không dám ngẩng đầu nhìn hoàng thượng. Phải biết rằng, ngẩng mặt nhìn vua là tội bất kính, có thể bị chém đầu. Dù Lâm Vân có ngốc đến đâu cũng không dám làm càn trong chuyện này, nhất là khi hắn còn chưa biết thái độ của hoàng thượng đối với mình như thế nào. Lần này lên kinh, hắn cũng không ngờ sẽ được gặp hoàng thượng, hơn nữa, hắn còn đang làm ăn buôn bán khoáng sản. Đây là điều mà hoàng gia căm ghét nhất. Cũng chính vì vậy mà Thôi Minh Sung mới dám chém đẹp, hắn ta biết Lâm Vân không dám lên tiếng, nên mới không kiêng nể gì. Hoàng thượng nói, Lâm Vân, tại sao cậu không dám nhìn trẫm, trẫm đáng sợ đến vậy sao? Thảo dân không dám nhìn thẳng thánh nhan, mong hoàng thượng thứ tội. Cậu ngẩng đầu lên, trẫm miễn tội cho cậu. Tâm trạng hoàng thượng có vẻ rất tốt, cất cây quạt xếp đi, chắp tay sau lưng, ánh mắt nhìn vào đại điện phía trước. Lâm Vân lúc này mới ngẩng đầu nhìn hoàng thượng. Thực ra, dù không ngẩng đầu, lúc nãy hắn cũng đã nhớ kỹ dung mạo của hoàng thượng. Hoàng thượng quả nhiên là bậc cửu ngũ chí tôn, hôm nay được diện kiến thánh nhan, thật là phúc phận của Lâm Vân hắn. Thấy Lâm Vân khéo ăn nói, hoàng thượng mỉm cười, thôi được rồi, cậu đừng khách sáo nữa, cậu đi theo trẫm vào trong, trẫm có vài lời muốn nói riêng với cậu. Tuân chỉ. Lâm Vân chắp tay lĩnh mệnh. Lúc này, một tiểu thái giám lo lắng nói, hoàng thượng, người này chỉ là một thường dân, người là thiên tử, hắn có tư cách gì? Chưa đợi tiểu thái giám nói hết câu, hoàng thượng đã nhìn hắn bằng ánh mắt lạnh lùng, trẫm làm việc, còn đến lượt ngươi xen vào sao? Cút xuống, nô tài đáng chớt. Tiểu thái giám giật mình, quỳ xuống đất, nhưng hoàng thượng không thèm nhìn hắn ta nữa, sải bước vào đại điện. Lâm Vân vội vàng đi theo vào trong. Hoàng thượng trực tiếp ngồi xuống ghế, ra hiệu cho Lâm Vân, cậu cũng ngồi đi. Vào lúc này, cho dù hoàng thượng có bảo hắn ngồi, Lâm Vân cũng không dám ngồi ngang hàng với hoàng thượng, đây cũng là tội chớt. Thảo dân không dám, hoàng thượng có gì cứ hỏi, thảo dân nhất định sẽ thành thật trả lời. Thấy vậy, hoàng thượng cũng không ép buộc, chỉ gật đầu. Ánh mắt hoàng thượng thoáng chút buồn bã, lý do hắn thích vi hành chính là muốn được như người bình thường,
Trong hoàng cung, hắn luôn bị người khác cung kính, không ngờ ra khỏi cung cũng vậy. Hoàng thượng tuy là thiên tử, nắm giữ quyền lực tối cao, một câu nói có thể quyết định sống chết của người khác, nhưng hắn cũng rất cô đơn, vì không ai dám làm bạn với hắn. Tùy cậu vậy. Lâm Vân, cậu có biết tại sao trẫm lại đến gặp cậu không? Lâm Vân chắp tay, Thảo dân không nên suy đoán tâm tư của hoàng thượng, nhưng nếu người đã hỏi, xin thứ cho Thảo dân mạo muội. Hoàng thượng muốn nói chuyện về việc xẻo thịt phiên vương phải không? Lâm Vân cúi đầu nói nhỏ. Ha ha, tốt lắm Lâm Vân, cậu quả nhiên thông minh như lời Thôi Minh Sung nói. Cậu nói đúng, trẫm đến đây chính là vì chuyện này. Với thân phận của cậu, lẽ ra không có tư cách bàn chuyện quốc gia đại sự với trẫm, nhưng trẫm đã nhiều lần nghe Thôi Minh Sung kể về những việc cậu làm trong năm qua. Cậu rất giỏi, đã cứu sống bá tánh của trẫm, công lao rất lớn. Đa tạ hoàng thượng khen ngợi, nhưng Lâm Vân không dám nhận. Thảo dân trồng trọt ở Ngưu Bối thôn, có thể được mùa bội thu đều nhờ vào sự anh minh của hoàng thượng, khiến Ngưu Bối thôn mưa thuận gió hòa. Lâm Vân nịnh nọt cũng rất giỏi. Hắn không phải không biết nịnh, mà là phải xem đối phương là ai. Hoàng thượng đang ở đây, hắn tự nhiên phải lấy lòng. Nếu hắn có thể trực tiếp dựa vào hoàng thượng, thì con đường của hắn ở Đại Đoan sẽ thuận lợi hơn rất nhiều. Tuy không dám nói là không còn trở ngại nào, nhưng những người như Thôi Minh Sung, nếu muốn bắt nạt hắn cũng phải cân nhắc kỹ. Thôi được rồi, cậu đừng tâng bốc trẫm nữa, trẫm đã nghe Thôi Minh Sung nói hết rồi. Là cậu cải tạo đất bạc màu ở Ngưu Bối thôn, lại còn làm ra cái gì mà mưa nhân tạo mới có thể được mùa. Ngược lại, Hạo Thành vốn là vựa lúa của Đại Đoan, vậy mà lại xảy ra nhiều vấn đề như vậy. Lâm Vân thầm gật đầu. Hoàng thượng, thiên tai ở Hạo Thành hoàn toàn là hậu quả của việc phiên vương nắm giữ quyền lực, vì vậy, việc xẻo thịt phiên vương phải được đưa lên hàng đầu, càng sớm càng tốt. Hoàng thượng mỉm cười, không ngờ một thường dân như cậu lại có tầm nhìn chiến lược sâu sắc như vậy, ở lại Ngưu Bối thôn thật là lãng phí tài năng. Thế nào, có hứng thú làm việc cho trẫm không? Lâm Vân sáng mắt lên, quỳ xuống đất, được hoàng thượng coi trọng, Thảo dân nguyện cống hiến sức lực cho Đại Đoan. Tốt lắm, vậy trẫm sẽ phong cho cậu làm bố chính sứ của Phong Dương quận. Thế nào? Lâm Vân sững người lại, hắn tự nhiên biết bố chính sứ có nghĩa là gì. Bố chính sứ hiện tại của Phong Dương quận là Lâm Tử Tường, cũng là người có quyền lực chỉ sau phiên vương Lâm gia. Trước đây ở Ngư Thành, hắn còn từng đối đầu với Lâm Tử Tường. Tuy Lâm Vân vui mừng, nhưng không định nhận chức. Vui mừng là vì hoàng thượng coi trọng hắn, ban cho hắn một chức quan lớn như vậy, chắc chắn là có ý đồ. Nhưng Lâm Vân sao có thể đồng ý? Một khi hắn bị triều đình ràng buộc, sau này muốn làm gì cũng phải chịu sự quản lý của người khác. Lâm Vân tự nhiên không muốn như vậy. Hắn chắp tay, hoàng thượng, Thảo dân nguyện góp sức cho Giang Sơn Đại Đoan, nhưng không muốn làm quan. Hơn nữa, dù không làm quan, Thảo dân vẫn có thể tận trung với hoàng thượng. Hoàng thượng nhớn mày, đầy hứng thú hỏi, lạ thật, đám lão già trong triều thì suốt ngày cầu xin trẫm ban quan tước cho đệ tử của bọn họ, trẫm chủ động ban cho cậu chức quan, cậu lại không cần, có thể nói cho trẫm biết lý do được không? Lâm Vân gật đầu, hoàng thượng chắc đã nghe Thôi đại nhân nói rồi, thần là con thứ của phiên vương Lâm gia, nhưng giờ chỉ là một thường dân, vì vậy, thần muốn tự tay lật đổ Lâm gia, bằng chính sức lực của mình. Nếu hoàng thượng đồng ý với suy nghĩ của thần, chỉ cần giúp đỡ vào những thời điểm then chốt là thần đã mãn nguyện rồi. Hoàng thượng nhìn hắn với ánh mắt phức tạp, trẫm đã nghe nói về ân oán giữa cậu và Lâm gia, nhưng không phải trẫm muốn dập tắt ý chí của cậu, chỉ với chút thế lực mà cậu phát triển ở Ngư Thành và Hạo Thành, so với phiên vương Lâm gia, chẳng khác nào trứng trọi đá. Cậu có thực sự hiểu rõ nền tảng của Lâm gia không? Thảo dân biết Lâm gia mạnh đến mức nào, nhưng Thảo dân không phục, càng không ai coi trọng Thảo dân càng muốn làm nên trò trống gì đó. Mong hoàng thượng ân chuẩn. Hoàng thượng cười khổ, thôi được rồi, cậu quả thực là người làm nên việc lớn, lại có gan dạ hơn người, trẫm sẽ không làm khó cậu nữa, nhưng có một chuyện trẫm cần cậu trả lời. Lâm Vân giật mình, chuyện mà hoàng thượng nghiêm túc hỏi như vậy, chắc chắn không phải chuyện tầm thường. Hoàng thượng cứ hỏi, Thảo dân xin được trả lời. Trẫm nghe nói cậu đã nghiên cứu ra một loại vũ khí mới, có thể bắn xuyên bia ở khoảng cách 100 bước, uy lực rất lớn, có đúng không? Lâm Vân nhíu mày, thầm mắng Thôi Minh Sung lắm chuyện này là bí mật giữa hắn và Thôi Minh Sung, hắn đã giữ kín rất tốt ở Phong Dương quận, ngay dưới mí mắt Lâm gia mà không hề để lộ ra ngoài. Ngay cả Lâm Tử Tường, người đã từng giao dịch với hắn, cũng không dám tiết lộ, nhưng cuối cùng lại bị hoàng thượng biết được. Hoàng thượng thấy vẻ mặt của Lâm Vân, trong lòng đã có đáp án, xem ra lời Thôi Ái Khanh nói không sai. Lâm Vân vội vàng gật đầu, đúng vậy, sở thích lớn nhất của Thảo dân là sáng chế ra những thứ mới lạ, khiến hoàng thượng chê cười rồi. Thứ mới lạ, cậu thật khiêm tốn, trẫm đã được chứng kiến uy lực của súng tre rồi, quả thực rất lợi hại, trẫm đoán, cậu muốn dựa vào sức mình để đối đầu với Lâm gia, chính là nhờ vào súng tre phải không? Lâm Vân ngượng ngùng gật đầu. Hoàng thượng là người như thế nào? Là bậc chí tôn, cả ngày phải cân bằng các thế lực trong triều. Nói về sự gian xảo, e rằng không một ai trong triều sánh bằng. Vì vậy, việc hoàng thượng đoán được suy nghĩ của Lâm Vân cũng không có gì lạ. Súng tre này uy lực quả thực rất lớn, nếu sử dụng tốt, có thể lấy ít địch nhiều.
Vậy cậu đã bí mật thành lập tư binh ở Ngưu Bối thôn phải không? Lâm Vân kinh ngạc, Thảo Dân đáng tội. Hoàng thượng đứng dậy đi đến cửa, quay lưng lại với hắn, một tay đặt lên mép cửa, trẫm miễn tội cho cậu. Tuy hành động của cậu đã vượt quá giới hạn, nhưng xét thấy cậu vẫn trung thành với Đại Đoan, trẫm sẽ không truy cứu, nhưng cậu phải đáp ứng trẫm một điều kiện. Nói rồi, Hoàng thượng đột ngột quay lại nhìn hắn, đôi mắt long lanh lộ ra vẻ uy nghiêm. Lâm Vân đoán được là gì rồi, chỉ cần là việc Thảo Dân làm được, nhất định sẽ đáp ứng Hoàng thượng. Trẫm muốn chính là câu nói này của cậu. Trẫm cho cậu 1 năm, thành lập một đội kỵ binh ngàn người cho trẫm, phải được trang bị súng tre do cậu chế tạo. Đến lúc đó, những người này sẽ được biên chế vào quân đội triều đình, do cậu làm trấn viễn đại tướng quân. Thế nào? Hoàng thượng rất tinh danh, hắn biết suy nghĩ của Lâm Vân, cũng biết hắn rất tham vọng. Một người như vậy nếu không được trọng dụng, thật là lãng phí. Hơn nữa, cũng sẽ khiến hắn lo lắng, bất an. Lâm Vân hoàn toàn chớt lặng, hắn còn tưởng rằng Hoàng thượng chỉ muốn hắn giúp chế tạo một lô súng, mở rộng quân đội. Không ngờ Hoàng thượng lại tham lam như vậy, muốn nuốt trọn đội tư binh mà hắn dày công huấn luyện. Hoàng thượng mỉm cười, sao vậy, cậu không nỡ sao? Lâm Vân cười khổ, được Hoàng thượng công nhận là vinh hạnh của Thảo Dân và các tướng sĩ dưới trướng, chỉ là có chút khó tin. Thôi được rồi, trẫm không nói nhiều nữa, nếu cậu đồng ý, thì cứ làm theo kế hoạch, trẫm sẽ âm thầm hỗ trợ cậu đánh bại Lâm gia. Đến nước này, Lâm Vân cũng hiểu mình không thể từ chối, nếu từ chối, có lẽ lần này hắn thực sự không thể rời khỏi kinh thành. Đứng trên lập trường của Hoàng thượng, sự tồn tại của hắn đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự ổn định và cân bằng của Đại Đoan. Nếu hắn quy thuận, thì mọi chuyện đều tốt đẹp, nhưng nếu hắn chống đối, hậu quả khó lường. Thảo Dân nguyện quy thuận Hoàng thượng, xin thề, nếu không tiêu diệt được Lâm gia, Thảo Dân nguyện chịu mọi hình phạt của Hoàng thượng. Hắn nói như vậy, cũng coi như là lập quân lệnh trạng với Hoàng thượng. Vậy thì cứ quyết định như vậy. Ngoài ra, sau này cậu không cần tự xưng là người dân thường nữa, cậu là nhân tài của Đại Đoan. Ta cho phép cậu xưng là ông, coi như là giao ước giữa bề tôi và vua chúa chúng ta, không được nói với bất kỳ ai khác. Lâm Vân thầm mừng, xem ra Hoàng thượng muốn kết bạn với hắn, đây chẳng phải là điều hắn mong muốn nhất sao? Một khi hắn có được sự tín nhiệm của Hoàng thượng, Thôi Minh Sung chẳng là cái thá gì. Đến lúc đó, hắn có vô số cách để đối phó với Thôi Minh Sung. Tuân chỉ. Hoàng thượng hài lòng gật đầu, tốt lắm, hôm nay đến đây thôi, trẫm đi trước, việc trẫm gặp cậu, không được nói với bất kỳ ai, nhất là Thôi Minh Sung, càng không được nhắc đến nửa lời, nếu không, trẫm sẽ giết cậu. Lời của Hoàng thượng, tại hạ khắc cốt ghi tâm, tuyệt đối không dám quên. Hoàng thượng lúc này mới sải bước rời đi. Lâm Vân đi đến cửa, nhìn Hoàng thượng dẫn theo đám thái giám rời đi, thở phào nhẹ nhõm, nhưng hắn cũng nghe ra, tuy Hoàng thượng sủng ái Thôi Minh Sung, nhưng dường như không tin tưởng hắn ta, nếu không, cuối cùng cũng sẽ không nói những lời đầy ẩn ý đó. Đương nhiên, nếu đứng trên lập trường của Hoàng thượng, tất cả quan văn võ trong triều đều là thần tử, quả thực không thể hoàn toàn tin tưởng. Thôi Minh Sung, ta xem ngươi sau này còn lấy gì để đấu với ta. Bên kia, Diệp Vãn Thanh đến phủ đệ của chị gái. Hai chị em đã 2 năm không gặp, nên lúc này Diệp Vãn Thanh có chút kích động. Từ nhỏ đến lớn, quan hệ giữa nàng và chị gái rất tốt, có thể nói là hình bóng không rời hình ảnh không rời. Nhưng từ khi chị gái lấy chồng, liên lạc giữa hai người cũng ít đi. Đương nhiên, cũng có liên quan đến việc Diệp Vãn Thanh làm việc ở Quốc sự viện, công việc bận rộn, hơn nữa Quốc sự viện nghiêm cấm tiết lộ nội dung công việc, khiến nàng trở nên ít nói ở nhà. Cha mẹ cũng không bao giờ hỏi nàng về chuyện ở Quốc sự viện. Cũng chính vì vậy mà khi Diệp Vãn Thanh xảy ra chuyện, Diệp Như Huỳnh cũng không hề hay biết. Đến khi biết chuyện, thì đã quá muộn. Diệp Vãn Thanh bước lên bậc thềm, gõ nhẹ vào cánh cửa đỏ. Nhà tỷ phu nàng tuy không phải gia đình giàu có gì ở kinh thành, nhưng dù sao cũng là tam đẳng thị vệ, quan ngũ phẩm, lại có nhạc phụ là ngự sử, nên cuộc sống tuy thanh bạch, nhưng cũng không gặp tai họa gì, không ai dám trêu chọc. Chẳng mấy chốc, cửa mở ra, một tiểu tư ăn mặc giản dị bước ra, nhìn Diệp Vãn Thanh từ trên xuống dưới. Vị tiểu thư này, xin hỏi có việc gì? Diệp Vãn Thanh đáp, A Hương, ngươi không nhận ra ta sao? Nghe thấy giọng nói quen thuộc, tiểu tư sáng mắt lên, nước mắt lưng tròng, quỳ xuống đất. Nhị tiểu thư, cuối cùng người cũng đã về. Ông trời có mắt rồi. Thì ra tiểu tư này từng là nô tỳ của Diệp gia. Sau khi đại tiểu thư Diệp Vãn Như lấy chồng, liền theo nàng đến đây, cũng coi như là nô tỳ của Diệp Vãn Như. Nàng ta rất quen thuộc với Diệp Vãn Thanh, hai người tuổi tác tương đương, tuy là quan hệ chủ tớ, nhưng cũng rất thân thiết. Diệp Vãn Thanh hỏi, đại tỷ ta đâu? Đại tiểu thư đang ở trong phủ. Nhị tiểu thư mau theo ta. Nói rồi, nàng ta mời Diệp Vãn Thanh vào trong. Từ khi đại tỷ lấy chồng, đây là lần đầu tiên Diệp Vãn Thanh đến đây. Căn nhà tuy không lớn, nhưng được trang trí theo phong cách Giang Nam, có tiểu kiều, nước chảy, có vườn hoa xinh đẹp, còn có một khu rừng trúc nhỏ với nhà trúc. Đại tỷ ta thật biết hưởng thụ. Diệp Vãn Thanh lẩm bẩm. Lúc này, A Hương nói, nhị tiểu thư, lần này người phải khuyên nhủ đại tiểu thư, gần đây nàng ấy gặp chuyện buồn. Diệp Vãn Thanh nhớn mày, chẳng lẽ là vì tỷ phu ta? Nàng biết lý do tỷ phu nàng năm xưa cưới đại tỷ,
chính là vì phụ thân nàng làm quan lớn trong triều. Ban đầu hắn ta muốn mượn thế lực của nhạc phụ để thăng quan tiến chức, nhưng không ngờ, nhà nhạc phụ lại là quan Thanh Liêm, không những không giúp được gì cho hắn, ngược lại còn khiến hắn bị đồng liêu xa lánh vì là con rể của Diệp gia, ngay cả cấp trên của hắn cũng không ưa hắn. A Hương chỉ im lặng gật đầu. Chẳng mấy chốc, hai người đến phòng khách ở hậu viện, nữ chủ nhân trong phòng khách ăn mặc sang trọng, tóc dài vấn cao, cài châm vàng, mặt trắng môi đỏ, mày ngài mắt phượng, dung mạo tự nhiên rất xinh đẹp. Nàng ta và Diệp Vãn Thanh là chị em sinh đôi, nên dung mạo rất giống nhau. Lúc này, Diệp Vãn Như nói, A Hương, ai đến vậy? Nhưng đợi một lúc vẫn không thấy ai trả lời. Diệp Vãn Như nhíu mày, quay đầu nhìn về phía cửa chính, thì vô cùng kinh ngạc, bật dậy khỏi ghế, kích động nói, tiểu muội. Diệp Vãn Thanh đã đứng ở cửa từ lâu, chính nàng đã ngăn A Hương trả lời. Nhìn thấy tỷ tỷ kích động đến rơi nước mắt, nàng cũng lao đến ôm chầm lấy tỷ tỷ, hai chị em ôm nhau khóc nức nở. Người ta nói phụ nữ là nước, hai chị em khóc một hồi lâu, không biết đã rơi bao nhiêu nước mắt. A Hương đứng ngoài cửa cười khổ. Cuối cùng, Diệp Vãn Thanh là người đầu tiên bình tĩnh lại, lần này nàng đến tìm tỷ tỷ, ngoài việc thăm hỏi, còn có mục đích khác. Đại tỷ, vừa rồi muội nghe A Hương nói gần đây tỷ sống không vui vẻ, chẳng lẽ là tỷ phu bắt nạt tỷ? Nếu vậy, muội sẽ không tha cho hắn ta. Diệp Vãn Như trách móc nhìn A Hương, rồi thở dài, "Tiểu muội, muội không hiểu đâu, tỷ và tỷ phu cãi nhau đều là vì phụ thân, muội cũng biết tính cách của người, làm quan Thanh Liêm thì không sao, nhưng người quá cố chấp, bảo thủ, tỷ phu là tam đẳng thị vệ trong cung, mấy hôm trước được phát tiền trợ cấp và một ít lương thực, thì bị phụ thân trách móc, nói binh bộ bớt xén lương thực của binh lính, bắt tỷ phu trả lại toàn bộ số lương thực đó, còn muốn tâu lên hoàng thượng. Tiểu muội, muội nói xem, phụ thân làm vậy có đúng không? Tỷ phu vất vả làm thị vệ trong cung, cả năm cũng không kiếm được bao nhiêu tiền, nói dễ nghe thì là quản lý vũ khí, trang bị của binh bộ, nói khó nghe thì chỉ là một tên nô bộc trông coi kho hàng, khó khăn lắm mới được chút lợi lộc, phụ thân còn xen vào." Diệp Vãn Thanh lúc này mới hiểu ra, cười khổ, "Tỷ, ai mà không biết tính cách của phụ thân chứ? Nhưng bình thường hai người cũng không qua lại nhiều, sao phụ thân lại biết chuyện của binh bộ? Đều tại tỷ, binh bộ phát lương thực, tỷ liền mang một ít về nhà mẹ đẻ, nên..." Diệp Vãn Như mặt mày ủ rũ, tuy ăn mặc lộng lẫy, nhưng thực chất, Diệp Vãn Thanh biết cuộc sống của tỷ tỷ rất khó khăn, thậm chí còn không bằng nông dân ở Ngưu Bối thôn, tiền kiếm được cả năm cũng không nhiều. Nghĩ đến đây, Diệp Vãn Thanh liền lấy trong ngực ra 2 tờ ngân phiếu 100 lượng. Tỷ cầm lấy số bạc này, đừng để phụ thân biết." Diệp Vãn Như sáng mắt lên, ai nhìn thấy nhiều bạc như vậy mà không vui chứ? Huống chi là gia đình này, cả năm cũng không kiếm được 100 lượng bạc, hơn nữa, vật giá ở kinh thành lại cao, lại phải nuôi cả một gia đình lớn, chi phí sinh hoạt không hề nhỏ. Cuộc sống của hai vợ chồng, trong mắt người ngoài có vẻ giàu sang, nhưng thực chất chỉ có tự mình mới hiểu được nỗi khổ. "Tiểu muội, muội lấy đâu ra nhiều bạc vậy?" "Đúng rồi, chẳng phải muội bị phiên vương Lâm gia kết tội mưu phản sao? Sao lại trở về được? Rõ ràng là lão già Diệp Như Huỳnh cố chấp kia không hề nói cho con gái lớn biết con gái thứ hai đã bình an trở về." Diệp Vãn Thanh cười khổ trong lòng, nàng hiểu, phụ thân nàng không muốn Lâm Vân, tên địa chủ nhà giàu này, tiếp xúc với nhà đại tỷ, nhưng lần này nàng đến đây vốn là theo ý của Lâm Vân. Nhìn thấy cuộc sống khó khăn của tỷ tỷ, nàng càng muốn giúp đỡ. Nàng liền kể lại những chuyện đã xảy ra trong 2 năm qua. Diệp Vãn Như nghe mà há hốc mồm, nhất là khi biết tiểu muội đã lấy chồng, lại còn là một nhân vật giàu có, quyền thế, trong lòng vừa mừng vừa ghen tị. "Tiểu muội, vậy ra, muội phu bây giờ đã làm quan lớn ở Phong Dương quận rồi sao?" Diệp Vãn Thanh ngẩn người, không hiểu đầu óc tỷ tỷ nghĩ gì. "Phu quân nhà muội không làm quan, trước đây chàng làm việc ở nội vụ phủ Ngư Thành, chức viên ngoại lang, nhưng cũng chỉ là chức quan hữu danh vô thực, không có quyền lực, nhưng chàng có năng lực hơn người, 1 năm qua đã kiếm được không ít tiền." Diệp Vãn Như mừng rỡ, nắm lấy tay nàng, "Tiểu muội, muội xem có việc gì kiếm ra tiền mà giúp tỷ phu muội một tay không? Cuộc sống của gia đình này quá khó khăn rồi. Thêm vào đó, lần này phụ thân lại gây ra chuyện, tỷ thật sự sợ tỷ phu tức giận mà bỏ tỷ." Diệp Vãn Thanh an ủi, tỷ đừng lo lắng, lần này muội đến đây chính là mang đến cơ hội kiếm tiền cho tỷ, chỉ là việc này có chút rủi ro, tỷ cũng biết, thời buổi này, kiếm tiền rất khó, muốn kiếm tiền dễ dàng thì chỉ có làm quan tham." Diệp Vãn Như trầm ngâm, nàng chỉ là một nữ nhân bình thường, từ khi lấy chồng, cả ngày chỉ ở nhà, không bước chân ra khỏi cửa, tuy sinh ra trong gia đình quan lại, cũng có chút kiến thức, nhưng vẫn không thể tự mình quyết định. Diệp Vãn Thanh thấy tỷ tỷ do dự, liền nói, "Tỷ, thực ra lần này muội đến đây cũng là theo ý của phu quân muội, chàng muốn gặp tỷ và tỷ phu." Diệp Vãn Như mừng rỡ, "Thật sao? Vậy sao muội phu không đến cùng, tối nay ở lại ăn cơm, rồi nói chuyện, tối nay phu quân muội sẽ về, lúc đó có thể nói chuyện." "Tỷ, phu quân muội hiện đang ở Vân phủ, vừa mới nói chuyện với hộ bộ thị lang đại nhân, lúc này chắc là đang..." Nói đến đây, Diệp Vãn Thanh chợt nhận ra mình suýt nữa thì lỡ lời, nhắc đến ai cũng được, nhưng nhắc đến hoàng thượng là đại kỵ,
tự nhiên không thể nói lung tung. Nhưng Diệp Vãn Như cũng rất thông minh, nhìn thấy vẻ mặt của muội muội, liền đoán ra được điều gì đó, cảm thán, xem ra muội phu quả thực là người làm nên việc lớn, vậy mà có thể gặp hộ bộ thị lang. Tiểu muội, lần này muội nhất định phải giúp chúng ta. Diệp Vãn Như nắm được cọng rơm cứu mạng, nhưng cũng đúng là như vậy, trong mắt người ngoài, trong 6 bộ của triều đình, hộ bộ là bộ có nhiều tiền nhất, vì quản lý tài chính và các loại vật tư, mà muội phu này lại có quan hệ thân thiết với hộ bộ, nói trong này không có gì mờ ám, ma quỷ cũng không tin. Diệp Vãn Thanh nói, thế này đi, lát nữa tỷ phu về, tỷ cứ nói chuyện với hắn trước, muội và phu quân ngày mai sẽ đến, được không? Được, vậy nhất ngôn cửu đỉnh. Tiểu muội, muội nói thật cho tỷ biết, bây giờ muội giàu có rồi phải không? Diệp Vãn Như đã sống khổ quá lâu, nên rất khao khát tiền bạc, ngay cả 2 tờ ngân phiếu trong tay, nàng ta cũng nắm chặt đến mức nhàu nát. Diệp Vãn Thanh suy nghĩ một chút, giàu có thì chưa đến mức đó, nhưng chắc chắn sống tốt hơn người bình thường. Nếu nhà đại tỷ lần này đồng ý hợp tác, muội đảm bảo sẽ cho tỷ sống sung sướng, nhưng điều kiện tiên quyết là không được để phụ thân biết. Có câu nói này của muội, tỷ yên tâm rồi, sau này tỷ sẽ không. Diệp Vãn Như cũng rút kinh nghiệm từ bài học trước. Vậy thì tốt, muội còn có việc, xin phép đi trước, hẹn gặp lại ngày mai. Nói rồi, Diệp Vãn Thanh đứng dậy định đi, nàng vẫn đang lo lắng cho tình hình của Lâm Vân. Nàng biết phu quân có thể sẽ phải diện kiến hoàng thượng. Sao muội lại vội vàng thế? Hai chị em chúng ta cũng đã 2 năm không gặp, sao không ở lại ăn cơm rồi hãy đi? Không được, Lâm Vân vẫn đang đợi tin của muội, hơn nữa, chúng ta còn có việc khác phải làm. Nếu đã vậy, tỷ cũng không giữ muội nữa. Diệp Vãn Thanh lúc này mới gật đầu rời đi. Tiễn muội muội đi. Diệp Vãn Như thở dài, "A Hương, ngươi cũng nghe thấy rồi chứ, lần này tiểu muội coi như là đổi đời rồi." Nói rồi, nàng ta cúi đầu nhìn 2 tờ ngân phiếu trong tay, có thể tùy tiện tặng 200 lượng bạc, chắc chắn là rất giàu có. Thực ra, nàng ta đã nhiều năm không nhìn thấy ngân phiếu rồi, bình thường chi tiêu nhiều nhất cũng chỉ là tiền lẻ, đa phần là tiền đồng. A Hương cười khổ, "Đại tiểu thư, ngươi cũng đừng nản chí, không phải có nhị tiểu thư giúp đỡ sao? Cuộc sống của gia đình này nhất định sẽ ngày càng tốt đẹp hơn." Hy vọng là vậy. Buổi tối, một người đàn ông trung niên mặc trang phục thị vệ đại nội, lê bước về nhà. Tuy binh lính có sức chịu đựng và khả năng chống chịu rất tốt, nhưng nếu cả thể xác lẫn tinh thần đều mệt mỏi, thì cả người sẽ uể oải, làm việc gì cũng không có tinh thần. Người này chính là phu quân của Diệp Vãn Như, tên là Lăng Nhật, là người không có quyền thế, gia đình cũng không có người thân nào làm quan lớn, có thể nói là trắng tay. Năm xưa, Diệp Như Huỳnh chọn hắn làm con rể, cũng là vì biết hắn xuất thân trong sạch. Ngược lại, Lăng Nhật ban đầu còn tưởng rằng mình cưới được con gái nhà giàu, sau này làm quan sẽ thăng tiến nhanh chóng, nhưng sự thật không phải vậy. Hắn không hề được thăng chức, điều duy nhất thay đổi là sau khi kết hôn, cuộc sống càng thêm vất vả, vì trước đây hắn sống một mình, muốn làm gì thì làm, thỉnh thoảng còn có thể đi uống rượu, vui chơi với đồng liêu, cuộc sống vô cùng thoải mái, nhưng những ngày tháng tốt đẹp đó đã qua từ lâu. Tuy hắn quản lý vũ khí, trang bị ở binh bộ, coi như là một tiểu quản lý, nhưng vì nhạc phụ của hắn, không ai dám nhờ hắn làm việc, đừng nói là kiếm thêm thu nhập, nếu cứ tiếp tục như vậy, e rằng chức vụ hiện tại của hắn cũng khó giữ được. Về đến nhà, A Hương liền chạy đến, ân cần cởi bỏ bộ thị vệ phục trên người Lăng Nhật. "Lão gia, ngươi đã về rồi, hôm nay có mệt không?" Lăng Nhật thở dài, "Mệt, ngày nào mà chẳng mệt, so với những chuyện khác, mệt nhọc về thể xác có là gì đâu. Vãn Như đâu, sao không ra đón ta, chẳng lẽ vẫn còn giận ta sao?" Mấy hôm trước hai vợ chồng tuy có cãi nhau, nhưng dù sao cũng là vợ chồng, giận dỗi cũng sẽ qua, hắn tự nhiên không thể nào thực sự giận nàng, chỉ là trong lòng không thoải mái mà thôi. A Hương cười nói, "Phu nhân đang chuẩn bị bữa tối, còn bảo ta mua một vò rượu ngon, nói là có tin vui muốn nói với lão gia." Lăng Nhật sáng mắt lên, tin vui gì? Chẳng lẽ nhạc phụ đại nhân đã hồi tâm chuyển ý rồi? Trong lòng hắn, Diệp Như Huỳnh đã trở thành nỗi ám ảnh, là vật cản trên con đường làm quan của hắn. Vì vậy, hắn mới nói như vậy. A Hương cười ngượng, "Lão gia cứ hỏi phu nhân là biết." Lăng Nhật gật đầu, rồi bước vào phòng khách. Quả nhiên, vừa vào cửa, hắn đã thấy trên bàn bày biện 4 món ăn tinh tế, còn có một vò rượu đang được hâm nóng trong chậu sứ, tỏa ra mùi thơm thoang thoảng. Khóe miệng Lăng Nhật nở nụ cười, hắn không phải vui vì tin tốt, mà là vì có thể làm lành với vợ. Dù sao, đàn ông bận rộn cả ngày, dù có không thuận lợi, nhưng về nhà có cơm nóng canh ngọt, cũng coi như là một niềm hạnh phúc. Chẳng mấy chốc, Diệp Vãn Như bưng một đĩa thức ăn đi vào, cười nói, "Phu quân, chàng đã về rồi." Lăng Nhật cười nói, "Sao hôm nay phu nhân lại chuẩn bị nhiều món ăn thế này, chẳng lẽ là muốn ăn bữa cơm chia tay với ta sao?" "Phi, chàng nói linh tinh gì vậy, chúng ta khi bái đường đã nói sẽ cùng nhau chia ngọt sẻ bùi, chỉ cần chàng không bỏ thiếp, thiếp sẽ mãi mãi đi theo chàng." Ha ha, Lăng Nhật cười lớn, hiện tại, thứ duy nhất hắn còn lại chính là người vợ xinh đẹp, hiền thục này, khiến hắn cảm thấy mãn nguyện. Vẫn là phu nhân hiểu ta nhất.
Dù sau này cuộc sống của chúng ta có khó khăn đến đâu, ta cũng chấp nhận. Nói rồi, hắn ngồi xuống ghế, tự mình rót cho vợ một chén rượu. Diệp Vãn Như bưng chén rượu lên, cười nói, chàng chấp nhận, thiếp không chấp nhận. Cuộc sống của chúng ta khó khăn là vì hai nguyên nhân. Thứ nhất là phụ thân ta, cũng là nguyên nhân chính. Thứ hai là chàng không thể kiếm tiền bằng những cách mờ ám như những đồng liêu khác. Nhưng từ nay về sau, những ngày tháng khốn khó của chúng ta coi như đã qua rồi. Chỉ cần phu quân đồng ý, chúng ta cạn chén này, chúc mừng tương lai. Nhìn nàng vui vẻ như vậy, Lăng Nhật ngẩn người ra, thấy nàng uống cạn chén rượu, hắn lại đặt chén rượu xuống, hỏi, phu nhân, nàng nói vậy là sao, ta sao lại không hiểu. Diệp Vãn Như cười khúc khích, lấy trong tay áo ra 2 tờ ngân phiếu 200 lượng. Lăng Nhật sáng mắt lên, đứng bật dậy, nuốt nước miếng, số bạc này ở đâu ra? Diệp Vãn Như thấy đã đủ rồi, liền kể lại chuyện muội muội đến thăm và lời hẹn gặp mặt ngày mai. Lăng Nhật lúc này mới thực sự kích động, phu nhân, nàng nói thật sao? Muội phu của ta lợi hại đến vậy sao? Đương nhiên là thật, hơn nữa, vừa rồi muội muội ta hình như lỡ lời, nếu ta đoán không nhầm, bây giờ bọn họ đang gặp hoàng thượng. Lăng Nhật lúc này mới bình tĩnh lại, ngồi xuống ghế, uống cạn chén rượu, phu nhân, cho dù muội phu có lợi hại đến đâu, cũng không có tư cách gặp hoàng thượng, chuyện này không đáng tin. Diệp Vãn Như ghé sát vào hắn, nắm lấy tay hắn, phu quân làm việc trong cung, chắc hẳn biết Vân phủ là nơi nào chứ? Vân phủ ta đương nhiên biết, không chỉ ta biết, mà bất kỳ đứa trẻ nào ở kinh thành cũng biết, Vân phủ là hành cung của hoàng thượng trước khi đăng cơ. Đúng vậy, muội muội và muội phu hiện đang ở Vân phủ. Lăng Nhật lúc này mới bừng tỉnh đại ngộ, nhìn dung mạo xinh đẹp của vợ, bỗng nhiên cười lớn, ông trời không phụ ta, ông trời không phụ ta. Diệp Vãn Như thấy phu quân vui vẻ như vậy, trong lòng cũng rất vui, vậy là phu quân đồng ý gặp mặt ngày mai rồi chứ? Nói nhảm, một nhân vật như muội phu sao có thể bỏ lỡ? Nghe nói ở Phong Dương quận làm ruộng, một năm thu hoạch được 300.000 cân lương thực, đúng là đại địa chủ mà. Được, vậy phu quân ngày mai nhớ về sớm, thiếp sẽ chuẩn bị một bàn tiệc thịnh soạn, để chàng và muội phu nói chuyện. Lăng Nhật gật đầu lia lịa, coi như đồng ý. Sau đó, hai vợ chồng vui vẻ ăn cơm, uống rượu, đã lâu rồi bọn họ không vui vẻ như vậy. Bên kia, Diệp Vãn Thanh trở về Vân phủ, nhưng không thấy Lâm Vân đâu, nàng còn tưởng hắn ra ngoài, nhưng hỏi người hầu mới biết hắn không ra ngoài. Diệp Vãn Thanh bất lực, đành phải đi tìm hắn khắp nơi. Cuối cùng, nàng tìm thấy Lâm Vân trong không gian tĩnh lặng ở vườn hoa. Diệp Vãn Thanh lặng lẽ đi đến phía sau, che mắt Lâm Vân lại. Lâm Vân vừa rồi vẫn đang suy nghĩ về cuộc trò chuyện với hoàng thượng, hắn có thói quen này, thích nhớ lại, phân tích kỹ lưỡng ý tứ của đối phương, từ lời nói, biểu cảm và cả cử chỉ, đều có thể phân tích được trạng thái tâm lý của một người. Vì vậy, Diệp Vãn Thanh đến gần mà Lâm Vân không hề hay biết, khiến hắn giật mình. Phản ứng đầu tiên của hắn là sờ vào khẩu súng giấu trong ngực, nhưng ngay lập tức ngửi thấy mùi nước hoa quen thuộc, liền biết là nhị phu nhân của mình. Lâm Vân bị bịt mắt, cười khổ, nàng muốn ám sát phu quân mình sao? Đúng vậy, giao súng ra, tha chớt. Lâm Vân kéo tay nàng ra, thế nào, gặp tỷ tỷ nàng thu hoạch được gì? Bản cô nương ra tay, đương nhiên là thuận lợi, nhưng nhà tỷ tỷ ta bây giờ sống không tốt lắm, phu quân phải giúp họ, ít nhất cũng phải giúp họ thoát nghèo. Không đến mức đó chứ, tỷ phu nàng dù sao cũng là tam đẳng thị vệ của triều đình, quan ngũ phẩm, một năm cũng được 80 lượng bạc, cũng coi như là người có tiền rồi. Chàng thật là không nuôi con không biết lòng cha mẹ, số bạc đó, nếu là gia đình bình thường thì dư giả, nhưng nhà tỷ tỷ ta cũng là nhà giàu, nuôi cả một đám người, số bạc đó làm được gì? Lâm Vân nghĩ cũng đúng, gật đầu, xem ra lại là nhạc phụ đại nhân gây chuyện rồi. Diệp Vãn Thanh sáng mắt lên, ủa, phu quân, chàng thật là thần, thiếp còn chưa nói mà chàng đã biết rồi. Có gì lạ đâu, phụ thân nàng tối hôm đó cũng đã nói qua rồi, tên tỷ phu này của nàng, ban đầu muốn dựa vào địa vị của Diệp gia trên quan trường để thăng tiến, không ngờ cuối cùng lại thành công cốc, ngược lại còn bị phụ thân nàng để ý. Nhưng nếu không có kim cương thì đừng đòi ôm đồm sứ, sao lại bày đặt phô trương như vậy? Chàng nói vậy là sao? Ai mà chẳng muốn sống sung sướng, người sống vì sĩ diện, cây sống vì vỏ. Nếu ai cũng có thể nhìn thấu mọi chuyện, thì đã không còn nhiều phiền não như vậy rồi. Đúng vậy, vì thế ngày mai chúng ta đến nhà tỷ tỷ nàng. Ta đã hẹn với tỷ tỷ rồi, mà chàng đừng có tỷ tỷ nàng, tỷ phu nàng nữa, nàng là vợ ta, họ cũng là người thân của ta, hiểu không? Lâm Vân cười khổ, xem ra đi đến đâu cũng không thoát khỏi những mối quan hệ phức tạp này. Tôn Tuyết Mông là vậy, Diệp Vãn Thanh cũng vậy, nhưng Lâm Vân cũng đã nghĩ thông, hắn muốn làm nên chuyện thì phải có người ủng hộ, vì vậy không thể thiếu người. Hơn nữa, giúp người khác cũng là giúp chính mình, đạo lý này hắn vẫn hiểu. Lúc này, Diệp Vãn Thanh hỏi, không nói chuyện nhà họ nữa, phu quân, chàng đang đợi gì vậy, hoàng thượng vẫn chưa đến sao? Đến rồi, chiều nay ta đã gặp riêng hoàng thượng. Chàng gặp hoàng thượng rồi, gặp riêng, vậy thôi Minh Sung không đi cùng sao? Diệp Vãn Thanh kinh ngạc. Lâm Vân lắc đầu, không, hoàng thượng vi hành, chắc là không thông báo cho ai cả, chỉ mang theo vài tiểu thái giám. Hơn nữa, nghe ý của hoàng thượng,
hình như là đang đề phòng Thôi Minh Sung. Sau đó, Lâm Vân kể lại nội dung cuộc nói chuyện. Diệp Vãn Thanh mừng rỡ, thật tốt quá, hoàng thượng muốn phong cho phu quân làm Trấn Viễn đại tướng quân, chắc chắn là muốn trọng dụng chàng. Sao chàng không đồng ý ngay? Trong mắt nàng, đây là cơ hội tốt để thăng tiến, không biết bao nhiêu người mong muốn được thăng quan. Lâm Vân trợn trắng mắt, nương tử ngốc, nàng có biết trong này có bao nhiêu vấn đề không? Hoàng thượng phong chức tuy là chuyện tốt, nhưng chức quan này không dễ làm đâu. Một khi phu quân bị triều đình ràng buộc, tất cả kế hoạch của chúng ta sẽ bị gác lại, hơn nữa còn phải chịu sự quản lý của triều đình. Muốn kiếm tiền sẽ rất khó. Lâm Vân rất mưu mô, hắn biết nếu làm thương nhân, cho dù là đầu cơ trục lợi, với năng lực của hắn cũng có thể kiếm được rất nhiều tiền, nhưng một khi bị triều đình quản lý, thì mọi chuyện sẽ khó khăn hơn. Nhìn Thôi Minh Sung là biết, nắm giữ quyền lực lớn như vậy, nhưng muốn kiếm tiền vẫn phải dựa vào những người như hắn. Từ đó có thể thấy, làm quan khó, kiếm tiền càng khó hơn. Thực ra, Lâm Vân không phải không động lòng, hắn biết rõ, nắm trong tay quyền lực thì kiếm tiền càng nhanh, nhưng mọi việc đều phải có trình tự, không thể đảo lộn. Đợi đến khi hắn đủ lông đủ cánh rồi mới vào triều làm quan, không chỉ có thể dùng tiền để tạo dựng các mối quan hệ, mà còn có thể làm một vị quan tốt, đây mới là kế sách lâu dài. Nếu không, tại sao Thôi Minh Sung rõ ràng là sủng thần trong mắt người ngoài, mà hoàng thượng vẫn đề phòng hắn ta? Khi một vị quan lớn trong mắt hoàng thượng không có bất kỳ khuyết điểm nào, cũng chính là lúc hắn ta nguy hiểm nhất, bởi vì hoàng thượng sẽ không cho phép một người mạnh hơn mình nắm giữ triều chính. Lâm Vân tỏ ra không màng danh lợi, chính là muốn tạo dựng hình tượng tốt đẹp trong mắt hoàng thượng. Ấn tượng đầu tiên thường là quan trọng nhất, những kiến thức về tâm lý học này đều là do hắn học ở trường đại học kiếp trước. Kiến thức của Lâm Vân không hề thua kém các đại học sĩ trong triều, thậm chí trong lĩnh vực này, không ai sánh bằng hắn. Diệp Vãn Thanh lúc này mới hiểu ra, thì ra là vậy, phu quân, sao chàng làm việc gì cũng khiến thiếp yên tâm như vậy, thiếp cảm thấy thật hạnh phúc. Nói rồi, nàng ôm chầm lấy Lâm Vân, khi người đàn ông có thể mang lại cảm giác an toàn tuyệt đối cho người phụ nữ, cũng là lúc người phụ nữ cảm thấy hạnh phúc nhất. Thôi được rồi, nàng đừng tâng bốc ta nữa, ta đói rồi, tối nay chúng ta ăn gì? Ăn gì à? Vân Phủ chắc chắn sẽ chuẩn bị bữa tối cho chúng ta. Đi, chúng ta đi xem. Nói rồi, Diệp Vãn Thanh kéo tay hắn đi. Khi hai người trở về phòng khách, trên bàn đã bày đầy thức ăn, tổng cộng mấy chục món, hoàn toàn là tiêu chuẩn của bữa tiệc cung đình, vô cùng thịnh soạn. Diệp Vãn Thanh nhìn mà thèm nhỏ dãi, nàng đã đói từ lâu rồi. Lúc này, một cung nữ bước đến, Lâm công tử, theo lệnh của hoàng thượng, đầu bếp của Vân Phủ đã đặc biệt chuẩn bị bữa tối cho ngài, mời dùng. Lâm Vân mỉm cười gật đầu, được, vậy đa tạ. Sau đó, cung nữ xoay người rời đi, hai vợ chồng lúc này mới ngồi xuống chuẩn bị dùng bữa. Nhưng đúng lúc này, bên ngoài vang lên tiếng bước chân, cửa lại được mở ra, vẫn là cung nữ lúc nãy, Lâm công tử, Kỳ thống lĩnh đến. Lâm Vân cười nói, mời hắn vào. Thực ra, hắn không quen với việc này, dù sao hắn cũng chỉ là khách, nhưng dưới sự sắp xếp ngầm của hoàng thượng, hắn lại được đối xử long trọng như vậy. Khiến cung nữ, thị vệ trong Vân Phủ cung kính với hắn, bản thân cũng khiến người ta nghi ngờ. Quả nhiên, Kỳ Du vừa bước vào cửa, đã chắp tay cười nói, Lâm công tử quả nhiên không tầm thường, mới ở Vân Phủ vài ngày mà đã được mọi người săn đón như vậy. Hoàng thượng đến rồi sao? Lâm Vân nhớn mày, ra hiệu cho hắn ngồi xuống. Không có, sao hoàng thượng lại đến gặp một thường dân như ta chứ? Vân Phủ đối xử tốt với ta như vậy, chẳng lẽ không phải là lệnh của Thôi đại nhân sao? Lâm Vân giả ngốc cũng rất giỏi. Hắn đã hứa với hoàng thượng sẽ không tiết lộ chuyện hoàng thượng đến đây, nhất là nếu Kỳ Du biết hắn đã gặp riêng hoàng thượng, chắc chắn sẽ bị Thôi Minh Sung nghi ngờ. Vì vậy, cuộc nói chuyện trước đó giữa Lâm Vân và Thôi Minh Sung tuy không vui vẻ, nhưng cũng chưa đến mức trở mặt, nên Lâm Vân phải tiếp tục giả vờ. Ít nhất tin tức này không thể do hắn tiết lộ. Kỳ Du gật đầu, nhìn những món ăn thịnh soạn trên bàn. Lâm công tử, đãi ngộ này thật không tệ. Yến xào, vịt om, vi cá, canh rong biển. Nghe hắn đọc tên từng món ăn, Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh đều ngây người ra, chỉ nghe tên thôi cũng biết không phải món ăn dành cho người thường. Lâm Vân cũng cười khổ trong lòng, hoàng thượng này thật là chu đáo, vậy mà lại lặng lẽ cho hắn hưởng thụ đãi ngộ cao như vậy. Nhưng trong lòng Kỳ Du không chỉ là nghi ngờ nữa, mà là khẳng định, hắn chắc chắn hoàng thượng đã gặp riêng Lâm Vân rồi. Năm xưa, chính hắn là người đưa Lâm Vân đến Vân Phủ, tự nhiên biết Lâm Vân được tiếp đón theo tiêu chuẩn nào. Tuy Vân Phủ vốn dĩ đã là nơi cao cấp, nhưng dù sao cũng chỉ là một hành cung của hoàng thượng trước khi đăng cơ. Nhưng nhìn những món ăn trên bàn này, đây rõ ràng là yến tiệc. Kỳ Du có thể gọi tên từng món ăn, là vì hắn là thống lĩnh thị vệ đại nội, có một thời gian dài luôn ở bên cạnh hoàng thượng. Nếu không có thánh chỉ, đầu bếp và cung nữ trong Vân Phủ tuyệt đối không dám dâng lên những món ăn này. Lâm Vân không muốn nói nhiều về chuyện này, phẩy tay, Kỳ thống lĩnh, sao phải để ý nhiều như vậy, ngồi xuống cùng ăn đi. Kỳ Du vội vàng lắc đầu, thuộc hạ không dám, đây là yến tiệc, Lâm công tử có thể dùng, chắc chắn là lệnh của hoàng thượng. Bị hắn nói như vậy, Lâm Vân cũng không còn tâm trạng ăn uống nữa, đặt đũa xuống, nhíu mày, Kỳ Du, ngươi có gì thì nói thẳng ra, đừng vòng vo tam quốc.
Kỳ Du cũng không giấu giếm nữa, gật đầu, được, Lâm công tử sảng khoái, vậy thuộc hạ xin nói thẳng, ta vừa từ phủ Thôi đại nhân trở về, nghe nói trưa nay Lâm công tử đã xảy ra chút mâu thuẫn với Thôi đại nhân, có chuyện này sao? Đúng vậy, nhưng tại hạ chỉ là muốn bảo vệ lợi ích của mình, không có ý bất kính với Thôi đại nhân, hơn nữa, tại hạ là thương nhân thì phải coi trọng lợi nhuận, không thể làm không công. Ta nói vậy, Kỳ thống lĩnh có hiểu không? Kỳ Du nhận ra thái độ của Lâm Vân đối với mình dường như mạnh hơn, điều này càng khiến hắn bất an. Chẳng lẽ hoàng thượng đã bí mật hứa hẹn điều gì với Lâm Vân? Con người thường tự mình dọa mình. Kỳ Du chính là như vậy. Nghĩ đến đây, giọng điệu của Kỳ Du cũng mềm mỏng hơn. Lâm công tử, chàng đừng hiểu lầm, thuộc hạ không phải đến đây để hỏi tội, chỉ là lần này chàng tìm Thôi đại nhân bàn chuyện mua bán khoáng sản. Thôi đại nhân vừa phải giúp chàng liên lạc với người mua, vừa phải gánh chịu rủi ro, lẽ ra phải được hưởng phần lớn lợi nhuận. Dù sao cũng là buôn bán mà, không có vấn đề gì chứ. Lâm Vân nhếch mép cười, ai mà không gánh chịu rủi ro. Ban đầu ta hợp tác với Thôi đại nhân là vì sự công bằng, nếu Thôi đại nhân muốn ỷ thế hiếp người, thì không còn gì để nói nữa, còn chuyện mua bán khoáng sản, không làm cũng được, dù sao ta, Lâm Vân, không dựa vào khoáng sản cũng có thể kiếm tiền. Kỳ thống lĩnh nếu không còn việc gì thì có thể đi rồi, đừng làm phiền vợ chồng ta dùng bữa. Kỳ Du thầm mắng Lâm Vân to gan, nếu là trước đây, hắn chắc chắn sẽ trở mặt ngay lập tức. Nhưng bây giờ hắn nghi ngờ Lâm Vân đã gặp riêng hoàng thượng, hơn nữa còn được hứa hẹn điều gì đó. Nếu không, sao Lâm Vân lại dám nói chuyện với hắn như vậy? Lâm Vân nhìn Kỳ Du đang đứng yên tại chỗ. Sao vậy? Không hiểu sao? Kỳ Du, ta nói cho ngươi biết, ngươi đã nhận bạc của ta thì phải làm việc cho ta. Nếu không, ngươi lấy tư cách gì mà đứng trước mặt ta lên mặt dạy đời? Kỳ Du mặt mày tối sầm. Lâm Vân, kinh thành có quy củ của kinh thành, đừng tưởng có chỗ dựa mà có thể không kiêng nể gì. Nhìn khắp Đại Đoan, Phong Dương quận chỉ là một nơi nhỏ bé, Ngưu Bối thôn của ngươi càng nhỏ bé hơn, vì vậy, tuyên ngươi làm người đừng quá kiêu ngạo. Lâm Vân đứng phắt dậy, Kỳ Du, nói xem ngươi đã nhận của ta bao nhiêu bạc, lúc trước ngươi đã hứa sẽ giúp ta những gì, đừng có ăn cháo đá bát, ngươi và Thôi đại nhân ăn nói thật khó nghe, nếu không có lợi ích của ta lấy gì mà đảm bảo lợi ích của các ngươi? Kỳ Du tức giận, hắn chưa bao giờ bị người khác chỉ thẳng mặt mắng như vậy, liền rút súng che ra, nhưng Lâm Vân phản ứng còn nhanh hơn. Khẩu súng lục ổ quay nhỏ gọn đã nằm trong tay hắn, chĩa thẳng vào giữa trán Kỳ Du, lạnh lùng nói, ngươi rút súng đi, sao không rút nữa, xem ai nhanh hơn ai. Kỳ Du chớp lặng, hắn là thống lĩnh thị vệ đại nội, võ nghệ cao cường, ra tay cũng rất nhanh nhẹn, nhưng lại không nhanh bằng Lâm Vân, nguyên nhân là vì súng che quá lớn, muốn rút ra sử dụng cần phải có động tác lớn, còn súng lục ổ quay của Lâm Vân chỉ cần rút ra từ trong ngực, tốc độ tự nhiên nhanh hơn. Lâm Vân, đây là súng gì, sao ta chưa từng thấy? Kỳ Du nhíu mày. Hắn có thể cảm nhận rõ ràng sự lạnh lẽo từ nòng súng. Lâm Vân cười khẩy, là súng gì không liên quan đến ngươi, nhưng ta có thể nói cho ngươi biết, ngươi có thể lấy được súng che từ tay ta, chứng tỏ ta đã chế tạo ra vũ khí lợi hại hơn. Nếu ngay cả ngươi, thống lĩnh thị vệ đại nội, mà ta còn không đối phó được, thì làm sao ta đối phó với phiên vương Lâm gia? Nghe Lâm Vân nói vậy, Kỳ Du tức đến mức mặt mày tái mét, vũ khí mà hắn tốn bao nhiêu công sức mới có được, trước mặt Lâm Vân lại không có cơ hội sử dụng. Đối với hắn, một thống lĩnh thị vệ đại nội, đây là một sự sỉ nhục lớn. Lâm Vân, ngươi có biết ngươi đang chĩa súng vào một quan tam phẩm của triều đình không? Nếu ngươi dám nổ súng, hôm nay ngươi sẽ chết. Thật sao? Kỳ thống lĩnh nói vậy, ta lại càng muốn thử xem. Nói rồi, Lâm Vân đã đặt ngón tay lên cò súng, phát ra tiếng cạch. Âm thanh này đối với Kỳ Du như tiếng chuông từ địa ngục, khiến hắn toát mồ hôi lạnh. Lâm công tử, chúng ta có gì từ từ nói. Được, ngươi còn muốn nói gì thì nói đi. Lâm Vân không phải thực sự muốn trở mặt với bọn họ, nhưng hắn phải thể hiện thực lực của mình. Thôi Minh Sung không phải muốn dùng quyền thế để nói chuyện sao? Vậy Lâm Vân sẽ cho hắn ta biết, đôi khi có quyền thế cũng chưa chắc đã là tốt. Lâm công tử, có thể cất súng đi được không? Lỡ cướp cò thì không phải chuyện đùa đâu. Kỳ thống lĩnh sợ gì chứ, sống chết có số. Hơn nữa, trong mắt ngươi, nếu ngươi bị giết, ta cũng phải đền mạng. Lâm Vân cười lạnh, tuy giọng điệu nhỏ nhẹ, nhưng ai cũng có thể cảm nhận được sự uy hiếp mạnh mẽ của hắn. Kỳ Du im lặng, nhất thời không biết nên giải thích thế nào. Hắn không ngờ Lâm Vân lại dám trở mặt, còn dùng súng để đối đầu với hắn. Lúc này, Lâm Vân đột nhiên cất súng lục ổ quay đi, mở ổ đạn ra trước mặt Kỳ Du, giới thiệu, đây gọi là súng lục ổ quay, trong ổ đạn có thể chứa 6 viên. Vừa nói, hắn vừa đổ 6 viên đạn ra lòng bàn tay, rồi lại lắp một viên vào, xoay ổ đạn, lên đạn. Lâm Vân cười nói, Kỳ thống lĩnh, chúng ta chơi một trò chơi nhé, cược xem lần bắn tiếp theo có đạn hay không. Nếu có đạn, coi như ngươi số tận mạng cạn, nếu không có, ta sẽ tha cho ngươi. Thế nào? Cho dù Kỳ Du không hiểu về súng lục ổ quay, nhưng vừa rồi Lâm Vân thao tác trước mặt hắn cũng hiểu ý nghĩa của nó. Lúc này, mặt hắn đầm đìa mồ hôi lạnh, hắn đến đây vốn là để hỏi tội, ép Lâm Vân cúi đầu, không ngờ cuối cùng lại tự đẩy mình vào đường cùng. Lâm công tử, thôi bỏ đi,
Ta đảm bảo lát nữa gặp Thôi đại nhân, nhất định sẽ cố gắng hết sức thuyết phục hắn nhường lại một phần lợi ích, được không? Nhưng Lâm Vân không thèm nghe hắn nói nhảm. Lần mua bán khoáng sản này, hắn muốn không phải là 5 phần, mà là 7 phần. Điều này Thôi Minh Sung chắc chắn sẽ không đồng ý. Vì vậy, Lâm Vân chỉ có thể dựa vào những gì Hoàng thượng đã nói, chứng tỏ là muốn làm chỗ dựa cho hắn. Nếu Lâm Vân không mượn thế thì đúng là ngu ngốc. Hơn nữa, hắn cũng không định tự mình thừa nhận, cứ nửa thật nửa giả mới là thượng sách. Lâm Vân giơ tay lên bóp cò, quả nhiên trong ổ đạn không có đạn, chỉ phát ra tiếng kim loại va chạm. Kỳ Du run rẩy, cả đời hắn chưa bao giờ sợ một người như vậy. Lâm Vân cười nói, xem ra vận may của ngươi không tệ, nhưng trong ổ đạn không có đạn. Kỳ Du cười gượng, tốt, Lâm công tử, chàng hài lòng rồi chứ? Một phát súng vẫn chưa đủ đồ, hay là thêm một phát nữa nhé? Nếu phát này vẫn không có đạn, ta sẽ tha cho ngươi. Chưa đợi hắn nói hết câu, Lâm Vân đã nổ súng, nhưng lần này vẫn không có đạn bắn ra. Kỳ Du hai tay giơ cao quá đầu, vì quá căng thẳng, toàn thân ướt đẫm mồ hôi lạnh, thở hổn hển. Lâm Vân cuối cùng cũng cất súng đi, hài lòng nói, xem ra ông trời không muốn ngươi chết, vậy ta sẽ tha cho ngươi, bây giờ ngươi có thể đi rồi. Kỳ Du vội vàng đứng dậy, xoay người bỏ chạy, nhưng vì quỳ lâu, cộng thêm căng thẳng, khiến hắn bị chuột rút, ngã nhào xuống đất, rồi lại vội vàng bò dậy. Thấy hắn sắp chạy ra khỏi cửa, Lâm Vân trầm giọng nói với Thôi Minh Sung, nếu muốn tiếp tục hợp tác, từ nay về sau chúng ta sẽ chia 7/3, nếu hắn không đồng ý, Kỳ thống lĩnh không cần đến gặp ta nữa, chúng ta cứ chờ xem. Lần này lên kinh, Lâm Vân đã thu hoạch được rất nhiều, có được sự ủng hộ ngầm của Hoàng thượng, hắn cũng không còn coi Thôi Minh Sung ra gì nữa, hắn càng tỏ ra tự tin, Kỳ Du và Thôi Minh Sung càng sợ hãi. Bây giờ hai người bọn họ đều không dám chắc Lâm Vân có gặp Hoàng thượng hay không, chính sự không chắc chắn này mới đáng sợ nhất. Lần này, Kỳ Du không dám trả lời, chỉ vâng dạ rồi vội vàng biến mất. Diệp Vãn Thanh đứng bên cạnh xem náo nhiệt, không biết nên nói gì. Phu quân nàng hôm nay đã đắc tội với cả Thôi Minh Sung và Kỳ Du, tuy có được sự ủng hộ ngầm của Hoàng thượng, nhưng không có nghĩa là bọn họ sẽ được an toàn. Phải biết rằng, dễ gặp Diêm Vương, khó gặp tiểu quỷ. Với tính cách của Thôi Minh Sung và Kỳ Du, chắc chắn bọn họ sẽ trả thù. Diệp Vãn Thanh lo lắng, phu quân, tại sao chàng lại trở mặt với Kỳ Du? Ta chỉ muốn gửi cho bọn họ một thông điệp mà thôi, còn bọn họ có dám làm gì hay không, thì không phải là chuyện ta có thể quyết định được. Nửa thật nửa giả mới có thể tạo ra sức răn đe lớn nhất, đặc biệt là Lâm Vân. Hôm nay thông qua những lời nói của Thôi Minh Sung, hắn đã nhận ra rõ ràng, lão già này muốn coi hắn như con gà đẻ trứng vàng, hơn nữa còn muốn hoàn toàn khống chế hắn. Điều này rõ ràng đã vượt quá giới hạn của Lâm Vân. Kỳ Du mồ hôi nhễ nhại, chạy một mạch đến phủ Thôi Minh Sung. Người gác cổng nhận ra Kỳ Du, nhưng thấy hắn hốt hoảng như vậy, đều tò mò, Kỳ thống lĩnh, sao ngài lại hốt hoảng như vậy? Thôi đại nhân đâu? Lão gia đang ở thư phòng đọc sách. Chưa đợi hắn nói hết câu, Kỳ Du đã chạy thẳng đến thư phòng. Trong thư phòng đèn đuốc sáng trưng, Kỳ Du không gõ cửa, trực tiếp xông vào. Thôi Minh Sung đang tức giận, nhưng thấy Kỳ Du hốt hoảng như vậy, trong lòng liền lột bột một tiếng, hỏi, hoảng hốt như vậy, còn ra thể thống gì nữa? Kỳ Du lúc này mới thở phào nhẹ nhõm, đại nhân, thuộc hạ vừa từ Vân phủ trở về, Lâm Vân hình như đã gặp riêng Hoàng thượng rồi. Thôi Minh Sung đứng bật dậy, vẻ mặt kinh ngạc, hắn đợi cả buổi chiều, chính là để đợi thánh chỉ, hắn tưởng Hoàng thượng sẽ dẫn hắn theo cùng để gặp Lâm Vân, không ngờ Hoàng thượng lại đến Vân phủ một mình. Hoàng thượng nói gì? Kỳ Du lắc đầu, thuộc hạ không biết, chỉ là đoán thôi. Sau đó, hắn kể lại mọi chuyện đã xảy ra với Lâm Vân. Thôi Minh Sung mặt mày tối sầm, vậy là ngươi cũng không chắc chắn Hoàng thượng có gặp hắn hay không? Vâng, nhưng khi thuộc hạ đến, Lâm Vân đang dùng bữa tối, vậy mà lại là ngự thiện. Đây là món ăn mà chỉ có hoàng tộc mới được dùng, nếu không có lệnh của Hoàng thượng, bọn họ không dám dâng lên. Thôi Minh Sung im lặng, Kỳ Du lại nói, Lâm Vân bây giờ rất tự tin, ngay cả thuộc hạ cũng không dám trêu chọc. Hơn nữa, hắn còn nói, hắn nói gì? Thôi Minh Sung hỏi. Hắn nói nếu đại nhân còn muốn hợp tác với hắn, sau này sẽ chia 7/3, nếu không đồng ý, thì cứ chờ xem. Kiêu ngạo vô cùng, Thôi Minh Sung tức giận đập mạnh tay xuống bàn, bút mực, giấy tờ trên bàn rơi xuống đất, mực đen bắn tung tóe. Hay là chúng ta cứ nhượng bộ đi, Lâm Vân này không dễ chọc, nhớ hắn thực sự được Hoàng thượng ủng hộ, chúng ta chắc chắn sẽ thua, hơn nữa chúng ta cũng không dám đánh cược. Kỳ Du đã hoàn toàn nhìn thấu, chiêu này của Lâm Vân tuy có vẻ lỗ mãng, nhưng thực chất là đánh vào tâm lý, rất cao tay, bọn họ tuyệt đối không thể từ chối. Thôi Minh Sung hít sâu một hơi, rồi thở dài, thôi được rồi, ngày mai rảnh rỗi, ngươi đi cùng ta đến gặp hắn, chúng ta nói chuyện rõ ràng. Thôi Minh Sung vẫn quyết định nhượng bộ, một mình Lâm Vân thì hắn không sợ, nhưng nếu phía sau còn có Hoàng thượng, thì hắn cũng không dám đắc tội, nhưng hắn không biết, Lâm Vân chỉ đang mượn oai hùng. Khoáng sản là tài nguyên độc quyền của Hoàng thất, người ngoài không được phép khai thác, nếu vi phạm sẽ bị xử tử. Điều này ai cũng biết, Thôi Minh Sung cũng biết, nhưng hắn dám đánh cược không? Hắn không có gan đó, nếu đánh cược sai,
hoặc cho dù đánh cược đúng cũng vô dụng, đến lúc đó, những chuyện mờ ám này bị phanh phui, hắn cũng không có kết cục tốt đẹp gì. Lâm Vân, ngươi giỏi lắm, ta càng ngày càng bội phục ngươi. Trước đây, Thôi Minh Sung không coi Lâm Vân ra gì, dù sao hắn cũng chỉ là một nhân vật ở vùng quê hẻo lánh Ngưu Bối thôn, nhưng bây giờ thì khác, Lâm Vân vậy mà lại bí mật gặp hoàng thượng, cho dù Thôi Minh Sung có ngốc đến đâu cũng hiểu, chắc chắn là chuyện liên quan đến xẻo thịt phiên vương, thêm vào đó, trước đây hắn đã nhiều lần nói tốt cho Lâm Vân trước mặt hoàng thượng, chắc chắn hoàng thượng rất coi trọng hắn, đây chính là gậy ông đập lưng ông, cho dù Thôi Minh Sung có hối hận, thì bây giờ cũng đã muộn, hơn nữa, trong lòng Thôi Minh Sung, Lâm Vân đã được coi như người của hắn. Lần này Lâm Vân lên kinh, Thôi Minh Sung vốn định nhân cơ hội này thu phục Lâm Vân hoàn toàn, để hắn thần phục, trung thành với mình. Như vậy, lợi ích lâu dài mà hắn có được sẽ lớn hơn, chuẩn bị cho việc thăng quan tiến chức của hắn. Nhưng không ngờ, Lâm Vân lại là một củ khoai lang nóng, lại còn rất cứng đầu, không chịu nhường một chút lợi ích nào. Điều này khiến Thôi Minh Sung rất khó chịu, nhưng hắn lại không làm gì được Lâm Vân. Nếu thực sự ra tay giết hắn, e rằng bên hắn cũng không phải đối thủ. Muốn dùng danh nghĩa triều đình để bắt hắn lại càng không thực tế. Đặc biệt là hắn nghi ngờ Lâm Vân đã gặp riêng hoàng thượng, nếu hắn dám làm vậy, cuối cùng người gặp xui xẻo nhất định là hắn. Sáng hôm sau, trời ở kinh thành sáng muộn hơn, lúc này đã là giờ mão, mặt trời mới vừa mọc, nếu ở Ngưu Bối thôn, lúc này đã thấy rõ mặt trời rồi. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh cũng đã dậy từ sớm, dù sao hai vợ chồng khó khăn lắm mới có cơ hội ở riêng, cũng rất tận hưởng cảm giác này, nhưng lên kinh là để làm việc, không thể suốt ngày quấn quýt lấy nhau được. Khi Lâm Vân từ phòng ngủ đi ra, Diệp Vãn Thanh đã nói chuyện với cung nữ hồi lâu. Trên bàn bày biện vài đĩa thức ăn nhỏ, cháo trắng vẫn còn bốc khói nghi ngút, tỏa ra mùi thơm ngào ngạt. Lâm Vân hít sâu một hơi, cảm thấy sảng khoái, quả nhiên là Ngự Thiện, ngay cả bữa sáng cũng tinh tế như vậy. Nói rồi, hắn ngồi xuống ghế, vừa cầm đũa lên định ăn, thì bị Diệp Vãn Thanh vỗ vào mu bàn tay. Đi rửa mặt, phu quân bây giờ cũng là người có thân phận rồi, sao lại không chú ý vệ sinh gì cả? Lâm Vân cười khổ, đành phải đứng dậy đi rửa mặt. Cung nữ đã chuẩn bị sẵn đồ dùng rửa mặt, chậu đồng, khăn mặt bông trắng. Lâm Vân lẩm bẩm, nàng sao càng ngày càng giống Ngũ Nguyệt vậy? Diệp Vãn Thanh nhìn bóng lưng Lâm Vân, tự nhiên cũng nghe thấy hắn lẩm bẩm, liền mỉm cười, trong lòng tràn đầy tự hào. Phu quân nàng, ở bên ngoài là người đàn ông đỉnh thiên lập địa, ở nhà lại sợ vợ như vậy, khắp Đại Đoan, tìm đâu ra người đàn ông như vậy? Phải biết rằng, trong xã hội phong kiến này, 99% đàn ông đều là được dựa, địa vị của phụ nữ rất thấp, nhưng dù là Diệp Vãn Thanh hay những phu nhân khác, đều không cảm thấy bị Lâm Vân áp bức. Hơn một năm qua, hắn luôn quan tâm, chăm sóc bọn họ. Chẳng mấy chốc, Lâm Vân rửa mặt xong, cả người sảng khoái hơn rất nhiều. Lúc này, cung nữ tiến lên, đưa cho hắn một chiếc hộp gỗ tròn. Lâm Vân tò mò, đây là gì? Lâm công tử, đây là tinh chất thảo dược do Bách Thảo Đường nghiên cứu, chuyên dùng cho hoàng tộc, có tác dụng dưỡng da. Cung nữ có vẻ rất thích thứ này, lại giống như đang cố ý khoe khoang trước mặt Lâm Vân. Lâm Vân nhận lấy hộp gỗ, đưa lên mũi ngửi. Đây chẳng phải là sữa dưỡng thể sao? Sữa dưỡng thể? Cung nữ ngẩn người, đây là lần đầu tiên nàng ta nghe thấy từ này, nhưng lại cảm thấy cái tên này rất hay. Diệp Vãn Thanh cũng đi tới, nhìn chằm chằm vào lọ tinh chất thảo dược trong tay Lâm Vân, vẻ mặt ghen tị. Phu quân, đây là bảo bối của hoàng gia. Thiếp vừa thoa lên mặt, cảm giác mát lạnh, lại có mùi thơm thoang thoảng của thảo dược. Lâm Vân trực tiếp trả lại hộp gỗ cho cung nữ, kinh thường nói, đây có là gì đâu, chỉ là phương pháp chiết xuất cơ bản nhất thôi. Nhị phu nhân đừng ghen tị, đợi chúng ta về nhà, ta sẽ chiết xuất sữa dưỡng thể cho nàng, có thể thoa toàn thân, giữ cho làn da luôn mềm mại, mịn màng. Diệp Vãn Thanh sáng mắt lên, thật sao? Lâm Vân trợn trắng mắt, nàng còn không tin ta sao? Ta bao giờ nói khoác lác chứ? Hi hi, cũng đúng, thiếp tin chàng. Chúng ta mau ăn sáng thôi, lát nữa còn phải đến nhà tỷ tỷ ta nữa. Lâm Vân gật đầu, rồi nắm tay nàng đi ăn sáng, để lại tiểu cung nữ đứng đó ngơ ngác. Tuy nàng ta chỉ là một tiểu cung nữ, không hiểu rõ năng lực của Lâm Vân, nhưng có thể ở trong Vân phủ, lại được hoàng thượng dặn dò phải hầu hạ chu đáo, chứng tỏ Lâm công tử này không phải người tầm thường. Nhưng nói có thể chế tạo ra sữa dưỡng thể tốt hơn cả Bách Thảo Đường, nàng ta không tin. Sau khi ăn sáng xong, Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh đang ngồi nghỉ ngơi, nói chuyện phiếm. Hai người định giờ tỵ sẽ đến nhà đại tỷ, nhưng không ngờ Kỳ Du và Thôi Minh Sung lại cùng nhau đến. Cả hai đều ăn mặc giản dị. Lâm Vân thấy vậy, biết bọn họ đến đây là để xin lỗi. Nếu bọn họ mặc quan phục, áp lực mà hắn phải chịu sẽ càng lớn hơn. Lâm Vân liền đứng dậy nghênh đón. Ồ, đây không phải là Thôi đại nhân và Kỳ thống lĩnh sao? Sao hai người lại đến cùng nhau vậy? Thôi Minh Sung và Kỳ Du thầm mắng trong lòng, nhưng cũng phải khen ngợi Lâm Vân đúng là nhân vật lợi hại, không để lộ vui giận, yêu ghét. Rõ ràng hôm qua hai bên cãi nhau kịch liệt, cuối cùng còn rút súng ra đối đầu, nhưng hôm nay gặp lại như chưa có chuyện gì xảy ra, dường như đã quên hết những chuyện không vui hôm qua. Thôi Minh Sung thấy vậy, cũng giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Lâm công tử khó khăn lắm mới lên kinh một chuyến,
ta và Kỳ thống lĩnh dù bận rộn đến đâu cũng phải đến gặp mặt. Lâm công tử chắc không chê chứ? Ha ha, đương nhiên là không. Đại nhân bận trăm công nghìn việc, còn dành thời gian quý báu đến gặp tại hạ rất vinh hạnh. Mau vào trong ngồi. Thôi Minh Sung và Kỳ Du nhìn nhau, rồi mới ngồi xuống. Chẳng mấy chốc, Diệp Vãn Thanh bưng ra một ấm trà nóng, tự mình rót trà cho Thôi Minh Sung và Kỳ Du. Thôi Minh Sung nói, được nhị phu nhân tự mình rót trà, lần này ta đến đây coi như cũng đáng giá. Diệp Vãn Thanh mỉm cười, đại nhân quá khen rồi, phu quân và đại nhân, Kỳ thống lĩnh là bạn bè, tiếp tự nhiên phải tiếp đón chu đáo. Thôi Minh Sung và Kỳ Du thầm nghĩ, Diệp Vãn Thanh này quả nhiên là con gái của ngự sử Diệp Như Huỳnh, cử chỉ, lời nói đều toát lên phong thái của con nhà danh môn, hơn nữa lời nói còn ẩn chứa hàm ý sâu xa. Những lời nói tưởng chừng như xã giao đơn giản này lại ẩn chứa hàm ý sâu xa. Diệp Vãn Thanh chủ động rót trà, là coi hai người họ như bạn bè bình đẳng. Hơn nữa, vừa rồi khi Thôi Minh Sung bước vào, Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh cũng không hề thất lễ. Nếu là trước đây, tuyệt đối không thể nào như vậy. Có thể thấy, tuy chỉ mới qua một ngày một đêm, nhưng mối quan hệ giữa bọn họ đã có sự thay đổi tinh tế. Thôi Minh Sung là người nhạy bén, cười gượng, nhận lấy chén trà, nhìn Lâm Vân, Lâm công tử, nghe nói hôm qua hoàng thượng đến gặp cậu, không biết ngài ấy đã dặn dò gì. Lâm Vân cười khẩy, ai nói hoàng thượng đến, ta chưa từng nói. Vãn Thanh, là nàng nói cho Thôi đại nhân biết sao, thiếp không nói. Diệp Vãn Thanh cũng mỉm cười, biết phu quân mình lại muốn giở trò rồi. Thôi Minh Sung thở dài, hai tay cầm chén trà ấm, nói, Lâm công tử, cậu đừng chối nữa. Sáng nay sau khi tan chiều, ta đã hỏi hoàng thượng, cũng đã được ngài ấy xác nhận. Nếu Thôi đại nhân đã biết rồi, thì còn hỏi làm gì? Lâm Vân tỏ ra bình tĩnh, không hề có chút dao động nào. Lâm công tử, chuyện hôm qua là ta sai, ta xin lỗi cậu, là ta quá ngang ngược, chúng ta có thể bỏ qua những chuyện không vui đó được không? Ít nhất bây giờ chúng ta vẫn là bạn bè. Hơn nữa, hoàng thượng đã nói, bảo ta hỗ trợ Lâm công tử đối phó với phiên vương Lâm gia. Vì vậy, nói đến đây, Lâm Vân cuối cùng cũng cảm nhận được thành ý của Thôi Minh Sung, mới gật đầu. Được, ta chấp nhận lời xin lỗi của ngươi. Vậy chuyện khai thác khoáng sản mà chúng ta đã bàn bạc trước đó, mọi việc cứ theo như Lâm công tử đã nói, chia 7/3. Sáng nay trong cung, sau khi biết hoàng thượng đã gặp Lâm Vân, Thôi Minh Sung liền thay đổi thái độ, hắn tự nhiên là sợ Lâm Vân mách tội hắn với hoàng thượng. Tuy Lâm Vân không biết những bí mật khác của hắn, nhưng chỉ riêng chuyện giải quyết thiên tai ở Hạo Thành, hắn đã biển thủ gần 10 vạn lượng bạc. Số bạc này đều là tiền của quốc khố, một khi bị phát hiện, 10 cái đầu của hắn cũng không đủ chém. Mà Lâm Vân cũng hiểu, Thôi Minh Sung chịu nhún nhường là vì sợ hắn vạch mặt, liên lụy đến hắn. Lâm Vân hài lòng mỉm cười, nếu Thôi đại nhân đã có thành ý như vậy, vậy chúng ta cứ tiếp tục hợp tác. Được, được, bây giờ Lâm công tử có thể nói cho ta biết hôm qua hoàng thượng đã nói gì rồi chứ? Lâm Vân đáp, Thôi đại nhân, những gì hoàng thượng nói, tại hạ không dám tiết lộ. Hơn nữa, Vân vô hí ngôn, Thôi đại nhân chỉ cần biết, tại hạ đã được hoàng thượng ủng hộ, sau này tư binh ở Ngưu Bối thôn của ta cũng sẽ được chính thức biên chế vào quân đội triều đình. Ta nói vậy, Thôi đại nhân có hiểu không? Thôi Minh Sung và Kỳ Du đều trợn tròn mắt, vô cùng kinh ngạc. Vài câu nói đơn giản của Lâm Vân lại tiết lộ quá nhiều thông tin, khiến hai người đều ngây người ra. Tư binh ở Ngưu Bối thôn được chính thức biên chế vào quân đội triều đình. Kỳ Du là người phản ứng nhanh nhất, đứng bật dậy, cười nói: "Chúc mừng Lâm công tử, xem ra lần này chàng sắp thăng quan tiến chức, trở thành đại tướng quân thống lĩnh một phương rồi." Thực ra, theo suy đoán của hắn cũng không sai. Kỳ Du và Thôi Minh Sung đều biết trong Ngưu Bối thôn có một lực lượng vũ trang tinh nhuệ, tuy số lượng không nhiều, nhưng sức chiến đấu rất mạnh, đặc biệt là sau khi được trang bị súng tre, có thể lấy một địch 10. Thôi Minh Sung cũng hoàn hồn, cười khổ, chắp tay: "Lâm công tử, xem ra đến khi phiên vương Lâm gia bị tiêu diệt, chính là ngày Lâm công tử phong hầu bái tướng rồi, ta xin chúc mừng cậu trước." Việc hai người có thể đoán được điều này, Lâm Vân cũng không thấy lạ, làm quan trong triều, độ nhạy cảm với quân sự, chính trị đều rất cao, nếu ngay cả chuyện này mà cũng không phân tích được, thì mấy chục năm làm quan cũng uổng phí. Lâm Vân thở dài: "Thôi đại nhân, Kỳ thống lĩnh, sao lại nói vậy, tại hạ không muốn làm quan. Hôm qua ta cũng đã nói với hoàng thượng rồi, cho dù không làm quan, ta cũng nhất định sẽ cống hiến cho triều đình." "Thôi được rồi, không nói chuyện đó nữa. Thôi đại nhân, hiện tại tại hạ vẫn quan tâm nhất đến vấn đề tiêu thụ khoáng sản. Nếu bây giờ ta có thể cung cấp vài trăm tấn sắt, đại nhân có thể tìm được người mua không?" "Lâm công tử, chuyện này cần phải bàn bạc kỹ lưỡng, cậu cũng biết, khoáng sản khác với lương thực, tuy hộ bộ cũng quản lý việc này, nhưng cuối cùng vẫn phải bàn bạc với binh bộ. Vì vậy, cho ta chút thời gian, nhiều nhất là nửa tháng, ta nhất định sẽ trả lời cậu." Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh nhìn nhau, đều hiểu ra, nói vòng vo một hồi, Thôi Minh Sung vẫn muốn tìm binh bộ để tiêu thụ sắt, vậy hắn còn tốn công lấy lòng Thôi Minh Sung làm gì? Điều này càng khiến hắn quyết tâm đến nhà đại tỷ của Diệp Vãn Thanh, xem ra dựa vào ai cũng không bằng dựa vào người nhà. Nhưng những lời này Lâm Vân sẽ không nói với Thôi Minh Sung. Thôi Minh Sung vẫn còn có ích cho kế hoạch của hắn chỉ thay đổi kế hoạch, không đặt tất cả trứng vào một giỏ mà thôi. Được,
vậy làm phiền đại nhân rồi. Những lời này của Lâm Vân coi như là tối hậu thư, Thôi Minh Sung và Kỳ Du tự nhiên cũng nhận ra, nhưng Kỳ Du thấy Thôi Minh Sung không phản ứng, hắn cũng chỉ biết đứng bên cạnh chờ đợi. Quả nhiên, Thôi Minh Sung ho khan một tiếng, Lâm công tử, khẩu súng lục mà hôm qua cậu tặng ta rất thích, nhưng hôm qua đi vội quá, quên lấy đạn rồi. Thôi Minh Sung cũng không ngốc, sau khi nghe nói Lâm Vân hôm qua đã dùng súng lục ổ quay để đối đầu với Kỳ Du, hắn cũng nhận ra loại vũ khí mới mà Lâm Vân chế tạo lợi hại đến mức nào, vì vậy, hắn cũng muốn có khả năng tự vệ, dù sao, không ai biết trước được tương lai sẽ xảy ra chuyện gì. Kỳ Du giật mình, nhìn Thôi Minh Sung với ánh mắt ghen tị, hắn vẫn đang dùng súng tre, còn Thôi Minh Sung lại được Lâm Vân tặng súng mới, không ghen tị sao được. Lâm Vân mỉm cười gật đầu, nhìn Diệp Vãn Thanh. Diệp Vãn Thanh liền quay về phòng ngủ lấy ra một túi vải nhỏ, đương nhiên không có nhiều đạn như trước, Lâm Vân cũng không thể nào cho hắn quá nhiều đạn, khi vũ khí mới dần dần phổ biến, giá trị của đạn sẽ càng rõ ràng hơn. Thôi Minh Sung kích động nhận lấy túi vải, mở ra xem, bên trong chỉ có 10 viên đạn, liền nhíu mày, Lâm công tử, sao chỉ có 10 viên, có phải hơi ít không? Ổ đạn của khẩu súng này chứa được 10 viên, nếu lắp đầy thì không còn viên nào dự trữ. Lâm Vân cười nói, thôi đại nhân, có lẽ người còn chưa biết, khẩu súng này không đáng giá, thứ thực sự đáng giá là đạn, mỗi viên đạn đều cần phải được chế tạo rất tỉ mỉ, hơn nữa còn tốn rất nhiều đồng và sắt, cho người 10 viên đã là không ít rồi, ta cũng không còn nhiều, mong đại nhân thông cảm. Thôi Minh Sung thở dài, biết hôm qua mình đã thực sự đắc tội với Lâm Vân, hôm qua, hắn tận mắt nhìn thấy khi Lâm Vân rút súng ra, còn có ít nhất vài trăm viên đạn, nhưng bây giờ chỉ cho hắn 10 viên, sự khác biệt quá lớn, nhưng sự đã rồi, hắn biết nói nhiều cũng vô ích, chỉ đành gật đầu đồng ý, rồi lắp 10 viên đạn vào ổ đạn trước mặt mọi người. Kỳ Du nhìn khẩu súng lục nhỏ gọn, tinh xảo trong tay Thôi Minh Sung, mắt đỏ hoe, nếu hắn có được một khẩu súng như vậy, lần sau đối đầu với Lâm Vân sẽ không bị thiệt nữa. Lâm công tử, chàng xem có thể tặng ta một khẩu súng như vậy không? Nếu không được, ta nguyện ý bỏ tiền ra mua. Kỳ Du vẫn không nhịn được, lên tiếng. Thôi Minh Sung thấy vậy cũng không tức giận, nếu thuộc hạ của hắn cũng có được khẩu súng này, thì tự nhiên là chuyện tốt. Lâm Vân cười tươi rói, được thôi, nhưng vì giá thành chế tạo khẩu súng này rất cao, mỗi khẩu 1 vạn lượng bạc, nếu muốn mua đạn, nể tình quen biết, ta có thể cho Kỳ thống lĩnh giá ưu đãi, mỗi viên 100 lượng. Đây quả thực là chém đẹp. Lời vừa nói ra, không chỉ Kỳ Du ngây người, mà Thôi Minh Sung cũng chết lặng, một khẩu vũ khí tinh xảo như vậy, 1 vạn lượng bạc hắn cũng có thể cắn răng chấp nhận, nhưng đạn là vật tiêu hao, mỗi lần bắn 100 lượng, vậy thì quá đen rồi. Ngay cả Diệp Vãn Thanh cũng suýt nữa thì bật cười, phải cố gắng nhịn, cúi đầu xuống, nhưng cơ thể run rẩy của nàng đã tố cáo nàng. Thôi Minh Sung và Kỳ Du mặt mày tối sầm, như vừa ăn phải ruồi. Lâm Vân nhìn thấy vẻ mặt của chúng, trong lòng cười lạnh, hai tên này lần trước bán lương thực đã cấu kết lừa hắn hơn 10 vạn lượng bạc, mối thù này không báo không phải là tính cách của Lâm Vân. Chúng đen phải không? Vậy hắn sẽ còn đen hơn. Vừa hay, hắn giỏi nhất là việc gậy ông đập lưng ông, dù sao tiền trong tay hai người chúng cũng không sạch sẽ, không lấy thì phí. Nhưng Kỳ Du đã nói ra rồi, nếu chê đắt, hắn sẽ mất mặt. Trong lòng hắn cũng hiểu, Lâm Vân là muốn hắn nhả lại số bạc đã ăn trước đó. Hắn cười khổ, mong Lâm công tử cho ta chút thời gian chuẩn bị, dù sao số tiền này cũng không nhỏ. Lâm Vân đáp, không sao, Kỳ thống lĩnh cứ từ từ tích góp, dù sao chúng ta còn nhiều thời gian. Thôi Minh Sung biết nói nhiều cũng vô ích, liền đứng giận, được rồi, nếu đã bàn xong rồi, vậy ta không làm phiền nữa, cáo lui. Hắn hôm nay coi như là tự rước lấy nhục, nhưng hắn lại không dám trở mặt với Lâm Vân. Ban đầu hắn muốn khống chế Lâm Vân, giờ thì hay rồi, ngược lại bị Lâm Vân khống chế. Vậy tại hạ không tiễn. Thôi Minh Sung đi đến cửa, bỗng nhiên dừng lại, hỏi, đúng rồi, Lâm công tử định khi nào rời kinh? Khoảng 2 ngày nữa, ngày mai hoặc ngày kia. Thực ra, Lâm Vân đã nói ngày mai sẽ về nhà, nhưng với mối quan hệ hiện tại giữa hắn và Thôi Minh Sung, tự nhiên không thể nói thật. Nhỡ lão già này chó cùng rứt dậu, phái người chặn đường hắn ở ngoài kinh thành thì không phải chuyện đùa. Thôi Minh Sung gật đầu, được, vậy ta không tiễn nữa. Nửa tháng sau, ta sẽ phái Kỳ thống lĩnh đến Ngưu Bối thôn gặp Lâm công tử. Lâm Vân gật đầu, nhìn hai người rời đi. Lúc này, Diệp Vãn Thanh mới không nhịn được nữa, cười ngặt nghẽo. Lâm Vân trợn trắng mắt, nàng cười cái gì? Phu quân, chàng không thấy lúc chàng nói một viên đạn bán 100 lượng, sắc mặt hai người bọn họ như vừa bị giẫm phải đuôi sao? Lâm Vân cười nói, đều tại bọn họ tự chuốc lấy, đã không uống rượu mời thì phải uống rượu phạt, ta sẽ cho bọn họ nếm thử thủ đoạn của ta, thật là sảng khoái. Phu quân, xem ra lần này Thôi Minh Sung đã thực sự nhượng bộ rồi, chuyến này chúng ta lên kinh coi như thu hoạch lớn. Lâm Vân gật đầu, cũng tạm được, tốt hơn dự kiến một chút, nhưng nàng cũng đừng đắc ý, Thôi Minh Sung dù sao cũng là hộ bộ thị lang, nếu muốn hãm hại chúng ta, có rất nhiều cơ hội. Hơn nữa, hắn chỉ nhượng bộ trước hoàng thượng, chứ không phải trước chúng ta, vì vậy, vẫn phải đề phòng. Vậy ý phu quân là vẫn làm theo kế hoạch trước đó, chia trứng ra nhiều giỏ.
ngoài mặt vẫn hợp tác với Thôi Minh Sung, ngầm thì hợp tác với tỷ phu ta. Diệp Vãn Thanh sáng mắt lên, cười nói, phu quân, chàng có biết điểm nào ở chàng hấp dẫn thiếp nhất không? Lâm Vân nhớn mày, ôm nàng vào lòng, điểm nào? Chính là sự cẩn thận và bình tĩnh của chàng. Dù trong bất kỳ tình huống nào, thiếp cũng chưa từng thấy chàng mất kiểm soát, càng nguy hiểm, chàng càng bình tĩnh, thật tuyệt vời. E rằng lần này Thôi Minh Sung về nhà sẽ phải buồn bực một thời gian. Lâm Vân véo mũi nàng, thôi được rồi, nàng đừng tâng bốc ta nữa, ta biết nàng muốn giúp nhà tỷ tỷ nàng, nên mới vui vẻ như vậy. Hứ, mới không phải. Tuy đúng là có nguyên nhân đó, nhưng thiếp đã là vợ người ta rồi, trong lòng coi trọng nhất chính là phu quân và gia đình nhỏ của chúng ta, những chuyện khác đều là thứ yếu. Lâm Vân thầm cảm thán, sao con người lại khác nhau đến vậy, nếu Tôn Tuyết Mông cũng được như Diệp Vãn Thanh thì tốt biết mấy. Tuy Tôn Tuyết Mông che giấu rất kỹ, nhưng Lâm Vân vẫn cảm nhận được, nàng ta luôn đặt Tôn gia lên hàng đầu. Được rồi, chúng ta chuẩn bị đi thôi. Diệp Vãn Thanh rời khỏi vòng tay Lâm Vân, quay về phòng ngủ trang điểm. Hôm nay nàng sẽ cùng phu quân đến nhà đại tỷ, tự nhiên không thể mất mặt, tuy là chị em ruột, nhưng dù sao cũng sẽ so sánh ngầm với nhau, tự nhiên muốn thể hiện mình tốt hơn, hạnh phúc hơn. Dù sao, sau khi xảy ra chuyện, nàng luôn bị người ngoài gièm pha, mưu phản không phải tội nhỏ, danh tiếng không tốt sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến tương lai của nàng. Vì vậy, Diệp Vãn Thanh cũng muốn dựa vào năng lực của Lâm Vân để dần dần thay đổi cách nhìn của các quan lại trong triều đối với nàng. Điều duy nhất khiến nàng tiếc nuối là không được diện kiến hoàng thượng. Thôi Minh Sung và Kỳ Du rời khỏi Vân phủ, trở về nhà. Kỳ Du cười khổ, đại nhân, chúng ta tiếp theo nên làm gì? Thôi Minh Sung cũng buồn bực, làm gì là làm gì, trời muốn mưa, nương muốn gả, những chuyện này không thể ngăn cản được, cứ để tên tiểu tử đó đắc ý một thời gian, hắn kiêu ngạo như vậy, sớm muộn gì cũng sẽ gặp rắc rối, đến lúc đó khó tránh khỏi việc kết thêm thù oán, chúng ta cứ chờ xem. Ý đại nhân là chúng ta chỉ có thể tránh né sao? Thôi Minh Sung quay sang nhìn hắn, chẳng lẽ Kỳ thống lĩnh có cao kiến gì? Kỳ Du vội vàng lắc đầu, không có, thuộc hạ chỉ muốn hỏi cho rõ thôi. Thôi được rồi, bây giờ đừng nói gì nữa, đã hoàng thượng coi trọng tên tiểu tử đó, lại còn liên quan đến chuyện xẻo thịt phiên vương, chúng ta tạm thời cứ hợp tác với hắn. Kỳ Du chỉ đành gật đầu, trong lòng ít nhiều cũng có chút chua xót, nhớ lại lần đầu tiên gặp Lâm Vân ở Ngưu Bối thôn. Lúc đó Thôi Minh Sung và Khâu Quang Nhật đích thân đến Ngưu Bối thôn để điều tra số lượng lương thực. Lúc đó, Lâm Vân chỉ là một nhân vật nhỏ bé, ở Ngưu Bối thôn cũng phải cẩn thận từng ly từng tí. Nhưng mới chưa đầy một năm, Lâm Vân đã phát triển đến mức khiến bọn họ phải dè chừng. Phải nói, Lâm Vân thực sự rất lợi hại. Lúc này, Thôi Minh Sung nói, ngươi có thể đi rồi, ta phải đến binh bộ gặp Tả Thị Lang một chút. Kỳ Du sáng mắt lên, đại nhân định bàn chuyện bán sắt với Tả đại nhân sao? Tả Thị Lang là quan tam phẩm của binh bộ, cùng cấp bậc với Thôi Minh Sung. Đương nhiên, nếu so sánh kỹ hơn, quyền lực trong tay Thôi Minh Sung vẫn lớn hơn. Binh bộ chỉ quản lý quân doanh và chiến tranh, không có quyền quản lý những việc khác, còn Thôi Minh Sung là hộ bộ thị lang, quản lý toàn bộ hậu cần của đại đoan, tuy chỉ là phó của thượng thư đại nhân, nhưng cũng nắm giữ quyền lực rất lớn. Hơn nữa, Thôi Minh Sung còn là sủng thần của hoàng thượng, nên bình thường, chỉ cần hắn lên tiếng, các quan lại khác đều phải nể mặt hắn ba phần. Trong triều, người duy nhất mà Thôi Minh Sung phải dè chừng là Mạnh Viên, Mạnh Trọng Đường và Phúc Lâm An. Phúc Trọng Đường, hai người này là những người có quyền lực lớn nhất, chỉ sau hoàng thượng. Trong đó, Mạnh Viên là Văn Uyên các đại học sĩ, kiêm tả đô ngự sử, lại bộ thượng thư, có thể nói là hô phong hoán vũ trong triều. Còn Phúc Lâm An là võ hầu các đại học sĩ, là hộ bộ thượng thư, kiêm quân cơ sứ thủ lĩnh đại thần, cũng là nhân vật quyền cao chức trọng. Thôi Minh Sung chính là thuộc hạ của Phúc Lâm An, nên trong triều, chỉ cần Thôi Minh Sung không trêu chọc hai người này, hắn không sợ bất kỳ ai. Kỳ Du rời khỏi phủ Thôi, trong lòng rối bời trăm mối, hắn cho rằng, nếu không có gì bất ngờ, Lâm Vân, con ngựa đen này, sớm muộn gì cũng sẽ nổi bật trong triều đại đoan, cuối cùng trở thành sủng thần của hoàng thượng, còn tương lai có thể đạt đến mức nào thì phải xem năng lực của Lâm Vân, nhưng với sự hiểu biết hạn hẹp của hắn về Lâm Vân dường như nắm giữ rất nhiều kỹ năng mới lạ, lợi hại, chẳng hạn như chế tạo súng lục, thuốc súng, những vũ khí có thể thay đổi cục diện tương lai, chỉ nhờ điều này, hoàng thượng chắc chắn sẽ trọng dụng hắn. Nghĩ đến đây, trong lòng Kỳ Du bỗng nhiên nảy ra một suy nghĩ táo bạo. Đúng vậy, hắn muốn âm thầm lấy lòng Lâm Vân, đây cũng coi như là một vụ đầu tư mạo hiểm, nếu thành công, con đường làm quan của hắn sau này cũng sẽ nhờ vào Lâm Vân mà thăng tiến. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh sửa soạn xong, liền đi thẳng đến nhà Diệp Vãn Như. Trên đường đi, Diệp Vãn Thanh còn đặc biệt mua một số quà tặng cao cấp, lẽ ra với địa vị đặc biệt hiện tại của Lâm Vân, không cần phải tặng quà cho nhà đại tỷ. Lần này hai vợ chồng đến đây là để bàn chuyện hợp tác, nói cách khác là nhờ vào người khác, tự nhiên phải thể hiện thành ý. Lâm Vân cũng không phản đối, thể hiện đủ thành ý cũng có thể nhanh chóng lấy được lòng tin của đối phương. Chẳng mấy chốc, hai người đến trước cửa nhà Diệp Vãn Như, vừa định gõ cửa, thì cửa đã được A Hương mở ra.
Nhị tiểu thư, người đến rồi. A Hương tỏ ra vô cùng nhiệt tình. Diệp Vãn Thanh nói, tên nô tài nhà ngươi thật là nhanh nhảu. Tỷ tỷ ta đâu? Đại tiểu thư đã đợi từ lâu rồi. Nói rồi, A Hương nhìn Lâm Vân với vẻ mặt khó dò, nói, vị này chắc là nhị cô ra rồi. Lâm Vân nhướng mày, hắn nhận ra người trước mặt chỉ là một hạ nhân, vậy mà lại có thể nói cười với vợ hắn, khiến hắn rất tò mò. Vãn Thanh, đây là ai? Phu quân, hắn tên là A Hương, là nô bộc của Diệp gia, chúng ta coi như là lớn lên cùng nhau. Sau khi tỷ tỷ lấy chồng, hắn liền đi theo. A Hương không hề tức giận khi Diệp Vãn Thanh nói hắn là nô bộc, khom người hành lễ với Lâm Vân. A Hương bái kiến nhị cô gia. Lâm Vân mỉm cười gật đầu, Diệp gia đối xử tốt với một nô bộc như vậy, cũng khiến hắn thấy được Diệp gia quả thực khác với những gia đình quan lại khác. Tuy cách làm việc của Diệp Như Huỳnh khiến Lâm Vân không đồng tình, nhưng thái độ của ông ta đối với người nhà lại rất đáng khen. Lúc này, từ trong nhà vang lên tiếng bước chân rồn rập. Diệp Vãn Như đi ra, nàng ta cũng ăn mặc lộng lẫy như hôm qua, tuy gia cảnh không mấy khá giả, nhưng khí chất vẫn rất sang trọng. Lâm Vân nhìn nàng ta hồi lâu, vẻ mặt ngẩn ngơ. Diệp Vãn Như cười khúc khích, vị này chắc là muội phu rồi, sao chàng lại nhìn ta chằm chằm như vậy, không sợ muội muội ta ghen sao? Diệp Vãn Thanh quả nhiên có chút ghen, véo mạnh vào eo Lâm Vân. Ái chà, Lâm Vân đau đớn, bừng tỉnh, cũng nhận ra mình đã thất lễ. Vãn Thanh, nàng nhìn gì đấy? Lâm Vân cười khổ, đại tỷ đừng hiểu lầm, tại hạ không có ý gì khác, chỉ là kinh ngạc vì dung mạo của tỷ và Vãn Thanh giống nhau như vậy, nếu gặp trên đường, e rằng tại hạ sẽ nhận nhầm. Diệp Vãn Như cười nói, ta và nhị muội là chị em sinh đôi, ta chỉ sinh trước nàng ấy một chút, đương nhiên là giống nhau rồi. Lâm Vân gật đầu, thì ra là vậy, muội phu vừa rồi có chút thất lễ, mong đại tỷ đừng trách. Thôi nào, đều là người một nhà cả, đừng khách sáo, mau mời vào. Diệp Vãn Như rất nhiệt tình, trong lòng càng coi Lâm Vân như Phật Di Lặc, dù sao, tương lai gia đình này có thể đổi đời hay không, đều phải xem Lâm Vân đối xử với bọn họ như thế nào. Mọi người vào phòng khách, sau khi an tọa, liền có người hầu bưng trà lên. Lâm Vân bưng chén trà lên nhấp một ngụm, cảm thấy hơi không thoải mái, vì Diệp Vãn Thanh và Diệp Vãn Như đang ghé vào nhau thì thầm, thỉnh thoảng lại liếc nhìn hắn. Diệp Vãn Như thì cười đầy ẩn ý, còn Diệp Vãn Thanh thì đỏ mặt, như vừa bị nói trúng tim đen, dáng vẻ đáng yêu muốn độn thổ. Lúc này, Lâm Vân ho khan một tiếng, hỏi, đại tỷ, tỷ phu khi nào về? Tỷ phu muội là tam đẳng thị vệ trong cung, phải đến giờ tỵ mới được về, nhưng hôm qua ta đã nói với hắn rồi, chắc hắn sẽ về sớm hơn. Sao vậy, muội phu có việc khác sao? Lâm Vân lắc đầu, không có, chỉ là hai người nói chuyện riêng, ta cũng không nghe được, hơi chán thôi. Phi, Diệp Vãn Như bật cười, thì ra muội phu tò mò chuyện này. Nàng nhìn muội muội mình, cười đầy ẩn ý. Diệp Vãn Thanh nói, phu quân, chàng hỏi làm gì? Ta và tỷ tỷ nói chuyện riêng của phụ nữ, chàng đừng hóng chuyện. Ai nói, nếu không có muội phu, muội lấy đâu ra con cái? Bị tỷ tỷ nói trúng tim đen. Diệp Vãn Thanh đỏ mặt. Lâm Vân lúc này mới hiểu ra, thì ra hai người họ đang bàn chuyện sinh con. Lúc này, Diệp Vãn Như nói, muội phu, ta nghe Vãn Thanh nói, chàng giỏi giang như vậy, cũng nên sớm sinh con. Đây gọi là song hỷ lâm môn, cũng tốt cho chàng. Lâm Vân trợn trắng mắt, thầm nghĩ, thật là ngụy biện, tỷ, chuyện của chúng ta, tỷ đừng xen vào. Phu quân muội còn rất nhiều việc phải làm, nhất là Lâm gia. Diệp Vãn Thanh nhất thời lỡ lời. Lâm Vân trầm giọng, Vãn Thanh. Diệp Vãn Thanh được nhắc nhở, mới sực tỉnh, vội vàng che miệng lại. Nhưng Diệp Vãn Như cũng không phải người thường, nhìn thấy phản ứng của muội muội và Lâm Vân, liền biết muội muội mình đã lỡ lời. Nàng ta vội vàng chuyển chủ đề, đúng rồi, muội phu, hôm qua ta nghe Vãn Thanh nói, chàng muốn tìm tỷ phu ta bàn chuyện làm ăn. Lâm Vân gật đầu, đúng vậy, người ta nói người giỏi không làm việc thừa đây cũng là chuyện tốt, ta và Vãn Thanh đã bàn bạc rồi, mới đến đây. Nghe Lâm Vân nói vậy, Diệp Vãn Như thầm mừng, câu nói này đã vô hình chung kéo gần mối quan hệ giữa hai gia đình. Diệp Vãn Như thở dài, muội muội ta từ nhỏ đã có phúc, có thể tìm được người chồng như muội phu, thật tốt, không giống như chồng ta, cả ngày bận rộn không thấy mặt mũi đâu, cả năm cũng không kiếm được bao nhiêu tiền, đâu giống như muội phu, số tiền chàng bán lương thực ở Ngưu Bối thôn một năm, e rằng đủ cho chúng ta kiếm 10 năm. Lâm Vân chỉ mỉm cười, thầm nghĩ, 10 năm, một thị vệ cấp 3, một năm lương chỉ có 80 lượng bạc, cộng thêm các khoản trợ cấp linh tinh, tổng cộng cũng không quá 100 lượng, cho dù làm 10 năm, cũng không quá 1.000 lượng, căn bản không thể so sánh với hắn, nhưng hắn cũng biết, tuy sống cùng một thế giới, nhưng lĩnh vực mà bọn họ tiếp xúc hoàn toàn khác nhau, hắn tiếp xúc toàn là quan lớn, hoặc thương gia giàu có. Diệp Vãn Như thấy nụ cười của Lâm Vân, nhớn mày, sao vậy, ta nói sai sao? Lúc này, Diệp Vãn Thanh nắm lấy tay nàng ta, tỷ phu làm tam đẳng thị vệ, 10 năm cũng không kiếm được 1.000 lượng, tuy đối với gia đình bình thường, đây đã là một con số khổng lồ, nhưng so với phu quân muội vẫn không thể so sánh được. Diệp Vãn Như đỏ mặt, lúng túng không biết làm sao, ban đầu chỉ định tìm một chủ đề để nói chuyện, không ngờ lại để lộ khuyết điểm kiến thức nông cạn của mình.
Vậy muội phu một năm bán lương thực được bao nhiêu tiền? Diệp Vãn Như cũng tò mò. Mà Diệp Vãn Thanh và Lâm Vân trước khi đến đã bàn bạc kỹ lưỡng, nếu muốn lôi kéo nhà đại tỷ, tự nhiên phải khiến bọn họ động lòng trước. Dù sao, chuyện mà Lâm Vân sắp nói là chuyện có thể mất mạng, nếu không có lợi ích đủ lớn để dụ dỗ, e rằng đại tỷ và tỷ phu nàng cũng không có gan tham gia. Diệp Vãn Thanh giơ tay lên, nắm chặt thành quyền. Chừng này. Diệp Vãn Như nhíu mày. Chừng này là bao nhiêu? 1 vạn lượng. Đây đã là suy đoán táo bạo nhất của nàng ta. Dù sao, Diệp gia tuy là gia đình quan lại, nhưng dưới sự dạy dỗ của Diệp Như Huỳnh, Diệp Vãn Như không hiểu biết nhiều về thế giới bên ngoài. Diệp Vãn Thanh cười lắc đầu, không phải 1 vạn lượng, mà là 10 vạn lượng. Đây là nàng cố tình nói ít đi, nếu số tiền bán lương thực năm ngoái không bị Thôi Minh Sung và Kỳ Du chia mất một nửa, chắc chắn còn nhiều hơn. Diệp Vãn Như hít sâu một hơi, đứng bật dậy, nhìn thấy vẻ mặt không thể tin được của nàng ta, Diệp Vãn Thanh trong lòng không hiểu sao lại thấy hả hê, lẽ ra nàng không nên cười nhạo tỷ tỷ mình như vậy, nhưng 2 năm trước, khi nàng xảy ra chuyện, tỷ tỷ còn cười nhạo nàng chọn sai đường, không nên làm việc ở bác sĩ viện, nàng ta nói, phụ nữ chỉ nên ở nhà chăm sóc chồng con. Vì vậy, nàng nói ra số tiền bán lương thực của Lâm Vân, cũng là muốn nói với tỷ tỷ, lựa chọn năm xưa của nàng không sai, không những không sai, mà còn là lựa chọn sáng suốt nhất. Quả nhiên, Diệp Vãn Như cũng hiểu được ý của muội muội, cười khổ, "Tiểu muội, xem ra tỷ đã sai rồi, ban đầu tỷ cứ nghĩ phụ nữ ở nhà chăm sóc chồng con là đủ rồi, kiếm tiền là việc của đàn ông, nhưng bây giờ, thật khó nói thành lời." Nhìn thấy Diệp Vãn Như buồn bã, Diệp Vãn Thanh cũng hơi hối hận, có phải mình quá đáng rồi không? Diệp Vãn Như nhìn Lâm Vân, ngượng ngùng nói, "Chàng rể, xin lỗi đã để chàng cười chê, người ta nói xấu hổ thì hổ ai, nhưng gia đình ta chỉ là bề ngoài giàu sang hào nhoáng mà thôi, nếu chàng có tài năng thì giúp chúng ta một tay, như chàng đã nói nước béo không chảy ruộng ngoài, sau này chúng ta là một nhà, ân tình này tỷ nhất định sẽ ghi nhớ trong lòng." Nghe những lời chân thành của tỷ, Diệp Vãn Thanh xúc động đến rơi nước mắt. Lâm Vân mỉm cười gật đầu, "Đại tỷ đừng nói vậy, người ta nói 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây, có lẽ là do ta may mắn nên mới kiếm được nhiều tiền, còn nhà đại tỷ có lẽ chỉ thiếu một cơ hội, đương nhiên, nếu không nắm bắt được cơ hội thì ai cũng không thể giúp được." Lâm Vân thấy thời cơ đã chín muồi, liền cố ý dẫn dắt cảm xúc của nàng ta, coi như là chuẩn bị cho cuộc nói chuyện với tỷ phu sau này. Phải biết rằng, lời nói bên gối có ảnh hưởng rất lớn đến đàn ông. Không phải người ta thường nói, đằng sau một người đàn ông thành công, luôn có ít nhất một người phụ nữ tài giỏi sao? Lâm Vân càng hiểu rõ điều này, thành công của hắn không phải là ngẫu nhiên, mà là tất yếu. Ban đầu, Lâm Vân đã nắm giữ những kỹ năng vượt thời đại, có thể sáng tạo ra rất nhiều thứ mà thế giới này chưa có, cộng thêm sự giúp đỡ của 4 vị phu nhân, mới có được ngày hôm nay. Vì vậy, Lâm Vân chưa bao giờ nhận hết công lao về mình. Diệp Vãn Như gật đầu, muội phu nói đúng, nhưng cơ hội mà chàng nói, có phải là lần này không? Lâm Vân cười nửa miệng, chuyện này ta không dám chắc, hiện tại ta chỉ lo lắng 2 chuyện, thứ nhất là sợ tỷ phu không dám tham gia, thứ hai là nhạc phụ đại nhân. Vừa nhắc đến Diệp Như Huỳnh, sắc mặt hai chị em đều hơi thay đổi. Diệp Vãn Như hỏi, muội phu, chuyện chàng sắp nói, chẳng lẽ là chuyện vi phạm luật pháp đại đoan sao? Lâm Vân nhếch mép cười, nói vậy cũng không chính xác, nói đúng hơn là chuyện có thể mất mạng. Diệp Vãn Như sững người lại, cười nói, muội phu đang nói đùa sao? Không, ta nói thật, thời buổi này, muốn kiếm tiền thì phải làm những chuyện mờ ám, nhưng đại tỷ cứ yên tâm, ta đã sắp xếp ổn thỏa rồi, khả năng xảy ra chuyện rất thấp, đương nhiên, nếu tỷ phu không muốn tham gia, cũng không sao, ta tuyệt đối sẽ không giận. Diệp Vãn Như gật đầu, kéo Diệp Vãn Thanh sang một bên, "Tiểu muội, theo ta." Nói rồi, hai chị em đi vào phòng ngủ, nói chuyện riêng. Lâm Vân ung dung ngồi uống trà, hắn dùng đầu gối cũng nghĩ ra được đại tỷ sẽ nói gì, dù ở thời đại nào, thành công cũng không có đường tắt, càng không phải là ngẫu nhiên, thiên thời, địa lợi, nhân hòa, ít nhất phải chiếm được một yếu tố mới có khả năng thành công, mà Lâm Vân hiện tại cả 3 yếu tố đều có đủ, nên hắn không hề lo lắng, cho dù có một ngày, chuyện buôn bán khoáng sản bị triều đình phát hiện, chỉ cần hắn tiêu diệt được phiên vương Lâm gia, cũng đủ để chuộc tội, chỉ cần hoàng thượng không ngốc, sẽ nhìn thấy giá trị của hắn. Vì vậy, Lâm Vân hoàn toàn không sợ hãi. Hai chị em vào phòng ngủ, Diệp Vãn Như liền hỏi, "Tiểu muội, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Muội và muội phu thực sự đang làm chuyện vi phạm luật pháp sao?" Diệp Vãn Thanh đáp, "Chuyện phu quân muội bán lương thực thì không nói đến, lần này chàng muốn bàn bạc chính là chuyện buôn bán khoáng sản. Trước khi đến đây, chàng đã bàn bạc xong xuôi với hộ bộ thị lang Thôi đại nhân rồi, chuyện này chắc chắn phải làm. Hơn nữa, tỷ đừng lo lắng, muội hại ai cũng không hại tỷ và tỷ phu. Muội phu thật là to gan, nhưng có được không?" Diệp Vãn Như đã động lòng, đây chính là nhờ Lâm Vân đã dọn đường trước đó. Nếu hắn nói thẳng ra, e rằng nàng ta đã từ chối từ lâu. Đối với Lâm Vân, trong lòng mỗi người đều có những ham muốn bị kìm nén. Một khi cánh cửa ham muốn đã được mở ra, thì mọi chuyện sẽ diễn ra thuận lợi. Dù sao, người liều lĩnh chưa chắc đã thành công.
nhưng người nhút nhát chắc chắn sẽ không thành công. Diệp Vãn Thanh thở dài, tỷ, muội nói cho tỷ một bí mật, tỷ đừng nói với ai nhé. Muội nói đi. Hôm qua khi muội đến nhà tỷ, phu quân muội đã gặp riêng hoàng thượng rồi. Hoàng thượng có việc nhờ phu quân muội, nên coi như là trao đổi lợi ích. Cho dù chuyện này có bị bại lộ, cũng sẽ không có vấn đề gì. Nói vậy tỷ có hiểu không? Diệp Vãn Như hít sâu một hơi, kinh ngạc nói, Hoàng thượng, muội phu vậy mà lại được gặp riêng hoàng thượng, thật sao? Thiên chân vạn sắc. Đương nhiên, nếu tỷ vẫn còn lo lắng, thì thôi chúng ta không bàn nữa, muội và phu quân sẽ đi ngay bây giờ. Đừng, được rồi, chúng ta đồng ý tham gia. Diệp Vãn Như cắn răng đồng ý. Diệp Vãn Thanh hỏi, tỷ có thể làm chủ thay tỷ phu được không? Hừ, gia đình này bây giờ đã thoi thóp như vậy rồi, chi bằng liều một phen. Như muội phu đã nói, cơ hội đã đến, nếu không nắm bắt thì thật đáng tiếc. Nhưng không biết rằng, khi hai chị em đang trò chuyện vui vẻ, thì Lăng Nhật đã trở về. Từ khi nghe vợ kể về sự lợi hại của Lâm Vân tối qua, hắn cả buổi sáng đều đứng ngồi không yên, trong lòng luôn nghĩ về chuyện này, nên đã xin nghỉ phép về sớm. Lúc này, Lâm Vân vẫn đang ngồi uống trà, bỗng nhiên nghe thấy tiếng bước chân bên ngoài, liền quay đầu nhìn lại, vừa lúc chạm mắt với Lăng Nhật. Lâm Vân đứng dậy, sáng mắt lên, nhìn chàng trai tuấn tú, phong độ trước mặt, chàng chính là đại tỷ phu, chàng chính là muội phu. Hai người đàn ông không cần ai giới thiệu, đều tỏ ra rất nhiệt tình. Đúng vậy, ta tên là Lâm Vân, xin ra mắt tỷ phu. Lâm Vân chắp tay hành lễ, không hề tỏ ra kiêu ngạo vì thân phận của mình, ngược lại còn rất khiêm tốn. Lăng Nhật vội vàng đỡ Lâm Vân dậy, không cần khách sáo, muội phu mau ngồi xuống. Vãn Như đâu? Sao lại để muội phu ngồi đây một mình? Đại tỷ và Vãn Thanh đang ở phòng ngủ bên kia, chắc cũng sắp ra rồi. Lâm Vân ngồi xuống. Sau đó, không khí trở nên hơi ngượng ngùng, vì hai người không biết nên bắt đầu câu chuyện từ đâu. Dù sao đây cũng là lần đầu tiên gặp mặt. Lúc này, Diệp Vãn Như và Diệp Vãn Thanh nghe thấy tiếng động, liền đi ra. Phu quân, đây là muội phu của chàng. Diệp Vãn Như giới thiệu. Không cần nàng giới thiệu, ta và muội phu đã quen nhau rồi. Nàng mau đi chuẩn bị thức ăn, lát nữa ta phải uống vài chén với muội phu. Diệp Vãn Như mỉm cười gật đầu, rồi rời đi. Lúc này, Diệp Vãn Thanh nói, tỷ phu, 2 năm không gặp, chàng trông đẹp trai hơn rồi. Dạo này làm việc trong cung có thuận lợi không? Đây là câu hỏi thừa, nhưng để bắt đầu câu chuyện, nói như vậy cũng không có vấn đề gì. Lăng Nhật thở dài, không dám giấu muội muội và muội phu, chức tam đẳng thị vệ này của ta thật sự rất khó khăn. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh nhìn nhau, Lâm Vân hiểu, nếu hắn không nói rõ ràng, thì câu chuyện cũng không thể tiếp tục được. Thực sự xin lỗi, ban đầu ta cứ nghĩ sau khi kết hôn với tỷ tỷ nàng, nhạc phụ ít nhiều cũng sẽ giúp đỡ ta, để ta thăng quan tiến chức, ít nhất cũng được làm chủ sự. Nếu điều kiện tốt hơn, ta và tỷ tỷ nàng sẽ sinh con, cuộc sống cứ thế trôi qua. Nhưng bây giờ xem ra, điều đó là không thể. Với số lương ít ỏi của ta hàng năm, vừa phải nuôi gia đình, vừa phải tiết kiệm tiền để lo lót quan hệ. Nhưng nhạc phụ đại nhân, một ngự sử, lại suốt ngày giám sát ta, cái này cũng không được, cái kia cũng không xong. Nhìn Lăng Nhật đầy ấm ức, Lâm Vân thầm cười khổ. Hắn hoàn toàn hiểu được nỗi khổ tâm của người tỷ phu này. Tuy hôm đó hắn chỉ nói chuyện qua loa với nhạc phụ, nhưng cũng có thể nhìn ra rất nhiều vấn đề. Nếu là hắn, chắc cũng sẽ bị bức điên. Tỷ phu, muội biết nỗi khổ tâm của chàng. Phụ thân muội tính tình như vậy, chàng đừng buồn nữa. Lần này phu quân muội mang đến cho chàng một tin tốt, có thể giải quyết mọi khó khăn của chàng. Chỉ là không biết chàng có đồng ý hay không. Lăng Nhật vội vàng nói, đồng ý. Chỉ cần có thể thay đổi hiện trạng, bảo ta làm gì cũng được. Hắn dù sao cũng là tam đẳng thị vệ, tuy chỉ là một nhân vật nhỏ bé trong cung, nhưng cũng có thể nghe ngóng được một số chuyện. Sáng nay hắn đã âm thầm tìm hiểu, biết muội phu này có quan hệ rất tốt với hộ bộ thị lang, còn được sắp xếp ở Vân phủ, đó là hành cung của hoàng thượng trước khi đăng cơ, có thể ở đó chắc chắn không phải người thường. Quả nhiên, cách suy nghĩ của đàn ông và phụ nữ hoàn toàn khác nhau. Lâm Vân cười nói, tỷ phu, chàng đừng vội đồng ý, nghe ta nói xong rồi hãy quyết định cũng chưa muộn. Được, vậy muội phu cứ nói thẳng. Lâm Vân tỏ vẻ sốt sắng, dường như đã chuẩn bị tâm lý từ trước. Lâm Vân thấy vậy, trong lòng cũng đã có tính toán. Hắn cười nói, ta ở Ngưu Bối thôn hiện có 2 mỏ, sắp tới sẽ liên tục sản xuất ra một lượng lớn quặng, mà tỷ phu lại là tam đẳng thị vệ của binh bộ, phụ trách việc cất giữ và mua sắm vũ khí, trang bị. Đương nhiên, việc mua sắm, chế tạo thực sự, tỷ phu có lẽ không tham gia được, nhưng nếu tỷ phu đồng ý giúp ta kết nối với các quan lại cấp cao của binh bộ, ta đảm bảo tỷ phu không chỉ được thăng chức, mà hàng năm còn có thể kiếm được một khoản tiền không nhỏ. Lăng Nhật sáng mắt lên, chỉ đơn giản vậy thôi sao? Đúng vậy, chỉ đơn giản vậy thôi. Vậy không thành vấn đề, chỉ cần muội phu cung cấp các loại giấy tờ chứng nhận do triều đình cấp cho 2 mỏ đó, ta đảm bảo có thể mở đường trong binh bộ. Lâm Vân cười khổ, cúi đầu xuống, cầm chén trà lên. Lăng Nhật ngạc nhiên, nhìn Diệp Vãn Thanh, tiểu muội, sao vậy? Tỷ phu, 2 mỏ mà phu quân muội nắm giữ chưa được triều đình công nhận, hoàn toàn là khai thác trái phép, vì vậy, việc này sẽ có rất nhiều rủi ro.
nhưng cũng chính vì vậy mà lợi nhuận mới lớn, không được triều đình công nhận. Lăng Nhật trợn tròn mắt, nhìn Lâm Vân với ánh mắt khác hẳn. Muội phu, chàng làm vậy là tội chất đấy, không nói đâu xa, nếu nhạc phụ biết được, chắc chắn sẽ lại chấn động triều đình. Lâm Vân biết hắn sẽ có biểu cảm này. Tỷ phu, thực ra cũng không phức tạp và nguy hiểm như chàng nghĩ, trong này có rất nhiều vấn đề. Bây giờ ta chưa tiện nói rõ với chàng, nhưng có một điều có thể đảm bảo, cho dù có chuyện gì xảy ra, cũng tuyệt đối sẽ không liên lụy đến chàng. Làm sao có thể đảm bảo được? Muội phu bảo ta kết nối với binh bộ, nếu xảy ra chuyện, bọn họ sẽ tìm đến ta. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh nhìn nhau, chỉ biết thở dài. Hắn biết sẽ không thuận buồm xuôi gió, nhưng đúng lúc này, Diệp Vãn như đang lén nghe ở ngoài cửa bỗng nhiên xông vào, tay cầm cái sẻng. Phu quân, có vài chuyện chàng chưa hiểu rõ, nhưng ta đã đồng ý với tiểu muội rồi, chúng ta sẽ liều một phen, biết đâu đây chính là cơ hội thay đổi vận mệnh của gia đình ta. Lăng Nhật ngây người nhìn vợ, không hiểu tại sao nàng lại đồng ý ngay như vậy. Tuy hắn không hiểu biết nhiều, nhưng chuyện liên quan đến khoáng sản là điều cấm kỵ của Đại Đoan, hơn nữa còn dám cả gan làm ăn với binh bộ, đây không phải chuyện đùa. Một khi xảy ra chuyện, đừng nói là giữ được hiện trạng, e rằng cả gia đình sẽ bị hủy hoại, còn hắn, cho dù không chết, cũng sẽ bị đày đến biên cương. Diệp Vãn như tự nhiên biết phu quân mình lo lắng điều gì, chống nạnh nói, dù sao chuyện này cứ quyết định vậy, chàng còn không tin ta sao? Lăng Nhật cười khổ, nàng đi nấu cơm đi. Bị Diệp Vãn như nói như vậy, Lăng Nhật cũng không tiện từ chối nữa, liền hỏi, muội phu, nghe ý của chàng hình như là nắm chắc phần thắng rồi, chàng có thể nói cho ta biết, chàng dựa vào đâu mà tự tin như vậy không? Lâm Vân cười nói, thực ra rất đơn giản, vì ta tìm tỷ phu giúp đỡ chỉ là một trong những cách, ta đã bàn bạc chuyện này với hộ bộ rồi, nhiều nhất là nửa tháng sẽ có câu trả lời, nếu tỷ phu vẫn còn lo lắng, thì thôi vậy, dù sao dưa ép chẳng ngọt. Diệp Vãn Thanh thầm thở dài, phu quân nàng lại bắt đầu dùng chiêu dụ dỗ rồi, năm xưa, chính nhờ chiêu này mà hắn đã lừa được Khâu Quang Nhật và Khâu Dịch, ngay cả một lão cáo già như Khâu Quang Nhật cũng bị hắn lừa, tỷ phu nàng sao có thể là đối thủ của hắn chứ? Quả nhiên, vừa nghe Lâm Vân nói đã bàn bạc xong với hộ bộ, Lăng Nhật liền sáng mắt lên, tuy hắn không nhìn rõ tình hình, nhưng hộ bộ toàn là người tinh danh, nếu bọn họ đã đồng ý vụ làm ăn này, thì chắc chắn không có vấn đề gì. Hắn vội vàng nói, đừng, đã muội phu nói vậy rồi, nếu ta còn từ chối thì thật là không biết điều, hơn nữa, chúng ta là người một nhà, được, ta đồng ý tham gia. Lăng Nhật cũng không còn cách nào khác, hắn không thể vì chuyện này mà đắc tội với Lâm Vân, hơn nữa, vợ hắn vừa rồi cũng đã đồng ý trước mặt mọi người, nếu hắn còn cố chấp, thì sau này cũng không cần sống ở nhà này nữa. Lâm Vân lúc này mới nở nụ cười hài lòng, nếu tỷ phu đã đồng ý, vậy chúng ta bàn bạc chi tiết nhé. Lăng Nhật gật đầu, muội phu cứ nói thẳng cần ta làm gì, ta chỉ là một người thô kệch, nếu quá phức tạp, ta làm sai thì lại rắc rối. Lâm Vân thấy người tỷ phu này tính tình thật thà, chất phác, loại người này dùng rất an toàn. Lâm Vân nói, được, vậy ta nói thẳng luôn, ngày mai ta và Vãn Thanh sẽ về nhà, tỷ phu cũng không cần vội, cứ từ từ vun đắp mối quan hệ với mọi người xung quanh, nếu có cơ hội thì tiếp xúc với các quan lại cấp cao của binh bộ, tốt nhất là có thể tiếp cận được binh bộ thị lang. Lăng Nhật thầm kinh ngạc, muội phu này quả nhiên là người làm việc lớn, vừa mở miệng đã muốn tiếp cận binh bộ thị lang. Muội phu, ta bây giờ chỉ là tam đẳng thị vệ, chỉ là quan ngũ phẩm, bình thường không có cơ hội tiếp xúc với quan lớn như vậy. Lâm Vân cười nói, trước đây tỷ phu không tiếp xúc được là vì không có tiền, nhưng đã tỷ phu đồng ý giúp ta, thì kinh phí hoạt động chắc chắn không thể thiếu. Nói rồi, Lâm Vân lấy trong ngực ra 2 tờ ngân phiếu, mệnh giá 5.000 lượng. Nhìn thấy số tiền lớn như vậy, Lăng Nhật hoàn toàn chớt lặng. Cả đời hắn chưa từng thấy tờ ngân phiếu 5.000 lượng, nói đúng hơn là ngay cả tờ ngân phiếu 1.000 lượng hắn cũng chưa từng thấy. Lăng Nhật cười khổ, muội phu, chàng cứ thế giao cho ta nhiều tiền như vậy, nhỡ ta làm mất hoặc lãng phí thì sao? Lâm Vân bưng chén trà lên, uống một ngụm, tỷ phu, chàng phải nhớ một điều, dù là làm người hay làm quan, đều phải tự tin, chỉ có tự tin mới có khí chất, mới có sức hút. Nói rồi, Lâm Vân cầm tờ ngân phiếu 5.000 lượng lên, số tiền này để cho chàng dùng để giao tiếp, thiết đãi khách khứa, tạo dựng mối quan hệ với đồng liêu, còn 5.000 lượng còn lại có thể dùng đúng chỗ hay không, thì phải xem bản lĩnh của tỷ phu rồi. Nếu chàng đủ cẩn thận, đủ quyết đoán, thì hãy nghĩ cách để binh bộ thị lang nhận lấy, hoặc là tìm hiểu sở thích của hắn. Những lời này của Lâm Vân, không chỉ Lăng Nhật nghe mà sững sờ, ngay cả Diệp Vãn Thanh cũng kinh ngạc. Hắn muốn Lăng Nhật một mình mở đường trong binh bộ, độ khó vượt xa tưởng tượng. Lăng Nhật cảm thấy khô miệng, nuốt nước bọt. Muội phu, chuyện này một mình ta e là không làm được, hay là chàng giới thiệu cho ta vài người giúp đỡ? Lâm Vân nói, bây giờ chưa có người giúp đỡ, nhưng đến lúc cần thiết, ta có thể đích thân ra mặt. Ít nhất tỷ phu phải mời được người ta ra ngoài, như vậy ta mới có cơ hội. Hơn nữa, muốn lấy lòng một người, thì phải tìm hiểu mọi mặt trong cuộc sống của người đó. Ví dụ như binh bộ thị lang thích gì, Lăng Nhật trầm ngâm, còn Diệp Vãn Thanh thì bỗng nhiên cảm thấy phu quân mình rất thâm sâu. Những lời nói đầy dụ dỗ này, đừng nói là tỷ phu nàng,
ngay cả nàng cũng khó mà chống đỡ được. Lúc này, Diệp Vãn Như đi tới, ăn cơm thôi, chúng ta vừa ăn vừa nói chuyện. Lăng Nhật lúc này mới đứng dậy, mở tủ lấy ra một vò rượu ngon. Muội phu, chúng ta uống vài chén. Đây là rượu mà nhạc phụ tặng ta khi ta và tỷ tỷ nàng kết hôn. Nghe nói là rượu ngon mà lại bộ thượng thư Mạnh Trọng Đường tặng cho nhạc phụ. Lâm Vân khách sáo, rượu ngon như vậy, đừng uống nữa, ta cũng không biết uống rượu, uống cũng chỉ phí phạm. Phí phạm gì chứ, muội phu đã giúp ta một việc lớn như vậy, lại là ân nhân của gia đình ta. Hôm nay chúng ta phải uống cạn vò rượu này. Nói rồi, hắn nhiệt tình khoác vai Lâm Vân đi đến bàn ăn. Sau một hồi cụng ly, Lăng Nhật đã say mềm, có lẽ là vì quá vui mừng, hoặc quá phấn khích, dù sao chưa ăn xong hắn đã gục xuống bàn. Mà Lâm Vân cũng uống đến mức choáng váng, hắn cho rằng, rượu ngon tuy say nhưng không hại người. Rượu tự ủ này quả thực rất thơm ngon, nhưng hắn không say. Diệp Vãn Như biết Lâm Vân đã tặng nhà nàng 1.000.000 bạc, trong lòng tự nhiên rất vui mừng. 1.000.000 bạc, trước đây nàng ta không dám mơ tưởng đến, nhưng nàng ta vẫn nói, muội phu, ta và tỷ phu rất cảm kích tấm lòng của chàng. Nhưng nghe chàng nói, chuyện này e là khó mà giấu được người khác, nếu phụ thân ta biết được thì sao? Diệp Vãn Thanh cũng lo lắng. Lâm Vân nói, không cần lo lắng, ngày mai ta và Vãn Thanh sẽ về nhà, lát nữa chúng ta đến đó, ta sẽ nói chuyện với nhạc phụ, nhất định sẽ giải quyết được nỗi lo lắng của đại tỷ và tỷ phu. Diệp Vãn Thanh nhíu mày, phu quân, chàng chắc chắn muốn nói thật sao? Phụ thân ta rất cố chấp, nhỡ ông ấy không đồng ý, thì hỏng chuyện. Không sao cả, người ta nói hổ dữ không ăn thịt con, ta không tin nhạc phụ lại nhẫn tâm như vậy. Nói rồi, Lâm Vân đứng dậy, lắc đầu cho tỉnh táo. Lúc này, Diệp Vãn Như kéo Diệp Vãn Thanh lại, nhỏ giọng nói, tiểu muội, muội phải canh chừng kỹ, ta thấy muội phu cũng say rồi. Trong mắt hai chị em, lời nói của Lâm Vân hoàn toàn không đáng tin. Hai người bọn họ từ nhỏ lớn lên ở Diệp gia, rất hiểu phụ thân mình, nếu dễ dàng thuyết phục như vậy, gia đình này nếu không phải vì vậy cũng sẽ không đến mức này. Tỷ đừng lo, phu quân muội đã mở lời, chắc chắn là chàng đã có tính toán rồi. Chúng ta đi trước, tỷ chăm sóc tỷ phu cho tốt, đừng quên những gì Lâm Vân đã dặn dò. Tiểu muội yên tâm, ta sẽ giám sát hắn, tuyệt đối không có vấn đề gì. Sau đó, Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh rời đi. Vừa ra khỏi cửa, Lâm Vân liền tỉnh rượu. Diệp Vãn Thanh ngạc nhiên, phu quân, chàng có say không vậy? Lâm Vân đáp, đương nhiên là không, ta vừa rồi chỉ giả vờ thôi. Vãn Thanh, tỷ phu nàng là người thật thà, ta không lo lắng về lòng trung thành của hắn, nhưng ta hơi lo lắng về cách làm việc của hắn. Dù sao cũng là giao thiệp với quan lại triều đình, tuy tiền bạc rất quan trọng, nhưng quan hệ xã giao còn quan trọng hơn. Diệp Vãn Thanh gật đầu, đúng vậy, nhưng biết làm sao bây giờ, người ta nói không phải người một nhà, không vào một cửa. Tỷ phu muội những năm qua luôn lăn lộn ở tầng lớp thấp, nên tầm nhìn cũng chỉ có vậy, vì thế, cần phu quân giúp hắn một tay. Lâm Vân thở dài, đường đã mở sẵn rồi, hắn có thể tự mình bước ra hay không, ta cũng không biết. Phu quân, chàng đưa hắn 1.000.000 bạc, có phải hơi quá không? Quá gì chứ, nàng không biết những quan lại triều đình này khó tiếp cận đến mức nào đâu, đây chỉ là phần nổi của tảng băng chìm thôi. Cứ chờ xem, chuyện tiêu tiền còn ở phía sau. Vừa nói chuyện, hai người đã đến con hẻm gần Diệp phủ, nhưng đúng lúc này, phía trước đột nhiên xuất hiện một người. Lâm Vân đã nhìn thấy từ xa, không ai khác chính là Kỳ Du. Diệp Vãn Thanh nhíu mày, phu quân, sao hắn lại ở đây, chẳng lẽ là theo dõi chúng ta sao? Nàng khá nhạy bén. Lâm Vân bình tĩnh nói, đừng hoảng, cứ xem sao đã, hắn không lo lắng Kỳ Du sẽ gây chuyện. Lời cảnh cáo mà hắn dành cho Thôi Minh Sung và Kỳ Du sáng nay đã đủ sâu sắc rồi, nếu bọn họ vẫn cố chấp, thì tiếp theo hắn cũng sẽ không khách sáo nữa. Ồ, đây không phải là Kỳ thống lĩnh sao? Sao ngươi không ở trong cung làm việc, lại đến trước cửa nhà nhạc phụ ta lảng vảng làm gì? Chẳng lẽ là muốn đầu thú sao? Kỳ Du cười khổ lắc đầu, Lâm công tử, chàng nói gì vậy? Ta đâu phải người xấu, sao phải đầu thú? Ta đến đây là muốn nói chuyện với chàng. Lâm Vân gật đầu, được rồi, coi như ta hiểu lầm Kỳ thống lĩnh rồi. Không biết ngươi muốn nói chuyện gì, hay là vừa rồi ta chưa nói rõ ràng? Kỳ Du nghiêm túc nói, Lâm công tử, nếu, ta nói là nếu, ta có thể âm thầm giúp chàng giải quyết vấn đề người mua, chàng thấy thế nào? Ta thấy không thế nào cả. Lâm Vân thầm mừng, nhưng ngoài mặt vẫn bình tĩnh, hắn chưa biết Kỳ Du đến đây vì ai. Nếu là ý của Kỳ Du, thì tự nhiên là chuyện tốt, nhưng nếu là ý của Thôi Minh Sung, thì Lâm Vân phải cân nhắc kỹ lưỡng. Kỳ Du ngẩn người, Lâm công tử, chàng, tại sao lại thù địch với ta như vậy? Không có, ta chỉ không biết Kỳ thống lĩnh đến đây vì ai thôi. Kỳ Du lúc này mới thở phào nhẹ nhõm, lần này ta đến đây với tư cách cá nhân, không liên quan đến bất kỳ ai khác. Lâm Vân nhếch mép cười, ồ, thì ra là vậy, nhưng theo ta được biết, Kỳ thống lĩnh là tâm phúc của Thôi đại nhân. Những lời này của ngươi có biết nghĩa là gì không? Ta đương nhiên biết, nhưng tục ngữ nói người không vì mình, trời chu đất diệt, ta cũng như Thôi đại nhân, đều là vì tiền đồ của mình. Nếu Lâm công tử có thể cho ta tiền đồ, ta tự nhiên sẽ đổi chủ. Lâm Vân gật đầu, đúng là đạo lý này.
nhưng làm sao để ta tin tưởng ngươi? Ngươi có thể phản bội Thôi đại nhân, thì sau này cũng có thể phản bội ta nói đúng chứ? Kỳ Du vội vàng giải thích, không giống nhau, Thôi đại nhân tuy coi ta là tâm phúc, nhưng ta biết rõ, trong mắt hắn ta chỉ là một bàn đạp, hơn nữa, hắn ta chọn ta cũng là vì thân phận đặc biệt của phụ thân ta. Lâm Vân nhớn mày, phụ thân ngươi, không biết thân phụ của Kỳ thống lĩnh là ai mà lại khiến Thôi đại nhân phải cân nhắc như vậy. Lúc này, chưa đợi Kỳ Du lên tiếng, Diệp Vãn Thanh đã nói, phu quân, phụ thân của Kỳ thống lĩnh không phải người thường đâu, ông ấy là Cửu Môn Đề Đốc, nắm trong tay hơn 3 vạn quân cấm vệ, đều là những tinh binh bảo vệ hoàng thượng, quyền lực rất lớn. Lâm Vân giật mình, trước đây hắn chỉ chú ý đến Thôi Minh Sung, mà quên mất Kỳ Du, từ lâu hắn đã nghi ngờ, một quan lại chuyên bảo vệ hoàng thượng, tại sao lại trở thành tâm phúc của Thôi Minh Sung, bây giờ cuối cùng cũng tìm ra nguyên nhân rồi. Lâm Vân ra vẻ bừng tỉnh đại ngộ, chắp tay, thật là thất lễ, không ngờ thân phụ của Kỳ thống lĩnh lại có lai lịch lớn như vậy, phải biết rằng, Cửu Môn Đề Đốc là quan nhất phẩm, tuy không bằng Lục Bộ thượng thư, nhưng là tổng chỉ huy quân đội bảo vệ kinh thành, dưới trướng có bộ binh thống lĩnh nha môn và hình bộ đốc tra viện, được gọi là Tam Pháp Ti, quyền lực ngập trời. Điều này cũng giải thích tại sao Kỳ Du có thể dễ dàng tìm thấy Lâm Vân, còn đi theo hắn đến tận cửa nhà Diệp Vãn Như, cả kinh thành đều là tai mắt của Kỳ gia, không có bí mật nào cả. Lâm Vân cân nhắc một hồi, trong lòng đã có tính toán, hoàng thượng đã nói, sau này tư binh ở Ngưu Bối thôn của hắn sẽ được biên chế vào quân đội triều đình, nếu sau này hắn lập công, được vào triều làm quan, chắc chắn sẽ phải giao thiệp với Cửu Môn Đề Đốc. Lâm Vân nói, được rồi, đã Kỳ thống lĩnh đã mở lời, vậy ta sẽ cho ngươi cơ hội này, với bản lĩnh của Kỳ thống lĩnh, chắc hẳn cũng biết ta vừa từ nhà đại tỷ phu trở về, hắn ta hiện là tam đẳng thị vệ, sắp tới sẽ giúp ta mở đường trong binh bộ, nhưng ta vẫn hơi lo lắng về hắn, nên mong Kỳ thống lĩnh âm thầm giúp đỡ hắn, coi như là giúp ta. Đương nhiên, nếu ngươi có thể tìm được người mua khoáng sản cho ta nhất định sẽ cho ngươi một câu trả lời hài lòng. Kỳ Du gật đầu, vậy nhất ngôn cửu đỉnh, Lâm công tử, ta biết chàng vẫn còn tức giận vì chuyện trước đó, nhưng quan trường mỗi người một chủ, những lời ta nói, những việc ta làm, không phải xuất phát từ bản tính của ta, mà là ý của Thôi đại nhân. Kỳ thống lĩnh không cần giải thích, ta đều hiểu. Mối quan hệ giữa chúng ta cần phải được xây dựng bằng những việc làm cụ thể, chứ không phải bằng lời nói suông. Vì vậy, nói nhiều cũng vô ích, hãy dùng hành động để chứng minh. Nói xong, Lâm Vân nắm tay Diệp Vãn Thanh, bước ngang qua hắn, đi thẳng đến Diệp phủ. Diệp Vãn Thanh quay đầu lại, thấy Kỳ Du đã biến mất, thầm nghĩ, quả nhiên là thống lĩnh thị vệ đại nội, thân thủ thật lợi hại, trong nháy mắt đã không thấy bóng dáng đâu. Lâm Vân cười nói, xem ra mọi chuyện càng ngày càng thú vị rồi, Kỳ Du chủ động bày tỏ thiện ý với ta, rõ ràng là muốn giữ khoảng cách với Thôi Minh Sung. Diệp Vãn Thanh nhớn mày, ý phu quân là hắn đang đầu cơ. Lâm Vân gật đầu, đúng vậy, tên này rất giảo hoạt, cũng hiểu đạo lý chia trứng ra nhiều giỏ, nhưng đối với chúng ta cũng là chuyện tốt. Chàng vừa nói phụ thân của Kỳ Du là Cửu Môn Đề Đốc, thật sao? Đúng vậy, hơn nữa còn là tâm phúc, được hoàng thượng tin tưởng tuyệt đối. Diệp Vãn Thanh dù sao cũng từng làm quan trong triều, lại có phụ thân là ngự sử, biết một số chuyện cũng là bình thường. Lâm Vân tò mò, tâm phúc của hoàng thượng, nói ta nghe xem ông ta đã làm những gì. Diệp Vãn Thanh thở dài, phu quân, có lẽ chàng còn chưa biết, lý do hoàng thượng có thể thuận lợi đăng cơ, hoàn toàn là nhờ Kỳ Trường Vân và Phúc Trọng Đường. Năm đó, sau khi tiên đế băng hà, vì không công khai lập người kế vị, nên các hoàng tử tranh giành ngôi vị không ngừng. Cuối cùng, hoàng thượng đã được hai vị đại nhân này hết lòng giúp đỡ mới có thể ổn định Giang Sơn. Còn những người anh em của hoàng thượng, vì muốn lật đổ ngài, đã âm thầm cấu kết với phiên vương, mưu đồ tạo phản. Cũng chính vì vậy mà hoàng thượng mới quyết tâm xẻo thịt phiên vương. Vì vậy, Kỳ Trường Vân, với tư cách là Cửu Môn Đề Đốc, nắm trong tay binh quyền, chính là lá bùa hộ mệnh cuối cùng của hoàng thượng. Phu quân, chàng nói xem Kỳ gia có lợi hại không? Lâm Vân thầm gật đầu, hắn không ngờ triều đình lại phức tạp như vậy, những việc hắn làm lại trùng hợp với suy nghĩ của hoàng thượng, hắn thật sự rất may mắn. Ha ha, Lâm Vân cười lớn. Diệp Vãn Thanh tự nhiên hiểu hắn cười vì điều gì, cảm thán, đúng vậy, chỉ cần chúng ta nắm bắt được cơ hội này, hỗ trợ hoàng thượng xẻo thịt phiên vương thành công, phu quân chắc chắn sẽ được trọng dụng, thăng quan tiến chức. Xem ra ta phải thay đổi kế hoạch một chút rồi. Diệp Vãn Thanh nhớn mày, phu quân, chàng định làm gì? Theo như nàng nói, Kỳ Trường Vân, Cửu Môn Đề Đốc này, là người ủng hộ kiên định nhất và là người bảo vệ hoàng thượng. Ta tự nhiên phải ra sức lôi kéo Kỳ Du. Phu quân, thiếp cho rằng chúng ta nên giữ khoảng cách với Kỳ Du. Kỳ gia dù sao cũng là gia tộc được hoàng thượng coi trọng. Có lẽ hoàng thượng đã âm thầm giám sát Kỳ gia rồi. Nếu chúng ta qua lại quá mật thiết với Kỳ gia, chắc chắn sẽ bị hoàng thượng nghi ngờ. Đây là điều cấm kỵ. Lâm Vân cười nói, ta biết, ta không phải muốn lấy lòng Kỳ Trường Vân, chỉ là kết giao với con trai ông ta, có gì quá đáng đâu. Diệp Vãn Thanh lúc này mới mỉm cười, yên tâm hơn, nàng từng sống trong chốn quan trường đầy thị phi này, biết các quan lại đều gian xảo, nham hiểm,
có thể trước mặt cười nói với ngươi, sau lưng lại đâm ngươi một nhát, mà hoàng thượng, vì muốn củng cố địa vị của mình, càng thêm tàn nhẫn, một khi cảm thấy bị uy hiếp, chắc chắn sẽ ra tay không chút do dự. Nàng biết rõ sự tàn khốc của cuộc chiến tranh giành ngôi vị năm xưa, nhìn thái độ của hoàng thượng đối với các phiên vương là biết, phải biết rằng 36 phiên vương của Đại Đoan đều là công thần, Đại Đoan có được lãnh thổ rộng lớn như ngày hôm nay, đều là nhờ những phiên vương này theo tiên đế chinh chiến khắp nơi mà có được, nhưng trong thời bình, không cần đến những phiên vương đầy tham vọng này nữa. Đúng như câu nói thỏ khôn hết thì chó săn bị nấu, chim hết thì cung bị cất, nếu không biết tiến lui, dù là gia tộc hiển hách đến đâu, cũng chỉ cần một câu nói của hoàng thượng là có thể bị chu di cửu tộc. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh vào Diệp phủ, lúc này mới là giờ thân, trời vẫn còn sáng, cũng là lúc các quan lại trong triều thoải mái nhất. Diệp Như Huỳnh đang ở trong thư phòng, đọc sách về phiên vương, tuy ông ta chỉ là một ngự sử bình thường, nhưng cũng là trọng thần dưới trướng của Tả Đô ngự sử Mạnh Viên. Vì vậy, chuyện hoàng thượng muốn xẻo thịt phiên vương, ông ta cũng biết. Lúc này, có người gõ cửa. Diệp Như Huỳnh đặt sách xuống, hỏi, ai đó? Mỗi buổi chiều ông ta đều đọc sách, người nhà đều biết, nếu không có việc gì quan trọng, tuyệt đối sẽ không đến làm phiền. Một người hầu đứng ngoài cửa nói, lão gia, nhị tiểu thư và nhị cô ra đến, nói là muốn gặp người. Nghe nói là con gái thứ hai và con rể. Diệp Như Huỳnh sáng mắt lên, mời bọn họ vào. Từ sau lần cãi nhau với con gái thứ hai, ông ta cũng đã suy nghĩ rất nhiều, tuy trong lòng vẫn còn chút lo lắng, nhưng suy nghĩ cũng đã thay đổi, đặc biệt là sau khi nghe Mạnh Trọng Đường nói, chàng rể này đã bí mật gặp hoàng thượng, thái độ của ông ta đối với Lâm Vân cũng thay đổi rất nhiều. Chẳng mấy chốc, Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh được dẫn vào. Diệp Như Huỳnh thay đổi thái độ, đứng dậy đi vòng qua bàn làm việc, hai đứa sao lại rảnh rỗi đến gặp lão già này vậy? Lâm Vân khom người hành lễ, nhạc phụ đại nhân, con lần này đến đây là muốn nói chuyện với người. Diệp Như Huỳnh chỉ một tiếng, không nói gì thêm, khiến Lâm Vân không biết nên nói tiếp thế nào. Hắn có thể nói chuyện với Thôi Minh Sung, Kỳ Du, thậm chí là hoàng thượng, nhưng chỉ riêng nhạc phụ đại nhân này, hắn lại hoàn toàn bị động. Diệp Vãn Thanh vội vàng nói, phụ thân, người không thể bỏ qua những định kiến cũ. Nghe Lâm Vân nói đã chứ? Diệp Như Huỳnh đáp, ta đâu có nói là không nghe, người ta nói con gái lớn là con người ta, con bé này, có chồng rồi là quên cha, thật không ra thể thống gì cả. Diệp Vãn Thanh ngẩn người, đây là lần đầu tiên nàng thấy phụ thân nói đùa với mình như vậy, nhất thời có chút sợ hãi. Lâm Vân ho khan một tiếng, Vãn Thanh, phải tôn trọng nhạc phụ, sau này không được vô lễ như vậy nữa. Biết rồi. Diệp Vãn Thanh hừ nhẹ một tiếng, quay mặt đi, nhưng trong lòng lại rất vui, nếu phụ thân nàng có thể hòa thuận với Lâm Vân, thì nàng ở giữa cũng sẽ thoải mái hơn, không phải chịu ấm ức nữa. Ha ha, Lâm Vân, cậu quả nhiên có bản lĩnh, có thể thuần hóa được con gái thứ hai của ta. Diệp Như Huỳnh vuốt râu dê, ánh mắt đầy ẩn ý. So với lần đầu tiên gặp mặt, thái độ của ông ta đã thay đổi rất nhiều. Đến đây ngồi đi. Diệp Như Huỳnh phẩy tay, đi đến chiếc ghế bên cạnh ngồi xuống. Lâm Vân lúc này mới cung kính ngồi xuống, chủ động rót trà cho nhạc phụ. Lâm Vân nhìn ông ta, Diệp Như Huỳnh uống một ngụm trà, rồi mới nói, chẳng phải con muốn nói chuyện với ta sao? Sao lại không nói nữa? Lâm Vân gãi đầu, ngượng ngùng nói, nhạc phụ, người làm quan trong triều, ngày nào cũng gặp hoàng thượng, chắc cũng đã nghe ngài ấy nói về chuyện xẻo thịt phiên vương rồi chứ? Diệp Như Huỳnh gật đầu, đúng vậy, ấn tượng của hoàng thượng về con rất tốt, xem ra cậu quả thực có bản lĩnh, nhưng ta nghe nói hoàng thượng muốn lấy phiên vương Lâm gia ra làm gương trước, do con phụ trách, cậu chắc chắn không có vấn đề gì chứ? Ta cảnh cáo cậu, tội lừa dối quân đội là trọng tội, nếu xảy ra chuyện, không ai cứu được cậu đâu. Những lời này của Diệp Như Huỳnh tuy là cảnh cáo, nhưng cũng là nhắc nhở Lâm Vân phải suy nghĩ kỹ, dù sao, một khi đã dính líu đến cuộc chiến giữa hoàng tộc và phiên vương, sẽ rất nguy hiểm, có thể mất mạng như chơi. Diệp Vãn Thanh năm xưa chính là như vậy, chỉ vì một phút bốc đồng mà công khai thách thức quyền uy của phiên vương, cuối cùng bị kết tội mưu phản. Lâm Vân đáp, đương nhiên rồi, con ở Ngưu Bối thôn cũng đã bồi dưỡng được một số thế lực, tuy so với Lâm gia bây giờ còn kém xa, nhưng con có ưu thế của con, đối phó với Lâm gia cũng không phải là không có hy vọng. Lần này lên kinh, lại được hoàng thượng âm thầm ủng hộ, tỷ lệ thành công cũng sẽ tăng lên rất nhiều. Tốt, nếu đã vậy, thì con cứ làm tốt công việc của mình. Chỉ cần con hết lòng vì Giang Sơn Đại Đoan, Diệp gia ta tuyệt đối sẽ không phụ con. Lần này, Diệp Như Huỳnh nhìn Lâm Vân càng thêm thuận mắt. So với chàng rể lớn, ông ta càng thích chàng rể thứ hai này hơn. Có năng lực, có dũng khí, có mưu lược, quan trọng nhất là rất quyết đoán, có thể khiến hoàng thượng đích thân đến gặp, đủ thấy giá trị của Lâm Vân lớn đến mức nào. Diệp Như Huỳnh tự nhiên cũng không phải kẻ ngốc, hơn nữa Mạnh Viên cũng rất coi trọng Lâm Vân, ông ta là nhân vật số 2 trong Ngự Sử Đài, tự nhiên cũng rất vui mừng. Lâm Vân thấy nhạc phụ đại nhân tâm trạng tốt, trong lòng cũng yên tâm hơn, hắn chống một tay lên bàn, Lâm Vân hơi nghiêng người về phía trước, thăm dò, nhạc phụ, lần này con đến đây, không chỉ là vì chuyện xẻo thịt phiên vương, còn có một chuyện khác, mong người chỉ dạy cho.
Diệp Như Huỳnh sáng mắt lên, lập tức hứng thú. Nếu ông ta có thể giúp chàng rể này, cũng coi như là góp sức cho triều đình, tự nhiên là rất vui mừng. Diệp Vãn Thanh ngồi bên cạnh cũng trở nên căng thẳng. Nàng biết phu quân mình sắp vào chuyện chính rồi, việc Diệp gia có thể hưng thịnh hay không, đều phụ thuộc vào cuộc nói chuyện này. Có thể nói, những người trẻ tuổi của Diệp gia đều dựa vào Lâm Vân. Con cứ nói đi, tuy ta là ngự sử, nhưng cũng hiểu biết một số chính sự, có thể cho con vài lời khuyên. Lâm Vân gật đầu, thực ra, con ở Ngưu Bối thôn và Đào Nguyên trấn, Phong Dương quận, đã tự ý khai thác 2 mỏ. Lời vừa dứt, không khí trong thư phòng lập tức trở nên ngột ngạt. Diệp Vãn Thanh nín thở, không dám nhìn vào mắt phụ thân, còn Lâm Vân thì nhìn chằm chằm vào mặt Diệp Như Huỳnh, dường như muốn nhìn ra điều gì đó từ sự thay đổi biểu cảm của ông ta. Nụ cười trên mặt Diệp Như Huỳnh dần cứng lại, ánh mắt trở nên sắc bén, uy nghiêm của một ngự sử hiện rõ. Lâm Vân, ngươi thật to gan, ngươi có biết tự ý khai thác, buôn bán khoáng sản là trọng tội, có thể bị chu di cửu tộc không? Ngươi muốn hại Diệp gia ta 3 đời Thanh Liêm sao? Lâm Vân cười khổ lắc đầu, lão già này thật lợi hại, vừa mở miệng đã chụp mũ cho hắn một tội danh lớn như vậy. Nhạc phụ, ngươi có thể nghe con nói hết đã không? Con nói đi, nếu không nói ra được lý do, ta sẽ lập tức đưa con đến Thuận Thiên phủ. Diệp Vãn Thanh thấy phụ thân mình lại sắp lên cơn, định mở miệng khuyên can, nhưng bị Lâm Vân ngăn lại. Lâm Vân mỉm cười, nhạc phụ, người là ngự sử, là trung thần của Đại Đoan, chưa từng ai nghi ngờ năng lực của người, nhưng con có một điều không hiểu, mong người chỉ dạy cho. Đừng nói nhảm nữa, có gì thì nói thẳng ra. Nhạc phụ thấy hoàng thượng có thánh minh không? Diệp Như Huỳnh trợn trắng mắt, nói nhảm, hoàng thượng là minh quân, đương nhiên là bậc quân vương anh minh rồi. Nếu đã vậy, tại sao nhạc phụ lại cho rằng những việc con làm ở Phong Dương quận, hoàng thượng lại không hề hay biết? Lời vừa dứt, Diệp Vãn Thanh sáng mắt lên, thầm khen phu quân mình lợi hại. Câu hỏi này thật sắc bén. Quả nhiên, Diệp Như Huỳnh im lặng, nhíu mày, ý con là, chuyện con tự ý khai thác mỏ, hoàng thượng đã biết, hơn nữa còn cố ý làm ngơ, con không dám suy đoán thành ý, nhưng con cho rằng, nếu hoàng thượng đã chọn tin tưởng con, vậy nhạc phụ đại nhân, tại sao không thể tin con một lần? Diệp Như Huỳnh nhất thời không biết nói gì, nhíu mày, Lâm Vân, ta hỏi lại con một lần nữa, con khai thác mỏ là vì mục đích gì? Nếu con nói là vì triều đình, nhạc phụ chắc chắn sẽ không tin, vì vậy, con nói thẳng, mục đích ban đầu của con khi khai thác mỏ, tự nhiên là vì tiền, nhưng quân tử ái tài, thủ chi hữu đạo, nếu ta, Lâm Vân, dựa vào 2 mỏ này mà phát tài, sẽ dùng số tiền đó để mở rộng quân đội, đến lúc đó, khả năng chiến thắng phiên vương Lâm gia sẽ cao hơn. Hơn nữa, con xin hứa, bất cứ lúc nào, cũng không cần triều đình cung cấp tiền bạc, lương thực, con hoàn toàn có thể tự lo liệu. Không biết nhạc phụ đại nhân có hiểu được hàm ý sâu xa trong đó không? Nghe Lâm Vân nói vậy, Diệp Như Huỳnh cuối cùng cũng bị chấn động. Không dựa vào sự hỗ trợ của triều đình, chỉ dựa vào sức mình, không thể nào đánh bại được phiên vương Lâm gia hùng mạnh được. Nếu nhạc phụ không tin, con cũng không còn cách nào khác. Lâm Vân nên nói đều đã nói, còn lại phải xem Diệp Như Huỳnh suy nghĩ thế nào. Có thể nói, suy nghĩ của ông ta rất quan trọng, tuy ông ta không giúp được gì nhiều, nhưng nếu không thuyết phục được ông ta, thì bên phía tỷ phu hắn chắc chắn sẽ gặp phải trở ngại rất lớn từ ông ta. Kế hoạch mở đường trong binh bộ của hắn cũng sẽ thất bại. Vì vậy, dù thế nào, hôm nay Lâm Vân cũng phải thuyết phục được nhạc phụ. Diệp Vãn Thanh ngồi bên cạnh, tay che miệng, nín thở. Lúc này nàng vô cùng căng thẳng, ngay cả khi bị kết tội mưu phản, nàng cũng không căng thẳng như bây giờ. Nàng sợ phụ thân mình và Lâm Vân trở mặt, đến lúc đó, không chỉ Lâm Vân, mà cả gia đình nàng cũng sẽ mất mặt. Sau một lúc lâu, Diệp Như Huỳnh đột nhiên nói, không đúng, cậu bí mật chi tiền bồi dưỡng tư binh, cũng là hành vi bị triều đình cấm, hơn nữa còn đe dọa nghiêm trọng đến sự thống trị của Đại Đoan. Lâm Vân giải thích, hôm qua khi con gặp Hoàng thượng, người đã nói, sau khi con tiêu diệt phiên vương Lâm gia, sẽ chính thức biên chế đội tư binh của con vào quân đội triều đình, còn con sẽ được phong tướng. Diệp Như Huỳnh đứng bật dậy, cậu nói thật sao? Đương nhiên là thật, Hoàng thượng là bậc chí tôn, nhất ngôn cửu đỉnh, con sao dám nói dối chuyện này? Diệp Như Huỳnh nhìn Lâm Vân, ánh mắt tràn đầy sự tự tin của hắn, cuối cùng cũng tin tưởng. Được rồi, nếu Hoàng thượng đã tin tưởng con, thì ta quả thực không có tư cách bình phẩm gì con nữa. Thôi được rồi, con muốn làm gì thì làm, ta không quản nữa. Diệp Vãn Thanh mừng rỡ, còn Lâm Vân cũng thở phào nhẹ nhõm, thuyết phục được lão già này còn khó hơn đối phó với Thôi Minh Sung, nhưng may mắn là kết quả rất tốt đẹp. Lâm Vân nói, vậy đa tạ sự ủng hộ của nhạc phụ, trước khi đến đây, con đã nói chuyện với đại tỷ và tỷ phu rồi, bọn họ cũng sẽ âm thầm giúp con, vì vậy, mong nhạc phụ đại nhân ủng hộ. Ta ủng hộ cái gì, chẳng phải là con muốn ta đừng xen vào chuyện của con sao? Diệp Như Huỳnh bĩu môi, vẻ mặt khó chịu, nhưng lại không làm gì được chàng rể này. Lâm Vân cười gượng 2 tiếng, đương nhiên là không, con nào dám. Thôi được rồi, ta thấy rồi, cậu đúng là khéo ăn nói, ta không phải đối thủ của cậu. Hơn nữa, trước khi đến đây, cậu đã nghĩ ra cách thuyết phục ta rồi.
Tuy những lời này của nhạc phụ đại nhân không được dễ nghe cho lắm, nhưng Lâm Vân vẫn cảm nhận được sự khen ngợi của ông ta. Lâm Vân gãi đầu, ngượng ngùng. Sau này đừng gọi ta là nhạc phụ nữa, con đã cưới con gái ta, cũng coi như là người nhà họ Diệp rồi, con gọi ta là cha, hoặc là Diệp ngự sử cũng được. Lâm Vân sáng mắt lên, hiểu ra, xem ra mình đã thực sự được lão già này chấp nhận rồi. Lâm Vân khiêm tốn gật đầu, đứng dậy hành lễ. Cha, được rồi, Tiểu Vân, tuy ta không giúp được gì cho con, nhưng trong giới quan trường này, ta vẫn có thể cho con vài lời khuyên. Vì vậy, nghe ta nói, dù làm bất cứ chuyện gì, gặp bất cứ ai, cũng đừng làm theo cảm tính, càng không nên nhìn bằng mắt, mà phải cảm nhận bằng cả trái tim. Những lão già trong triều, ai cũng gian xảo hơn ai. Chiều nay sau khi tan triều, Hoàng thượng đã gặp riêng hai vị đại học sĩ và hộ bộ thị lang Thôi Minh Sung trong ngự thư phòng, mới biết Hoàng thượng rất coi trọng con. Ban đầu ta không định nói, nhưng Thôi Minh Sung cứ một mực khen con trước mặt Hoàng thượng, đây không phải là chuyện tốt. Lâm Vân nhớn mày, vẻ mặt trở nên nghiêm túc, hắn tự nhiên biết, người hại ngươi chưa chắc đã là người xấu, nhưng người khen ngươi chắc chắn có mục đích khác. Việc có người nói tốt cho mình trước mặt Hoàng thượng, tự nhiên là chuyện tốt, nhưng nếu khen ngợi vô tội vạ, thì lại có vấn đề. Lâm Vân hít sâu một hơi, gật đầu, cha nói đúng, con nhất định sẽ ghi nhớ trong lòng. Từ khi hắn và Thôi Minh Sung tranh cãi vì lợi ích, đã báo hiệu tuần trăng mật giữa hắn và Thôi Minh Sung đã kết thúc, cũng nên đề phòng. Lão già này rất gian xảo, nếu hắn ta hãm hại mình trước mặt Hoàng thượng, thì đúng là giết người không dao. Đây là điều thứ nhất. Thứ hai, với năng lực hiện tại của con, nếu thực sự giúp Hoàng thượng tiêu diệt được Lâm gia, thì việc con được vào triều làm quan chỉ là chuyện sớm muộn. Đến lúc đó, con sẽ gặp phải một vấn đề khác. Diệp Như Huỳnh nói đến đây, liền dừng lại. Lâm Vân hiểu, đây mới là người thực sự tốt với hắn, mới nói ra những lời tận đáy lòng này, chắc chắn là coi hắn như người nhà, mà Diệp gia đối xử với một nô bộc còn coi như người nhà, đối với hắn chắc chắn sẽ càng tốt hơn. Điều này khiến Lâm Vân cảm thấy ấm áp trong lòng. Vấn đề thứ hai này cũng là quan trọng nhất, đồng thời cũng là điều cấm kỵ của Hoàng thượng, con nhất định phải ghi nhớ. Hiện tại trong triều có hai phe phái, một là phe của Mạnh Trọng Đường, một là phe của Phúc Trọng Đường. Một số quyết định của hai người bọn họ có thể ảnh hưởng đến vận mệnh đất nước, nhưng Hoàng thượng lại luôn đề phòng bọn họ. Vì vậy, dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, cũng đừng đứng về phe nào cả. Tình trạng hiện tại của con là tốt nhất. Nói cách khác, con phải chỉ nghe lời Hoàng thượng, không được cấu kết với hai người này, kể cả thuộc hạ của bọn họ, hiểu không? Lâm Vân nghiêm túc gật đầu. Cha, người là ngự sử, lại là thuộc hạ của Mạnh Trọng Đường, chẳng lẽ người là người của Mạnh Trọng Đường sao? Ta không thuộc phe nào cả, điều này Hoàng thượng biết, Mạnh Trọng Đường cũng không làm gì được ta. Lâm Vân lúc này mới hiểu ra, nhạc phụ đại nhân đang dạy hắn cách làm quan, đồng thời cũng truyền đạt cho hắn những quan điểm của mình về việc làm quan. Lâm Vân nói, con hiểu rồi, cha yên tâm, con sẽ biết giữ chừng mực. Chừng mực gì chứ? Con phải giữ khoảng cách tuyệt đối với bọn họ. Lâm Vân cười khổ, cha nói đúng, nhưng không có gì là tuyệt đối cả. Thế giới này không phải chỉ có đen và trắng, muốn làm nên chuyện lớn, không thể không tiếp xúc với người khác, chỉ cần nắm được chừng mực là được. Ta biết là không thuyết phục được con, tất cả quan lại trong triều lúc đầu đều nghĩ như con, nhưng cuối cùng vẫn không thể nào độc thiện kỳ thân. Con phải biết, Hoàng thượng coi trọng năng lực của con, chứ không phải con người con. Một khi con làm chuyện gì sai trái, cho dù trước đây con có công lao lớn đến đâu, cũng... Lâm Vân gật đầu, không muốn bàn thêm về chuyện này nữa. Nhạc phụ đại nhân đúng là ngự sử, am hiểu những bài học kinh nghiệm của tiền nhân, nhưng bản thân hắn lại là người xuyên không, thông hiểu lịch sử 5.000 năm của Trung Hoa. Nói về kinh nghiệm, hắn còn hơn bất cứ ai. Diệp Vãn Thanh thấy Lâm Vân không muốn nói đùa nữa, vội vàng lên tiếng, "Phụ thân, người đừng nói nữa, ngày mai con và Lâm Vân sẽ về nhà rồi. Chúng ta không thể nói chuyện gì vui vẻ hơn sao? Chuyện quan trường, người nói 3 ngày 3 đêm cũng không hết, hơn nữa, Lâm Vân cũng không đến nỗi nào như người nói, có con gái ở bên cạnh giúp đỡ, sẽ không có vấn đề gì đâu." Diệp Như Huỳnh lắc đầu bất lực, "Thôi được rồi, bài học của tiền nhân, hậu bối không tự mình trải qua thì sẽ không hiểu, dù sao ta cũng đã nói hết những gì cần nói, hai con tự lo liệu đi. Cuối cùng, ta muốn nói thêm một câu, con đường hai con đang đi đúng là rất rực rỡ, nhưng hãy luôn nhớ, leo càng cao thì ngã càng đau, đừng bao giờ đắc ý vênh váo, trong cái đại đoan này, ngươi có thể khiến các con vấp ngã nhiều lắm." Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh nhìn nhau, chỉ biết gật đầu. Kỳ thực, lời ông cụ nói không phải là dài dòng, mà là sự lo lắng cho con cái, đồng thời cũng là sự kỳ vọng vào Lâm Vân. Ông hy vọng Lâm Vân sau này có thể làm một vị quan tốt, giúp gia đình ngày càng mạnh mẽ và tốt đẹp hơn. Đương nhiên, dù trong lòng có hối hận, Diệp Như Huỳnh cũng sẽ không thừa nhận mình đã làm sai. Lúc này, Lâm Vân hiếu thuận nói, "Phụ thân, nếu người không yên tâm, khi nào rảnh rỗi, người có thể đến Ngưu Bối thôn một chuyến, đến lúc đó, người tận mắt chứng kiến thì sẽ yên tâm." "Đúng vậy phụ thân, Lâm Vân ở Ngưu Bối thôn có rất nhiều đất đai, hiện tại đều dùng để canh tác lương thực, nếu không cần bán lấy tiền,
thì việc tự cung tự cấp là hoàn toàn không có vấn đề gì. Môi trường ở đó bây giờ cũng đã tốt hơn rất nhiều. Diệp Như Huỳnh thở dài, thôi được rồi, hai con có lòng là được rồi, đợi ta già yếu, không làm được gì nữa thì sẽ về quê dưỡng lão, không làm phiền hai con nữa. Cuộc trò chuyện sau đó trở nên vui vẻ hơn. Có lẽ, những lời của Diệp Vãn Thanh hôm trước đã lay động Diệp Như Huỳnh, khiến ông thay đổi, không còn cứng nhắc như trước. Sau khi ăn tối ở Diệp phủ, Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh mới rời đi. Trên đường về Vân phủ, trời đã tối đen, chỉ thỉnh thoảng mới thấy vài bóng người vội vã qua lại, chỉ có Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh thong thả dạo bước. Diệp Vãn Thanh tựa vào lòng Lâm Vân, tận hưởng khoảnh khắc yên bình hiếm hoi này. Phu quân, chàng thật lợi hại, ngay cả phụ thân ta, một lão già cứng đầu như vậy mà cũng bị chàng thuyết phục. Tiếp thật sự rất vui, nàng dường như đã nhìn thấy gia đình mình ngày càng hưng thịnh, không còn chật vật như trước. Lâm Vân thở dài, thực ra, phụ thân nàng chưa bao giờ làm sai điều gì cả, chỉ là, bất cứ việc gì cũng đều có hai mặt, trạng thái tốt nhất chính là sự dung hòa, trung dung mới là con đường lâu dài nhất, dùng trong cách đối nhân xử thế cũng là cách dễ được mọi người công nhận nhất. Tuy nhiên, ta cảm thấy phụ thân nàng dường như đã thay đổi rất nhiều. Diệp Vãn Thanh ngẩng đầu nhìn hắn, chẳng phải là nhờ công lao của chàng sao? Vừa rồi chàng nói đã được hoàng thượng công nhận, phụ thân thiếp liền thay đổi thái độ ngay, từ khi thiếp đến thế giới này, người thực sự khiến phụ thân thiếp tâm phục khẩu phục chỉ có hoàng thượng mà thôi. Ha ha, Lâm Vân cười lớn, nói vậy, hoàng thượng mới là người lợi hại nhất, ngài ấy biết rõ phụ thân nàng là người bảo thủ, nhưng vẫn trọng dụng ông ấy, rõ ràng là muốn lợi dụng phụ thân nàng để kiềm chế những quan lại không biết tiến biết lùi trong triều. Mắt Diệp Vãn Thanh sáng lên, phu quân, chàng nói xem, phụ thân thiếp có phải là quân cờ mà hoàng thượng dùng để kiềm chế hai vị đại thần Mạnh Trọng Đường và Phúc Trọng Đường không? Chuyện này ta không biết, phụ thân nàng cũng đã nói, Mạnh Trọng Đường và Phúc Trọng Đường quyền khuynh triều dã, môn sinh khắp thiên hạ. Thôi, những chuyện này không phải là điều chúng ta nên nghĩ đến lúc này, ngày mai sẽ về nhà rồi, nàng nên nghĩ xem chuẩn bị quà gì cho ba vị phu nhân đi, chúng ta mà về tay không thì chắc chắn sẽ bị họ căm thù mất. Diệp Vãn Thanh bỗng dừng lại, kêu lên, ôi chao, đúng rồi, chúng ta mau đi chuẩn bị quà thôi, nếu về tay không, chắc chắn sẽ bị Uyển Quyển tỷ tỷ và Vãn Thanh tỷ tỷ trách móc. Lâm Vân nghe nàng không nhắc đến Tôn Tuyết Mông, liền nói, Vãn Thanh, nàng đối xử tốt với Uyển Quyển và Vãn Thanh như vậy, sao không đối xử tốt với Tuyết Mông một chút? Diệp Vãn Thanh trợn mắt, thiếp đối xử tốt với tất cả mọi người, nhưng nếu đối phương có địch ý với thiếp, thì thiếp cũng vậy thôi. Nói rồi, nàng kéo Lâm Vân đi. Lâm Vân cười khổ, nàng định dẫn ta đi đâu vậy? Đương nhiên là đi chọn quà rồi, khó khăn lắm mới về kinh thành một chuyến, nhất định phải mua đặc sản cho họ. Diệp Vãn Thanh coi Âu Dương Uyển Uyển và Vãn Thanh như chị em ruột, tự nhiên phải duy trì tốt mối quan hệ này. Hơn nữa, lần này nàng và Lâm Vân cùng nhau vào kinh, chắc chắn hai người kia đang rất mong chờ. Nếu không thể hiện tốt, khi trở về Ngưu Bối thôn, chắc chắn sẽ bị họ xử lý. Kinh thành có đặc sản gì chứ? Nàng định mua rượu trắng và thịt dê nướng sao? Lâm Vân trêu chọc. Lần này mục đích vào kinh đã đạt được, hắn cũng hoàn toàn thả lỏng, muốn nhân dịp này dạo chơi kinh thành một chút. Nghĩ gì vậy? Đặc sản nổi tiếng nhất kinh thành chính là da lông thú. Ở Thái Sơn quận có một loài động vật, bộ lông đặc biệt mềm mại và ấm áp, dùng để may áo khoác thì tuyệt vời. Lâm Vân nhướng mày, da lông thú, có gì hay ho chứ? Đối với hắn, mặc áo lông thú chẳng khác nào lột da người ta mặc lên người. Kiếp trước hắn đã không thích, kiếp này cũng vậy. Diệp Vãn Thanh bĩu môi, phu quân, chàng không thích sao? Không cần quan tâm thiếp, dù sao cũng đâu phải mua cho thiếp mặc, nếu họ thích thì cứ mua thôi. Lâm Vân cũng không muốn làm mất hứng thú của nàng. Được rồi. Diệp Vãn Thanh vui vẻ, nhanh chóng kéo Lâm Vân đến một cửa hàng buôn bán da lông thú. 4 bức tường treo đầy các loại da thú. Lâm Vân nhìn quanh, thầm tán thưởng, xem ra những người thợ thủ công tài giỏi ở Đại Đoan cũng không ít, kiểu dáng thiết kế của những bộ da lông thú này đều rất thời thượng. Thật lòng mà nói, chỉ xét riêng về màu sắc lông, những tấm da thú này còn hơn hẳn những gì hắn từng thấy ở trái đất kiếp trước. Lúc này, một tiểu nhị tiến đến niềm nở, hai vị khách quan, muốn mua gì ạ? Diệp Vãn Thanh liếc xéo, chúng ta đến đây, đương nhiên là mua da lông thú rồi, chẳng lẽ là đến ăn cơm sao? Lúc này đã quá giờ kinh doanh, cửa hàng chuẩn bị đóng cửa nên tiểu nhị mới hỏi vậy. Tiểu nhị cười gượng gạo, tiệm chúng tôi mấy hôm trước vừa nhập về vài tấm da trồn thượng hạng, đảm bảo hoàn toàn tự nhiên, không hề có sự can thiệp của công nghệ, tiểu thư có muốn xem qua không ạ? Diệp Vãn Thanh gật đầu, vậy thì mang ra xem thử, nếu đẹp thì ta sẽ mua. Vâng ạ. Thấy Diệp Vãn Thanh sảng khoái, tiểu nhị liền vui vẻ đi lấy hàng. Diệp Vãn Thanh bắt đầu quan sát xung quanh cửa hàng. Lâm Vân thì thầm cảm thán, cửa hàng da lông thú này trông có vẻ không lớn, nhưng không ngờ lại có nhiều da thú quý giá đến vậy. Nếu là da cáo hay da trồn bình thường thì không nói làm gì, nhưng với con mắt của Lâm Vân, hắn nhận ra có cả da dái cá và da chim ưng. Cả dái cá và chim ưng đều có kích thước không lớn, nên da của chúng cũng rất nhỏ. Nếu đúng như lời tiểu nhị, những tấm da này không hề có dấu vết ghép nối, vậy thì chúng quả thực vô giá.
Lúc này, Diệp Vãn Thanh khoác lên mình một bộ da cáo đen, hỏi, phu quân, thiếp mặc thế này có đẹp không? Lâm Vân trêu chọc, da lông thú thì bình thường thôi, nhưng chủ yếu là nhị phu nhân của ta xinh đẹp, nên mặc gì cũng đẹp. Diệp Vãn Thanh bĩu môi, chàng chỉ giỏi nói lời ngon ngọt dỗ dành người ta. Nói rồi, nàng lại tiếp tục thử những bộ da lông thú khác. Phụ nữ ai mà chẳng thích quần áo đẹp, đặc biệt là da lông thú. Thời nay, ở Đại Đoan, da lông thú đang dần trở nên thịnh hành, từ các tiểu thư khuê các cho đến phu nhân của các quan lại đều rất ưa chuộng. Diệp Vãn Thanh cũng không ngoại lệ. Trước đây, khi còn làm mưu sĩ ở Quốc sự viện, nàng đã muốn mua một bộ, nhưng khi đó Diệp Như Huỳnh quản giáo rất nghiêm khắc, đối với hai chị em nàng lại càng hà khắc hơn. Đừng nói là mặc da lông thú, một món đồ xa xỉ như vậy, ngay cả mua một bộ y phục may tinh xảo cũng bị la dày. Theo Diệp Như Huỳnh, ăn mặc không phải là chuyện quan trọng, có thể tiết kiệm được thì nên tiết kiệm, nếu hình thành thói quen tiêu xài hoang phí, chắc chắn sẽ tìm cách kiếm tiền bằng mọi giá. Vì vậy, ở Đại Đoan, thăng quan phát tài là lẽ thường tình, nhưng Diệp Như Huỳnh lại rất coi thường chuyện này. Theo ông, đó là dấu hiệu của lòng tham, nhưng bây giờ thì khác. Lâm Vân đã thay đổi được tư tưởng cố chấp của phụ thân nàng muốn mua gì thì mua, hơn nữa, số tiền này đều là do làm ăn chân chính mà có, không phải ngày nào cũng tiêu xài hoang phí như vậy. Đúng lúc Diệp Vãn Thanh đang được tiểu nhị giúp thay bộ da lông thú khác, thì một người phụ nữ xinh đẹp bước vào cửa hàng. Cách ăn mặc của nàng ta rất sang trọng, đặc biệt là đôi khuyên tai bằng ngọc bích sát vàng vô cùng bắt mắt. Lâm Vân, với con mắt của người xuyên không, lập tức nhận ra giá trị của đôi khuyên tai này. Chỉ riêng viên ngọc bích thôi đã là báu vật vô giá. Một người phụ nữ đeo món đồ quý giá như vậy trên người mà dường như không hề để tâm, rõ ràng là xuất thân từ gia đình giàu có, ít nhất cũng không phải người tầm thường ở kinh thành. Lâm Vân quan sát nàng ta, bỗng nhiên nhìn thấy một miếng ngọc bài khắc chữ ở khe hở giữa váy và eo. Dù không nhìn rõ chữ viết trên đó, nhưng hắn vẫn thấy loáng thoáng hình ảnh hai con rồng được chạm khắc sống động ở mặt trước, móng vuốt của chúng đan xen vào nhau. Điều này khiến Lâm Vân giật mình, người phụ nữ xinh đẹp, khí chất cao quý này rõ ràng là người trong cung. Phi tần hay hoàng hậu chắc chắn không thể tự ý ra khỏi cung, một người có thể ra ngoài dạo phố vào giờ này chắc chắn là người được hoàng thượng sủng ái. Lâm Vân đã từng gặp hoàng thượng, ngài ấy khoảng hơn 30 tuổi, còn người phụ nữ này chỉ khoảng 20. Rõ ràng nàng ta không phải con gái của hoàng thượng, vậy thì chỉ còn một khả năng, nàng ta là chị hoặc em gái của hoàng thượng, tức là một vị công chúa. Nghĩ đến đây, Lâm Vân lập tức quay lưng lại, hắn không muốn dính líu đến người của hoàng tộc, nhất là ở ngay kinh thành này. Biết đâu trong hoàng cung này có bao nhiêu tai mắt đang ẩn nấp, nếu bị người ta hiểu lầm thì sẽ rất phiền phức, quan trọng nhất là không thể để hoàng thượng hiểu lầm. Nào ngờ sợ cái gì thì cái đó đến. Diệp Vãn Thanh trò chuyện với tiểu nhị, rất hài lòng với bộ da lông thú vừa thử và định mua, thì người phụ nữ kia cũng nhìn trúng bộ đồ đó. Nàng ta lên tiếng, ta muốn bộ da lông thú này. Diệp Vãn Thanh ngẩn người, quay sang nhìn người phụ nữ, ánh mắt lộ vẻ nghi hoặc. Với nhãn lực của mình, nàng cũng nhận ra người phụ nữ này không tầm thường, nhưng lại không nhận ra nàng ta là ai. Dù sao nàng cũng không có khả năng quan sát tinh tường như Lâm Vân. Tiểu nhị nói, vị tiểu thư này, thật ngại quá, hai bộ da lông thú này đã được vị tiểu thư này mua rồi. Người phụ nữ nhíu mày, nàng ta còn chưa trả tiền, sao tính là đã mua? Nói rồi, nàng ta ra hiệu cho nha hoàn phía sau. Nha hoàn lập tức lấy ra một xấp ngân phiếu, tổng cộng 1000 lượng bạc. Bộ da lông thú này tuy đẹp, nhưng cũng không đáng giá đến mức đó. Nha hoàn cố nhét ngân phiếu vào tay tiểu nhị. Tiểu nhị lúng túng nhìn Diệp Vãn Thanh, dù cảm thấy không ổn, nhưng ai lại nỡ từ chối tiền bạc chứ? Hai bộ da lông thú này cùng lắm cũng chỉ 500 lượng, xem ra số tiền còn lại là thưởng cho hắn. Hắn đương nhiên vui mừng. Diệp Vãn Thanh tức giận bốc lên, nhíu mày, hai bộ da lông thú này rõ ràng là ta chọn trước, sao ngươi lại tranh giành? Đây là kinh thành đấy. Ngươi, láo xược. Nha hoàn trừng mắt, quát, ngươi là con nào? Ở kinh thành này, tiểu thư nhà ta chính là vương nhất. Diệp Vãn Thanh tức đến nghẹn lời. Tâm trạng tốt đẹp ban đầu đã bị hai người phụ nữ này phá hỏng, hơn nữa, còn bị mắng là con nào, ai mà chịu được chứ? Lâm Vân thấy vậy, chỉ biết thở dài trong lòng, hắn không thể trơ mắt nhìn vợ mình chịu thiệt. Đương nhiên, hắn đã biết người phụ nữ khí chất bất phàm kia là người hoàng tộc, cũng không muốn vì hai bộ da lông thú mà trở mặt. Thấy Diệp Vãn Thanh sắp nổi giận, Lâm Vân vội vàng bước tới, Vãn Thanh, nếu vị tiểu thư này đã thích, chúng ta nhường cho nàng ta cũng được. Diệp Vãn Thanh thấy Lâm Vân nháy mắt với mình, cũng nhận ra có điều gì đó không ổn, bĩu môi, thôi được rồi, nếu ngươi thích thì nhường cho ngươi vậy. Lâm Vân mỉm cười gật đầu, chắp tay chào người phụ nữ xinh đẹp rồi kéo Diệp Vãn Thanh rời đi, nhưng người phụ nữ kia vẫn chưa nguôi giận, nhường. Nàng ta đường đường là công chúa, bình thường chỉ cần nàng ta thích thứ gì, đám quan lại đều tranh nhau dâng lên, nào đã bao giờ bị người ta ban ơn như vậy. Này, đứng lại. Diệp Vãn Thanh nhíu mày, định nổi giận thì bị Lâm Vân nắm tay, hắn nhỏ giọng nói, đừng để ý đến nàng ta, chúng ta đi thôi. Nói rồi, hai người bước ra khỏi cửa hàng. Diệp Vãn Thanh hỏi, chàng ơi, sao chàng lại nhẫn nhục chịu đựng như vậy? Người phụ nữ kia thật vô lễ.
Lâm Vân cười khổ, nàng ngốc ạ, chắc nàng chưa nhận ra, người phụ nữ đó không đơn giản đâu, 89/10 là công chúa của hoàng tộc, chúng ta không nên gây chuyện với hoàng gia. Diệp Vãn Thanh kinh ngạc, công chúa? Sao có thể, đường đường là công chúa mà cũng phải tự mình đi mua da lông thú sao? Theo nàng, nếu công chúa đã thích thứ gì, chỉ cần một câu nói là có người mang đến tận nơi, căn bản không cần phải tự mình đi mua. Lâm Vân lắc đầu, có gì lạ đâu, trong hoàng tộc, dù là công chúa hay quý tộc khác, thậm chí là hoàng thượng cũng không thể tùy tiện ra khỏi cung. Những người này ngày thường chân không chạm đất, khó khăn lắm mới được ra ngoài một lần, tự nhiên thấy gì thích nấy. Diệp Vãn Thanh gật đầu, nàng không phải thiếu nữ ngây thơ, đương nhiên hiểu rằng những hoàng tử công chúa trong hoàng tộc đều được nuông chiều từ bé. Nhưng đúng lúc này, vị công chúa kia lại đuổi theo, chặn đường Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh. Lâm Vân thật sự cạn lời, hắn đã nhường rồi mà đối phương vẫn không buông tha, điều này khiến ấn tượng của hắn về hoàng gia giảm sút nghiêm trọng. Tuy vậy, hắn vẫn nói, vị tiểu thư này, 2 bộ da lông thú đó chúng tôi đã nhường cho cô rồi, sao cô còn hung hăng như vậy? Vị công chúa cũng biết mình hơi quá đáng, nhưng vẫn nuốt không trôi cục tức này, cất mặt lên, ta không phải người không biết lý lẽ, vì 2 bộ da lông thú đó các ngươi đã nhìn chúng, vậy thì ta tặng cho các ngươi, dù không biết các ngươi là ai, cũng đừng hòng sỉ nhục nhân cách của ta. Lâm Vân cười khổ, vậy thì tốt, nếu công chúa điện hạ đã hào phóng như vậy, thì hãy đưa da lông thú đây. Vị công chúa ngẩn người, sao ngươi biết ta là công chúa? Nàng ta ngơ ngác nhìn xuống bộ đồ mình đang mặc, để ra ngoài chơi, nàng ta đã cố tình thay đồ thường dân, chính là để tránh bị người khác nhận ra thân phận. Trong cung có quy định, bất kỳ người nào thuộc hoàng tộc muốn ra ngoài đều phải thay đồ thường dân, tuyệt đối không được tiết lộ thân phận. Lâm Vân chỉ vào miếng ngọc bài đeo bên hông nàng ta, vị công chúa lúc này mới sực tỉnh, vội vàng nắm lấy ngọc bài, lúng túng không biết làm sao, nhưng nàng ta vẫn cố gắng tỏ ra ngang ngược. Ngươi biết ta là công chúa mà còn dám nói năng hỗn xược với ta, chẳng lẽ không coi hoàng tộc ra gì sao? Lâm Vân cạn lời, ta đã nói gì hỗn xược với công chúa điện hạ, ngược lại, cô thân là công chúa của Đại Đoan, lại hống hách, ngang ngược, không coi ai ra gì, đợi lần tới ta gặp hoàng thượng, nhất định phải hỏi cho ra lẽ. Lâm Vân là người khôn khéo đến mức nào, ngay cả những lão quan cáo già cũng có thể dễ dàng đối phó, huống chi là một cô nhóc con, chỉ một câu nói đã khiến sắc mặt vị công chúa thay đổi. Ngươi quen biết hoàng huynh ta sao? Vừa nói ra, nàng ta vội vàng che miệng lại, dù nàng ta và hoàng thượng là anh em, nhưng đó là cách gọi khi hoàng thượng chưa lên ngôi, một khi đã đăng cơ, dù là anh em ruột thịt cũng phải gọi là hoàng thượng, mà hoàng thượng lại là bậc chí tôn của Đại Đoan. Lâm Vân mỉm cười, trong mắt hắn, vị công chúa này hoàn toàn là một cô nàng ngây thơ, trông thì có vẻ lanh lợi, nhưng thực ra nói năng không suy nghĩ. Lâm Vân trêu chọc, tuy ta không biết cô là công chúa nào, nhưng dám gọi hoàng thượng là hoàng huynh, cô thật to gan, đợi lần tới ta gặp hoàng thượng. Đừng, ta nói sai rồi, được chưa? Ngươi rốt cuộc là ai? Vị công chúa đã nhận ra, người đàn ông khí chất bất phàm trước mặt này, nhìn thì có vẻ chất phác thật thà, nhưng thực ra bụng dạ đầy mưu mô. Lâm Vân đáp, ta là ai? Nói ra cô cũng không biết, nhưng cô có thể hỏi hoàng thượng, gần đây ai đang ở Vân phủ? Mắt vị công chúa sáng lên, kinh ngạc, ngươi là Lâm Vân, thiên tài ở Ngưu Bối thôn. Lần này đến lượt Lâm Vân ngạc nhiên, hắn không ngờ mình lại nổi tiếng đến mức ngay cả một công chúa nhỏ trong hoàng tộc cũng biết đến, nhưng đây không phải là chuyện tốt. Một công chúa vô danh tiểu tốt cũng có thể nhận ra hắn, vậy thì chuyện hắn gặp hoàng thượng chắc hẳn đã lan truyền khắp triều đình, thậm chí cả các phiên vương ở địa phương cũng đã biết. Thấy Lâm Vân lần đầu tiên biến sắc, vị công chúa đắc ý, quả nhiên là ngươi, thật tốt quá, ta nghe Thôi Minh Sung nói, ngươi đã chế tạo ra rất nhiều thứ hay ho ở Ngưu Bối thôn, nước hoa này là do ngươi làm ra phải không? Nói rồi, nàng ta lấy ra một lọ nhỏ bằng gỗ từ trong túi hương đeo bên hông. Lâm Vân vừa nhìn đã biết đó là sản phẩm của mình, chỉ biết cười khổ, đúng vậy, không biết công chúa điện hạ có gì chỉ giáo. Vị công chúa lập tức tiến lại gần, vẻ ngang ngược lúc trước đã biến mất, thay vào đó là bộ dạng của một fan hâm mộ khi gặp thần tượng, chu môi nói, Lâm công tử, chàng thật sự quá tài giỏi, ta rất thích loại nước hoa này, chàng có thể làm riêng cho ta một loại được không? Diệp Vãn Thanh đứng bên cạnh lập tức nổi cơn ghen, với trực giác của một người phụ nữ, nàng cảm nhận được mối nguy hiểm. Vị công chúa này, vừa xinh đẹp vừa có vóc dáng không hề thua kém nàng, nếu bị nàng ta cướp chồng ngay trước mặt thì thật là tức chớt. Diệp Vãn Thanh vội vàng lên tiếng, phu quân, trời đã khuya rồi, chúng ta về thôi, ngày mai còn phải rời kinh nữa. Lời này cũng là để cảnh cáo Lâm Vân đừng có thả thính lung tung. Theo nàng, phụ nữ nào cũng thích nước hoa, nhưng nếu dùng để tán gái thì quả thật là vô địch, đặc biệt là khi người đàn ông của mình lại tài giỏi như vậy, chỉ cần tạo ra một thứ gì đó cũng đủ để làm chấn động cả Đại Đoan. Lâm Vân hiểu ý nàng, gật đầu, công chúa điện hạ, nước hoa đúng là do ta làm ra, nhưng thứ này ban đầu chỉ là để lấy lòng vợ ta, không đáng để công chúa để tâm. Công chúa điện hạ là tiểu thư khuê các, hà tất phải để ý đến những thứ này, ta xin lỗi vì sự vô lễ vừa rồi, chúng ta từ đây chia tay, tạm biệt.
Nói xong, Lâm Vân kéo Diệp Vãn Thanh quay người bỏ đi. Diệp Vãn Thanh còn cố tình liếc nhìn vị công chúa với vẻ khiêu khích. Đứng lại, các ngươi đứng lại cho ta. Vị công chúa tức giận dậm chân tại chỗ, nhưng Lâm Vân hoàn toàn không để ý đến nàng ta, khiến nàng ta càng thêm tức tối. Lúc này, nha hoàn bên cạnh nói, công chúa điện hạ, có cần thông báo cho bộ binh thống lĩnh nha môn bắt bọn họ lại không? Trong mắt nha hoàn, bất cứ ai cũng không thể sánh bằng một sợi tóc của chủ nhân nàng ta. Hành động vừa rồi của đôi nam nữ kia rõ ràng là đại bất kính. Vị công chúa là em gái ruột của hoàng thượng, tự nhiên biết chút ít về lai lịch của Lâm Vân, càng biết Lâm công tử này là người được hoàng thượng coi trọng. Nàng ta nhíu mày, ngươi im miệng. Vị công chúa cau mày, vẻ mặt bực bội nhìn theo bóng lưng Lâm Vân rời đi. Chẳng lẽ, đáng ghét, chỉ cần là thứ Lý Thanh Nguyệt ta muốn, chưa có thứ gì mà ta không có được, kể cả đàn ông cũng vậy. Nói rồi, nàng ta vội vàng đuổi theo. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh ban đầu định mua quà cho ba vị phu nhân, nhưng xem ra là không được rồi, đành phải quay về. Trên đường, Diệp Vãn Thanh dò hỏi, phu quân, chàng có phải thấy vị công chúa kia xinh đẹp nên mới động lòng tả ý không? Sau chuyện Tôn Tuyết Mông được gả vào cửa, Diệp Vãn Thanh có sự bài xích với những người phụ nữ khác, trong mắt nàng, bất kỳ người phụ nữ nào lại gần Lâm Vân đều đáng nghi ngờ, đặc biệt là khi nhìn thấy vẻ mặt sùng bái của vị công chúa kia, nàng càng thêm khó chịu. Lâm Vân trợn trắng mắt, nàng nghĩ gì vậy? Nàng ta là công chúa nước ngoài, lại là em gái của hoàng thượng, nàng thật sự nghĩ phu quân nàng có mị lực lớn đến mức khiến công chúa nước ngoài phải lòng sao? Hừ, ai mà biết được, chàng xem lúc nãy hai người nói chuyện với nhau kìa, thật là khó coi, một người thì nũng nịu, một người thì giả vờ ngốc nghếch, chẳng lẽ ta không có ở đó thì hai người đã bắt sóng với nhau rồi. Thôi đi, đừng có thấy ta nói chuyện với phụ nữ là lại ghen tuông. Phu quân nàng là đàn ông, nhưng không phải là loại đàn ông trăng hoa, gặp ai cũng yêu, huống chi ta còn chưa xử lý nổi 4 người các nàng, ta không muốn tự tìm thêm phiền phức cho mình. Thấy Lâm Vân nói vậy, Diệp Vãn Thanh mới thở phào nhẹ nhõm, khoác tay hắn, vậy mới đúng chứ. Phu quân, chúng ta không mua được quà, có muốn đi dạo chỗ khác không? Thôi bỏ đi, không có gì ưng ý thì đừng mua nữa, đợi ta về làm sữa dưỡng da, rồi tặng cho mỗi người các nàng một lọ. Lâm Vân không phải kẻ mù, hắn thấy rõ Diệp Vãn Thanh chỉ mua 2 bộ da lông thú, rõ ràng là không mua quà cho Tôn Tuyết Mông, nếu mua về chắc chắn sẽ rắc rối, hắn cũng không muốn tự chuốc phiền phức. Thấy Lâm Vân nói vậy, Diệp Vãn Thanh đành gật đầu đồng ý. Thực ra nàng vẫn muốn tiếp tục đi dạo, dù sao ở Ngưu Bối thôn cũng khá buồn chán, nhưng Lâm Vân đã muốn về, nàng cũng không thể từ chối. Hai vợ chồng nhanh chóng trở về Vân phủ, cung nữ và hạ nhân trong phủ đều biết Lâm Vân không dùng bữa tối ở phủ, nên cũng không chuẩn bị. Tuy nhiên, vừa bước vào cửa, Lâm Vân đã thấy Kỳ Du đang đứng một mình trong đình nghỉ mát ở vườn. Dù trời đã tối, nhưng trong vườn vẫn sáng đèn, hai bên đường nhỏ còn có đèn lồng, dưới ánh sáng mờ ảo cũng có thể nhìn rõ cảnh vật xung quanh. Kỳ thống lĩnh, sao ngươi lại đến đây? Lâm Vân có chút khó hiểu, Kỳ Du này cứ như hình với bóng, đi đâu cũng gặp. Kỳ Du gãi mũi, vẻ mặt lúng túng, xin lỗi đã làm phiền Lâm công tử giờ này. Lâm Vân xua tay, không sao, chẳng lẽ ban ngày ta nói chưa rõ ràng, Kỳ thống lĩnh còn có điều gì thắc mắc sao? Không phải, hạ quan đến đây là muốn dẫn ngài đi gặp một người. Lâm Vân nhớn mày, một người, ai vậy? Là phụ thân hạ quan. Ông ấy nghe nói về mối quan hệ giữa hạ quan và Lâm công tử, nên muốn gặp ngài, nhưng xin Lâm công tử giữ bí mật, đừng nói với ai. Lâm Vân bật cười, nụ cười rạng rỡ, Diệp Vãn Thanh cũng hiểu ra, liền xoay người rời đi, nàng đã đi theo Lâm Vân cả ngày, cũng có chút mệt mỏi. Lâm Vân gật đầu, nếu vậy thì làm phiền Kỳ thống lĩnh dẫn đường. Lâm Vân đang loay hoay tìm cách tiếp cận các quan lại cấp cao trong triều, không ngờ lại có người tự tìm đến cửa. Thôi Minh Sung tuy cũng là quan lớn, nhưng dù sao cũng chỉ là phó quan, một thị lang, dù nắm quyền lớn, nhưng nếu gặp chuyện gì quan trọng, hắn ta vẫn phải báo cáo với Phúc Trọng Đường, mà Lâm Vân hiện tại rất tham vọng, nếu muốn kinh doanh khoáng sản, tự nhiên cần một người chống lưng đủ mạnh. Cửu môn đề đốc Kỳ Trường Vân chính là người thích hợp nhất, hơn nữa, Kỳ Trường Vân còn có công phò tá hoàng thượng đăng cơ, là tâm phúc tuyệt đối của hoàng thượng, kết giao với ông ta sẽ có rất nhiều lợi ích. Tuy nhiên, trước khi gặp Kỳ Trường Vân, Lâm Vân không thể nào thể hiện thái độ thật sự của mình, nhưng trong lòng hắn cũng hiểu rõ, Kỳ Trường Vân lén lút gặp hắn vào giờ này, chắc chắn là có việc cần nhờ vả. Vì vậy, hắn cũng đã chuẩn bị tâm lý sẵn sàng. Hai người nhanh chóng đến một điện nhỏ. Vân phủ dù sao cũng là hành cung của hoàng thượng trước khi lên ngôi, cũng khá rộng lớn, bên trong có rất nhiều cung điện bỏ trống. Lâm Vân bước vào cửa điện, thấy một ông lão râu dài đang ngồi trên ghế thái sư, nói là ông lão vì tuổi tác cũng không còn trẻ, dù sao Kỳ Du cũng đã 30 tuổi, mà Kỳ Trường Vân năm nay cũng đã 50, tuy nhiên, với cương vị cửu môn đề đốc, tuổi này vẫn đang là thời kỳ đỉnh cao. Nghe thấy tiếng động, Kỳ Trường Vân mở mắt, khí thế của một vị đại tướng quân tràn ngập căn phòng, đặc biệt là đôi mắt hơi đục ngầu kia. Khi nhìn thấy Lâm Vân lại lóe lên tia sáng sắc bén, Lâm Vân thầm tán thưởng, ông lão này quả là nhân vật lợi hại, chưa nói một lời nào mà hắn đã cảm nhận được áp lực mạnh mẽ.
Đây là khí thế chỉ có được sau nhiều năm làm quan và chinh chiến xa trường. Lâm Vân vội vàng tiến lên, chắp tay hành lễ, hạ quan Lâm Vân, bái kiến đại nhân. Kỳ Trường Vân cười lớn, vội vàng đứng dậy đỡ Lâm Vân, khen ngợi, tốt, quả nhiên là anh hùng xuất thiếu niên. Lâm công tử, lão phu trước đây đã từng nghe con trai nhắc đến sự tích của ngươi, nhưng lại không để tâm. Hôm nay, sau khi vào triều, mới biết mình đã quá thiển cận, suýt nữa bỏ lỡ một nhân tài như Lâm công tử. Lâm Vân khiêm tốn đáp, Kỳ đại nhân quá khen, hạ quan chỉ là một thư sinh xuất thân từ Lâm gia, nhờ ơn hoàng thượng mới dần dần nổi bật, cũng nhờ sự giúp đỡ của Kỳ thống lĩnh, sao dám khoe khoang trước mặt ngài. Nếu nói về anh hùng, thì phải là Kỳ đại nhân, nếu không có công lao phò tá của ngài năm xưa, thì Đại Đoan sao có được sự phồn vinh thịnh vượng như ngày hôm nay. Kỳ Du đứng bên cạnh mím môi, thầm khen Lâm Vân lợi hại, những lời nịnh nọt xến sờ ga như vậy hắn cũng không nói ra được. Đây là lần đầu tiên hắn thấy Lâm Vân ăn nói khéo léo như vậy. Kỳ Trường Vân cười gật đầu, thôi được rồi, chúng ta đừng tâng bốc lẫn nhau nữa. Lão phu đến đây không có ý gì khác, chỉ muốn kết giao bằng hữu với Lâm công tử, chỉ vậy thôi. Lâm Vân khựng lại một chút, rồi cười nói, hạ quan nào có phúc phận được kết giao bằng hữu với Kỳ đại nhân, thật sự không dám nhận. Ngài là bậc trưởng bối, còn ta lại nhỏ tuổi hơn Kỳ thống lĩnh, gọi ngài một tiếng thúc thúc cũng là lẽ thường tình. Mắt Kỳ Trường Vân sáng lên, nhìn con trai mình, tên tiểu tử thối, ngươi nghe thấy chưa? Nếu ngươi có được một nửa năng lực của Lâm công tử, thì Kỳ gia ta đã sớm nở mày nở mặt rồi. Kỳ Du cười gượng gạo, chỉ biết gật đầu. Sau khi khách và chủ an vị, Lâm Vân thăm dò, Kỳ đại nhân, ngài đến đây giờ này, e rằng không chỉ là để kết giao bằng hữu với hạ quan đâu nhỉ? Nếu có việc gì cứ nói thẳng, hạ quan nếu có thể giúp được, nhất định sẽ dốc hết sức lực. Lâm Vân là người khôn khéo, tự nhiên hiểu muốn nhận được thì phải cho đi trước. Hơn nữa, chủ động hạ thấp bản thân lúc này chỉ có lợi chứ không có hại. Nếu đắc ý vênh váo, ỷ vào việc đã gặp hoàng thượng mà nói năng ngông cuồng, thì đúng là tự tìm đường chết. Kỳ Trường Vân thở dài, gật đầu, tốt, Lâm công tử quả là người thẳng thắn, vậy thì lão phu cũng không vòng vo tam quốc nữa. Lần này đến đây, lão phu quả thực có việc muốn nhờ. Lâm Vân hơi nghiêng người về phía trước, không biết Kỳ đại nhân muốn nhờ việc gì. Ta nghe con trai nói, Lâm công tử đang nắm giữ một loại vũ khí mới, sức sát thương rất lớn, nếu sử dụng vào lúc này thì uy lực vô cùng. Không biết Lâm công tử có thể chia sẻ một ít cho bộ binh thống lĩnh nha môn của ta không? Lâm Vân đã đoán trước được chuyện này, giả vờ suy nghĩ một lúc rồi nói, Kỳ đại nhân, lẽ ra vũ khí chế tạo ra là để cho người ta sử dụng, nhưng vũ khí ta chế tạo lại khác biệt, không thể dễ dàng tặng người, mong Kỳ đại nhân thông cảm. Kỳ Trường Vân cũng đoán được Lâm Vân sẽ không dễ dàng đồng ý, mỉm cười, Lâm công tử, lão phu tuyệt đối sẽ không lấy không vũ khí của ngươi. Ta nghe con trai nói ngươi đang cần tiêu thụ khoáng sản, nếu ngươi có thể cung cấp vũ khí mới cho bộ binh thống lĩnh nha môn, thì chuyện này lão phu có thể giúp đỡ. Lâm Vân thầm mừng, dùng vũ khí mới để mua chuộc Cửu môn Đề đốc, vừa kiếm được tiền vừa kết giao được nhân vật quan trọng, đây quả là chuyện tốt. Nhưng Lâm Vân hiểu rõ, mục đích của đàm phán là tối đa hóa lợi ích, nên hắn lại giả vờ suy nghĩ. Kỳ Du thấy vẻ mặt của Lâm Vân, tưởng rằng hắn định từ chối, vừa định mở miệng thì bị Kỳ Trường Vân ngăn lại bằng ánh mắt, ra hiệu im lặng. Sau đó, hai cha con im lặng chờ đợi. Sau một lúc, Lâm Vân nói, Kỳ đại nhân, vũ khí mới ta quả thực có thể cung cấp, nhưng số lượng không nhiều, không phải ta tiếc, mà là do quá trình chế tạo rất khó khăn, ngay cả ta bây giờ cũng không thể sản xuất hàng loạt. Không sao, Lâm công tử có thể đưa ra con số cụ thể không? Lúc này, Kỳ Trường Vân tỏ ra rất sốt ruột, liên tục thúc giục Lâm Vân. Lâm Vân mỉm cười, giơ bàn tay phải lên, cho ta 3 tháng, ta có thể cung cấp chừng này. Kỳ Trường Vân nhíu mày, ít vậy sao? Kỳ đại nhân không biết đấy thôi, vũ khí mới này tuy tốt, nhưng như ta đã nói, quá trình chế tạo rất phức tạp, nhiều linh kiện cần phải do những người thợ lành nghề chế tạo thủ công, tốn rất nhiều thời gian. Nếu có thể sản xuất hàng loạt, thì vân đội ở Ngưu Bối thôn của ta đã được trang bị đầy đủ rồi. Chuyện này Kỳ thống lĩnh cũng biết. Kỳ Trường Vân nhìn con trai mình, Kỳ Du gật đầu. Vào lúc này, hắn tự nhiên không dám nói dối. Kỳ Trường Vân gật đầu, được, nếu vậy thì vũ khí mới cứ sản xuất được bao nhiêu thì sản xuất. Ngoài ra, hãy chuẩn bị cho lão phu 100 khẩu súng trúc, bao nhiêu tiền thì cứ tính bấy nhiêu. Chúng ta sòng phẳng. Thấy Kỳ Trường Vân khá sảng khoái, Lâm Vân gật đầu. Bình thường súng trúc là 50 lượng bạc một khẩu, nhưng vì là Kỳ đại nhân, nên ta sẽ giảm giá còn 10 lượng, còn đạn thì 1 lượng bạc một viên. Kỳ Trường Vân âm thầm tính toán một hồi, rồi hài lòng gật đầu. Kỳ Du cũng lặng lẽ tính toán, hình như nhận ra có gì đó không đúng, liền hỏi, Lâm công tử, 3 ngày khi ngài nói chuyện với Thôi đại nhân, không phải là 100 lượng bạc một viên đạn sao? Lâm Vân cười lớn, Kỳ thống lĩnh, ta đã nói là dành giá ưu đãi cho Kỳ đại nhân mà, ta sao có thể chặt chém bằng hữu được? Kỳ Trường Vân cũng cười lớn, tiểu tử thối, ngươi bây giờ cũng là thống lĩnh thị vệ của đại nội rồi, sao nghe mà không hiểu gì cả? Kỳ Du lúng túng, chỉ biết cười gượng gạo. Lâm Vân nói tiếp, hơn nữa, thứ mà Thôi đại nhân muốn là đạn của vũ khí mới,
Loại đạn đó chế tạo rất phức tạp, giá cao cũng là điều đương nhiên, còn đạn của súng trúc thì không khó sản xuất, giá thấp cũng là lẽ thường tình. Kỳ Du lúc này mới chợt hiểu ra, ba người đang nói chuyện vui vẻ, thì bên ngoài vang lên tiếng bước chân, một cung nữ đứng ngoài cửa nói vọng vào, "Lâm công tử, ngoài phủ có Bích Giao công chúa, cầu kiến." Lâm Vân nhíu mày, dù không biết Bích Giao công chúa là ai, nhưng hắn lập tức nghĩ đến vị công chúa nhỏ gặp ở cửa hàng da lông thú, sao nàng ta lại đến đây? Kỳ Trường Vân và Kỳ Du cũng ngạc nhiên, giờ này mà em gái ruột của hoàng thượng lại đến Vân phủ tìm Lâm Vân, thật là chuyện lạ, ngay cả ban ngày ban mặt, công chúa nước ngoài cũng không thể tùy tiện gặp riêng đàn ông, huống chi bây giờ là đêm khuya, quan trọng nhất là Bích Giao công chúa hiện vẫn đang ở khuê phòng, chưa xuất giá, thử nghĩ xem, nếu Lâm Vân và vị công chúa nhỏ này đến với nhau, thì hắn coi như đã có chỗ dựa vững chắc trong hoàng tộc, dù chỉ là phò mã, thì địa vị cũng khác xưa, ở Đại Đoan tuyệt đối là nhân vật lớn. Kỳ Trường Vân, người có thể ngồi vào vị trí cửu môn đề đốc, thì tâm cơ và mưu mô chắc chắn là thâm sâu khó lường. Ông ta giỏi nhất là đầu cơ, nếu không thì cũng không thể có được sự tín nhiệm của hoàng thượng. Cửu môn đề đốc là tâm phúc tuyệt đối của hoàng thượng, là người bảo vệ an toàn cho cả hoàng thành, bao gồm cả hoàng thượng, nhất cử nhất động của ông ta đều có thể đại diện cho ý chỉ của hoàng thượng. Vì vậy, dù không có quyền lực tuyệt đối, cũng không có địa vị như Mạnh Viên và Phúc Trọng Đường, nhưng trong triều cũng không ai dám đắc tội với ông ta, thậm chí còn phải nịnh bợ. Lúc này, Kỳ Trường Vân cười ẩn ý, mị lực của Lâm công tử quả nhiên lớn, mới vào kinh chưa được 3 ngày mà đã quen biết cả Bích Giao công chúa, xem ra lão phu đến không đúng lúc, làm lỡ chuyện tốt của Lâm công tử rồi. Lâm Vân thầm mắng lão già này ăn nói bậy bạ, làm lỡ chuyện tốt gì chứ? Nói như thể hắn vào kinh là để lấy lòng hoàng thượng vậy, hắn bây giờ đúng là có khổ nói không nên lời. Lúc này, Kỳ Du ho khan một tiếng, "Phụ thân, hay là chúng ta đi thôi?" Kỳ Trường Vân cũng đứng dậy, "Được rồi, trời cũng đã khuya, lão phu không làm phiền Lâm công tử nghỉ ngơi nữa." Lâm Vân vội vàng ngăn lại, nếu để hai cha con họ rời đi, thì hắn đúng là rửa cũng không sạch. "Hai người xin dừng bước, tôi không biết công chúa Bích Giao đến đây làm gì, và tôi thực sự không quen biết nàng, xin hai người ở lại làm chứng, nếu không, lỡ hoàng thượng trách phạt, tôi sẽ không thể nào giải thích được." Lâm Vân mặt mày ngượng ngùng, hắn chưa bao giờ rơi vào tình huống khó xử như vậy, nếu là người phụ nữ bình thường thì hắn không quan tâm, nhưng mà người tìm đến lại là công chúa Bích Giao, em gái ruột của hoàng thượng. Việc này nếu không giải thích rõ ràng, hắn sẽ chịu thiệt lớn. Quan lại ở kinh thành này, kẻ nào cũng gian xảo hơn kẻ kia, nếu bị họ tính kế thì đúng là gậy ông đập lưng ông. Kỳ Trường Vân lúc này mới gật đầu đồng ý, thực ra ông ta cũng không muốn rời đi ngay, cũng muốn nghe ngóng xem mối quan hệ giữa Lâm Vân và hoàng tộc sâu đến mức nào. Kỳ Trường Vân đối xử với Lâm Vân như vậy, tự nhiên cũng là vì nể mặt hoàng thượng, giờ biết Bích Giao công chúa đến, ông ta càng thêm tò mò, muốn thăm dò ngọn ngành. Lâm Vân nói, "Dẫn nàng ta vào." Cung nữ lui ra, lẽ ra công chúa giá Lâm, bọn họ phải ra nghênh đón, nhưng thân phận của Kỳ Trường Vân không hề thấp, là trọng thần tâm phúc bên cạnh hoàng thượng, Lâm Vân cũng được hoàng thượng coi trọng, nên cũng không cần quá câu nệ với một công chúa. Hơn nữa, trong cung có quy định, hậu cung không được can dự triều chính, họ chỉ có thân phận tôn quý, nhưng địa vị lại kém xa Kỳ Trường Vân, cửu môn đề đốc. Chẳng mấy chốc, tiếng bước chân vang lên bên ngoài, dưới sự dẫn dắt của hai cung nữ, vị công chúa nhỏ cùng nha hoàn bước vào. Lý Thanh Nguyệt đến đây vào giờ này, trong lòng cũng có chút bất an, nhưng khi nhìn thấy người ngồi trong điện ngoài Lâm Vân ra còn có cửu môn đề đốc Kỳ Trường Vân, nàng ta liền sững sờ. Kỳ Trường Vân là trọng thần bên cạnh hoàng thượng, vì địa vị cao, thân phận đặc biệt, nên trong triều ai ai cũng phải nể mặt. Vì vậy, Lý Thanh Nguyệt vội vàng tiến lên hành lễ, "Thanh Nguyệt bái kiến Kỳ đại nhân." Kỳ Trường Vân cười lớn, "Thanh Nguyệt, lão phu không ngờ giờ này lại gặp cháu ở Vân phủ, cũng không ngờ cháu lại quen biết Lâm công tử. Lão phu ở đây, không làm phiền hai người chứ?" Lý Thanh Nguyệt đỏ mặt, bĩu môi, "Kỳ đại nhân đừng nói bậy, coi chừng ngày mai ta mách hoàng huynh." Kỳ Trường Vân ho khan một tiếng, cố nén cười gật đầu, "Được rồi, lão phu không nói nữa, hai người cứ coi như lão phu không có mặt ở đây." Nói rồi, Kỳ Trường Vân bưng chén trà lên nhấp một ngụm. Kỳ Du đứng sau lưng cha, không nói một lời, nhưng ánh mắt nhìn Lý Thanh Nguyệt và Lâm Vân lại vô cùng mờ ám, ngay cả kẻ ngốc cũng nhìn ra có gì đó khuất tất, nếu không thì đêm hôm khuya khoắt, một nam một nữ lại lén lút gặp nhau ở Vân phủ làm gì. Lâm Vân thầm mắng Kỳ Trường Vân già mà không đứng đắn, nhưng ngoài mặt vẫn giữ vẻ bình tĩnh, không biết công chúa điện hạ đến đây có việc gì. Lý Thanh Nguyệt thở dài, "Cũng không có gì to tát, ta đến để xin lỗi Lâm công tử về chuyện lúc nãy, tiện thể muốn đặt Lâm công tử làm riêng cho ta một loại nước hoa. Ta từng nghe nói Lâm công tử có nhận làm nước hoa theo yêu cầu, ban đầu nàng ta không định đồng ý, nếu không lúc nãy gặp nhau ở ngoài, nàng ta đã không từ chối. Nhưng lúc này, hai cha con Kỳ gia đang ở đây, nếu nàng ta từ chối trước mặt mọi người, chẳng khác nào làm mất mặt Bích Giao công chúa. Dù không gây ra chuyện gì lớn, nhưng cũng không phải là cách làm việc của Lâm Vân, không nể mặt tăng cũng phải nể mặt Phật, dù sao nàng ta cũng là em gái ruột của hoàng thượng."
Lâm Vân nói, chỉ là chuyện nhỏ, sao phải làm phiền công chúa điện hạ đích thân đến đây, đợi ngày mai ta về nhà, nhất định sẽ làm riêng cho công chúa một loại nước hoa, rồi sai người đưa vào kinh. Lý Thanh Nguyệt lúc này mới hài lòng, nàng ta lúng túng nhìn Kỳ Trường Vân, vậy thì được rồi, ta đi trước đây, nói rồi xoay người rời đi, nhưng vừa đi được vài bước, nàng ta lại dừng lại, quay đầu nhìn Kỳ Trường Vân với vẻ nghi ngờ, Kỳ đại nhân, ngươi sẽ không nói lung tung chứ? Kỳ Trường Vân cười ẩn ý, đương nhiên là không, vậy chúng ta thống nhất, coi như tối nay không ai nhìn thấy ai, được chứ? Tối nay ông ta đến gặp Lâm Vân một cách bí mật, tự nhiên không muốn bị lộ ra ngoài, dù những người biết chuyện đều hiểu rằng Lâm Vân có thể sẽ sớm thăng tiến, bước vào trung tâm quyền lực của Đại Đoan, nhưng dù sao mọi chuyện vẫn chưa xảy ra, Kỳ Trường Vân chắc chắn không muốn để lộ ý đồ thật sự của mình quá sớm, ít nhất là không thể để đối thủ của mình biết được. Kết bè kết phái là tội lớn, cũng là điều hoàng thượng căm ghét nhất, Kỳ Trường Vân chắc chắn sẽ không làm chuyện ngu ngốc như vậy. Đạo lý này không chỉ Lâm Vân hiểu, mà Lý Thanh Nguyệt cũng rất rõ ràng. Tuy nhiên, ở kinh thành, dưới chân thiên tử, rất nhiều chuyện không thể làm một cách công khai, đặc biệt là những chuyện đắc tội với người khác, nếu phải làm, thì phải làm trong bóng tối. Vì vậy, Lý Thanh Nguyệt nói, được, vậy thì nhất ngôn cửu đỉnh. Nói rồi, nàng ta lại nhìn Lâm Vân, quan sát kỹ lưỡng như muốn ghi nhớ khuôn mặt của hắn, cuối cùng mới rời đi. Lâm Vân hiểu rõ ánh mắt đầy ẩn ý của vị công chúa nhỏ này, đó là lời cảnh cáo, như muốn nói với hắn đừng có nói lung tung. Sự xuất hiện của vị công chúa nhỏ giống như một trò hề, đến nhanh mà đi cũng nhanh, nếu không có hai cha con Kỳ gia ở đây, có lẽ nàng ta đã nán lại trò chuyện với Lâm Vân lâu hơn. Nhưng đối mặt với Kỳ Trường Vân, người thân cận nhất bên cạnh hoàng thượng, nàng ta không đủ can đảm. Bầu không khí trong đại điện lúc này có chút ngượng ngùng, Lâm Vân ho khan một tiếng, đúng rồi, lúc nãy chúng ta nói đến đâu rồi nhỉ? Kỳ Trường Vân đặt chén trà xuống, thôi được rồi, Lâm công tử, những gì cần nói chúng ta cũng đã nói xong, nhưng lão phu thật sự có chút tò mò, rốt cuộc giữa ngươi và Thanh Nguyệt có chuyện gì vậy? Ông ta cố tình thả thính, vẻ mặt đầy ẩn ý khiến Lâm Vân chỉ muốn đấm cho ông ta một phát. Lâm Vân méo mặt, chẳng lẽ là gì chứ? Ngài đừng có đoán mò, ta và công chúa nhỏ thật sự không có gì cả, chỉ là lúc nãy ta và phu nhân đi dạo phố, tình cờ gặp công chúa ở cửa hàng da lông thú, chúng ta trong sạch. Nhìn Lâm Vân càng giải thích càng rối, Kỳ Trường Vân cũng không tin, cười gật đầu, thôi được rồi, nếu Lâm công tử không tin tưởng lão phu, thì thôi vậy, Du Nhi, chúng ta đi thôi, trời cũng không còn sớm nữa, đừng làm phiền Lâm công tử nghỉ ngơi. Kỳ Du vội vàng đi theo, chắp tay với Lâm Vân, Lâm công tử, nếu ngày mai ngài rời kinh, thì hạ quan không tiễn nữa, đợi một thời gian nữa, hạ quan còn phải đến Ngư Thành, chúng ta lại cùng nhau uống rượu. Lâm Vân cũng chắp tay đáp lễ, được, sau này dù là ở Ngư Thành, Hạo Thành, hay là Ngưu Bối thôn quê nhà của ta, đều luôn chào đón Kỳ gia. Có câu nói này của Lâm công tử, hạ quan yên tâm rồi, tạm biệt. Lâm Vân tiễn hai cha con họ rời đi, trong lòng cảm khái muôn phần, lần này vào kinh, hắn chỉ muốn tìm kiếm khách hàng cho việc buôn bán khoáng sản, không ngờ lại kết giao được với Kỳ gia, còn được gặp hoàng thượng, đối với người bình thường, đây quả là cơ hội trời cho, thường dân đừng nói là gặp hoàng thượng, ngay cả gặp được quan lớn trong triều cũng đã là phúc phận lớn lao. Tuy nhiên, Lâm Vân tuy cảm thấy vui mừng, nhưng cũng không bất ngờ, với năng lực của hắn, sớm muộn gì cũng sẽ được hoàng thượng chú ý, tạo dựng được danh tiếng. Kỳ Du đi theo cha rời khỏi Vân phủ, hai cha con hiếm khi được thoải mái tản bộ trên đường phố như vậy. Kỳ Trường Vân liếc nhìn con trai, Du Nhi, con thấy Lâm Vân này thế nào? Kỳ Du hiểu ý cha, lại muốn thử thách mình, vội vàng đáp, Lâm công tử có dũng có mưu, lại rất thông minh, hơn nữa, hắn cho con cảm giác như được bao phủ bởi một lớp màn bí ẩn, tưởng như đã nắm được điểm yếu của hắn, nhưng sau đó lại cảm thấy hắn còn che giấu rất nhiều bí mật, như thể hắn luôn có những quân bài chưa lật. Kỳ Trường Vân gật đầu, không tệ, xem ra lần này con đã để tâm rồi. Với kinh nghiệm làm quan 20 năm của ta có thể nói cho con biết, Lâm Vân này tuyệt đối là người thâm sâu khó lường. Những gì con nói đều là về tính cách và năng lực của hắn, nhưng trực giác của ta mách bảo, hắn là người có dã tâm rất lớn. Vậy cha muốn con kết thân với hắn, hay là giữ khoảng cách? Hiện tại vẫn chưa phải lúc đưa ra quyết định cuối cùng. Du Nhi, con phải hiểu một điều, lý do ta có được địa vị như ngày hôm nay, lại có được sự tín nhiệm của hoàng thượng, là vì ta đã đưa ra lựa chọn quan trọng nhất trong đời. Cha đang nói đến cuộc chính biến trước khi hoàng thượng đăng cơ sao? Đúng vậy, năm đó, cuộc chiến tranh giành ngôi vị ở Đại Đoan vô cùng khốc liệt, bất kỳ quan lại nào dính líu đến đều không có kết cục tốt đẹp, từ quan nhỏ trong lục bộ cho đến trọng thần cầm quân, đại thần trong nội các, cuối cùng, hoàng thượng hiện nay giành được ngôi vị cũng là trong thời khắc ngàn cân treo sợi tóc. Chính ta đã trực tiếp dẫn 3 vạn tinh binh của Cửu Môn bộ quân cùng 10 vạn đại quân của 3 doanh trại lớn đóng quân ngoài thành Kim Lăng, mới ổn định được tình hình, khống chế được kinh thành. Kỳ Trường Vân đến giờ nhớ lại chuyện xảy ra ngày hôm đó vẫn còn rùng mình. Đúng vậy, chính là lần đó, cũng chính nhờ cuộc chính biến đó mà Kỳ gia ta mới có được địa vị vững chắc ở Đại Đoan, mà Lâm Vân này,
Đối với Kỳ gia ta cũng là một cơ hội ngàn năm có một. Kỳ Du vội vàng hỏi, xin cha nói rõ hơn, con nên làm gì? Từ ngày mai, con hãy giữ khoảng cách với Thôi Minh Sung. Trước đây ta để con theo hắn là vì hắn có cơ hội kế nhiệm Phúc Trọng Đường, nhưng lần này Hoàng thượng lại triệu kiến riêng Lâm Vân mà không hề đếm xỉa đến Thôi Minh Sung. Điều này chứng tỏ Hoàng thượng đã bắt đầu đề phòng hắn ta, thậm chí có thể nói là đang đề phòng Phúc Trọng Đường. Kỳ Du hít một hơi lạnh, kinh ngạc, cha, có phải hơi quá đáng không? Hoàng thượng đề phòng Thôi Minh Sung thì có thể hiểu được, chuyện cứu trợ thiên tai lần trước hắn ta làm quả thật có chút quá đáng, nhưng Phúc đại nhân là nguyên lão khai quốc công thần, cũng có công phò tá Hoàng thượng đăng cơ giống như cha. Đồ ngốc, con vẫn chưa hiểu sao, tuy nói công lao lớn lao, nhưng con phải biết, người vô tình nhất trên đời này chính là Hoàng thượng. Cha bây giờ vẫn chưa già, ít nhất còn có thể ngồi ở vị trí này 10 năm nữa, nhưng nếu một ngày nào đó ta phạm sai lầm, hoặc khiến Hoàng thượng nghi ngờ, thì tất cả những gì Kỳ gia ta đang có đều có thể tan thành mây khói. Vì vậy, con phải học cách lánh giữ cầu lành. Hiện tại xem ra, việc Thôi Minh Sung muốn kế nhiệm Phúc Trọng Đường sẽ rất khó khăn, nếu không làm được hộ bộ thượng thư, thì hắn ta cũng coi như hết thời. Ngược lại, Lâm Vân kia, Hoàng thượng đã hứa hẹn với hắn, tuy chưa có gì chắc chắn, nhưng khoảng thời gian này chính là thời điểm tốt nhất để lấy lòng hắn. Ý cha là muốn con tiếp tục thân thiết với Lâm Vân. Đúng vậy, từ sau cuộc chính biến đó, 36 phiên vương của Đại Đoan đã trở thành nỗi lo lớn nhất của Hoàng thượng. Vì vậy, chỉ cần Lâm Vân hết lòng vì việc xẻo thịt phiên vương, thì dù hắn có làm sai điều gì, Hoàng thượng cũng sẽ không trách phạt, ngược lại còn âm thầm giúp đỡ. Bây giờ con đã hiểu nên làm gì rồi chứ? Kỳ Trường Vân vì con trai, vì cả Kỳ gia mà đã phải tốn rất nhiều tâm tư. Ông ta muốn không chỉ là sự giàu sang phú quý nhất thời, mà là sự hưng thịnh lâu dài. Nói thì có vẻ ngông cuồng, nhưng đó là suy nghĩ thật sự của ông ta. Đây giống như gia huấn của Kỳ gia, cần phải truyền lại tinh thần này từ đời này sang đời khác. Kỳ Du cuối cùng cũng hiểu ý cha, không gì khác hơn là muốn hắn mượn cơn gió đông của việc Lâm Vân xẻo thịt phiên vương để tích lũy vốn liếng chính trị cho tương lai. Con hiểu rồi, con nhất định sẽ dốc hết sức lực, không phụ lòng mong đợi của cha. Vậy mới được. Ngoài ra, con có thể chú ý đến công chúa Bích Giao, nàng ta có thể sẽ trở thành quân cờ để con và Lâm Vân thân thiết hơn. Cụ thể làm thế nào thì tùy con. Kỳ Trường Vân tâm tư khổ cực như vậy, chính là muốn tận dụng quãng đời làm quan còn lại của mình để mở đường cho con trai. Sáng sớm hôm sau, Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh đã thức dậy, thu dọn hành lý chuẩn bị về nhà. Sau khi rời khỏi Vân phủ, hai người không báo cho ai mà trực tiếp đi ra khỏi thành. Kinh thành rất rộng lớn, muốn ra khỏi thành cũng phải mất một lúc. Khi đến vùng ngoại ô hoang vắng, từ xa đã thấy một thanh niên mặc trường bào trắng dát vàng đứng giữa đường cái. Chàng ta ôm trong tay một thanh bảo kiếm có vỏ. Người này tướng mạo tuấn tú, toát lên vẻ quý phái, đặc biệt là đôi mắt, như biết nói, tràn đầy linh khí. Mấy ngày nay ở kinh thành, Lâm Vân đã gặp không ít nhân vật tai to mặt lớn, nên liếc mắt một cái đã nhận ra người này cố tình đợi hắn, chỉ là không biết là địch hay bạn. Diệp Vãn Thanh nhỏ giọng nói, phu quân, chúng ta cẩn thận một chút. Nàng biết ở kinh thành rất dễ đắc tội với người khác, dễ bị người ta ghen ghét. Những việc phu quân nàng làm chắc chắn sẽ động chạm đến lợi ích của một số người, thậm chí ngay cả bản thân họ cũng không biết, có thể chỉ một hành động vô ý cũng sẽ đắc tội với người khác. Lâm Vân gật đầu, thúc ngựa tiến lên. Vị công tử này, có việc gì sao? Chàng trai tuấn tú chắp tay, ngươi là Lâm Vân, Lâm công tử. Lâm Vân đáp, chính là tại hạ. Chủ nhân của ta đặc biệt sai ta đến đây để tặng cho Lâm công tử một món quà. Lâm Vân nhớn mày, quà gì vậy? Chủ nhân của ngươi là ai? Chàng trai tuấn tú cười bí hiểm, đưa thanh bảo kiếm có vỏ trong tay ra. Lâm Vân ngạc nhiên, thanh bảo kiếm này là tặng cho ta. Đúng vậy, xin Lâm công tử nhận cho. Tuy nhiên, thanh bảo kiếm này không thể tùy tiện lấy ra, chỉ có thể dùng trong thời khắc mấu chốt để bảo vệ tính mạng. Lâm Vân nhận lấy bảo kiếm, nhìn thấy vỏ kiếm và chuôi kiếm đều được nạm ngọc trai và mã não, biết ngay đây không phải là vật tầm thường. Hơn nữa, trên vỏ kiếm còn được chạm khắc hoa văn tinh xảo. Lâm Vân nhìn dọc theo vỏ kiếm, khi nhìn thấy hình ảnh con rồng 5 móng được chạm khắc sống động ở giữa, hắn liền hít một hơi lạnh. Diệp Vãn Thanh cũng tò mò nhìn lại gần, nhưng cũng kinh ngạc không kém. Hai vợ chồng vội vàng quỳ xuống, Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Ở Đại Đoan, tuy việc vẽ rồng không phải là điều cấm kỵ, nhưng rồng 5 móng đại diện cho chân mệnh thiên tử, là biểu tượng của hoàng thượng hiện nay. Bất cứ ai, trong bất kỳ trường hợp nào cũng không được tự ý sử dụng. Như vậy có thể thấy, chủ nhân của thanh bảo kiếm này chắc chắn là hoàng thượng. Chàng trai tuấn tú lúc này mới lấy ra một thánh chỉ, đọc to, Lâm Vân, trẫm gặp ngươi ở Vân phủ, rất hài lòng. Những việc ngươi làm đều là vì quốc vận của Đại Đoan. Trẫm, ngày ngươi rời kinh, ta đặc biệt sai Bát Hiền Vương mang Thượng Phương bảo kiếm đến đây. Trong lãnh thổ Đại Đoan, thấy kiếm này như thấy ta, có thể trên trảm hôn quân, dưới sát gian thần. Nếu ở Phong Dương quận có kẻ chống đối việc xẻo thịt phiên vương, có thể tiên trảm hậu tấu, trẫm tuyệt đối không trách phạt. Câm thử. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh mừng rỡ trong lòng. Tuy với bản lĩnh của hắn,
Một thanh bảo kiếm cũng không có tác dụng gì lớn, nhưng thượng phương bảo kiếm do hoàng thượng ban tặng lại khác. Thanh kiếm này đại diện cho quyền lực, lại càng đại diện cho việc hắn được hoàng thượng chống lưng, đủ để uy hiếp bất kỳ quan lại nào. Lâm Vân không ngờ hoàng thượng lại trao cho hắn quyền lực lớn như vậy, đây quả là ân sủng lớn lao. Lâm Vân vội vàng dập đầu, đa tạ hoàng thượng, Lâm Vân nhất định không phụ lòng tin của ngài, nguyện trung thành với hoàng thượng đến chết. Lúc này, chàng trai tuấn tú kia đỡ Lâm Vân dậy, Lâm công tử, ngươi đừng phụ lòng tốt của hoàng thượng, ngài ấy rất coi trọng biểu hiện tiếp theo của ngươi. Lâm Vân chắp tay cười, xin hoàng thượng yên tâm, Lâm Vân nhất định sẽ tiêu diệt Lâm gia để báo đáp ân tình của ngài. Chàng trai tuấn tú hài lòng gật đầu. Lâm Vân cất thượng phương bảo kiếm, rồi nhìn chàng trai, tò mò hỏi, xin hỏi tôn tính đại danh của ngài. Ta là em trai ruột của hoàng thượng, Lâm công tử có thể gọi ta là Bát Hiền Vương. Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh nhìn nhau, lại một lần nữa hít một hơi lạnh. Lâm Vân cười khổ, hóa ra là Bát Hiền Vương, thật thất lễ, không ngờ ngài lại trẻ như vậy. Đương nhiên rồi, hoàng huynh của ta là hoàng thượng hiện nay, ta tự nhiên là vương gia. Bát Hiền Vương cười nham hiểm, ánh mắt khiến Lâm Vân cảm thấy áp lực rất lớn. Lâm Vân chắp tay, hôm nay đa tạ Bát Hiền Vương đã đích thân đến đây ban tặng thượng phương bảo kiếm. Lâm Vân xin cáo lui. Bát Hiền Vương mặc trường bào dát vàng sang trọng, tay áo rộng thùng thình, chỉ cần đứng đó, hai tay chắp lại, cũng toát lên khí chất đặc biệt. Hắn nhìn theo bóng lưng Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh, đột nhiên nói, Lâm Vân, ta tặng ngươi một câu, ngươi hãy ghi nhớ trong lòng. Lâm Vân dừng lại, quay đầu nhìn, xin Bát Hiền Vương chỉ giáo, cẩn thận Lâm Phượng Tiêu. Lâm Vân nhíu mày, Bát Hiền Vương, Lâm Phượng Tiêu làm sao vậy? Nàng ta là vương phi của Ngũ Ca ta. Nghe vậy, Lâm Vân như rơi xuống vực sâu, hắn đã biết Lâm gia có thông gia với hoàng tộc, nên cũng đã chuẩn bị tâm lý, nhưng không ngờ lại là vương gia, cũng giống như Bát Hiền Vương trước mặt này, thân phận và địa vị của hắn rất cao, là anh em họ với hoàng thượng hiện nay, như vậy có thể thấy, vị Ngũ vương gia mà hắn chưa từng gặp mặt chắc chắn là nhân vật lợi hại, nếu không với sự gian xảo của Lâm gia, không thể nào để con gái mình gả cho hắn ta. Lúc này, Lâm Vân cuối cùng cũng hiểu tại sao hoàng thượng lại tặng hắn thượng phương bảo kiếm, 89/10 là để đối phó với Lâm Phượng Tiêu. Người phụ nữ này vừa là vương phi của Ngũ vương gia, chắc chắn quyền lực ngập trời, lại có cả một tập đoàn lợi ích đứng sau. Hoàng thượng muốn lợi dụng hắn để loại bỏ những cái gai trong mắt này. Nghĩ đến đây, Lâm Vân cuối cùng cũng yên tâm. Đa tạ Bát Hiền Vương đã chỉ giáo, tại hạ xin cáo lui. Bát Hiền Vương lúc này mới mỉm cười gật đầu. Trên đường đi, Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh đều im lặng. Những chuyện vừa xảy ra khiến hai người có chút rối bời. Ban đầu, việc hoàng thượng ban tặng thượng phương bảo kiếm không chỉ có thể dùng để chống lại kẻ thù, đối phó với một số quan lại, mà còn có thể dùng để bảo vệ bản thân. Nhưng sau khi biết được thân phận của Lâm Phượng Tiêu, hai người không còn cười nổi nữa. Lâm Phượng Tiêu hiện là đại trưởng lão của Lâm gia, lại là em gái ruột của Lâm Tam Vương, tuyệt đối là nhân vật tầm cỡ, nhưng nàng ta lại có quan hệ với hoàng tộc, khiến mọi chuyện trở nên phức tạp. Lâm Vân giờ mới hiểu tại sao hoàng thượng có ý định xẻo thịt phiên vương mà lại chần chừ chưa ra tay. Một khi động đến những phiên vương này, sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ cục diện. Dù hoàng thượng muốn xử lý anh em họ của mình, cũng cần một cái cớ thích hợp. Dù sao, việc giết anh em ruột cũng không hay ho gì. Vì vậy, nói dễ nghe thì là Lâm Vân trung thành với hoàng thượng, làm việc cho hoàng thượng, nhưng nói khó nghe thì là hắn làm việc bẩn cho hoàng thượng. Hắn chủ động gây chiến với phiên vương Lâm gia, trong mắt người ngoài, đây là chuyện nội bộ của Lâm gia, nên mọi chuyện đều trở nên hợp lý. Lâm Vân không khỏi cảm thán hoàng thượng thật sự rất gian xảo, âm thầm sắp xếp mọi chuyện đâu ra đấy. Lúc này, Diệp Vãn Thanh nói, phu quân, ý của Bát Hiền Vương lúc nãy hình như là muốn chàng dùng thanh kiếm này để giết Lâm Phượng Tiêu, xem ra hắn ta không có ý tốt. Lâm Vân thở dài, đúng vậy, nhưng biết làm sao được, bây giờ ta đã trở thành công cụ trong tay họ, nhưng cũng không sao, loại bỏ kẻ thù của họ cũng coi như là dọn đường cho ta. Cũng đúng, nhưng phu quân, thiếp luôn cảm thấy Bát Hiền Vương hình như có ý muốn chiêu mộ chàng. Lâm Vân nói, chiêu mộ ta, sau này có thể sẽ trở thành rắc rối, nhưng hiện tại lại rất có lợi cho chúng ta. Đợi đến khi nào trở thành mối họa thì hãy giải quyết cũng chưa muộn. Hắn cũng không ngốc, với thực lực hiện tại của hắn, nhiều nhất cũng chỉ có thể xưng bá ở khu vực gần Ngưu Bối thôn. Đối mặt với phiên vương Lâm gia còn chưa chắc đã thắng, huống chi là hoàng tộc đang cai trị Đại Đoan. Vì vậy, dù hiện tại hoàng tộc có đưa ra yêu cầu quá đáng, Lâm Vân cũng phải đồng ý. Đợi đến khi nào hắn đủ lông đủ cánh, mới là lúc hắn vùng lên. Cùng lúc đó, tại phủ đệ của Lâm gia ở Phong Dương quận Ngư Thành, nhà cũ của Lâm gia rất rộng lớn, tuy không thể sánh bằng hoàng cung, nhưng cũng là một dinh thự nguy nga. Lúc này, trong một mật thất của Lâm gia, mấy vị trưởng lão ăn mặc sang trọng đang ngồi uống trà. Ở giữa mật thất có một lư hương bằng đồng, bên trong thỉnh thoảng lại tỏa ra làn khói thơm, vừa có tác dụng tỉnh táo, lại vừa có mùi thơm thoang thoảng. Đây là loại trầm hương ngọc long đắt nhất Đại Đoan, chuyên dùng để cúng bái hoàng tộc. Người bình thường đừng nói là sử dụng, ngay cả người thấy mùi cũng đã là phúc ba đời. Mà chỉ một đĩa trầm hương ngọc long đã có giá 100 lượng vàng, từ đó có thể thấy sự xa hoa của phiên vương Lâm gia.
Có lẽ trong mắt họ, ngoài hoàng tộc ra, không còn ai khác. Lúc này, trong mật thất yên tĩnh đến lạ thường, chỉ thỉnh thoảng nghe thấy tiếng chén trà chạm vào nhau, không ai nói gì. Một người phụ nữ trung niên ăn mặc sang trọng ngồi ở vị trí chủ tọa, trên ngón tay đeo một chiếc nhẫn vàng. Nhìn kỹ sẽ thấy trên nhẫn còn được nạm ngọc bích và mã não, nhìn là biết là người không phải làm bất cứ việc gì. Nàng ta chính là Lâm Phượng Tiêu, người phụ nữ quyền lực nhất Lâm gia, còn gia chủ Lâm gia, Lâm Hòa Đồ, lại không dễ dàng lộ diện, rất nhiều việc đều do ông ta giao cho em gái mình. Lâm Phượng Tiêu, giải quyết. Lâm Phượng Tiêu đặt chén trà xuống, mọi người không có gì muốn nói với ta sao? Việc Lâm Vân bí mật vào kinh đã đến tai Lâm gia. Tuy trước đây Lâm Vân che giấu rất kỹ ở Ngưu Bối thôn, hơn 1 năm qua cũng không thu hút sự chú ý của Lâm gia. Hơn nữa, hắn là con cháu bị ruồng bỏ của Lâm gia, cũng không ai quan tâm đến sống chết của hắn. Nhưng dù sao hắn cũng là người Lâm gia, đặc biệt là Lâm gia cũng có không ít tai mắt ở kinh thành. Từ khi Lâm Vân xuất hiện ở kinh thành, tầng lớp cao của Lâm gia đã biết chuyện này. Lúc này, một ông lão lên tiếng, "Đại trưởng lão, theo báo cáo của thám tử, Lâm Vân lần này vào kinh đã ở tại Vân phủ, nơi đó là hành cung của hoàng thượng trước khi đăng cơ. Hơn nữa, lần trước không sai do triều đình phái đến, Thôi Minh Sung đã đích thân đến Ngưu Bối thôn. Theo ta thấy, tên tiểu tử này 89/10 là đã thông qua Thôi Minh Sung để kết giao với hoàng thượng." Lâm Phượng Tiêu trầm ngâm gật đầu. Nhưng đúng lúc này, Lâm Tử Tường, người vẫn luôn im lặng, đột nhiên lên tiếng, "Đại trưởng lão, chẳng lẽ người định không động đến Lâm Vân sao?" Lâm Tử Tường là bố chính sứ, người quản lý tài chính và nhân sự của cả Phong Dương quận, cũng là nhân vật tầm cỡ, tự nhiên có tư cách tham gia hội nghị cao tầng của Lâm gia. Tuy nhiên, từ sau khi bị Lâm Vân uy hiếp, lập trường của hắn đã thay đổi. Lâm Phượng Tiêu thở dài, ban đầu ta cũng không muốn quan tâm đến một đứa con rơi, nhưng hiện tại Phong Dương quận không hề yên ổn. Đào Nguyên Trấn xuất hiện Lâm Hiên đã đủ khiến Lâm gia ta đau đầu, nếu Lâm Vân này lại được hoàng thượng ủng hộ, thì Lâm gia ta sẽ gặp rắc rối lớn. Hóa ra, trong thời gian Lâm Hiên vắng nhà, đã nhiều lần giao tranh với Lâm gia, nhờ vũ khí, trang bị do Lâm Vân cung cấp, hắn có thể nói là bách chiến bách thắng, giết chết tất cả những người do Lâm gia phái đến. Hôm qua, Lâm gia đã phái một đoàn sứ giả đến, muốn ngồi xuống nói chuyện với Lâm Hiên, nhưng lại bị Lâm Hiên từ chối. Thực ra không phải Lâm Hiên không muốn đàm phán, mà là hắn không dám tự ý quyết định, vì Lâm Vân không có nhà, hắn phải đợi Lâm Vân trở về chủ trì đại cuộc. Lâm Tử Tường thăm dò, "Đại trưởng lão, ta nghĩ không nên động đến Lâm Vân này, có 2 lý do. Thứ nhất, Lâm gia chúng ta hiện đang tranh chấp với Đào Nguyên Trấn, nếu lại gây thêm thù chuốc oán, chắc chắn sẽ phản tác dụng, khiến nhiều thế lực trong Phong Dương quận chống đối. Một khi hình thành đại thế, chắc chắn sẽ gây tổn hại nặng nề cho Lâm gia. Thứ hai, Lâm Vân lần này vào kinh, nếu thật sự đã gặp hoàng thượng, hoặc bàn bạc một số chuyện bí mật, thì chúng ta hành động thiếu suy nghĩ, sẽ chỉ tạo cơ hội cho triều đình ra tay." Có thể nói, những phân tích này của Lâm Tử Tường vừa giúp Lâm gia, vừa giúp Lâm Vân, hắn cuối cùng cũng bị Lâm Vân thuyết phục. Tuy nhiên, vẫn không thay đổi được bản chất gió chiều nào che chiều ấy của hắn. Không phải hắn không tin tưởng Lâm gia, mà là hắn quá hiểu rõ quyết tâm xẻo thịt phiên vương của triều đình. Hơn nữa, lần trước Lâm Vân đã thể hiện thủ đoạn mạnh mẽ, trong thâm tâm hắn thật sự không nghĩ Lâm gia có thể thắng. Nghe vậy, sắc mặt mọi người trong đại điện đều tối sầm, nhìn Lâm Tử Tường với ánh mắt không mấy thiện cảm. Tuy mọi người đều im lặng, nhưng trong lòng đều hiểu rõ, nếu Lâm Vân đã gặp hoàng thượng, thì mức độ nguy hiểm của hắn còn hơn cả Lâm Hiên ở Đào Nguyên Trấn. Dù sao, trong mắt Lâm gia, Lâm Hiên chỉ là một tên đầu lĩnh nhỏ ở địa phương, không biết từ đâu có được vũ khí mới, thực lực tuy mạnh, nhưng đối với Lâm gia cũng chỉ có vậy. Nếu Lâm gia quyết tâm, thì Đào Nguyên Trấn tuyệt đối không thể chống đỡ được. Nhưng Lâm Vân thì khác, làm chuyện mờ ám thì sợ người ta biết. Lâm gia những năm qua âm thầm phát triển, đã có thể thao túng triều chính, thậm chí có thể ảnh hưởng đến một số quyết định của hoàng thượng. Vì vậy, nếu Lâm Vân thật sự đã gặp hoàng thượng, rất có thể họ đã bàn bạc về việc xẻo thịt phiên vương. Đây là điều mà Lâm gia tuyệt đối không thể chấp nhận được. Lúc này, ông lão vừa lên tiếng mỉa mai, "Lâm Tử Tường, ngươi giỏi lắm, làm quan trong triều, quên mất nguồn cội của mình rồi sao? Hay là ngươi nghĩ với chức quan hiện tại của mình, có thể thoát khỏi Lâm gia, tự lập môn hộ rồi?" Nghe vậy, mọi người đều nhìn Lâm Tử Tường với ánh mắt khinh bỉ. Lâm Tử Tường cười lạnh, "Lăng Sơn, ngươi bớt nói móc đi, từng nghe câu súng bắn chim đầu đàn chưa? Ngươi cứ nhảy nhót như vậy, coi chừng mất mạng đấy." Lăng Sơn tức giận, trừng mắt nhìn Lâm Tử Tường như muốn ăn tươi nuốt sống hắn. Thấy tình hình không ổn, Lâm Phượng Tiêu vội vàng lên tiếng, "Được rồi, im lặng hết đi, hiện tại đang là thời điểm nhạy cảm, chúng ta phải đoàn kết nhất trí, không thể tự làm rối loạn kế hoạch vào lúc này. Hơn nữa, lời của quan bố chính sứ cũng có lý, xem ra ta đã suy nghĩ chưa chu toàn. Tuy nhiên, dù hiện tại không động đến Lâm Vân này, cũng phải phái người giám sát hắn chặt chẽ, không thể để hắn tiếp tục phát triển được." Nói rồi, nàng ta nhìn Lâm Tử Tường, "Tử Tường, ngươi là quan bố chính sứ của Phong Dương quận, chuyên quản lý tài chính và nhân sự, ngươi có người nào thích hợp không?" Lâm Tử Tường đã chuẩn bị sẵn kế sách, nên mỉm cười nói, "Đại trưởng lão, theo tôi được biết,
Lâm Vân hiện tại chỉ là một lãnh chúa nhỏ ở Ngưu Bối thôn, vì có công trong việc quản lý lương thực, năm ngoái lại có mùa màng bội thu, nên mới được hoàng thượng chú ý. Nếu chúng ta muốn phái người giám sát hắn, thì cứ để Lâm Kim Bưu, người đang đóng quân ở Hạo Thành, đi làm là được. Lâm Kim Bưu, Lâm Phượng Tiêu lẩm bẩm, hắn hiện là người phụ trách khu vực Tây Bắc của Lâm gia chúng ta. Đúng vậy, Lâm Kim Bưu làm việc cẩn thận, bình tĩnh, gặp chuyện không hề nao núng, quả thực là nhân tài. Hơn nữa, 3 năm qua, hắn đã mang về cho Lâm gia ta 300.000 lượng bạc, cũng coi như là lập được công lớn. Lâm Tử Tường đề cử Lâm Kim Bưu, tự nhiên cũng là để tạo điều kiện cho Lâm Vân. Thứ hai là tiếp tục che giấu tình hình thực sự của Lâm Vân. Dù sao Lâm gia cũng rất lớn, không thể nào quản lý hết mọi việc. Hơn nữa, có hắn giúp đỡ, việc che giấu thực lực của Lâm Vân là điều dễ dàng. Đợi đến khi nào Lâm Vân thật sự nổi bật, thì cũng là lúc hắn cá chép hóa rồng. Lâm Tử Tường luôn có toan tính riêng. Lần trước đàm phán với Lâm Vân tuy chịu thiệt, nhưng cũng khiến hắn thấy được thực lực của Lâm Vân. Tuy hắn vẫn luôn suy nghĩ, nhưng trong lòng đã có đáp án. Nhưng điều thực sự khiến hắn quyết tâm chính là việc Lâm Vân gặp Hoàng thượng. Hắn dù sao cũng là bố chính sứ của Phong Dương quận, cũng là quan lại của triều đình. Ở Kinh Thành cũng có một số nguồn tin tình báo. Vì vậy, hắn mới càng thêm tin tưởng Lâm Vân, và đưa ra lựa chọn cuối cùng. Lâm Phượng Tư dường như không nhận ra mình bị lừa, mỉm cười gật đầu. Được, vì bố chính sứ đã có kế hoạch, thì chuyện này giao cho ngươi. Bây giờ ngươi có thể lui xuống. Lâm Tử Tường hành lễ, rồi xoay người rời đi. Mục đích chính của hắn khi đến tham gia hội nghị lần này là để thuyết phục Lâm Phượng Tiêu. Mọi người nhìn theo bóng lưng hắn rời đi, đều trầm ngâm suy nghĩ. Lúc này, Lăng Sơn nói, đại trưởng lão, ta thấy chuyện này không ổn. Lâm Vân gặp Hoàng thượng, dù là vì lý do gì, cũng là sự bất kính đối với Lâm gia chúng ta, thậm chí có khả năng là đang âm mưu tính kế chúng ta phải đề phòng. Lâm Phượng Tiêu cười khẩy, đương nhiên, vì vậy, ta mới cố tình để Lâm Tử Tường rời đi trước. Mọi người sáng mắt ra. Lâm Phượng Tiêu nói tiếp, Lăng Sơn, ngươi là trưởng lão phụ trách hình phạt của Lâm gia, lại là tổng đốc trực thuộc phủ nha Phong Dương quận, lẽ ra tất cả người của Lâm gia, dù là con rơi, cũng đều do ngươi quản lý. Vì vậy, tiếp theo, ngươi hãy âm thầm phái người đi điều tra tình hình thực sự của Ngưu Bối thôn, rồi tìm một người mới, cai vào Hạo Thành. Mọi người lúc này mới hiểu ra, đều hiểu rằng Lâm Phượng Tiêu đã nghi ngờ Lâm Tử Tường, ít nhất là không còn tin tưởng hắn nữa. Vì vậy, nàng ta mới liên tiếp đưa ra hai mệnh lệnh khác nhau, một mặt an ủi Lâm Tử Tường, mặt khác lại âm thầm điều tra. Đây giống như dấu hiệu trước khi ra tay với Lâm Vân. Hơn nữa, nếu thật sự điều tra ra được điều gì mờ ám, thì Lâm Tử Tường cũng sẽ gặp xui xẻo, vì hắn đã báo cáo sai sự thật, có nghi ngờ phản bội Lâm gia. Đại trưởng lão anh minh thần võ, phù hộ cho Lâm gia chúng ta hưng thịnh. Một đám trưởng lão của Lâm gia vội vàng đứng dậy, cung kính cúi đầu như đang bái kiến hoàng thượng, từ đó có thể thấy dã tâm bành trướng của Lâm gia. Lâm Phượng Tiêu mỉm cười nhìn mọi người, được rồi, giải tán đi, nhớ kỹ nội dung cuộc nói chuyện hôm nay, nếu để lộ ra ngoài nửa lời, thì đừng trách ta vô tình. Chúng ta tuân lệnh. Mọi người lần lượt rời đi, nhưng không ai biết, trong số những người này, có một thanh niên vẻ mặt đầy tâm sự, nhanh chóng bước ra khỏi đại điện, đi thẳng đến một điện nhỏ gần đó. Hắn đứng dưới một cây cột, nhìn quanh, thấy không có ai chú ý, liền đẩy cửa bước vào. Lâm Tử Tường đang ở trong phòng, nhíu mày hỏi, vừa rồi đại trưởng lão đã nói gì? Thanh niên chắp tay, đại trưởng lão đã không còn tin tưởng ngài nữa, người đã ra lệnh cho Lăng Sơn phái người điều tra Ngưu Bối thôn, còn muốn cài một người mới vào Hạo Thành, hình như cũng không còn tin tưởng Lâm Kim Bưu nữa. Lâm Tử Tường cười tự giễu, ta đã biết sẽ như vậy, chúng ta phải làm sao bây giờ? Tình cảnh của chúng ta hiện tại rất nguy hiểm. Thanh niên vẻ mặt lo lắng, hắn là con cháu dòng chính của Lâm gia, tuy không có quyền thừa kế, nhưng cũng là nhân vật thuộc thế hệ mới của Lâm gia, chỉ cần phát triển theo đúng lộ trình, tương lai sẽ vô cùng sáng lạn, nhưng thân phận thực sự của hắn chỉ là con riêng của Lâm gia. Chính Lâm Tử Tường đã dùng quyền lực trong tay để bảo vệ hắn, chính nhờ Lâm Tử Tường mà hắn ta mới có được ngày hôm nay, cho nên, tên thanh niên vẫn luôn một lòng trung thành với Lâm Tử Tường. Không cần lo lắng, hiện tại bọn chúng vẫn chưa có bất kỳ bằng chứng nào, cho nên mới điều tra kín đáo như vậy. Tuy nhiên, chúng ta cũng không thể không chuẩn bị gì cả. Ta có một bức thư mật, ngươi phái người tâm phúc, đưa bức thư này đến tay Lâm Vân ở Ngưu Bối thôn. Nhớ kỹ, nhất định phải đưa tận tay Lâm Vân, không được đưa cho bất kỳ ai khác. Tên thanh niên cung kính nhận lấy thư, rồi xoay người rời đi. Lâm Tử Tường nhìn ra khung cửa sổ giấy, lẩm bẩm, Lâm Vân, ta đã đặt cược cả tương lai vào ngươi ngàn vạn lần đừng làm ta thất vọng. Lâm Tử Tường không phải nhân vật tầm thường, hắn ta có thể ngồi lên chức bố chính sứ, lại còn có thể ứng phó trôi chảy giữa Lâm gia và triều đình, đủ thấy bản lĩnh của hắn. Việc lấy lòng cả hai bên chỉ là kỹ năng sinh tồn cơ bản trên quan trường, mà hắn ta đã đạt đến mức thượng thừa. Chính vì là bố chính sứ, mỗi tháng hắn ta đều phải đi lại giữa quận Phong Dương và Kim Thành, khiến hắn ta nghiêng về phía triều đình hơn. Bởi vì nếu muốn thăng quan tiến chức, hắn ta cần được triều đình công nhận, điều mà Lâm gia không thể giúp được. Sau khi biết tin Lâm Vân gặp hoàng thượng, hắn ta liền nảy sinh ý đồ
Lâm Vân và Diệp Vãn Thanh cuối cùng cũng trở về Ngưu Bối thôn an toàn, không gặp bất kỳ nguy hiểm nào. Tuy nhiên, lúc này Ngưu Bối thôn lại đang xảy ra náo loạn. Từ xa, Lâm Vân đã nghe thấy tiếng ồn ào trong thôn. Diệp Vãn Thanh nhíu mày, chuyện gì thế này, chẳng lẽ Lâm gia đã đánh tới rồi sao? Lâm Vân lắc đầu, không thể nào, nếu Lâm gia dám ra tay, hoàng thượng không thể không nhắc nhở ta. Đi xem sao. Đến đầu thôn, một người phụ nữ đang ngồi bệt dưới đất khóc lóc thảm thiết, khiến dân làng xung quanh xì xào bàn tán. Trước mặt họ là thi thể một người đàn ông bê bết máu, rõ ràng không phải chết tự nhiên, càng không phải tai nạn lao động. Lâm Thiển Nguyệt nhíu mày, bước tới an ủi, "Dì ơi, người chết không thể sống lại, xin dì hãy nén bi thương." Vừa thấy Lâm Thiển Nguyệt, người phụ nữ càng khóc to hơn, chỉ thẳng vào Vu Đào. Phó thống lĩnh Ti Thành Phòng đang làm nhiệm vụ canh gác, gào lên, "Đại phu nhân, chồng con chỉ vì cãi nhau với hắn ta mà bị hắn ta bắn chết, xin người hãy làm chủ cho mẹ con." A Tam, thống lĩnh Ti Thành Phòng Ngưu Bối thôn, vội vàng bước lên, "Dì ơi, dì hãy tin tưởng chúng tôi, chồng dì sẽ không chết oan, khi Lâm công tử trở về, nhất định sẽ cho dì một câu trả lời thỏa đáng." Hóa ra, do Ngưu Bối thôn bắt đầu khai thác mỏ sắt ở núi Ngưu Bối, vấn đề phân chia lợi nhuận không đồng đều đã dẫn đến sự việc đáng tiếc này. Những người làm thuốc nổ đen và làm ruộng có thu nhập 100 đồng mỗi ngày. Mức thu nhập này không hề thấp so với mặt bằng chung, nhưng thợ mỏ lại được trả 200 đồng mỗi ngày, cùng làm việc vất vả, dân làng tự nhiên muốn được đối xử công bằng. Hơn nữa, mọi người đều rất tin tưởng Lâm Vân, nên một vài người đã tự đứng ra muốn bàn bạc về vấn đề này, nhưng do xảy ra xô xát, một thành viên Ti Thành Phòng bị thương. Vu Đào, với tư cách là phó thống lĩnh, không kiềm chế được liền nổ súng, dẫn đến thảm kịch. Không được, Lâm công tử đã rời khỏi Ngưu Bối thôn mấy ngày rồi, còn chưa biết khi nào mới quay lại, các người phải cho tôi một câu trả lời ngay hôm nay. Người phụ nữ vừa ăn vạ vừa gào khóc, khiến cảm xúc của dân làng trở nên kích động. Mặc dù việc khai thác mỏ sắt ở núi Ngưu Bối mới bắt đầu, nhưng nó đã tạo ra ảnh hưởng rất lớn đến Ngưu Bối thôn. Ban đầu, Dương Thiết Tâm và Lâm Vân đã thỏa thuận về mức lương của thợ mỏ, vì công việc khai thác vất vả hơn, hoàn toàn là lao động chân tay, nên việc kiếm được nhiều hơn cũng là lẽ đương nhiên. Đối mặt với tình huống này, Lâm Thiển Nguyệt cảm thấy đau đầu. Bình thường những việc này không đến lượt nàng can thiệp. A Tam và Dương Thiết Tâm cũng đều lộ vẻ mặt khó coi. Cả hai đều hiểu rằng nếu không xử lý tốt việc này, sẽ gây ra hậu quả vô cùng nghiêm trọng. Vì vậy, họ đã chuẩn bị tinh thần đón nhận cơn thịnh nộ của Lâm Vân khi chàng trở về. Lúc này, Vu Đào bước lên, nói, "Mụ đàn bà thối tha, ngươi còn mặt mũi mà khóc lóc ở đây, nếu không phải chồng ngươi tấn công trạm canh giữ Ngưu Bối thôn, ta cũng sẽ không ra tay bắn chết hắn. Trạm canh giữ chúng ta là để bảo vệ sự an toàn của các ngươi, nhưng lũ người dân ngang ngược các ngươi lại không coi chúng ta ra gì, còn lén lút nguyền rủa chúng ta là sâu mọt." Lời vừa dứt, những người dân đang đứng xem xung quanh lập tức ồn ào. Một số người đàn ông đã chuẩn bị sẵn sàng, một cuộc bạo loạn dường như không thể tránh khỏi. A Tam thấy tình hình không ổn, nhỏ giọng nói với Lâm Thiển Nguyệt, "Đại phu nhân, Tam phu nhân, hai người hãy về nhà trước đi, chuyện ở đây cứ để thuộc hạ giải quyết." Lâm Thiển Nguyệt và Âu Dương Uyển Quyển vốn đã không ưa Vu Đào, nghe hắn ta nói vậy càng mắng thầm hắn ta ngu xuẩn. Lâm Thiển Nguyệt khó chịu nhìn A Tam, hỏi, "Ngươi bảo chúng ta về nhà, ngươi định xử lý chuyện này thế nào?" Thuộc hạ cho rằng, dù thế nào cũng phải tách dân làng và Ti Thành Phòng ra trước, nếu không cứ tiếp tục ồn ào thế này, nhất định sẽ không thể kiểm soát được. "Hừ, A Tam, tuy rằng tướng công rất coi trọng ngươi, nhưng lần này ngươi cũng có phần trách nhiệm trong chuyện này, chẳng lẽ ngươi định dùng cách cứng rắn như vậy để giải quyết sao?" Mặc dù Lâm Thiển Nguyệt chỉ là vợ lẽ, ngày thường cũng không giao thiệp nhiều với dân làng, nhưng nàng cũng hiểu đạo lý nước có thể chở thuyền cũng có thể lật thuyền. Thấy vậy, Vu Đào vội vàng giải thích, "Đại phu nhân, lũ người dân ngang ngược này được voi đòi tiền, mỗi ngày kiếm được 100 đồng mà vẫn chưa hài lòng. Theo ý kiến của thuộc hạ, nên dạy cho bọn chúng một bài học. Đợi Lâm công tử trở về, thuộc hạ nguyện gánh chịu mọi trách nhiệm, tuyệt đối không liên lụy đến thống lĩnh đại nhân." Theo hắn ta thấy, A Tam đang giúp hắn ta nói đỡ, nên cũng muốn nhân cơ hội lấy lòng A Tam. Nhưng đúng lúc này, từ trong đám đông vang lên giọng nói của Lâm Vân, "Vớ vẩn, A Tam, ngươi cút lại đây cho ta." Mọi người xung quanh vừa nghe thấy giọng nói quen thuộc này, liền quay đầu lại nhìn, đồng thời nhường ra một lối đi. Lâm Vân cùng Diệp Vãn Thanh bước vào. Vừa thấy Lâm Vân, sắc mặt Vu Đào trở nên vô cùng khó coi. Người phụ nữ thấy Lâm Vân đã về, khóc lóc thảm thiết hơn, túm lấy vạt áo Lâm Vân, "Lâm công tử, xin người hãy làm chủ cho con." Lâm Vân dịu giọng, cúi người đỡ bà ta dậy, an ủi, "Dì yên tâm, chuyện này ta sẽ lập tức giải quyết, nhất định sẽ không để dì và mấy trăm người dân Ngưu Bối thôn phải chịu ấm ức." Người phụ nữ gật đầu. Mọi người vẫn tin tưởng Lâm Vân, bởi vì chàng luôn để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng họ. Lúc này, A Tam quỳ xuống đất, xin thập tứ ra trách phạt, thuộc hạ xin nhận bất kỳ hình phạt nào. Lâm Vân lạnh lùng nhìn hắn ta, "Ta giao cho ngươi quản lý Ti Thành Phòng Ngưu Bối thôn, ngươi lại quản lý kiểu này sao? Dùng súng trúc do chính tay dân làng làm ra để chĩa vào dân làng của ta." A Tam mồ hôi lạnh đầm đìa, vừa lau mồ hôi vừa nói,
thuộc hạ có tội, có tội. Được, vậy ta hỏi ngươi định xử lý Vu Đào thế nào? Lâm Vân đã chuẩn bị sẵn sàng trừng trị kẻ gây chuyện, chàng biết rằng nếu lần này không xử lý tốt, sẽ để lại vết thương lòng trong lòng dân làng. Vậy thì những nỗ lực của chàng suốt 1 năm qua coi như đổ sông đổ biển. A Tam liếc nhìn Vu Đào, nói, tước bỏ chức phó thống lĩnh của hắn ta, giam giữ lại, xử lý theo quân pháp. Những người dân xung quanh xì xào bàn tán, rõ ràng là không hài lòng. Lâm Vân tức giận đến mức bật cười, tốt lắm, thì ra ngươi nghĩ vậy, nhưng ta lại không hài lòng. Thôi được, chuyện này ta sẽ tự mình giải quyết. Người đâu? Lâm Vân quát lớn. Trong đám đông lập tức xông ra mấy tên lính mang súng trúc, kéo Vu Đào ra ngoài bắn bỏ. Lời vừa dứt, tất cả mọi người đều sững sờ, ngay cả dân làng cũng không ngờ Lâm Vân lại quyết đoán như vậy, nhưng cũng khiến mọi người hả hê. Dân làng quỳ xuống dập đầu tạ ơn Lâm Vân. Thanh Thiên đại lão ra. Lâm Vân nhìn mọi người, nói, mọi người đứng dậy đi, lần này xảy ra chuyện đáng tiếc như vậy là do ta quản lý không tốt, ta xin lỗi mọi người, và xin hứa, chỉ cần ta còn ở Ngưu Bối thôn, sẽ không để chuyện tương tự xảy ra nữa. Mấy tên lính lập tức tiến lên khống chế Vu Đào, ấn hắn ta xuống đất. Vu Đào kêu lớn, Lâm công tử, thuộc hạ bị oan, rõ ràng là lũ dân hỗn láo này ra tay trước. Lâm Vân cười khẩy một tiếng, bước đến trước mặt hắn ta, nâng cằm hắn ta lên, nói, Vu Đào, xem ra ngươi sống ở Ngưu Bối thôn lâu như vậy mà vẫn chưa biết quy củ của Ngưu Bối thôn. Ngươi không phục phải không? Ta sẽ cho ngươi chớt một cách minh bạch. Nói xong, chàng quay sang nhìn mọi người, từ khi ta đến Ngưu Bối thôn, dân làng chính là chủ nhân ở đây. Trước đây là, bây giờ là, và tương lai cũng vẫn là như vậy. Không ai có quyền lực lớn hơn dân làng Ngưu Bối thôn, kể cả hắn ta. Chàng chỉ tay vào Vu Đào và cả đám lính sau lưng hắn ta. Vũ khí trong tay các ngươi, lương thực các ngươi ăn hàng ngày, đều là do dân làng vất vả làm ra, mà giá trị tồn tại của các ngươi chính là bảo vệ sự an toàn của dân làng. Vu Đào, ngươi mới ăn no được mấy bữa mà đã dám làm càn, ngươi dám nghi ngờ quy củ của Ngưu Bối thôn, không coi dân làng Ngưu Bối thôn ra gì, vậy thì ta sẽ giết ngươi. Nói xong, dưới ánh mắt kinh hoàng của Vu Đào, Lâm Vân rút súng lục ổ quay ra, bắn chết hắn ta ngay tại chỗ. Tiếng súng vang vọng khắp thôn, máu bắn tung tóe. Vu Đào trừng mắt, tắt thở. Cảnh tượng chấn động này khiến tất cả mọi người có mặt đều sợ hãi. Lâm Thiển Nguyệt đã bị dọa đến mức che mắt, chưa từng chứng kiến cảnh tượng đẫm máu như vậy. Âu Dương Uyển Uyển lại không có phản ứng gì, ngược lại còn mỉm cười, trong lòng cảm thấy rất hả hê. Nàng đã sớm nhìn Vu Đào không vừa mắt, nhưng vì lo lắng ảnh hưởng đến đại cục nên mới nhẫn nhịn. Còn dân làng, sau khi nghe những lời chân thành của Lâm Vân, đều vô cùng cảm động, vỗ tay vang dội, nhất là khi thấy kẻ ác bị giết, càng thêm hả hê, hô vang, Lâm công tử uy vũ. Lúc này, Lâm Vân quay sang nhìn A Tam với ánh mắt lạnh lùng. Lúc này A Tam cũng bị dọa không nhẹ, nói, ập từ ra, thuộc hạ hận không thể lấy đầu đập vào chân mình. Lâm Vân cười lạnh, ngươi đập cho ta xem. A Tam ngượng ngùng cúi đầu. Lâm Vân nghiêm giọng nói, tuy rằng lần này không phải lỗi của ngươi, nhưng ngươi cũng có trách nhiệm không thể chối cãi. Chán sống thì được tha, nhưng tội sống khó tha. Chức thống lĩnh Ti Thành phòng này không hợp với ngươi, thì đừng làm nữa. Từ ngày mai, cút lên núi Ngưu Bối khai thác mỏ cho ta. Ta cho ngươi 3 tháng để khai thác 10 tấn quặng sắt, nếu hoàn thành, ta sẽ cho ngươi phục chức, nếu không hoàn thành, thì cứ chờ ăn đạn đi. Lúc này, tâm trạng A Tam rối bời, trong lòng không ngừng nguyền rủa Vu Đào, hắn ta đã làm gì nên tội, nhưng mệnh lệnh của Lâm Vân, hắn ta không dám trái, chỉ đành đồng ý, thuộc hạ tuân lệnh. Nói xong, hắn ta tháo mũ sắt và cởi bỏ áo giáp, cảnh tượng này lọt vào mắt mọi người, các thành viên Ti Thành phòng đều cảm khái muôn phần, nhưng trong lòng lại nhen nhóm hy vọng, giờ Vu Đào đã chết, A Tam cũng bị cách chức. Bọn họ đều có cơ hội thay thế vị trí thống lĩnh, đây là cơ hội ngàn năm có một khi được Lâm Vân để mắt tới, sẽ có thể nổi bật. Còn dân làng cũng đều khen ngợi Lâm Vân xử lý quyết đoán. Chuyện ồn ào 2 ngày ở Ngưu Bối thôn đã được Lâm Vân giải quyết trong nháy mắt, cũng gián tiếp cho thấy Ngưu Bối thôn không thể thiếu Lâm Vân. Lúc này, Lâm Vân nhìn người phụ nữ đã nín khóc, an ủi, dì ơi, ta rất lấy làm tiếc về cái chết của chồng dì. Tuy nhiên, người chết đã chết rồi, người sống vẫn phải tiếp tục sống. Lát nữa ta sẽ bảo đại phu nhân đưa cho dì một ít bạc để bù đắp, hàng tháng sẽ có thêm tiền sinh hoạt phí. Từ hôm nay trở đi, Ngưu Bối thôn sẽ nuôi dì, nếu không được, ta sẽ tự bỏ tiền túi ra nuôi dì. Những việc làm của Lâm Vân rõ ràng là để lấy lòng người, chàng biết dân làng muốn gì, cũng biết mọi người không hề tham lam, chỉ là muốn theo đuổi cuộc sống tốt đẹp hơn mà thôi. So với những tên quan tham ô lại mà chàng gặp trong chuyến đi kinh thành lần này, thật khác xa. Vì vậy, trong lòng Lâm Vân, dân làng Ngưu Bối thôn vẫn rất đáng mến, đáng kính. Chàng hiểu rõ đạo lý nước có thể chở thuyền cũng có thể lật thuyền. Nếu chàng rời bỏ những người dân này, Ngưu Bối thôn sẽ không thể vận hành nổi một ngày. Tất cả kế hoạch của chàng cũng không thể thực hiện được, cho dù chàng có tiền để thay thế một nhóm người khác, nhưng muốn nhanh chóng sản xuất vũ khí và đạn dược là điều gần như không thể, bởi vì dân làng Ngưu Bối thôn đã rất thành thạo công việc này. Người phụ nữ liên tục cảm tạ, nắm lấy tay Lâm Vân, Lâm công tử, vẫn là nhờ có người,
nếu không có người làm chủ cho con không biết sống sao nữa, con lại người. Nói xong, người phụ nữ xúc động định quỳ xuống. Lâm Vân vội vàng đỡ bà ta dậy, dì đừng nói vậy, Ngưu Bối thôn chúng ta là một tập thể. Ngưu Bối thôn có được thành tựu ngày hôm nay không phải là công lao của riêng ta, mà là công lao của hơn 500 người dân trong thôn. Ta cũng chỉ là một thành viên của Ngưu Bối thôn, chúng ta chỉ là phân công công việc khác nhau mà thôi. Dân làng đều âm thầm gật đầu, có thể nói, hàng loạt hành động của Lâm Vân đã mang lại cho mọi người cảm giác an toàn rất lớn, hoàn toàn không còn lo lắng gì nữa, cho dù sau này có chuyện gì xảy ra với họ, gia đình họ cũng sẽ được Lâm Vân đối đãi tốt. Chuyện này nếu đặt ở những thôn khác, tuyệt đối không thể xảy ra. Sau đó, dân làng dần dần giải tán, một màn kịch náo nhiệt cuối cùng cũng kết thúc, nụ cười trên mặt Lâm Vân dần biến mất, ánh mắt nhìn mọi người đi theo ta. Nói xong, chàng bước vào trong thôn. Diệp Vãn Thanh và Âu Dương Uyển Uyển tiến lên, một trái một phải khoác tay Diệp Vãn Thanh, nhỏ giọng hỏi han, họ cũng muốn hỏi rõ xem chuyến đi kinh thành của Lâm Vân có thuận lợi hay không. Chỉ có A Tam vẫn quỳ trên mặt đất. Lúc này, Dương Thiết Tâm và lão thôn trưởng đỡ hắn ta dậy, "A Tam, ngươi đừng nản chí, Lâm công tử chỉ là nhất thời nóng giận, hơn nữa lần này lỗi không phải do ngươi, chỉ cần ngươi nói ra hết những lỗi lầm mà Vu Đào đã gây ra, nhất định sẽ được Lâm công tử tha thứ." Dương Thiết Tâm và lão thôn trưởng đương nhiên biết rõ mọi chuyện. A Tam cười khổ, "Cảm ơn ý tốt của hai vị, nhưng thập tứ gia nói đúng, lần này quả thực trách nhiệm thuộc về ta, đã không quản lý Ti thành phòng nghiêm ngặt, mới suýt nữa gây ra đại họa, còn chuyện mất mặt đó, hai vị đừng nhắc lại nữa, ta cam tâm tình nguyện chịu phạt." Dương Thiết Tâm và lão thôn trưởng thở dài, chỉ đành xoay người rời đi. Bên này, Lâm Vân về nhà, ngồi xuống ghế ở chính sảnh, ba vị phu nhân đứng bên cạnh, Dương Thiết Tâm và lão thôn trưởng cũng vội vàng đến, chờ Lâm Vân giảng giải. Chuyện hôm nay tuy đã được giải quyết, nhưng tất cả bọn họ đều có trách nhiệm ở những mức độ khác nhau. Lâm Vân nhìn mọi người, nói, sao không ai lên tiếng? Lâm Thiển Nguyệt bước lên trước, tướng công, là thiếp xử lý không tốt, không kịp thời giải quyết ổn thỏa việc này, xin tướng công trách phạt. Mặc dù là đại phu nhân, là vợ cả của Lâm Vân, nhưng nàng cũng hiểu đạo lý sai thì phải phạt. Nhìn dáng vẻ sợ sệt của mọi người, Lâm Vân dần bình tĩnh lại, ta không phải muốn trách phạt các ngươi, mà chỉ muốn nói với các ngươi rằng, trong bất kỳ trường hợp nào cũng phải đảm bảo quyền lợi chính đáng của dân làng Ngưu Bối thôn. Hôm nay ta đặt ra quy định, sau này ai dám làm chuyện như Vu Đào, ta sẽ lập tức xử tử, bất kể là ai. Mọi người vội vàng thề thốt, cuối cùng cũng hiểu được dân làng Ngưu Bối thôn quan trọng như thế nào trong lòng Lâm Vân. Nhưng người vui mừng nhất chính là lão thôn trưởng. Trước đó, ông còn tưởng rằng Lâm Vân ngày càng phát đạt, đã không còn coi trọng Ngưu Bối thôn, có lẽ không bao lâu nữa sẽ rời đi. Nhưng bây giờ xem ra là ông đã nghĩ quá nhiều, căn bản không hiểu được tâm ý của Lâm Vân. Ông bước lên, chắp tay nói, Lâm công tử, chuyện lần này lão già này cũng có trách nhiệm, xin công tử trách phạt. Lâm Vân thở dài, lão thôn trưởng, lần này lỗi không phải do ông, ta sẽ không trách phạt ông, nhưng ta hy vọng ông có thể thường xuyên nói chuyện với dân làng. Thôn chúng ta có thể đi đến ngày hôm nay không hề dễ dàng, đừng vì chút lợi ích nhỏ nhoi mà trở mặt thành thù, đừng làm kẻ tiểu nhân chỉ biết cùng hưởng phúc mà không biết cùng hoạn nạn. Vâng, cậu Lâm nói đúng, ông già này sẽ lập tức triệu tập dân làng, truyền đạt ý của cậu đến cho họ. Lâm Vân gật đầu, rồi nhìn sang Dương Thiết Tâm, lão Dương, chuyện lần này là do phân chia lợi ích không đồng đều mà ra. Dương Thiết Tâm ngượng ngùng gật đầu, đúng vậy, lần trước lão già và công tử đã bàn bạc, nói là sẽ trả lương cao cho dân làng khai thác mỏ sắt ở núi Ngưu Bối, nên mới khiến dân làng bất mãn. Lâm Vân rót cho mình một chén trà, nói, đây đúng là một vấn đề. Lão thôn trưởng, Lâm Vân nhìn lão thôn trưởng, lát nữa khi họp dân làng, ông hãy nói rõ với mọi người rằng công việc khai thác mỏ trên núi là công việc nặng nhọc, trả lương cao là chuyện bình thường, dù sao làm nhiều được nhiều, không có gì phải phàn nàn cả. Tuy nhiên, nếu có ai muốn đi khai thác mỏ, có thể đáp ứng nhu cầu của họ. Lúc này, Dương Thiết Tâm nghi ngờ, công tử, việc này e là không ổn. Hiện tại khai thác mỏ tuy là trọng yếu, nhưng việc trồng trọt và sản xuất súng ống, đạn dược cũng rất quan trọng. Đào Nguyên Trấn gần đây tiêu tốn không ít nhân lực, không thể không có người được. Lâm Vân cười nói, ta biết, ý của ta là để dân làng lên núi thử làm công việc khai thác mỏ. Đến lúc đó, ai không chịu được tự khắc sẽ rút lui, chỉ là công việc khai thác mỏ vất vả hơn, nên được trả công cao hơn thôi. Mọi người lúc này mới hiểu ra. Lúc này, bên ngoài vang lên tiếng động, mọi người quay đầu lại nhìn, thấy A Tam đang quỳ lạy từng bước đi vào. Lâm Vân nhìn thấy vậy, liền nói, được rồi, mọi người lui xuống hết đi. Ba vị phu nhân đứng dậy rời đi. Dương Thiết Tâm và lão thôn trưởng cũng hiểu rằng Lâm Vân có chuyện muốn nói riêng với A Tam, nên cũng lần lượt lui ra. Không còn người ngoài, Lâm Vân mới lên tiếng, được rồi, ngươi không cần phải bày ra bộ dạng này, làm như ta cố ý bắt nạt ngươi vậy. A Tam vội vàng dập đầu, không có, thập tứ gia dạy dỗ đúng, là thuộc hạ đã phụ lòng mong đợi của ngài. Hừ, ngươi đúng là khiến ta thất vọng, lần trước là Trịnh Hữu Lực phạm lỗi, ngươi vẫn chưa rút kinh nghiệm sao? Ta biết nói ngươi thế nào đây? A Tam đỏ hoe mắt,
một người đàn ông to lớn, ngay cả khi bị gãy chân cũng không rơi lệ, vậy mà bị Lâm Vân nói vài câu đã khóc. Lâm Vân bước tới đỡ hắn dậy, thở dài, "A Tam, chuyện lần này cũng không liên quan nhiều đến ngươi. Tên Vu Đào kia vốn đã có vấn đề, lần trước ta đã nhìn ra rồi, nếu không phải ngươi cầu xin cho hắn, thì lần đó ta đã xử lý hắn rồi. Ngươi nói xem ngươi ngu ngốc đến mức nào, chỉ một người như vậy mà ngươi cũng không quản được." A Tam vẻ mặt bất ức, "Tập từ gia, thuộc hạ đúng là quản lý lỏng lẻo, quá nuông chiều cấp dưới, nên mới gây ra họa lớn. Thôi đi, đừng có kêu oan nữa, ta nghiêm khắc với ngươi cũng là vì muốn tốt cho ngươi. Nếu không thể cho dân làng một lời giải thích, ngươi có biết sẽ xảy ra chuyện gì không?" A Tam vẻ mặt khó hiểu, lắc đầu, hắn thật sự không biết. Lâm Vân bất lực, "Ta càng trừng phạt ngươi nặng, thì tương lai của ngươi càng tốt. Hơn nữa, nếu ngươi bị dân làng căm ghét, thì ngay cả ta cũng không giúp được ngươi. Ngươi hiểu không? Chỉ có tên Vu Đào ngu ngốc kia mới dám đắc tội với dân làng." A Tam hiểu ra, Tập từ gia, thuộc hạ cũng hiểu phần nào. Chỉ là chuyện lần này, Vu Đào tuy có lỗi, nhưng dân làng cũng có phần quá đáng. Ngài dung túng họ như vậy cũng không phải là chuyện tốt. Lâm Vân cười lớn, "Ai nói ta dung túng họ, ngươi vẫn còn quá non nớt, ta còn trông cậy vào họ làm việc chăm chỉ, tự nhiên không thể đắc tội với họ. Hơn nữa, dân làng đều là người tốt, họ chỉ có một nguyện vọng duy nhất, đó là được sống yên ổn. Điều này ta có thể đáp ứng cho họ. So với những tên quan lại tham ô ngoài kia, thì những người dân này có thể xấu xa đến mức nào? Hơn nữa, nếu thật sự đuổi họ đi hết, ngươi nghĩ Ngưu Bối thôn còn vận hành được nữa không? Đào Nguyên trấn đang có chiến sự, mỗi ngày đều cần rất nhiều tài nguyên, thiếu dân làng thì làm sao được? Những đạo lý này ngươi đều không hiểu. Nói cho cùng, chúng ta đều đứng ở lập trường của mình. Các ngươi không ngồi vào vị trí của ta, thì không thể nào hiểu được khó khăn đến mức nào. Thôi được rồi, đừng kêu oan nữa. Từ ngày mai, hãy lên núi khai thác mỏ cho ta. Ngoài ra, ta giao cho ngươi một nhiệm vụ, tìm cho ta một người làm việc chăm chỉ, đầu óc nhanh nhẹn ở khu mỏ. A Tam vội vàng gật đầu đồng ý. Dù không biết Lâm Vân muốn làm gì, nhưng hắn hiểu chắc chắn có dụng ý. Lâm Vân lần này từ kinh thành trở về có thể nói là thắng lợi trở về. Kế hoạch khai thác mỏ phải được đẩy nhanh tiến độ, hơn nữa còn phải khai thác hết công suất. Nếu không, đến lúc có người ở kinh thành muốn mua khoáng sản mà hắn không có hàng để giao thì sẽ rất mất mặt. Vì vậy, phải đào tạo một đốc công để quản lý những người làm việc dưới quyền. Thuộc hạ đã rõ, xin lui xuống. Lâm Vân nói, chậm đã, đừng vội đi, ta còn có chuyện muốn hỏi ngươi, gần đây Đào Nguyên trấn có tin tức gì không? Nhắc đến chuyện này, A Tam lập tức hào hứng, Tập từ gia, Bát gia quả nhiên lợi hại, dưới sự hỗ trợ của Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực, đã nhiều lần đánh bại tinh binh do Lâm gia phái đến. Hôm qua, Lâm gia còn phái một đoàn sứ giả đến, muốn cùng Lâm Hiên đàm phán về việc hợp tác khai thác mỏ đồng ở Nham Tử Sơn. Lâm Vân sáng mắt lên, ồ, vậy Lâm Hiên có đồng ý không? Đương nhiên là không, không có lệnh của Thập tứ gia, Bát gia sao dám đồng ý? Nhưng Bát gia cũng không từ chối thẳng thừng, mà là hẹn họ hôm khác bàn lại, chính là đang đợi hồi âm của Thập tứ gia. Lâm Vân gật đầu, trầm ngâm suy nghĩ. A Tam tò mò, Thập tứ gia, chẳng lẽ ngài định từ chối sao? Lâm Vân đáp, ngươi nghĩ sao? Thuộc hạ cũng nghĩ nên từ chối. Lâm gia rõ ràng là muốn dùng chiến thuật cắt lát xúc xích để dần dần khiến chúng ta nhượng bộ. Ngươi nói cũng có lý, nhưng ngươi đã quá xem thường lòng tham của Lâm gia rồi. Đừng quên, Nham Tử Sơn cũng là một ngọn núi ở Phong Dương quận, bị Lâm gia coi là sân sau của mình. Họ sao có thể đồng ý chứ? Vậy ý của Thập tứ gia là, từ chối là điều chắc chắn, nhưng cũng phải có phương pháp, chỉ khi nào khiến Lâm gia cảm thấy đau đớn, họ mới biết cẩn thận. Nói rồi, Lâm Vân đứng dậy đi vào thư phòng, cầm bút viết lên giấy. Nội dung đại khái là để Lâm Hiên tiêu diệt tất cả những kẻ xâm lược, trừ đoàn sứ giả của Lâm gia. A Tam đứng bên cạnh nhìn, trong lòng kinh ngạc, đây là hành động vô cùng nguy hiểm, trong thời gian đàm phán mà lại chủ động tấn công, rất có thể sẽ chọc giận Lâm gia, khiến họ phái thêm cao thủ đến. Thập tứ gia, có phải hơi nguy hiểm không? Đào Nguyên trấn không giống như Ngưu Bối thôn chúng ta, nếu Lâm gia quyết tâm ra tay, thì Đào Nguyên trấn chắc chắn không thể chống đỡ được. Lâm Vân cười lạnh, ta biết, vì vậy, ta định ngày mai sẽ đích thân đến Đào Nguyên trấn một chuyến, tiện thể mang theo một món quà gặp mặt cho Bát ca. Trong đầu Lâm Vân có rất nhiều kế hoạch, chỉ là trước đây chưa đến lúc sử dụng, nhưng bây giờ, hắn đã trở về từ kinh thành, lại được hoàng thượng đích thân hứa hẹn, còn ban tặng thượng phương bảo kiếm, vì vậy, đừng nói là đám lâu la do Lâm gia phái đến, ngay cả phiên vương Lâm Hòa Đồ đích thân đến, hắn cũng không sợ. A Tam trầm ngâm gật đầu, hắn hiểu rằng vị thập tứ gia này lại sắp gây chuyện, hơn nữa chắc chắn là chuyện động trời. Nhưng đúng lúc này, bên ngoài vang lên tiếng động, một binh sĩ của Tư quân bước vào, nhìn thấy người đến, A Tam nhíu mày, hỗn láo, ai cho ngươi tự tiện xông vào đây? Binh sĩ vội vàng chắp tay, thống lĩnh đại nhân, Lâm công tử, vừa rồi khi thuộc hạ dẫn quân tuần tra quanh Ngưu Bối thôn, đã bắt được một người có hành tung khả nghi, người này không phải người của Ngư thành hay Hạo thành. Sau khi bị bắt, hắn ta cứ đòi gặp Lâm công tử. Lâm Vân nhớn mày, có chút bất ngờ, nếu là người do Kim Lăng phái đến,
không thể nào bị bắt dễ dàng như vậy, càng không thể là người của Đào Nguyên Trấn, dù sao mỗi ngày đều có người truyền tin, tuyệt đối không thể nào không nhận ra người của mình. Tam quát, loại người lai lịch không rõ ràng này, không cần báo cáo, cứ trực tiếp xử lý là được. Binh sĩ vội vàng lĩnh mệnh, định rời đi thì bị Lâm Vân gọi lại, nói xem hắn ta ăn mặc như thế nào. Hắn ta mặc trường bào màu xám đen. Hết rồi. Lâm Vân đợi một lúc, nhưng không thấy binh sĩ nói tiếp. Sao vậy, hắn ta không có đặc điểm gì nổi bật sao? A Tam bước tới, đá vào mông binh sĩ, vô dụng, cút xuống. Binh sĩ thầm mắng A Tam không có lý lẽ. Nhưng đúng lúc này, hắn bỗng nhìn thấy một hình xăm trên cổ A Tam, liền sáng mắt ra. Thuộc hạ nhớ ra rồi, trên cổ hắn ta cũng có một hình xăm giống hệt thống lĩnh đại nhân, nhưng chữ trên hình xăm đó là địch, chứ không phải chữ nô như của đại nhân. Lúc này, cả Lâm Vân và A Tam đều sáng mắt lên. Lâm Vân nói, dẫn hắn ta vào đây. Rõ. Binh sĩ xoay người rời đi. Thì ra, tất cả người của Lâm gia, từ khi sinh ra đều bị xăm hình. Cách phân chia đẳng cấp này khiến Lâm Vân rất chán ghét. Cùng là con người, có người sinh ra đã là quý tộc, dù lớn lên có trở thành kẻ vô dụng thì cũng là dòng chính. Còn những người con cháu bị ruồng bỏ như Lâm Vân thì không có tư cách hưởng đặc ân của Lâm gia. Sinh ra là thường dân, cả đời là thường dân. Số phận đã được định sẵn, khi đến tuổi trưởng thành, con cháu dòng chính sẽ được Lâm gia bồi dưỡng, trở thành lực lượng mới của Lâm gia. Những người con cháu bị ruồng bỏ như Lâm Vân đáng lẽ phải tự sinh tự diệt, nhưng để vắt kiệt giá trị cuối cùng của họ, Lâm gia đã phân tán họ đến những vùng đất nghèo khó trong lãnh địa, để bóc lột lợi ích của địa phương, rồi nộp cho Lâm gia, coi như là trả ơn nuôi dưỡng 18 năm qua. Còn những kẻ làm việc cho Lâm gia như A Tam thì địa vị còn thấp hơn, cũng từ khi mới sinh ra đã bị bắt đến Lâm gia huấn luyện bí mật, cuối cùng trở thành sát thủ máu lạnh. Nếu may mắn, còn có cơ hội gia nhập quân đội, trở thành một thành viên của Lâm gia quân. Số phận của những người như A Tam cũng rất bi thảm, nếu không gặp được chủ nhân như Lâm Vân và Lâm Hiên, thì kết cục của họ cũng rất thê thảm. Vì vậy, khi biết người bị bắt là dòng chính, Lâm Vân lập tức cảm thấy hứng thú. Chẳng mấy chốc, tiếng bước chân vang lên bên ngoài. Binh sĩ vừa rồi áp giải người bị bắt đi vào. Binh sĩ đẩy mạnh một cái, người thanh niên kia liền quỳ xuống đất. Đó chính là Lăng Dương, trưởng lão mà Lâm Tử Tường phái đến đưa thư. Lâm Vân hỏi, nói đi, ngươi tên gì, chức vụ gì trong Lâm gia, đến Ngưu Bối thôn ta làm gì? Lăng Dương vùng vẫy thoát khỏi sự khống chế của binh sĩ, đứng dậy nói, ta là trưởng lão đời thứ 3 của dòng họ Lâm, tên là Lăng Dương. Lần này ta đến đây là mang theo mệnh lệnh của bố chính sứ đại nhân Lâm Tử Tường để đưa thư. Nghe vậy, cả A Tam và binh sĩ kia đều sững sờ. Lâm Vân thì mừng thầm, hóa ra là Lâm Tử Tường phái ngươi đến. Nói đi, thái độ của hắn ta bây giờ thế nào? Lăng Dương nói, Lâm công tử, ta thay mặt bố chính sứ đại nhân đến đây báo tin, chẳng lẽ ngươi lại đối xử với người của mình như vậy sao? Nghe vậy, Lâm Vân mới nở nụ cười hài lòng, cởi trói cho hắn. Binh sĩ ngơ ngác nhìn A Tam nhíu mày, nhìn cái gì, còn không mau cởi trói. Vâng vâng, binh sĩ rút đao cắt dây trói. Lăng Dương cử động tay chân đang tê cứng, lấy ra một bức thư trong ngực, rồi nhìn A Tam và binh sĩ phía sau. Bố chính sứ đại nhân đã nói, bức thư này chỉ có thể giao cho Lâm công tử xem, những người không liên quan hãy lui ra. Lăng Dương dù sao cũng là trưởng lão đời thứ 3 của Lâm gia, tuy không dám làm càn trước mặt Lâm Vân, nhưng cũng không coi A Tam và binh sĩ kia ra gì. A Tam tức giận, định nổi nóng thì bị Lâm Vân ngăn lại. A Tam, hai người lui ra ngoài trước đi. A Tam đành phải chắp tay lĩnh mệnh, dẫn binh sĩ rời đi. Trong thư phòng rộng lớn chỉ còn lại Lâm Vân và Lăng Dương. Bây giờ ngươi có thể đưa thư cho ta rồi chứ? Lăng Dương gật đầu, nói, Lâm công tử, bức thư này đại diện cho lòng trung thành của bố chính sứ đại nhân dành cho ngươi. Nhưng không biết Lâm công tử sẽ đối xử với đại nhân nhà ta như thế nào. Lâm Vân không hề tức giận, ngược lại còn có chút vui mừng. Tên nhóc này rõ ràng là người có thể tiếp xúc với tầng lớp cao của Lâm gia, nếu không thì cũng không dám ngạo mạn như vậy, mà Lâm Tử Tường lại có thể mưu phản người của Lâm gia, hắn sao có thể không vui chứ? Chỉ cần Lâm Tử Tường ngoan ngoãn nghe lời, ta bảo đảm hắn sẽ thăng tiến nhanh chóng. Trước đây, Lâm Vân không có tự tin như vậy, nhưng bây giờ hắn đã có mệnh Phượng Hoàng, nếu một ngày nào đó hắn tiêu diệt được Lâm gia, đó sẽ là công lao to lớn. Đến lúc đó, đừng nói là một Lâm Tử Tường, ngay cả Lăng Dương trước mặt này, hắn cũng có thể dễ dàng sắp xếp. Lăng Dương rất hài lòng với câu trả lời của hắn, lúc này mới đưa thư ra. Lâm Vân xé mở phong bì, đọc lướt qua bức thư, khi biết được kế hoạch tiếp theo của tầng lớp cao Lâm gia, nụ cười trên mặt hắn dần biến mất. Lăng Dương đã biết trước mọi chuyện, nói, Lâm công tử, tiếp theo ngài có dự định gì? Đại nhân nhà ta đã nói, có thể phối hợp hành động với Lâm công tử. Lâm Vân mỉm cười gật đầu, không vội, trước tiên hãy nói xem tại sao Lâm Tử Tường lại đột nhiên quyết định đầu quân cho ta, hắn không phải kẻ ngốc. Đối với loại người gió chiều nào che chiều ấy như Lâm Tử Tường, có thể lựa chọn đầu hàng trong tình huống này, chắc chắn là có lý do. Không có gì để nói cả, từ sau khi đại nhân nhà ta gặp Lâm công tử ở phủ Nha Ngư Thành, đã luôn suy nghĩ về chuyện này, còn lý do cụ thể thì ta cũng không biết.
Lâm công tử có thể tự mình hỏi bố chính sứ đại nhân. Lăng Dương cũng không ngốc, có một số chuyện dù hắn biết cũng không thể nói ra, ai mà biết được Lâm Tử Tường đang nghĩ gì, nhỡ hắn nói sai, thì hậu quả sẽ rất khó lường. Lâm Vân cười lạnh, nếu vậy thì ta dựa vào đâu mà tin tưởng những thông tin trong bức thư này là thật hay giả? Ta hỏi lại ngươi lần nữa, nếu ngươi vẫn không nói, thì ta chỉ có thể coi ngươi là kẻ địch, xử lý tại chỗ. Lăng Dương giật mình, hắn không ngờ Lâm Vân lại khó đối phó như vậy, thật lòng mà nói, trong lòng hắn có chút không phục, một đứa con bị Lâm gia ruồng bỏ thì có bản lĩnh gì chứ? Có thể khiến tầng lớp cao của Lâm gia phải bí mật họp bàn đối sách, lại có thể khiến chủ nhân của hắn phải nịnh nọt đầu hàng, nhưng màn trình diễn vừa rồi của Lâm Vân lại khiến hắn hiểu ra đôi chút. Lâm công tử, ta thật sự là do bố chính sứ đại nhân phái đến đưa tin, chúng ta là người một nhà. Người một nhà? Ngươi lấy gì chứng minh? Những ngươi chính là thám tử do Lâm gia phái đến Ngưu Bối thôn để dò la tin tức thì sao? Chẳng phải ta sẽ bị lừa sao? Lâm Vân cười càng thêm rạng rỡ. Hắn không thích người này lắm, nhưng cũng thấy được hắn rất trung thành với Lâm Tử Tường. Lăng Dương nghiến răng, vẫn không chịu nói. Lâm Vân không nói hai lời, liền rút súng lục ổ quay ra. Nghe thấy tiếng lên đạn, Lăng Dương hiểu rằng Lâm công tử này không phải đang nói đùa. Ta nói, đừng bắn. Hắn đã nghe Lâm Tử Tường nói về loại vũ khí lợi hại trong tay Lâm Vân, nếu bị giết chết như vậy thì quá oan uổng. Đại nhân có một số nguồn tin ở kinh thành, biết được Lâm công tử đã gặp hoàng thượng ở kinh thành, nên mới. Ồ, hóa ra là vậy, xem ra ta đã đánh giá thấp thiên hạ rồi. Ngay cả Lâm Tử Tường ở tận Phong Dương quận cũng có thể biết chuyện ở kinh thành. Vậy chắc hẳn Lâm Phượng Tiêu cũng biết ta đã gặp hoàng thượng, đúng không? Lăng Dương thầm kinh ngạc, thán phục khả năng phân tích và suy luận đáng sợ của Lâm Vân. Trong thư không hề nhắc đến suy nghĩ thật sự của Lâm Phượng Tiêu, ngay cả Lâm Tử Tường cũng là nghe hắn nói mới biết được tin tức này, vậy mà Lâm Vân lại có thể đoán trúng, chứng tỏ hắn quả thực rất lợi hại. Lâm Vân gật đầu, cất súng, tốt lắm, vì ngươi đã thành thật khai báo, nên ta sẽ không làm khó ngươi, ngươi có thể về báo cáo nhiệm vụ. Lăng Dương ngạc nhiên, Lâm công tử, đại nhân nhà ta đã nói, ta có thể ở lại đây hỗ trợ, đặc biệt là chuyện ở Hạo Thành. Không cần đâu, ngươi cứ về làm trưởng lão đời thứ 3 của mình đi, lần sau nếu có tin tức gì quan trọng, thì không cần đích thân đến đây, cứ phái người đưa thư là được. Thực ra Lâm Tử Tường cũng không yêu cầu hắn phải đích thân đến, nhưng Lăng Dương không tìm được ai đáng tin cậy, dù sao bức thư này cũng rất quan trọng, nếu để lộ ra ngoài, thì hắn và Lâm Tử Tường đều sẽ gặp nguy hiểm. Vậy thì được, tại hạ xin cáo từ. Nói rồi, hắn xoay người rời đi. Lâm Vân nhìn theo bóng lưng hắn, rồi cúi đầu nhìn bức thư trong tay, lông mày dần nhíu lại. A Tam đi vào, hỏi, Thập Từ gia, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Lâm Vân đưa bức thư cho hắn, tự mình xem đi. A Tam nhận lấy bức thư, đọc lướt qua, khi nhìn thấy nội dung bên trong, hắn không khỏi hít một hơi lạnh. Thập Từ gia, Lâm gia đã bắt đầu nghi ngờ Ngưu Bối thôn rồi. Hắn biết, lý do Đào Nguyên Trấn bị Lâm gia tấn công là do Lâm Vân sắp đặt, mục đích là để đánh lạc hướng, tranh thủ thời gian phát triển cho Ngưu Bối thôn, nhưng không ngờ lại bị Lâm gia phát hiện. Lâm Vân thở dài, xem ra ta đã quá nóng vội, lại đánh giá thấp thông tin tình báo của Lâm gia, nếu không phải ta vào kinh, thì cũng sẽ không bại lộ thân phận. A Tam nhíu mày, vậy phải làm sao bây giờ? Làm sao bây giờ? Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn, truyền lệnh xuống, tất cả binh sĩ của tư quân trong thôn phải sẵn sàng chiến đấu, mở rộng phạm vi tuần tra, hễ phát hiện bất kỳ kẻ khả nghi nào, lập tức bắt về, bắt được một người, ta thưởng 100 lượng bạc. A Tam chắp tay lĩnh mệnh rời đi, tuy bị Lâm Vân cách chức, nhưng dù sao cũng chỉ là tạm thời, hiện tại Lâm Vân đang cần người, trong thời gian ngắn cũng không thể thiếu sự chỉ huy của hắn. Lâm Vân rời khỏi thư phòng, đến chính sảnh, thấy 3 vị phu nhân đang tụ tập nói chuyện. Diệp Vãn Thanh đang hào hứng kể về những chuyện vang dội của Lâm Vân ở kinh thành, đặc biệt là màn trình diễn sau khi gặp hoàng thượng, khiến Lâm Thiển Nguyệt và Âu Dương Uyển Quyển nghe mà há hốc mồm, đặc biệt là Âu Dương Uyển Quyển, cứ như một fan hâm mộ, còn chủ động rót trà cho Diệp Vãn Thanh. Lâm Vân mím môi, ho khan một tiếng rồi bước vào, Âu Dương Uyển Uyển lập tức chạy đến, "Phu quân, lần này chàng lại được gặp hoàng thượng, vậy chẳng phải gia đình chúng ta sắp thăng quan tiến chức rồi sao?" Lâm Vân trách móc nhìn Diệp Vãn Thanh, thầm nghĩ cô nàng này đúng là nhanh mồm nhanh miệng, hắn còn chưa nghĩ xem có nên nói cho họ biết hay không, mà nàng đã tung tin khắp nơi rồi. Lâm Vân véo mũi nàng, nghĩ gì vậy, chưa nghe câu muốn đội vương miện, phải chịu được sức nặng của nó sao? Hoàng thượng đúng là rất coi trọng ta, nhưng cũng chỉ là coi trọng thôi, có thành công hay không còn phải xem biểu hiện tiếp theo của ta và các nàng. Âu Dương Uyển Uyển bĩu môi, biết rồi, sao giờ chàng cứ như lão già vậy, mở miệng ra là giáo huấn người khác. Lâm Vân lắc đầu bất lực, thôi đừng cằn nhằn nữa, bây giờ nàng hãy đến Hạo Thành báo cho Mã Kế, nói với hắn rằng Lâm gia sắp cài người mới vào Hạo Thành, bảo hắn cẩn thận, nếu phát hiện ra thì đừng đánh động, nhanh chóng báo lại. Lúc này, Diệp Vãn Thanh hỏi, "Phu quân, Lâm gia đã phát hiện ra chúng ta rồi sao?" Lâm Vân gật đầu, "Đúng vậy, lần này vào kinh, chúng ta đã bị Lâm gia phát hiện, hơn nữa, theo tin tức mà Lâm Tử Tường gửi về, Lâm Phượng Tiêu chắc chắn sẽ ra tay."
Nghe vậy, ba vị phu nhân đều im lặng, họ hiểu ý nghĩa của câu nói này, có thể là ngày mai, cũng có thể là ngày kia, móng vuốt của Lâm gia sẽ vươn tới Ngưu Bối thôn. Âu Dương Uyển Uyển nói, được, vậy ta đi ngay bây giờ, phu quân cứ chờ xem. Nhìn nàng rời đi, Lâm Vân lại hỏi, đúng rồi, gần đây có tin tức gì của Tuyết Mông không? Nhắc đến Tôn Tuyết Mông, Diệp Vãn Thanh mất hứng, quay mặt ra cửa sổ. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt nói, mấy hôm trước nghe nói nàng ấy cùng nhị gia Tôn gia đến đảo Nguyên Trấn, sau đó không có tin tức gì nữa, chắc là do Lâm Hiên quản lý nghiêm ngặt, không cho ai rời đi, nên nàng ấy mới không về được. Phu quân đừng lo lắng. Lâm Vân cười khổ, ta không phải lo lắng, chỉ là muốn biết nhiệm vụ ta giao cho nàng ấy đã hoàn thành đến đâu rồi. Hóa ra, trước khi vào kinh, hắn đã dặn dò Tôn Tuyết Mông báo cho Tôn Hưng mở một chi nhánh Bách Thảo Đường ở đảo Nguyên Trấn. Việc này chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến lợi ích của Liễu Thanh Dương. Nhưng đối với Lâm Vân, chuyện này lại vô cùng quan trọng. Việc thu phục Liễu gia là điều bắt buộc. Tuy hắn không quá coi trọng lĩnh vực y dược, nhưng điều thực sự khiến hắn quan tâm là nguồn lực phía sau Liễu gia. Lâm Vân hiểu rõ, muốn đối đầu trực diện với Lâm gia mà không cần nhờ đến sự giúp đỡ của triều đình, thì phải tập hợp tất cả các thế lực trong Phong Dương quận. Diệp Vãn Thanh hừ lạnh, ta đã nói Tôn Tuyết Mông không đáng tin cậy, ngay cả việc phu quân giao phó cũng dám trì hoãn. Vãn Thanh, nàng bớt nói vài câu đi. Lâm Thiển Nguyệt không muốn nàng vì Tôn Tuyết Mông mà chịu thiệt. Dù sao, trong mắt Lâm Vân, người không tranh giành, không ganh đua mới là người hắn yêu thích nhất. Diệp Vãn Thanh ngày thường biểu hiện rất tốt, nhưng cứ nhắc đến Tôn Tuyết Mông là nàng lại không kiềm chế được bản thân. Lâm Vân đổi chủ đề, Ngũ Nguyệt, nhà chúng ta còn nguyên liệu làm nước hoa không? Trong nhà không còn, nhưng hiện tại việc sản xuất nước hoa đã giao cho dân làng phụ trách, nhà dân làng chắc là còn khá nhiều nguyên liệu. Lâm Vân gật đầu, xoay người rời đi. Diệp Vãn Thanh hình như nghĩ đến điều gì, liền hỏi, đứng lại, phu quân, chàng làm nước hoa làm gì? Không làm gì cả, ta rảnh rỗi không có việc gì làm. Không được sao? Lâm Vân giờ mới phát hiện, nhị phu nhân này mới là người hay ghen nhất, bất kể lúc nào, nàng cũng đều ghen tuông. Hừ, đừng tưởng ta không biết, chàng làm nước hoa là để tặng cho vị công chúa nhỏ kia, đúng không? Diệp Vãn Thanh bĩu môi, vẻ mặt khó chịu. Lâm Vân định nổi giận, nhưng rồi lại mỉm cười, vẫn là nhị phu nhân thông minh, nàng có đề xuất loại hương liệu nào tốt không? Phân trong nhà xí, vị công chúa nhỏ kia chắc chắn sẽ rất thích, cũng rất hợp với loại người như nàng ta. Lâm Vân lắc đầu bất lực, rời đi. Diệp Vãn Thanh tức đến mặt mày tái mét. Lâm Thiển Nguyệt cười khổ, Vãn Thanh, rốt cuộc là chuyện gì vậy, công chúa nhỏ nào? Diệp Vãn Thanh coi như tìm được cơ hội, bắt đầu kể lể, tỷ tỷ, phu quân càng ngày càng quá đáng, có chúng ta rồi mà vẫn chưa đủ, lại còn, nàng kể lại đầu đuôi câu chuyện Lâm Vân quen biết công chúa nhỏ ở kinh thành, rồi chuyện tối hôm đó công chúa nhỏ đến Vân phủ như thế nào. Lâm Thiển Nguyệt nghe xong, dửng dưng, chỉ có vậy thôi sao? Tuyển Tuyển tỷ tỷ không lo lắng sao? Nàng cầm lấy bức tranh thêu trên bàn, có gì mà phải lo lắng chứ? Ta đã sớm nghĩ thông rồi, với tài năng của phu quân, sau này không biết còn thu hút bao nhiêu phụ nữ nữa. Muội mà cứ tức giận như vậy, chắc sớm muộn gì cũng bị tức chết. Ta khuyên muội nên nghĩ thoáng một chút. Hơn nữa, trên đời này làm gì có đàn ông nào không háo sắc? Đã nói rồi, đàn ông 5 thê 7 thiếp, huống chi phu quân lại trẻ tuổi, tài giỏi như vậy, muội quản được thân thể chàng, nhưng quản được trái tim chàng sao? Nghe Lâm Thiển Nguyệt nói vậy, Diệp Vãn Thanh nhất thời nghẹn lời, nàng thật sự không quản được. Hừ, Diệp Vãn Thanh dậm chân, xoay người bỏ đi. Nàng đi đâu vậy? Về ngủ. Lâm Vân cũng lắc đầu bất lực, là phụ nữ, nàng tự nhiên cũng sẽ ghen, nhưng biết làm sao được, thà làm ngơ còn hơn là khiến Lâm Vân chán ghét. Trong mắt nàng, mình là người thân của Lâm Vân, chứ không phải người yêu, chỉ có những người phụ nữ ngu ngốc mới tự chuốc phiền phức vì chuyện này. Lâm Vân vừa đi vừa lẩm bẩm, hừ, phân đúng là có thể dùng để chiết xuất nước hoa, cô nàng này không nhắc, ta cũng quên mất. Lâm Vân ban đầu định tìm dân làng xin một ít hương liệu để làm nước hoa, nhưng nghĩ lại, hương hoa bình thường chắc chắn không thể nào tôn lên khí chất của công chúa nhỏ. Kiếp trước, hắn từng đọc một bài báo, nói rằng có thể chiết xuất chất chi methylamine từ phân, nói một cách dễ hiểu chính là sờ ca tôn. Thứ này lúc đầu ngửi thì rất hôi, khiến người ta buồn nôn, giống mùi phân, nhưng ngửi kỹ lại càng hôi hơn, rất gây nghiện, thậm chí có thể khiến người ta ngất xỉu, từ đó có thể thấy uy lực của nó. Tuy nhiên, nếu pha loãng theo tỷ lệ nhất định, nó sẽ tạo ra một mùi hương khác, một loại hương hoa nhài. Đang mải suy nghĩ, Lâm Vân vô thức đi đến nhà xí công cộng trong thôn, đụng mặt lão thôn trưởng đang kéo quần lên với vẻ mặt thoải mái. Lão thôn trưởng sững sờ, vội vàng lau tay vào tường. Lâm công tử, sao ngài lại đến đây? Trong mắt ông, nhà Lâm Vân có nhà xí riêng, muốn đi vệ sinh thì không cần phải đến nhà xí công cộng. Trước đây, Ngưu Bối thôn vì cần chiết xuất diêm tiêu từ phân để chế tạo thuốc nổ đen, nên phân không đủ dùng, còn phải mua từ làng bên cạnh. Nhưng bây giờ, Ngưu Bối thôn đã qua thời kỳ khó khăn đó, diêm tiêu dùng để chế tạo thuốc nổ đen hoàn toàn có thể mua được qua các kênh chính thức. Lâm Vân cười gượng, cái đó, ông có thể giúp ta một việc nhỏ được không?
Lão thôn trưởng vừa thắt lưng quần vừa nói, không vấn đề gì, Lâm công tử cứ sai bảo. Trong mắt ông, Lâm Vân hết lòng vì Ngưu Bối thôn, dù có bảo ông chớt ngay bây giờ, ông cũng không oán thán nửa lời. Lâm Vân ho khan một tiếng, nhỏ giọng nói, ta muốn xin một ít phân trong nhà xí, không biết ông có thể giúp được không? Lão thôn trưởng ngạc nhiên, Lâm công tử, diêm tiêu chúng ta cần để chế tạo thuốc nổ bây giờ đã có kênh mua chính thức rồi, sao ngài còn cần phân? Ông phát hiện ra, vị Lâm công tử được dân làng kính trọng này dường như rất thích đụng chạm đến phân. Lâm Vân gãi đầu, ta biết, nhưng ta có việc khác cần dùng, ông giúp ta một chút đi. Ôi chao, mấy hôm trước ta bị đau lưng, e rằng không giúp được, không được rồi, ta phải về nhà nghỉ ngơi. Lâm công tử hãy tìm người khác đi, vừa rồi còn ra vẻ sẵn sàng chớt thay, nhưng vừa nghe nói phải vào nhà xí múc phân, lão thôn trưởng liền tìm cách thoái thác. Lâm Vân đen mặt, ai cũng nhìn ra lão già này không muốn giúp. Lâm Vân vội vàng kéo ông lại, đừng mà, hay là ông gọi người khác giúp ta. Lâm công tử bây giờ ở Ngưu Bối thôn rất được người ta kính trọng, còn hơn cả ta, thôn trưởng này, chỉ cần Lâm công tử lên tiếng, dân làng chắc chắn sẽ xếp hàng dài để giúp đỡ. Nhìn vẻ mặt chán ghét của lão già này, Lâm Vân cũng nổi cáu, nắm lấy tay ông, không được, giờ này còn làm phiền người khác đi múc phân, thật là bất lịch sự. Lão thôn trưởng trợn trắng mắt, sao ta lại xui xẻo như vậy chứ? Trời tối rồi mà còn phải chịu tội này, nhỡ ta không đứng vững, ngã vào hố phân thì sao? Chẳng phải chớt oan uổng sao? Lâm Vân cười toe toét, không sao, nếu vậy thì ta nhất định sẽ lo hậu sự chu đáo cho ông. Một già một trẻ, đêm hôm khuya khoắt lại đứng trước cửa nhà xí bàn chuyện múc phân. Lúc này, một người phụ nữ đi ra từ nhà xí nữ, lúc nãy ngồi trong đó, nàng ta đã nghe rõ cuộc trò chuyện của hai người, vì vậy, vừa bước ra, nàng ta liền nhìn hai người với ánh mắt khinh bỉ. Tuy Lâm Vân có thân phận đặc biệt, nhưng đêm hôm khuya khoắt lại đứng trước cửa nhà xí, khó tránh khỏi khiến người ta thấy kỳ lạ. Lâm Vân cười nói, ra ngoài hóng gió à? Người phụ nữ như nhìn thấy ma, không nói một lời, bỏ chạy mất dép. Trong mắt nàng ta, hoặc là mình đang nằm mơ, hoặc là Lâm công tử bị điên rồi. Lâm Vân thở dài, vừa quay người lại thì thấy lão thôn trưởng đã biến mất từ lúc nào. Đáng ghét, còn nói bị đau lưng, vậy mà chạy nhanh như vậy. Thực ra, lúc nãy hắn chỉ nói đùa thôi, lão thôn trưởng đã lớn tuổi như vậy, sao có thể bắt ông đi múc phân được. Nhưng Lâm Vân đã có ý định, thì nhất định phải làm ra được nước hoa mùi hoa nhài. Nếu thành công, hắn có thể tạo ra một dòng sản phẩm mới, dùng phân để chiết xuất sờ ca tôn, coi như là không mất vốn. Dù sao cũng phải pha loãng sờ ca tôn mới có được mùi hoa nhài, nên chắc chắn sẽ rất tiết kiệm. Ngoài chi phí nhân công ra, thì đây là một vụ làm ăn chỉ có lãi chứ không có lỗ. Nghĩ thông suốt mọi chuyện, Lâm Vân đi thẳng đến doanh trại. Hắn biết giờ này chỉ có thể tìm A Tam giúp đỡ, nhưng khi đến sân trong doanh trại, hắn thấy A Tam đang luyện tập thể lực điên cuồng, đều là những bài tập mà Lâm Vân đã dạy hắn trước đây. Lâm Vân không quấy rầy, mà lặng lẽ quan sát. Trong mắt hắn, A Tam là người khuyết tật, nhưng lại có ý chí kiên cường. Việc hắn có thể hồi phục như người bình thường là điều Lâm Vân không ngờ tới. Hơn nữa, còn có thể tập luyện thể lực cường độ cao như vậy. Đừng nói là người khuyết tật, ngay cả người bình thường cũng khó mà làm được. Khoảng một lúc sau, A Tam mới dừng lại, thân hình vạm vỡ, cơ bắp cuồn cuộn của hắn hiện rõ dưới ánh trăng. Hắn cúi xuống nhặt quần áo, nhìn về phía núi Ngưu Bối, lẩm bẩm, "Thập tứ gia, ta nhất định phải cho ngài thấy sự nỗ lực của ta, dù khai thác mỏ có vất vả đến đâu, ta cũng phải hoàn thành chỉ tiêu 10 tấn." Nói rồi, hắn xoay người đi về phía phòng mình. Lâm Vân lặng lẽ nghe hắn nói, trong lòng rất vui mừng. Hắn không sợ thuộc hạ ngu dốt, chỉ sợ họ không tận tâm. A Tam có nghị lực và sự kiên trì như vậy, khiến Lâm Vân cuối cùng cũng nhìn thấy điểm sáng nơi hắn. Khụ khụ, Lâm Vân ho khan một tiếng. A Tam giật mình nhìn sang, thấy Lâm Vân bước ra từ bóng tối, hắn thở phào nhẹ nhõm. "Thập tứ gia, sao giờ này ngài còn đến đây?" Lâm Vân vỗ vai hắn, khen ngợi, "Cơ bắp cuồn cuộn thế này, xem ra ngươi đã luyện tập rất chăm chỉ." A Tam gãi đầu, thập tứ gia tin tưởng A Tam tự nhiên phải dốc hết sức, không để thập tứ gia thất vọng. Nói rồi, ánh mắt hắn lại tối sầm, vẻ mặt buồn bã, nhưng cuối cùng vẫn khiến thập tứ gia thất vọng. Lâm Vân thở dài, ngẩng đầu nhìn vầng trăng tròn trên cao, cười nói, "Thực ra, ngươi không hề khiến ta thất vọng, chỉ là ta yêu cầu ngươi quá cao, đúng là làm khó ngươi rồi." A Tam vội vàng dập đầu, "Ông, xin thập tứ gia tiếp tục nghiêm khắc với ta." Lâm Vân vỗ vai hắn, "Ngươi không cần phải chịu áp lực lớn như vậy. Năng lực của con người đều là do nỗ lực không ngừng nghỉ mà có được, không ai sinh ra đã là thiên tài, cũng không ai có thể không bao giờ phạm sai lầm. Chỉ cần ngươi luôn giữ vững tinh thần hiện tại, ta đảm bảo tương lai ngươi nhất định sẽ thành công." Ánh mắt mờ mịt của A Tam dần sáng lên, lại hỏi, "Thập tứ gia, lúc ngài còn ở Lâm gia, cũng không có nhiều cơ hội để nâng cao bản thân. Thuộc hạ thấy ngài như là người có thể làm được mọi thứ vậy, rốt cuộc là chuyện gì thế này?" Lâm Vân cười nói, "Nếu ta nói ta không thuộc về thế giới này, ngươi có tin không?" Là người xuyên không, ban đầu hắn cũng rất khó thích nghi, nhưng vì muốn sinh tồn, hắn chỉ có thể chấp nhận mọi thứ của thế giới này, dù là người hay việc,
đều phải dốc hết sức lực. A Tam vẻ mặt khó tin, thập tứ gia nói đùa rồi. Ngài không thuộc về thế giới này, chẳng lẽ là thần tiên hạ phàm sao? Tuy lời này có chút khoa trương, nhưng cũng coi như là sự thật. Từ khi đến Ngưu Bối thôn, hắn đã chứng kiến Lâm Vân tạo ra hết kỳ tích này đến kỳ tích khác, dường như người ngoài đều kinh ngạc trước khả năng sáng tạo đáng sợ của Lâm Vân, nhưng lại bỏ qua việc hắn đã học được những kỹ năng này như thế nào. Vì ta nói thật ngươi lại không tin, vậy thì thôi. Ban đầu, Lâm Vân luôn cố gắng che giấu thân phận xuyên không của mình, sợ người khác phát hiện ra sơ hở, nhưng bây giờ hắn mới biết, mình không cần phải lo lắng. Người của thế giới này kiến thức hạn hẹp, ngoài những quan lại có chút kinh nghiệm ra, thì đa số thường dân đều mù chữ, không hiểu nhiều đạo lý, tự nhiên cũng sẽ không suy nghĩ nhiều. Lúc này, A Tam hỏi, đúng rồi, thập tứ gia có việc gì sao? Lâm Vân lúc này mới sực tỉnh, đúng là có một việc chỉ có ngươi mới giúp được ta. A Tam vẫn chưa nhận ra nụ cười của Lâm Vân có bao nhiêu gian tà. Thập tứ gia cứ bảo, thuộc hạ sẽ làm. Vậy thì ta không khách sáo nữa, bây giờ ngươi mặc quần áo vào. A Tam rất nghe lời, mặc quần áo chỉnh tề, cũng không quan tâm đến mồ hôi trên người, rồi tìm một cái thùng gỗ, đi múc cho ta một thùng phân ở nhà xí. Nghe vậy, tay A Tam đang mặc quần áo bỗng khựng lại, vẻ mặt khó tin. Thập tứ gia, ngài muốn làm gì? Đừng hỏi nhiều, cứ làm theo lời ta nói, đem thùng phân đó ra ngoài làng cho ta. Lâm Vân định quay về tìm một cái nồi lớn. Đêm hôm khuya khoắt, hắn không thể nào chiết xuất giờ ca tôn trong làng được, chỉ có thể làm ở nơi xa dân cư, nếu không cả làng sẽ mắng hắn, vì mùi đó chắc chắn sẽ rất đáng sợ. Lần này Lâm Vân cũng đã rút kinh nghiệm, không để A Tam có cơ hội từ chối, xoay người bỏ đi. A Tam đứng chôn chân tại chỗ, cười khổ lắc đầu, mình đã làm gì nên tội, đêm hôm khuya khoắt lại phải đi múc phân, chẳng lẽ đây là hình phạt của thập tứ gia dành cho mình? Hắn lẩm bẩm, nhưng vẫn đi tìm một cái thùng gỗ lớn trong doanh trại, rồi đi thẳng đến nhà xí. Lâm Vân trở về nhà, vác cái nồi lớn dùng để chiết xuất diêm tiêu ra ngoài. Lâm Thiển Nguyệt và Diệp Vãn Thanh nghe thấy tiếng động, liền đi ra xem, thấy Lâm Vân vác một cái nồi lớn đi ra ngoài vào giờ này. Hai nàng vội vàng hỏi, phu quân, đêm hôm khuya khoắt chàng vác cái nồi này đi đâu vậy? Lâm Vân cười gượng gạo, bộ dạng của hắn lúc này đúng là hơi ngốc nghếch. Đương nhiên là đi làm nước hoa mới rồi, ngày mai ta còn phải đến đảo Nguyên Trấn, nếu không làm ngay trong đêm thì không kịp. Nói rồi, hắn trêu chọc, sao vậy, hai vị phu nhân có muốn đi cùng ta xem không? Diệp Vãn Thanh liếc xéo, nhìn cái nồi lớn với vẻ mặt ghét bỏ, ta không đi, phu quân chắc chắn lại làm gì đó bẩn thỉu. Lâm Thiển Nguyệt cũng cười khổ lắc đầu, hai nàng đã qua cái thời tò mò về Lâm Vân rồi, hơn nữa, lại còn ghét cái nồi này, họ đều biết, đó là cái nồi dùng để nấu phân lần trước, vì cái nồi này, Lâm Thiển Nguyệt đã nhiều lần muốn vứt nó đi, cứ mỗi lần bị phơi nắng buổi chiều, nó lại bốc mùi hôi thối, khiến nàng rất khó chịu. Lâm Vân bĩu môi, vậy hai nàng cứ nghỉ ngơi đi, ta đi một mình. Nói rồi, hắn xoay người rời đi. Diệp Vãn Thanh thở dài, phu quân bây giờ dù sao cũng là người được hoàng thượng trọng dụng, sao còn làm mấy chuyện bẩn thỉu này chứ? Lâm Thiển Nguyệt cười khổ, nàng đừng nói nữa, ta nhìn cái nồi đó đã thấy buồn nôn rồi. Khi Lâm Vân đến bãi đất trống ngoài làng, hắn thấy A Tam đã đợi sẵn ở đó, chỉ là vẻ mặt hắn như đưa đám, còn lấy khăn bịt mũi. Lâm Vân cười nói, tiểu tử này, tốc độ nhanh đấy. Hắn đã nhìn thấy cái thùng gỗ bên cạnh, bên trong đựng đầy thứ nước màu vàng nâu, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc. A Tam bịt mũi bằng một miếng vải, uể oải nói, thập tứ gia, ngài muốn làm gì vậy? Sao lại mang theo cả cái nồi này? Chẳng lẽ là hắn định hỏi có phải định nấu thuốc không, nhưng lại không dám nói ra. Bớt nói nhảm, mau lại đây giúp ta. Sau đó, hai người nhanh chóng dựng một cái bếp lò, đặt cái nồi lên trên, rồi nhóm lửa. Bây giờ ngươi đổ thùng nước này vào nồi. Tuy tò mò, nhưng A Tam vẫn làm theo. Sau khi đổ đầy nồi, nước bắt đầu sôi lên, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc. A Tam lùi ra xa 3 mét, không dám nhìn, sợ bị dính chút nào. Nếu không biết bản lĩnh của Lâm Vân, hắn nhất định sẽ nghĩ Lâm Vân bị điên. Đêm hôm khuya khoắt không ngủ, lại chạy ra ngoài làng nấu phân. Thực ra Lâm Vân cũng thấy khó chịu, nhưng lại có chút phấn khích. Trước đây, khi sản xuất nước hoa với số lượng lớn, hắn đã tìm hiểu xem Đại Đoan có những loại hương liệu nào. Tuy có rất nhiều loại hoa, nhưng lại không có hoa nhài. Nếu hắn chiết xuất được sờ ca tôn, thì coi như là tạo ra một loại nước hoa mới. Nhưng nghĩ đến việc dùng phân để làm nước hoa tặng cho công chúa nhỏ, hắn lại thấy mình thật xấu xa. Hắn tưởng tượng ra cảnh công chúa nhỏ biết được nguyên liệu làm ra loại nước hoa này, chắc chắn sẽ tức điên lên. Thực ra, Lâm Vân cũng coi như là trả thù công chúa nhỏ. Ai bảo nàng ta đêm hôm khuya khoắt lại chạy đến Vân Phủ, lại còn khiến Cửu Môn Đề đốc Kỳ Trường Vân hiểu lầm. Nhưng lần này nấu phân khác với lần trước. Lần trước, thứ hắn cần là lớp bột trắng ở mép nồi sau khi nước cạn. Còn lần này, thứ hắn cần là tinh thể màu trắng hoặc nâu còn lại sau khi nấu. Tức là cô đặc một thùng nước phân thành một khối tinh thể, đó mới là thứ hôi thối nhất. Khoảng nửa canh giờ sau, Lâm Vân ngồi trên cỏ, vẻ mặt buồn ngủ, nhưng tay vẫn cầm muôi đảo đều trong nồi, tuyệt đối không được để cháy, nếu không sẽ thất bại. Nhưng trong lúc mơ màng, hắn nghe thấy có tiếng người nói chuyện phía sau,
hơn nữa còn không chỉ một người. Hắn giật mình tỉnh giấc, quay đầu lại nhìn, giật bắn mình, chỉ thấy phía sau có một đám đông, gồm cả dân làng và binh sĩ của Tư quân, thậm chí cả Lâm Thiển Nguyệt và Diệp Vãn Thanh cũng có mặt, còn A Tam thì đứng ở hàng đầu, như muốn phân rõ ranh giới với Lâm Vân. Lâm Vân cười gượng gạo, mọi người, giờ này không ngủ, sao lại đến đây? Dân làng và binh sĩ đều xì xào bàn tán, có người còn tỏ vẻ tức giận. Diệp Vãn Thanh chống nạnh, bực bội nói, chàng còn hỏi sao? Đêm hôm khuya khoắt chàng lại chạy ra ngoài làng nấu phân, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc, ta còn tưởng chàng cho nổ nhà xí chứ. Lâm Thiển Nguyệt cười khổ lắc đầu, phu quân, chàng nấu phân ở đây, gió thổi mùi hôi vào trong làng, chàng có nghĩ đến cảm nhận của chúng ta không? Đại phu nhân nói đúng, đúng vậy, hôi quá. Hừ, cậu ấm Lâm thật vô đạo đức. Dân làng nhỏ giọng bàn tán, xả cơn bực tức trong lòng. Đây là Lâm Vân, nếu là người khác, chắc đã bị họ xúm vào đánh rồi. Lâm Vân lúc này mới nhận ra mình đã sai, vội vàng giải thích, thật xin lỗi, ta tưởng ra ngoài làng thì sẽ không còn mùi hôi nữa, nhưng sắp xong rồi, mọi người giải tán đi, ta xin lỗi mọi người về chuyện tối nay. Lâm Vân xấu hổ đến mức chỉ muốn độn thổ, liên tục cúi đầu xin lỗi mọi người. Thấy bộ dạng của Lâm Vân, mọi người vừa buồn cười vừa tức giận, nhưng cũng đành giải tán. Lúc này, Diệp Vãn Thanh tiến lại gần, nhón chân nhìn vào nồi phân đang sôi sùng sục. Phu quân, chàng thật sự định dùng phân để làm nước hoa sao? Lúc trước thiếp chỉ nói đùa thôi, chàng đừng có làm thật. Nếu Bích Giao công chúa biết chàng dùng phân để làm nước hoa tặng nàng ta, chắc nàng ta sẽ giết chàng mất. Đây không phải là chuyện đùa. Nói nhỏ thì là không tôn trọng công chúa, nói lớn thì là coi thường hoàng tộc, tuyệt đối là chuyện mất đầu. Lâm Thiển Nguyệt cũng lo lắng. Lâm Vân vừa dùng muôi đảo đều trong nồi, vừa giải thích, nàng không hiểu đâu, phân tuy hôi thối, nhưng sau khi ta chế biến, nó sẽ trở thành một loại nước hoa thơm ngát, không tin thì cứ chờ xem, sắp xong rồi. Lâm Thiển Nguyệt và Diệp Vãn Thanh nhìn nhau, cũng tò mò. Họ biết bản lĩnh của Lâm Vân, chỉ cần hắn nói ra thì nhất định sẽ làm được, nhưng dùng phân để làm nước hoa, vẫn là quá khó tin. A Tam cũng ngơ ngác, tuy hắn luôn đứng cách xa, nhưng trên người cũng khó tránh khỏi bị dính mùi hôi thối, mỗi lần ngửi thấy, hắn lại thấy buồn nôn. Lại khoảng 2 nén nhang sau, nồi phân cuối cùng cũng cạn nước, Lâm Vân vớt bỏ phần bã, dưới đáy nồi xuất hiện những tinh thể màu trắng và nâu. Lâm Vân đứng bật dậy, thành công rồi. Lâm Vân reo lên, rồi lấy ra bát đũa đã chuẩn bị sẵn, gắp những tinh thể đó vào bát. Hành động của hắn khiến Lâm Thiển Nguyệt, Diệp Vãn Thanh và A Tam đều ngẩn người, nhất là khi thấy hắn dùng đũa gắp vào bát, cứ như thể sắp ăn cơm vậy. Lâm Thiển Nguyệt không chịu nổi nữa, nôn mẹ một trận, rồi dậm chân bỏ đi. Lâm Vân, sau này chàng đừng có chạm vào thiếp nữa, chàng thật kinh tởm. Nói rồi, nàng xoay người bỏ đi. Lâm Vân trợn trắng mắt, ta đã nói rồi, đây chỉ là quá trình làm nước hoa thôi, lát nữa sẽ hết hôi, sao nàng không tin ta chứ? Thấy Lâm Thiển Nguyệt bỏ đi, Lâm Vân cũng không quan tâm, hắn đã cho sờ ca tôn vào bát, rồi vỗ vai A Tam, cười nham hiểm, A Tam, phần còn lại giao cho ngươi xử lý. Ập từ ra, thuộc hạ thật sự không biết phải làm sao, hay là ngài dạy thuộc hạ đi. Cái gì mà không biết, dọn dẹp sạch sẽ chỗ này cho ta, còn cái nồi này là bảo bối, rửa sạch sẽ rồi mang về cho ta, biết chưa? A Tam sắp khóc đến nơi, Ập từ ra, ngài không thể đối xử với thuộc hạ như vậy, hay là việc rửa nồi cứ giao cho người khác đi. Lâm Vân cười khẩy, sao vậy, chút oan ức này cũng không chịu được sao? Nhớ kỹ, đây cũng là một thử thách của ta dành cho ngươi. Bớt nói nhảm, mau đi dọn dẹp, nếu dọn không sạch, ngươi chết chắc. Nói rồi, Lâm Vân còn đá vào mông hắn một cái. Đương nhiên, hắn chỉ giả vờ nghiêm khắc thôi, thực ra là đang nói đùa. Giờ này, hắn cũng không tiện làm phiền người khác, chỉ có thể nhờ A Tam, người thân cận nhất với hắn, giúp đỡ. Sau đó, Lâm Vân một tay cầm bát, một tay cầm đũa đi về nhà. Từ hôm đó, Lâm Vân có thêm một biệt danh ở Ngưu Bối thôn, là Phân công tử. Tuy nhiên, chỉ có dân làng mới dám nói đùa sau lưng hắn. Trước mặt người ngoài hoặc khi có Lâm Vân, họ không dám nhắc đến. Lâm Vân về đến nhà, đi thẳng vào phòng làm việc. Lâm Thiển Nguyệt quan tâm nói, phu quân, đã canh 3 rồi, có việc gì thì để mai làm cũng được, sức khỏe là quan trọng nhất. Lâm Vân cười toe toét, làm động tác như hổ đói vồ mồi, tốt quá, vẫn là đại phu nhân hiểu ta, vậy chúng ta mau vào phòng giải nhiệt thôi. Lâm Thiển Nguyệt sợ hãi lùi lại, hét lên, không phải nàng sợ Lâm Vân, mà là sợ mùi hôi thối trên người hắn. Chỉ cần Lâm Vân đến gần một chút, nàng đã ngửi thấy mùi hôi nồng nặc. Thôi, ta không đùa với nàng nữa, đại phu nhân cứ nghỉ ngơi trước đi, ta còn phải làm việc một lát. Lâm Vân đặt bát đựng sờ ca tôn lên bàn. Lâm Thiển Nguyệt gật đầu, vậy thiếp đi chuẩn bị nước tắm cho phu quân. Nàng là người rất sạch sẽ, ngày thường trong nhà đều do nàng dọn dẹp, không thể nào chịu được Lâm Vân đầy mùi phân. Sau đó, Lâm Vân lấy nước cất đã chuẩn bị sẵn ra, đun nóng, rồi lấy rượu trắng, còn thừa lại lần trước, pha với sờ ca tôn theo tỷ lệ nhất định. Sau khi khuấy đều, những tinh thể màu nâu dần tan ra, cuối cùng dung dịch gồm nước cất và rượu trắng chuyển sang màu vàng nhạt, mùi cũng từ hôi thối ban đầu dần trở nên nhạt hơn.
nhưng vẫn còn mùi hôi, không còn cách nào khác, hắn chỉ có thể tiếp tục pha loãng, thêm nước cất và rượu trắng. Nước cất không chứa bất kỳ tạp chất nào, có thể hòa tan với mọi thứ, rượu trắng có tính bay hơi, khi kết hợp với hương thơm cũng có thể khuếch tán mùi hương. Khoảng nửa canh giờ sau, Lâm Vân cuối cùng cũng tìm được tỷ lệ thích hợp, trong bình bắt đầu tỏa ra hương thơm thoang thoảng của hoa nhài, đặc biệt là khi kết hợp với rượu trắng, mùi hương càng thêm quyến rũ. Lâm Vân hít một hơi thật sâu, vẻ mặt say mê, mùi hương này quả nhiên không tệ. Trong khoảnh khắc này, hắn thậm chí đã nghĩ ra câu khẩu hiệu quảng cáo, hoa nhài tuy không rực rỡ như hoa mẫu đơn, nhưng lại có vị ngọt của hoa hồng, sự kiên cường của hoa mai, vẻ thanh tao của hoa lan, sự tao nhã của hoa mộc lan. Hơn nữa, hoa nhài còn có ý nghĩa tượng trưng cho sự trung thủy, trong trắng, tuyệt đối xứng đáng với thân phận cao quý của hoàng tộc. Lâm Vân mất bao nhiêu công sức, bất chấp việc bị cả làng mắng chửi, cũng phải làm ra loại nước hoa này, chính là muốn mượn cơ hội này để kết giao với công chúa nhỏ. Tuy hắn đã có giao tình với hoàng thượng, không cần phải quan tâm đến công chúa nhỏ này, nhưng Lâm Vân từ lâu đã có ý định kết thân với thành viên hoàng tộc, chỉ là chưa có cơ hội. Quan trọng nhất là, việc kết giao với công chúa nhỏ không có tính toán gì, ít nhất là công chúa nhỏ không quan tâm đến thân phận của hắn, mà chỉ đơn thuần là vì hắn có thể làm nước hoa. Từ điểm này mà xét, dù là hoàng thượng hay Bát Hiền Vương mà hắn gặp sau đó, đều kỳ vọng quá nhiều vào hắn. Lâm Vân không dám tưởng tượng, nếu một ngày nào đó hắn gặp thất bại, thì liệu hoàng thượng và Bát Hiền Vương có còn coi trọng hắn nữa không? Vì vậy, những mối quan hệ không có lợi ích ràng buộc, ngược lại sẽ trở thành bạn bè thực sự, khi gặp chuyện cũng có thể giúp đỡ lẫn nhau. Sau đó, Lâm Vân đổ toàn bộ nước hoa hoa nhài đã pha loãng vào một cái chậu lớn, rồi cho vào các lọ nhỏ. Khi hắn trở về phòng, Lâm Thiển Nguyệt đã chuẩn bị sẵn một thùng nước tắm lớn. Lâm Vân nói, vẫn là đại phu nhân thương ta nhất, để ta ôm một cái nào, nhớ nàng quá. Lâm Thiển Nguyệt né tránh, nhưng làm sao thoát được Lâm Vân, hắn kéo nàng vào thùng tắm, hai người vui đùa trong nước. Sau một hồi mây mưa, khoảng nửa canh giờ sau, Lâm Vân coi như được Lâm Thiển Nguyệt tắm rửa sạch sẽ, cả hai đều kiệt sức, thậm chí còn không dọn dẹp thùng tắm, nằm vật ra giường ngủ thiếp đi. Sáng hôm sau, Lâm Vân tỉnh dậy trước, nhưng Lâm Thiển Nguyệt vẫn còn ngủ say. Lâm Vân nhìn nàng, biết tối qua nàng đã mệt mỏi, vừa phải chiều chuộng hắn, vừa phải hầu hạ hắn tắm rửa, chắc chắn là kiệt sức. Lâm Vân véo mũi nàng. Lâm Thiển Nguyệt bị nghẹt thở tỉnh giấc, thấy Lâm Vân đang nhìn mình, nàng cảm thấy rất hạnh phúc, lại rúc vào lòng hắn, tận hưởng khoảnh khắc ấm áp hiếm hoi buổi sáng. Phu quân, lát nữa chàng định đến Đào Nguyên Trấn sao? Ừ, mấy hôm nay bên đó xảy ra nhiều chuyện, ta không thể không đến. Giờ người ta tìm chàng cũng không thấy, chàng coi nhà này là quán trọ rồi sao? Đại phu nhân đừng giận, xem đây là gì. Nói rồi, Lâm Vân như làm ảo thuật, lấy ra một lọ nhỏ. Mắt Lâm Thiển Nguyệt sáng lên, đây là nước hoa chàng làm tối qua sao? Nàng theo bản năng đưa tay ra nhận lấy, nhưng nghĩ đến mùi hôi thối tối qua, lại rụt tay về. Lâm Vân nhét lọ nước hoa vào tay nàng, yên tâm, giờ không còn hôi nữa, nàng ngửi thử xem. Lâm Thiển Nguyệt cẩn thận đưa lọ nước hoa lên mũi, ngửi nhẹ, quả nhiên, một mùi hương thơm ngát sộc vào mũi. Mắt Lâm Thiển Nguyệt sáng lên, thơm quá, phu quân, mùi hương này sao còn thơm hơn cả những loại nước hoa chàng làm trước đây. Lâm Vân đắc ý, đương nhiên rồi, đây là nước hoa được tổng hợp từ Sở Ca Tôn, ta đặt tên cho nó là hương hoa nhài, nhưng nếu đại phu nhân không thích thì thôi vậy. Hắn giả vờ giật lại lọ nước hoa. Ai nói ta không thích, ta rất thích. Lâm Thiển Nguyệt giơ tay ra giành lấy, hai người bắt đầu đùa giỡn trên giường. Nhưng đúng lúc này, cửa phòng bỗng bị đẩy ra, hóa ra tối qua Lâm Vân quên khóa cửa. Diệp Vãn Thanh xông vào, lẽ ra giờ này, Lâm Thiển Nguyệt đã dậy chuẩn bị bữa sáng, nhưng hôm nay đã muộn như vậy mà vẫn không thấy bóng dáng nàng, nên Diệp Vãn Thanh đã đến trước cửa phòng. Vừa lúc nghe thấy tiếng cười đùa của Lâm Vân và Lâm Thiển Nguyệt, nàng vừa bước vào đã thấy thùng nước tắm đã nguội lạnh. Lâm Thiển Nguyệt giật mình, chân chuông chui vào trong chăn. Lâm Vân ngồi dậy, cười khổ, nhị phu nhân, sao nàng vào mà không gõ cửa? Ta gõ cửa làm gì? Ban ngày ban mặt, hai người không sợ người ngoài nghe thấy, lại sợ ta nhìn trộm sao? Nói rồi, nàng chủ động ngồi xuống mép giường, lập tức ngửi thấy một mùi hương lạ, liền sáng mắt lên, mùi gì thơm thế? Đương nhiên là nước hoa ta làm tối qua rồi. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt rúc trong chân nói, Vãn Thanh, muội ra ngoài trước đi, ta chưa mặc quần áo. Diệp Vãn Thanh tinh nghịch kéo chân ra, cười nói, sợ gì chứ, muội muội đâu phải chưa từng thấy. Lâm Thiển Nguyệt ngượng ngùng, cuối cùng cắn răng kéo Diệp Vãn Thanh vào trong chăn. Lâm Vân nhìn hai vị phu nhân của mình, đứng dậy nói, phu quân xin đính chính với hai nàng, đến giờ ta vẫn chưa từng ân ái cùng lúc với cả hai người, hay là chúng ta thử xem sao. Diệp Vãn Thanh đỏ mặt, vội vàng bò dậy chỉnh lại quần áo, nói, phi, chàng nghĩ gì vậy, mau dậy thôi. Nói rồi, nàng vờ như bỏ đi. Lâm Vân thất vọng. Vừa rồi trong đầu hắn hiện lên cảnh rồng phượng sum vầy, khiến hắn có chút kích động, không ngờ Diệp Vãn Thanh lại phản ứng mạnh như vậy, chắc là nàng ta ngại ngùng. Thôi đi phu quân, đừng có mơ mộng hão huyền nữa, chàng còn muốn cả hai chúng ta cùng hầu hạ chàng sao?
Lâm Thiển Nguyệt cũng không nói nên lời, chỉ biết đỏ mặt mặc quần áo. Thấy đại phu nhân đã mặc xong quần áo, mở cửa đi ra ngoài, Lâm Vân thở dài, cũng đành mặc quần áo rồi đi ra ngoài. Đến phòng khách, chỉ có Diệp Vãn Thanh ở đó, thấy Lâm Vân, nàng cứ đỏ mặt. Lâm Vân nói, cô nàng này, lúc nãy còn dám xông vào, sao giờ lại sợ rồi? Ai nói ta sợ, nhưng những suy nghĩ đen tối trong đầu phu quân, Thiếp đâu phải không biết, làm sao mà ta để chàng được như ý chứ? Diệp Vãn Thanh hờn dỗi. Lâm Vân chỉ biết cười khổ, vừa rồi hắn chỉ muốn trêu chọc họ thôi. Lúc này, Diệp Vãn Thanh hỏi, phu quân, lọ nước hoa lúc nãy đâu? Chàng tặng cho Thiển Nguyệt tỷ tỷ rồi, sao không có phần của thiếp? Lâm Vân lúc này mới lấy ra một lọ trong ngực, nhét vào tay nàng, sao ta có thể quên nàng được chứ? Diệp Vãn Thanh đưa lên mũi ngửi, lập tức ngửi thấy mùi hương kỳ lạ, trong mắt tràn đầy vui mừng, rồi lại nghĩ đến điều gì đó. Phu quân, chàng thật sự định tặng loại nước hoa này cho công chúa nhỏ sao? Chứ sao nữa, nàng đừng có ghen tuông lung tung, nàng ta là công chúa, đưa ra chút yêu cầu cũng là chuyện bình thường. Hơn nữa, nàng ta cũng có lợi cho tương lai của gia đình chúng ta, nàng đừng có thiển cận như vậy. Diệp Vãn Thanh mím môi, bĩu môi, thiếp biết, thiếp chỉ muốn biết chàng kết giao với công chúa nhỏ này rốt cuộc là vì mục đích gì. Không vì mục đích gì cả. Hiện tại ta cũng không có ý đồ gì với công chúa nhỏ, nhưng kết giao với hoàng tộc luôn là điều tốt, chẳng lẽ phải đợi đến lúc cần dùng mới kết giao sao? Hừ, cũng đúng. Diệp Vãn Thanh lẩm bẩm, rồi lại hỏi, phu quân không có ý đồ gì mờ ám chứ? Nàng nghĩ gì vậy? Nàng ta là công chúa, cho dù ta có ý đồ gì, công chúa điện hạ cũng sẽ không đồng ý. Ai mà biết được, đợi chàng lập công cho hoàng thượng, biết đâu hoàng thượng vui mừng, vì muốn lôi kéo chàng mà gả công chúa cho chàng thì sao? Diệp Vãn Thanh dù sao cũng từng làm quan trong triều, tự nhiên biết những chuyện này. Trong thời đại này, muốn thắt chặt mối quan hệ giữa hai bên, cách hiệu quả nhất chính là liên hôn. Đặc biệt là khi Lâm Vân đã thể hiện năng lực hơn người, lại được hoàng thượng công nhận, thì khả năng này rất cao. Dù sao, hôn nhân thông thường tuy có lợi cho cả hai thế lực, nhưng đối với người trong cuộc lại chưa chắc đã là chuyện tốt, vì họ không có tình cảm với nhau. Nhưng nếu Lâm Vân và công chúa nhỏ trở thành bạn bè, nảy sinh tình cảm, thì lại khác. Đến lúc đó, chắc chắn sẽ có người nói là trời sinh một cặp, cũng giống như Tôn Tuyết Mông, ban đầu không được ai ủng hộ, thậm chí cả đại phu nhân Lâm Thiển Nguyệt cũng phản đối, nhưng cuối cùng Tôn Tuyết Mông vẫn trở thành tứ phu nhân. Diệp Vãn Thanh cũng đã rút kinh nghiệm, nên mới hay nghi ngờ. Lâm Vân trợn trắng mắt, thôi đi, đừng có suy nghĩ lung tung nữa, ta dù có tự luyến đến đâu, cũng chưa đến mức phải nịnh nọt công chúa nước ngoài. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt bưng bữa sáng đi vào, ăn cơm thôi. Ba người ngồi vào bàn ăn. Lâm Thiển Nguyệt hỏi, phu quân, hôm nay chàng thật sự muốn đến Đào Nguyên Trấn sao? Lâm Vân vừa ăn cháo vừa gật đầu, tuy Bát Ca bên đó làm khá tốt, nhưng ta cũng không thể hoàn toàn làm ông chủ vắng mặt, vẫn phải đến xem xét một chút, nếu có vấn đề gì cũng có thể giải quyết kịp thời. Diệp Vãn Thanh bĩu môi, ta nghe nói Đào Nguyên Trấn hiện tại chỉ cho phép vào chứ không cho ra, nếu phu quân không ra được thì sao? Nàng nghĩ gì vậy? Quy định này là do Bát Ca đặt ra cho thường dân, chứ không phải nhằm vào ta. Ta chỉ ở đó vài canh giờ, lát nữa sẽ về. Ngoài ra, Vãn Thanh, nàng có thể hứa với ta, đừng gây sự với Tuyết Mông nữa được không? Cái gì mà thiếp gây sự với nàng ta? Rõ ràng là nàng ta gây sự với thiếp trước. Lâm Vân xua tay, được rồi, là nàng ta gây sự với nàng, vậy nàng có thể nhường nàng ta một chút không? Nhìn thấy ánh mắt cầu khẩn của Lâm Vân, Diệp Vãn Thanh mềm lòng, thở dài, thôi được rồi, phu quân, thiếp biết rồi, thiếp hứa sẽ không gây sự với nàng ta nữa. Chàng hài lòng chưa? Vậy mới được chứ. Sau khi ăn uống no say, Lâm Vân liền đi tìm Dương Thiết Tâm đến phòng làm việc. Lâm công tử, có chuyện gì mà gấp gáp vậy? Từ khi Lâm Vân trở về, xử lý tên phó thống lĩnh Vu Đào, trong lòng ông cũng đã yên tâm. Nếu Lâm Vân không trở về, không biết Ngưu Bối thôn sẽ ra sao. Lâm Vân nói, ta muốn chế tạo một lô thuốc nổ, cần ông giúp đỡ. Thuốc nổ, đó là thứ gì? Từ khi quen biết Lâm Vân, đặc biệt là khi đến Ngưu Bối thôn, ông như được mở mang tầm mắt. Lâm Vân đã phát minh và chế tạo ra rất nhiều thứ mà ông chưa từng thấy. Là thứ dùng để đánh trận. Lát nữa ta sẽ đến Đào Nguyên Trấn, tiện thể mang theo chút quà. Nói rồi, Lâm Vân lấy thuốc nổ đen đang để trên giá, dùng vải vụn bọc từng bó thuốc nổ lại trước mặt Dương Thiết Tâm. Thấy chưa, cứ bọc thuốc nổ lại như vậy, cuối cùng chừa lại một đoạn dây dẫn lửa là được. Dương Thiết Tâm lúc này mới hiểu ra, làm theo cách Lâm Vân hướng dẫn. Hai người vừa trò chuyện vừa làm việc, nhanh chóng bọc xong 300 gói thuốc nổ. Lâm công tử, những gói thuốc nổ này xem ra uy lực rất lớn, nếu sử dụng trực tiếp, liệu có làm bị thương người của chúng ta không? Lâm Vân chỉ vào dây dẫn lửa, thấy dây dẫn lửa này không? Mỗi lần sử dụng chỉ cần châm lửa vào dây này là được, sẽ có thời gian để người dùng chạy thoát. Đúng rồi, mỏ sắt ở núi Ngưu Bối gần đây khai thác thế nào rồi? Lâm công tử yên tâm, bên này không có vấn đề gì, hiện tại có khoảng 70 người khai thác, mỗi ngày sản xuất được khoảng 2 tấn. Tuy nhiên, kho chứa quặng sắt của chúng ta đã không còn đủ chỗ, nếu vẫn chưa bán được,
e rằng chẳng bao lâu nữa sẽ phải xây thêm kho mới. Lâm Vân gật đầu, tạm thời vẫn chưa bán được, nhưng quặng sắt chỉ là nguyên liệu thô, nếu có thể chế biến sâu hơn, cũng có thể bán được giá cao hơn. Ngoài ra, xưởng rèn của ông ở Ngư Thành mỗi tháng tiêu thụ được bao nhiêu? Tiệm nhỏ của ta mỗi tháng có thể sản xuất được 2 tấn sắt là tốt lắm rồi, nhưng nếu gặp khách hàng lớn, cũng có thể nhiều hơn. Từ khi đến Ngưu Bối thôn, ông đã giao tiệm nhỏ của mình cho con gái quản lý. Ở Ngư Thành, tiệm vẫn hoạt động bình thường, nhưng vì thiếu ông, nên việc buôn bán đã không còn được như trước. Lâm Vân suy nghĩ một lúc, vậy thế này đi, nếu trong thôn không có việc gì bận, thì cứ cách vài ngày ông lại đến Ngư Thành một chuyến, chăm sóc việc buôn bán bên đó. Ngoài ra, liên hệ với những khách hàng cũ của ông, nếu họ có nhu cầu, thì ông cứ lấy quặng sắt ở đây, sau đó lợi nhuận từ việc chế tạo thành phẩm sẽ thuộc về ông, quặng sắt sẽ được trừ theo giá thị trường. Mắt Dương Thiết Tâm sáng lên. Thực ra, ông đã muốn quay về xem xét từ lâu, chỉ là ngại Lâm Vân, nên không tiện quay về. Dù sao Lâm Vân cũng trả cho ông mức lương 6.000 lượng bạc mỗi năm, nếu ông cứ chạy đi chạy lại cũng không hay. Tốt quá, có câu nói này của Lâm công tử, ta có thể đảm bảo mỗi tháng tiêu thụ ít nhất 5 tấn quặng sắt. Lâm Vân mỉm cười gật đầu, 1 tấn quặng sắt có thể bán được 100 lượng bạc, nhưng nếu chế tạo thành sản phẩm, tính theo giá trị tương đương, có thể gấp 3-5 lần. Ta có một ý tưởng, không biết có thể thực hiện được không, nhưng nếu ông làm tốt, ta có thể chia thêm cho ông 1% hoa hồng trên doanh số bán hàng, ngoài mức lương 6.000 lượng bạc mỗi năm đã hứa. Dương Thiết Tâm mừng thầm, đôi mắt già nua sáng lên. Lâm công tử cứ nói, năng lực của ngài, ta đã được chứng kiến, nếu ngài đã có ý tưởng, thì chắc chắn sẽ thành công, không cần phải lo lắng cho ta. Lâm Vân ho khan một tiếng, thế này nhé, nói đúng ra thì quặng sắt chỉ là khoáng sản thô, không đáng giá bao nhiêu, muốn có lợi nhuận lớn, thì phải dựa vào số lượng, nhưng đối với chúng ta hiện tại, điều này rõ ràng là không thể thực hiện được, vì vậy, ta muốn ông vất vả một chút, chế tạo những quặng sắt này thành sản phẩm, ví dụ như vũ khí, trang bị, hoặc chính xác hơn là, ông hãy dành thời gian đào tạo một số thợ rèn đáng tin cậy, để họ chế tạo một lô súng lục ổ quay. Những trang bị này một khi được tung ra thị trường Đại Đoan, sẽ có thể bán được giá trên trời, ngay cả khi bán ở chợ đen, cũng có thể khiến chúng ta kiếm bộn tiền. Đến lúc đó, có đủ vốn, chúng ta muốn mở rộng sản xuất cũng không còn khó khăn nữa, chỉ là giai đoạn đầu có thể sẽ rất khó khăn. Ý tưởng này, Lâm Vân đã có từ khi ở Kinh Thành, nhưng chưa có thời điểm thích hợp, hắn cũng không tiện giao thêm việc cho Dương Thiết Tâm. Dù sao Dương Thiết Tâm hiện tại cũng đã đảm nhiệm rất nhiều công việc, mỗi ngày đều bận rộn. Dương Thiết Tâm vỗ tay, hay quá Lâm công tử, ta đã có ý tưởng này từ lâu rồi, chỉ là không dám nói ra, sợ ngài hiểu lầm. Nếu được, ta sẽ quay về Ngư Thành một chuyến, tìm những đồ đệ cũ của ta đến đây, để xưởng rèn của chúng ta hoạt động, không cần quá lâu, khoảng nửa tháng là có thể tăng sản lượng. Để đám đồ đệ của ông chế tạo những sản phẩm sắt cao cấp khác thì chắc chắn không được, nhưng nếu chỉ là chế tạo vũ khí, trang bị thông thường thì hoàn toàn không thành vấn đề. Lâm Vân thở phào nhẹ nhõm, vừa rồi hắn còn sợ Dương Thiết Tâm sẽ từ chối. Tốt, vậy chuyện này giao cho ông lo liệu. Ngoài ra, các công việc hiện tại ở Ngưu Bối thôn cũng dần đi vào quỹ đạo, một số việc ông có thể giao lại cho dân làng đáng tin cậy. Được, vậy ta đi ngay bây giờ. Dương Thiết Tâm xoay người rời đi. Lâm Vân nhìn theo, thầm nghĩ xem ra lão Dương này cũng ngứa ngáy chân tay lắm rồi. Tuy mỗi lần hắn đưa ra yêu cầu, ông đều có thể đáp ứng, nhưng những việc ông làm hàng ngày, dù sao cũng không phải là lĩnh vực sở trường của ông. Tuy nhiên, nếu có thể tự sản xuất và tiêu thụ, chế biến quặng sắt thành sản phẩm, thì quả là tốt. Dù sao giá trị của 1 tấn quặng sắt cũng kém xa giá trị của 1 tấn vũ khí, trang bị, chênh lệch ít nhất cũng gấp 3-5 lần. Lâm Vân đóng gói 300 gói thuốc nổ đã chuẩn bị sẵn, rồi rời khỏi nhà, đặt tất cả lên lưng ngựa. Mỗi gói thuốc nổ nặng khoảng 1 cân, 300 gói là 300 cân, cộng thêm trọng lượng của Lâm Vân, con ngựa đen của hắn phải chịu tải trọng gần 500 cân. Điều này khiến cho quãng đường đáng lẽ chỉ mất hơn 1 canh giờ, Lâm Vân phải mất đến hơn 2 canh giờ. Nhưng may mà hôm nay hắn xuất phát sớm, khi đến doanh trại của Giang Khôn, trời đã quá trưa. Trên đường đi, Lâm Vân luôn âm thầm quan sát, phát hiện khắp nơi đều là dấu vết của chiến đấu, có những thanh kiếm gãy, cũng có những mảnh đạn vương vãi trên mặt đất và găm trên thân cây. Hơn nữa, trong những rãnh nước hai bên đường còn thoang thoảng mùi hôi thối, không cần đoán cũng biết bên trong chắc chắn có xác chết. Chiến tranh luôn tàn khốc, nếu là người lớn lên trong thời bình, căn bản không thể chịu đựng được cảnh tượng này. Lâm Vân tuy đã trải qua nhiều chuyện, nhưng người thấy mùi xác chết này vẫn thấy khó chịu. Lúc này, từ trong bụi cỏ rậm rạp bên đường, một bóng người bất ngờ lao ra. Đừng nói là Lâm Vân, ngay cả con ngựa đen của hắn cũng giật mình, hí vang rồi nhảy dựng lên. Người này toàn thân lấm lem bùn đất, che khuất cả khuôn mặt, mái tóc dài bết lại, bẩn thỉu, nhưng đôi mắt của hắn ta lại vô cùng sắc bén. Trên cánh tay trái của hắn còn cầm một khẩu súng trúc cũng dính đầy bùn đất. Khí thế sát phạt của hắn khiến Lâm Vân cũng phải dùng mình. Kẻ nào? Báo danh. Lâm Vân sững người, nhưng nhìn thấy khẩu súng trúc trong tay người này, hắn biết là người của mình,
trong lòng càng thêm tán thưởng Giang Khôn. Quyết định sáng suốt nhất của hắn chính là thu nhận Giang Khôn và bổ nhiệm hắn làm thống lĩnh Nham Tử Sơn. Chỉ cần nhìn khí thế của tên lính trinh sát này, cũng có thể cảm nhận được hắn ta tuyệt đối là một lão binh dày dạn kinh nghiệm xa trường. Lâm Vân lấy ra một lệnh bài trong ngực, lệnh bài này đại diện cho thân phận của hắn. Tên lính trinh sát vừa nhìn thấy lệnh bài, liền giật mình, vội vàng cất súng trúc, quỳ xuống, thuộc hạ bái kiến Lâm công tử. Lệnh bài mà họ thường dùng đều được làm bằng gỗ, khắc chữ linh, còn lệnh bài trong tay Lâm Vân lại được làm bằng bạc nguyên chất. Chữ mộ cũng là do Lâm Vân cố ý sắp xếp để phân biệt với Lâm gia. Lâm gia là hai chữ mộc ghép lại, còn Lâm Vân chỉ lấy một chữ mộc, như vậy mới dễ phân biệt. Lâm Vân hài lòng mỉm cười, không tệ, cảnh giác rất tốt. Thống lĩnh Giang của các ngươi đâu? Đại nhân đang ở trong trại. Xin Lâm công tử thứ lỗi, thuộc hạ còn phải làm nhiệm vụ, không thể dẫn ngài đi gặp đại nhân được. Tên lính trinh sát này rõ ràng rất có tố chất, lại cho Lâm Vân cảm giác nhanh nhẹn, dứt khoát, chính là khí chất mà một quân nhân chuyên nghiệp nên có. Tốt, ngươi cứ tiếp tục làm nhiệm vụ. Nói rồi, Lâm Vân thúc ngựa, đi thẳng về phía doanh trại. Nhưng vừa đi được vài bước, Lâm Vân như nhớ ra điều gì, liền dừng lại, quay đầu nhìn tên lính trinh sát vẫn đang cúi đầu. Ngươi tên gì? Thuộc hạ tên Vân Trọng Long. Vân Trọng Long, tên hay đấy, ta nhớ kỹ ngươi rồi. Nói xong, Lâm Vân thúc ngựa đi tiếp. Trên đường đi, tuy vẫn còn thấy một số lính trinh sát ẩn nấp xung quanh, nhưng không ai có khí thế như Vân Trọng Long vừa rồi. Tuy nhiên, trong mắt Lâm Vân, những lính trinh sát này vẫn rất xuất sắc. So với họ, binh sĩ của Tư quân ở Ngưu Bối thôn kém xa. Họ sống trong nhung lụa, tuy mỗi ngày đều phải trải qua huấn luyện cường độ cao, nhưng trong mắt Lâm Vân, nếu chưa từng trải qua mấu lửa chiến trường, thì không thể coi là một quân nhân thực thụ. Nghĩ đến đây, trong lòng Lâm Vân lại bắt đầu tính toán. Chẳng mấy chốc, khi hắn đến trước doanh trại, Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực đã đợi sẵn ở đó. Lính trinh sát có cách truyền tin riêng, nên từ khi Lâm Vân đến gần doanh trại, tin tức đã được truyền đến tai Giang Khôn. Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực vội vàng hành lễ, mặt tướng bái kiến công tử. Ha ha, Giang Khôn, Hữu Lực, hai người làm tốt lắm. Trên đường đến đây, ta đã gặp một số lính trinh sát, ai nấy đều rất gan dạ, xem ra thời gian này đã xảy ra không ít chuyện. Giang Khôn cười khổ, công tử quá khen, nhưng từ khi bí mật của Nham Tử Sơn bị lộ, gần đây Lâm gia liên tục phái người đến dò la tin tức, chúng ta cũng đã trải qua vài trận chiến, nhưng may mà đều bình an vô sự. Lâm Vân gật đầu, xuống ngựa, vỗ vào bọc vải lớn trên lưng ngựa, biết lần này ta mang đến cho các ngươi thứ gì không? Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực nhìn nhau, lắc đầu, đã lâu rồi họ không gặp Lâm Vân, tự nhiên không đoán được suy nghĩ của hắn. Trịnh Hữu Lực cười nói, thuộc hạ hiểu công tử, thứ ngài mang đến chắc chắn là đồ tốt, chẳng lẽ là vũ khí bí mật sao? Ha ha, Lâm Vân cười lớn, sai người mang xuống. Giang Khôn lập tức ra hiệu cho thuộc hạ phía sau, vài binh sĩ dáng vẻ hung dữ bước tới, mở bọc vải trên lưng ngựa, nhìn thấy những gói thuốc nổ bên trong, mọi người đều ngẩn người, họ chưa từng thấy thứ này bao giờ. Sao, không nhận ra sao? Lâm Vân cười mỉm. Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực gật đầu. Hữu Lực, ngươi đã từng theo ta một thời gian, ngươi cũng không nhận ra sao? Trịnh Hữu Lực chắp tay cười, vẻ mặt áy náy. Thủ đoạn của công tử biến hóa khôn lường, thuộc hạ nhất thời không nghĩ ra. Ngài có còn nhớ lúc trước ngài đã tiêu diệt Hoàng Kim Minh như thế nào không? Nhắc đến Hoàng Kim Minh, ký ức của Trịnh Hữu Lực ùa về. Lúc đó, hắn vừa mới đầu quân cho Lâm Vân, và chính hắn đã dẫn đường Lâm Vân đi tìm xào huyệt của Lục gia. Đột nhiên, mắt Trịnh Hữu Lực sáng lên. Ta nhớ ra rồi. Đây là thuốc nổ đã phá hủy Nhất Tuyến Thiên. Lâm Vân mỉm cười gật đầu. Đúng vậy, chính là thuốc nổ. Nhưng lần này ta đã cải tiến một chút, có thêm dây dẫn lửa. Chỉ cần châm lửa vào dây, rồi ném ra ngoài là có thể tạo ra vụ nổ lớn, gây sát thương diện rộng từ xa. Nghe vậy, Giang Khôn hít một hơi lạnh, vẻ mặt khó tin. Lợi hại như vậy sao? Trịnh Hữu Lực phấn khích. Hay quá, A Khôn, có thứ này, dù đối phương có phái thêm vài trăm người nữa, chúng ta cũng có thể dễ dàng đánh bại. Thật sự lợi hại như vậy sao? Giang Khôn chưa từng thấy, nên có chút không chắc chắn. Lâm Vân tiện tay ném một gói cho Trịnh Hữu Lực. Hữu Lực, ngươi thử cho Giang thống lĩnh xem. Trịnh Hữu Lực gật đầu, lấy ra một hộp quẹt, châm lửa vào dây dẫn của gói thuốc nổ. Dây dẫn lửa bùng cháy, bắn ra tia lửa. Trịnh Hữu Lực không dám chậm trễ, dùng sức ném gói thuốc nổ ra ngoài. Gói thuốc nổ vẽ một đường cong trên không trung, rơi xuống một bãi đất trống cách đó 10 mét. Ầm, một tiếng nổ lớn vang lên, chấn động cả vùng. Cảnh tượng này khiến các binh sĩ xung quanh giật mình, không biết Giang Khôn là quá kích động hay bị dọa sợ mà mặt mày tái mét. Sau đó, hắn đột nhiên cười lớn, ánh mắt sáng rực, "Đồ tốt, công tử, lần này ngài đã giúp chúng ta giải quyết vấn đề lớn rồi." "Chuyện gì vậy?" "Chuyện là thế này, hôm qua, lính trinh sát của thuộc hạ đã bắt được một tên thám tử của Lâm gia. Sau khi thẩm vấn, chúng ta được biết Lâm gia định bí mật phái một đội nhỏ đến Nham Tử Sơn để dò la thông tin về trữ lượng mỏ đồng. Thuộc hạ và Hữu Lực đang đau đầu không biết nên đối phó thế nào. Giờ thì tốt rồi, có thuốc nổ này, dù đối phương có đến bao nhiêu người, thuộc hạ cũng có thể khiến bọn chúng có đi không có về, chôn thân dưới chân Nham Tử Sơn."
Lâm Vân gật đầu, thầm nghĩ Lâm gia ra tay thật nhanh, âm thầm làm biết bao nhiêu chuyện với Đào Nguyên Trấn. Nếu không phải hắn đến đây, thì rất nhiều chuyện sẽ không đến tay hắn kịp thời. Lúc này, Trịnh Hữu Lực hỏi, công tử, nghe nói mấy hôm trước ngài đã vào kinh, sao lại về nhanh vậy? Ta vào kinh cũng là để làm việc, đã làm xong thì phải quay về. Hơn nữa, các ngươi bên này giao tranh với Lâm gia, ta sao có thể yên tâm được? Thấy sắc mặt Lâm Vân dần trở nên khó coi, Giang Khôn vội vàng làm động tác mời, công tử, mời vào trong, đừng đứng ở đây. Lâm Vân lúc này mới bước vào doanh trại vẫn như cũ, nhưng Lâm Vân nhìn thấy trong mắt và khí chất của các binh sĩ đã có sự khác biệt, đó chính là sát khí. Một đội quân muốn có sức chiến đấu mạnh mẽ, huấn luyện quân sự bài bản là rất quan trọng, nhưng kinh nghiệm thực chiến còn quan trọng hơn. Nếu chưa từng ra trận, thì binh lính không thể nào cảm nhận được sự tàn khốc của chiến tranh. Phía sau hắn, Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực nhìn nhau, cả hai đều đang âm thầm đoán xem mục đích Lâm Vân đến đây là gì. Dù sao, theo như họ biết, Lâm Vân làm việc luôn có kế hoạch, không thể nào hành động mà không có sự chuẩn bị. Chẳng mấy chốc, ba người vào lều ngồi xuống. Lâm Vân nhìn thấy một tấm bản đồ địa hình treo trên tường, trên đó còn có một số kế hoạch tác chiến cụ thể. Lâm Vân thầm gật đầu, Giang Khôn quả thực là người giỏi cầm quân, đặc biệt là sau khi được hắn thu nhận, lại có hậu phương vững chắc, càng khiến hắn như hổ mọc thêm cánh, không còn lo lắng gì nữa. Lúc này, Lâm Vân lên tiếng, hai người có biết lần này ta vào kinh đã đạt được thành quả gì không? Cả hai đều lắc đầu, dù trong lòng có suy đoán, nhưng họ cũng không dám nói bừa. Lẽ ra ta không nên nói chuyện này với các ngươi, nhưng thấy hai người bảo vệ Nham Tử Sơn tốt như vậy, ta sẽ nói cho các ngươi vui. Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực thầm mừng, Lâm Vân nói là tin tốt, thì đối với họ chắc chắn là tin vui lớn. Ta đã bí mật gặp Hoàng thượng ở Kinh Thành. Một câu nói ngắn gọn, nhưng lại khiến hai người sững sờ. Ở Đại Đoan, đừng nói là gặp Hoàng thượng, ngay cả gặp được quan lại từ tam phẩm trở lên cũng đã là vinh hạnh lớn lao. Được Hoàng thượng triệu kiến, đó chính là ân điển trời ban. Nhìn thấy vẻ mặt của hai người, Lâm Vân cười khẩy. Lần gặp Hoàng thượng này đã hoàn toàn khẳng định tính hợp pháp trong việc chúng ta chống lại Lâm gia. Ta cũng đã âm thầm nhận được sự ủng hộ của Hoàng thượng. Đối với các ngươi, cũng có thể giảm bớt gánh nặng trong lòng. Phiên vương Lâm gia hiện nay đã trở thành mối họa của Đại Đoan, mà hai người lại là thuộc hạ của ta, nên việc giao chiến với Lâm gia chính là thay trời hành đạo, không cần phải có bất kỳ lo lắng nào. Ngoài ra, Hoàng thượng đã hứa, chỉ cần tiêu diệt được Lâm gia, tất cả binh sĩ dưới trướng của ta sẽ được chính thức sáp nhập vào quân đội triều đình, được ghi danh trong sổ sách của Đại Đoan. Nghe vậy, Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực kích động đến run người. Mục đích ban đầu của họ khi đi theo Lâm Vân chính là muốn có được một thân phận, nếu có thể thăng quan tiến chức, trở thành công thần của đất nước, thì đúng là tổ tiên phù hộ. Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực nhìn nhau, rồi cùng quỳ xuống. Chúng ta nguyện trung thành với công tử đến chết. Lâm Vân đứng dậy đỡ hai người lên. Vậy thì tiếp theo nên làm gì? Không cần ta phải nói nhiều nữa chứ. Nhớ kỹ, sau này không cần nghe Lâm gia nói nhảm. Bọn chúng bây giờ chỉ là cá nằm trên thớt, tiêu diệt bọn chúng chỉ cần một cơ hội thích hợp. Ngoài ra, Giang thống lĩnh nói Lâm gia sắp phái người đến tấn công, đúng không? Đúng vậy, xin công tử yên tâm, thuộc hạ và Hữu Lực đã chuẩn bị sẵn sàng, đảm bảo khiến bọn chúng có đi không có về. Ta rất yên tâm về hai người, nhưng các ngươi có biết gì về tình hình ở Đào Nguyên Trấn không? Lâm Vân chuyển chủ đề, cuối cùng cũng nhắc đến Đào Nguyên Trấn. Thời gian này, Bát Ca vẫn chưa liên lạc với hắn, cũng không biết tình hình bên đó thế nào. Thật lòng mà nói, trong lòng Lâm Vân có chút không vui, dù là chuyện tốt hay chuyện xấu, cũng phải có tin tức chứ. Không nói gì cả, không chỉ khiến Lâm Vân lo lắng, mà còn khiến hắn nghi ngờ. Dù sao Lâm Hiên cũng từng có tiền án, dù Lâm Vân muốn tin tưởng hắn, thì hắn cũng phải làm những việc khiến người khác tin tưởng chứ. Giang Khôn trầm ngâm một lúc, định lên tiếng thì bị Trịnh Hữu Lực huých khuỷu tay. Giang Khôn lập tức im lặng. Lâm Vân nhíu mày, sao vậy, có chuyện gì không thể nói sao? Trịnh Hữu Lực, ngươi giỏi lắm, dám giở trò trước mặt ta. Trịnh Hữu Lực vội vàng giải thích, công tử, không phải như ngài nghĩ, thực ra cũng không có gì to tát. Hừ, vậy thì nói thẳng. Trong lòng Lâm Vân dâng lên dự cảm chẳng lành. Giang Khôn đứng dậy, tức giận nói, công tử, ta là người thô lỗ, không hiểu mấy chuyện quanh co, nên nói thẳng luôn. Lâm Hiên kia không biết nghĩ gì, hôm trước, một toán lính trinh sát tinh nhuệ do Lâm gia phái đến rõ ràng là tấn công Đào Nguyên Trấn, nhưng hắn ta lại cố tình dẫn bọn chúng đến đây, tuy cuối cùng đã tiêu diệt được bọn chúng, nhưng chúng ta cũng tổn thất không nhỏ. Trong doanh trại hiện tại vẫn còn hơn 10 huynh đệ đang bị thương. Trịnh Hữu Lực thở dài, công tử, không phải thuộc hạ cố ý giấu giếm, chỉ là hiện tại đang trong thời kỳ đặc biệt, chúng tôi không muốn vì những chuyện này mà ảnh hưởng đến sự đoàn kết. Tuy nhiên, thuộc hạ và Giang thống lĩnh có thể nhịn, nhưng những huynh đệ bên dưới lại không nhịn được. Nếu không phải mấy ngày nay chúng tôi để ý kỹ, e rằng bọn họ đã đến Đào Nguyên Trấn tìm Lâm Hiên tính sổ rồi. Lâm Vân gật đầu, nụ cười trên mặt đã biến mất, thay vào đó là vẻ mặt nghiêm trọng. Tuy không thể chỉ nghe lời của hai người bọn họ, nhưng dù với lý do gì, việc đổ tội cho người khác cũng không phải hành động quang minh chính đại. Hơn nữa, tay nào cũng là tay mình.
Lúc này Lâm Vân không thể tự hại mình. Thôi được, chuyện này ta đã biết, ta cũng đang định đến Đào Nguyên Trấn, lát nữa sẽ hỏi cho rõ ràng. Giang Khôn nghiến răng, công tử, Lâm Hiên quá đáng lắm, thuộc hạ cho rằng hắn ta cố ý trả thù. Lần đó hắn ta bị tập kích, chính là sau khi rời khỏi doanh trại của chúng tôi. Ban đầu, thuộc hạ định cho thêm mấy người hộ tống hắn ta, nhưng hôm đó có tình hình ở núi Nham Tử, nhân lực thiếu hụt nghiêm trọng, nên mới để hắn ta gặp chuyện trên đường. Lúc này, thấy sắc mặt Lâm Vân càng lúc càng khó coi, Trịnh Hữu Lực vội vàng hòa giải, công tử, Giang thống lĩnh cũng chỉ là lỡ lời, không có ý phá hoại quân tâm. Hơn nữa, hiện tại đang trong thời kỳ đặc biệt, áp lực trong lòng mọi người đều rất lớn, cho dù có làm ra một số việc quá đáng cũng là điều dễ hiểu. Lời nói của Trịnh Hữu Lực rất khôn khéo, vốn dĩ hắn ta không nói thì thôi, nhưng Lâm Vân vừa nghe hắn ta nói vậy, trong lòng liền có chút bực tức. So sánh hai bên, chàng nghiêng về phía Giang Khôn hơn, dù sao bọn họ cũng là người của mình, còn Lâm Hiên rõ ràng là không cùng phe với chàng, thậm chí còn bắt đầu âm thầm giở trò. Lâm Vân đứng dậy, đưa ta đi gặp những binh sĩ bị thương. Đã đến đây, chàng phải cho những người bên dưới một lời giải thích. Hơn nữa, tinh thần binh sĩ và quân tâm là quan trọng nhất, nếu mang theo tâm trạng bất mãn ra chiến trường, sớm muộn gì cũng sẽ xảy ra vấn đề. Công tử, mời đi theo chúng tôi. Dưới sự dẫn đường của hai người, Lâm Vân đi đến khu lều phía sau doanh trại. Bên trong vang lên những tiếng rên rỉ, chỉ có những chiếc giường đơn sơ, mười mấy binh sĩ nằm la liệt, mặc dù đã thay quần áo sạch sẽ, nhưng Lâm Vân vẫn ngửi thấy mùi máu tanh. Nhìn kỹ sẽ thấy, những người bị thương này đều bị gãy tay hoặc gãy chân, rõ ràng đối phương ra tay rất nặng, hơn nữa còn có tổ chức, mỗi người đều bị thương ở những vị trí giống nhau. Lâm Vân nhìn mà xót xa, thầm cảm thán sự tàn khốc của chiến tranh. Chỉ là một trận chiến nhỏ mà đã thảm khốc như vậy, nếu là trận chiến quy mô lớn, không biết sẽ ra sao. Lâm Vân thở dài, các binh sĩ, các ngươi đều là binh lính của ta, thấy các ngươi như vậy, ta rất đau lòng, ta cũng biết các ngươi đều có oán khí, ta xin hứa với các ngươi, nếu chuyện này thật sự là do Bát Ca ta giở trò, ta nhất định sẽ cho các ngươi một câu trả lời. Mặc dù trong lòng có oán khí, nhưng các binh sĩ bị thương cũng biết Lâm Vân là thống soái tối cao, ngay cả Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực cũng phải nghe lệnh chàng. Bọn họ tự nhiên không dám nói lung tung, chỉ liên tục nói lời cảm tạ. Lâm Vân hiểu rằng bọn họ không dám nói thật trước mặt mình, bèn quay sang nhìn Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực, quân phí hàng tháng bên này, các ngươi đều báo cáo trực tiếp cho Lâm Thiển Nguyệt sao? Trịnh Hữu Lực chắp tay, đúng vậy, là do thuộc hạ thống kê, sau đó phái người đưa tấu chương về Ngưu Bối thôn. Lâm Vân gật đầu, tốt, vậy tháng sau khi báo cáo quân phí, hãy xin thêm một khoản trợ cấp cho những binh sĩ bị thương này, tính theo đầu người, mỗi người được 100 lượng bạc, sau khi vết thương của họ lành lại, hãy báo cáo tình trạng thương tật của họ lên, ta sẽ sắp xếp người làm chân tay giả cho họ. Lời vừa dứt, mọi người đều mừng rỡ, đặc biệt là những binh sĩ bị thương, ai nấy đều vô cùng cảm động. Ở Đại Đoan, binh sĩ bị thương trên chiến trường, nhiều nhất cũng chỉ được nhận một khoản tiền nhỏ, khoảng 10 lượng, chỉ có gia đình của những người tử trận mới được nhận 100 lượng. Nói cách khác, một mạng người chỉ đáng giá 100 lượng, vậy mà Lâm Vân lại đối xử với họ tốt như vậy, khiến họ vừa cảm động vừa vui mừng, đồng thời, trong lòng cũng nảy sinh lòng trung thành mạnh mẽ, theo một vị lãnh đạo trọng tình trọng nghĩa như vậy, khiến họ rất yên tâm, cho dù cuối cùng có chết trận, cũng không cần lo lắng gia đình không ai chăm sóc. Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực cũng âm thầm thở phào nhẹ nhõm, bọn họ cầm quân đánh trận, tự nhiên hiểu rõ tầm quan trọng của quân tâm, điều này quyết định sức chiến đấu của một đội quân. Trịnh Hữu Lực chắp tay, đa tạ công tử, thuộc hạ xin thay mặt các binh sĩ cảm tạ. Lâm Vân gật đầu, nhìn hai người, lần này ta đến đây, nhìn chung các ngươi đều làm rất tốt, binh sĩ tinh thần, ánh mắt có sát khí, hy vọng các ngươi tiếp tục cố gắng, đến ngày thành công, ta sẽ không quên công lao và nỗ lực của các ngươi. Đa tạ công tử hậu ái. Hai người đồng thanh đáp. Sau đó, Lâm Vân xoay người bước ra khỏi lều, đến bãi đất trống bên ngoài doanh trại, một binh sĩ đã chuẩn bị sẵn ngựa chiến, đang cầm dây cương chờ đợi. Lâm Vân nhận lấy dây cương, xoay người lên ngựa. Giang Khôn chắp tay, công tử, vừa rồi có chút nóng nảy, chúng ta vẫn nên lấy đại cục làm trọng, nếu thật sự là Lâm Hiên cố ý gây sự, xin công tử đừng truy cứu nữa. Giang Khôn cũng không ngốc, nếu vì hắn ta mách lẻo mà khiến Đào Nguyên Trấn xảy ra biến động quyền lực, gây ra hàng loạt ảnh hưởng, cho dù Lâm Vân không truy cứu, trong lòng hắn ta cũng sẽ áy náy. Lâm Vân cười, trong mắt ta không chứa được hạt cát nào, nếu thật sự là Bát Ca cố ý gây sự, ta nhất định sẽ không tha cho hắn. Tuy nhiên, việc tiếp theo là làm công tác tư tưởng cho binh sĩ, còn phải nhờ hai người. Nhớ kỹ, ngàn dặm đê điều, hỏng cũng chỉ vì một cái tổ kiến, kẻ đánh bại chúng ta chưa bao giờ là kẻ thù, mà chính là bản thân chúng ta. Vì vậy, trong bất kỳ tình huống nào cũng phải cảnh giác. Thuộc hạ tuân lệnh. Lâm Vân gật đầu, giật dây cương, thúc ngựa rời đi. Nhìn theo bóng lưng Lâm Vân, Giang Khôn cảm khái, vị Lâm công tử này của chúng ta thật sự là người cẩn thận. Đương nhiên rồi, công tử coi trọng nhất chính là sự đoàn kết nội bộ, đó cũng là lý do tại sao vừa rồi ta không muốn ngươi nói nhiều, nhưng nếu Lâm Hiên thật sự có ý đồ phản nghịch,
chúng ta không nói chẳng phải sẽ chịu tổn thất lớn hơn sao? Giang Khôn tính tình thẳng thắn. Trịnh Hữu Lực trước đây cũng là người như vậy, nhưng theo Lâm Vân lâu, cũng dần thay đổi không ít. Hy vọng lần này là chúng ta đã lo lắng quá nhiều. Trịnh Hữu Lực bất đắc dĩ lắc đầu. Bên kia, Lâm Vân đi thẳng đến Đào Nguyên Trấn. Nơi này cách Đào Nguyên Trấn chỉ vài chục dặm, nhưng trên đường đi, Lâm Vân không hề rảnh rỗi, trong đầu không ngừng nhớ lại những lời Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực nói về Lâm Hiên. Nếu vào lúc này, Lâm Hiên thật sự không chịu nổi sự lôi kéo của Lâm gia, thì chàng sẽ gặp rắc rối lớn, không chỉ là vấn đề của Đào Nguyên Trấn và núi Nham Tử, mà ngay cả đại bản doanh ngưu bối thôn của chàng cũng sẽ không còn an toàn. Người ta nói một lời nói dối, phải dùng nhiều lời nói dối khác để che đậy, quả thật không sai. Lâm Vân đã phải vất vả lắm mới che giấu được thông tin về mình với Lâm gia. Tuy rằng hiện tại vẫn che giấu khá tốt, nhưng một khi xảy ra chút sơ suất, chàng rất có thể sẽ bị bại lộ. Dù sao Lâm Hiên cũng biết không ít chuyện về chàng. Càng nghĩ Lâm Vân càng lo lắng, cất roi thúc ngựa phi nhanh về phía Đào Nguyên Trấn. Vài chục dặm đường trôi qua trong nháy mắt, khi đến gần cổng Tây Đào Nguyên Trấn, Lâm Vân gặp mấy tên lính tuần tra. Lâm Hiên đã cho người thông báo khắp nơi về dung mạo của Lâm Vân, nên mấy tên lính này vừa nhìn đã nhận ra chàng, vội vàng hành lễ tham kiến đại công tử. Lâm Vân đang không vui, kéo dây cương, hỏi, Lâm Hiên có ở đó không? Đại công tử, lão gia đang bận việc ở nha môn. Bận cái sắm, gọi hắn ta ra đây gặp ta. Mấy tên lính thấy Lâm Vân hùng hổ như vậy, đều hoảng sợ, vội vàng chạy vào thông báo. Lúc này, một tên lính nói, đại công tử, hay là người vào nha môn nghỉ ngơi trước, cần gì phải đợi ở đây? Sao, ngươi muốn dạy ta làm việc à? Thuộc hạ không dám. Không dám thì cút đi tuần tra. Vâng, tên lính cũng chỉ có ý tốt, không ngờ lại bị mắng, chỉ đành quay người bỏ đi. Lúc này, từ trong cổng vòm vang lên giọng nói của Lâm Hiên, thập tứ đệ sao lại tức giận như vậy, chẳng lẽ là do mấy tên lính không biết điều này nói năng hỗn xược? Lâm Hiên mỉm cười, hoàn toàn không có vẻ gì là chột dạ. Lâm Vân chỉ im lặng nhìn hắn ta, cũng muốn nhìn ra manh mối từ nét mặt hắn ta, nhưng không biết là do Lâm Hiên che giấu quá tốt, hay là thật sự có hiểu lầm. Lâm Vân thở dài, Bát ca, chúng ta cũng đã lâu không gặp, huynh không có gì muốn nói với ta sao? Lâm Hiên nhíu mày, sao vậy, thập tứ đệ nghe được lời đồn đại gì nên mới đến tìm ta hỏi tội? Hừ, Bát ca, lẽ ra chúng ta là anh em cùng mẹ, cũng coi như là quan hệ thân thiết, hơn nữa, hiện tại huynh cũng đang làm việc cho ta, vậy thì ta cũng không vòng vo nữa. Ta hỏi huynh, hôm trước, vụ tập kích ở doanh trại núi Nham Tử, là do một nhóm tinh nhuệ thám báo của Lâm gia gây ra, có phải là do huynh cố ý dẫn đường không? Lâm Hiên rõ ràng sững người, nói, ồ, thì ra là chuyện này, đúng vậy, đúng là ta dẫn đường. Lâm Vân chất vấn, huynh có ý gì? Theo ta được biết, Bát ca không phải là người không hiểu chuyện, cho dù có mâu thuẫn với Giang Khôn, cũng không đến mức trả thù cá nhân chứ. Huynh có biết Giang Khôn là tướng tài dưới trướng ta không? Lâm Hiên cười khổ, ta đương nhiên biết, nhưng thập tứ đệ hiểu lầm ta rồi, hiểu lầm rồi. Vậy thì huynh nói rõ ràng xem. Nhìn vẻ mặt cao thâm khó đoán của hắn ta, Lâm Vân cảm thấy khó chịu. Thập tứ đệ, đây không phải là nơi để nói chuyện, hay là đến nha môn của ta rồi nói. Lâm Vân gật đầu, bèn thúc ngựa vào trấn. Trên đường đi, Lâm Vân thấy trong trấn vẫn nhộn nhịp người qua kẻ lại, tiếng giao hàng không dứt, dường như người dân không bị ảnh hưởng nhiều, khiến chàng âm thầm thở phào nhẹ nhõm. Chẳng mấy chốc, hai người đến phòng khách trong phủ, ngồi xuống, lập tức có nha hoàn dâng trà thơm. Lâm Vân nhấp một ngụm, hỏi, bây giờ huynh có thể nói rồi chứ? Lâm Hiên gật đầu, thật ra ta không phải trả thù Giang Khôn, mà là có nỗi khổ tâm, thập tứ đệ cũng quá coi thường ta rồi. Ta tuy có chút nhỏ nhen, nhưng cũng không đến mức trong thời điểm này lại ra tay với người mình, hơn nữa còn dùng thủ đoạn vụng về như vậy. Lâm Vân khẽ gật đầu, huynh cứ tiếp tục. 3 ngày trước, cũng vào khoảng thời gian này, ta nhận được tin tình báo, biết được Lâm gia phái đến một tiểu đội tinh nhuệ thám báo có phiên hiệu là sát thần, khoảng hơn 30 người. Thập tứ đệ, chúng ta đều lớn lên ở Lâm gia, đệ hẳn cũng đã từng nghe nói về tiểu đội này chứ? Lâm Vân nhớ lại, rồi gật đầu, đồng thời sắc mặt cũng dịu lại. Ý huynh là nhóm tinh nhuệ thám báo đó chính là sát thần? Đúng vậy, vì thập tứ đệ đã biết, vậy thì dễ nói chuyện rồi. Thập tứ đệ còn cho rằng ta làm sai sao? Tiểu đội sát thần do Lâm gia dày công huấn luyện rất nổi tiếng khắp quận Phong Dương. Năm đó, tiểu đội 30 người này đã từng một mình tác chiến, tiêu diệt 300 người Nam Mãn ở biên giới. Cũng nhờ trận chiến đó mà bọn họ trở nên nổi tiếng. Âu Dương Uyển Uyển năm đó cũng tham gia trận chiến này, cũng chính nhờ trận chiến đó mà nàng bị Lâm gia bắt giữ. Thấy Lâm Vân không nói gì, Lâm Hiên tiếp tục, ở Đào Nguyên trấn của ta đúng là có một số binh lực đóng quân, nhưng nếu dùng để đối phó với tiểu đội tinh nhuệ của Lâm gia, cho dù có thắng cũng là thảm thắng. Đến lúc đó, Lâm gia sẽ không tốn một chút sức lực nào mà chiếm được Đào Nguyên trấn. Ngược lại, bên phía Giang Khôn cũng đã huấn luyện ra những binh sĩ tinh nhuệ, lại được thập tứ đệ trang bị súng trúc, đối phó với bọn họ không dám nói là dễ như trở bàn tay, nhưng ít nhất cũng sẽ không gây ra tổn thất lớn. Lâm Vân lúc này mới chợt hiểu ra, thì ra là vậy, xem ra trước đó ta đã hiểu lầm huynh.
Nhưng nếu huynh đã phân tích được tình hình chiến sự, tại sao không báo trước cho Giang Khôn? Huynh có biết sau trận chiến này, binh sĩ dưới trướng Giang thống lĩnh đã rất oán hận Đào Nguyên Trấn của huynh không? Huynh và Giang thống lĩnh đều là lực lượng chủ chốt dưới trướng ta. Ta không muốn các ngươi nghi kỵ lẫn nhau, Bát ca, huynh hiểu chứ? Được rồi, đúng là ta sơ suất, hay là bây giờ ta đi tìm Giang thống lĩnh để xin lỗi hắn ta? Trong lòng Lâm Hiên lúc này căn bản không để tâm đến chuyện này, hắn ta có mạng lưới tình báo riêng, tuy không biết rõ Lâm Vân đã thu hoạch được gì trong chuyến đi kinh thành, nhưng cũng nghe được một số lời đồn đại, khiến hắn ta đứng ngồi không yên. Nếu đã là hiểu lầm thì thôi vậy, sau này các ngươi còn nhiều cơ hội tiếp xúc, nhất định phải tránh những chuyện như thế này. Giọng điệu Lâm Vân cuối cùng cũng dịu xuống. Lâm Hiên đáp ứng, rồi hơi nghiêng người về phía trước, cười hỏi, Tập tứ đệ, nghe nói chuyến này đệ lên kinh thành thu hoạch được rất nhiều, có tin tốt gì thì cũng để huynh vui lây với chứ. Lâm Vân nhướng mày, Bát ca đúng là có bản lĩnh, ở nơi xa xôi hẻo lánh như Đào Nguyên Trấn mà cũng có thể dò la được tin tức ở kinh thành, thật đáng khâm phục. Thập tứ đệ đừng nói móc nữa, chuyến này đệ lên kinh thành bề ngoài tuy có vẻ không ai quan tâm, nhưng thực ra bên dưới đã đồn ầm lên rồi, huynh cũng chỉ nghe được chút ít thôi. Vậy ngoài Lâm gia ra còn ai biết nữa? Đại Đoan có tổng cộng 36 vị phiên vương, bọn họ chia nhau thiên hạ, tai mắt trải khắp cả nước, đặc biệt là ở kinh thành. Lâm Vân cười khổ, xem ra ta có phần ngây thơ rồi, không ngờ chuyện đã truyền khắp thiên hạ. Thôi được, vốn dĩ ta cũng không định giấu huynh, nói cho huynh cũng không sao, lần này ta đã yết kiến hoàng thượng. Lời vừa dứt, trong mắt Lâm Hiên lóe lên một tia sáng, tay cầm chén trà siết chặt đến mức các khớp xương trắng bệch. Thập tứ đệ quả nhiên lợi hại, xem ra lần này huynh được nhờ đệ rồi. Lâm Vân cười, với quan hệ anh em chúng ta, đương nhiên là không thành vấn đề. Tuy nhiên, sau này tất cả các trận chiến với Lâm gia đều sẽ diễn ra ở Đào Nguyên Trấn. Bát ca đã chuẩn bị tâm lý chưa? Ta còn cần chuẩn bị tâm lý gì nữa? Thời gian này, ngày nào huynh cũng sống trong lo sợ, ta cũng đang định nói với đệ, sắp tới nếu muốn đối đầu với Lâm gia, thập tứ đệ có phải nên cung cấp một số vũ khí tốt cho Đào Nguyên Trấn không? Lâm Hiên cũng biết cách mượn gió bẻ măng, nâng cao thực lực của Đào Nguyên Trấn cũng chính là nâng cao thực lực của hắn ta. Sau này dù có chuyện gì xảy ra, hắn ta cũng không đến nỗi không có bài nào để đánh. Lâm Vân gật đầu, đương nhiên rồi, mấy ngày tới, Ngưu Bối thôn sẽ liên tục vận chuyển vũ khí, trang bị và lương thực đến đây. Tuy nhiên, ta còn định thành lập một đội vận chuyển, chở quặng đồng khai thác ở núi Nham Tử về hậu phương. Mắt Lâm Hiên sáng lên, thập tứ đệ tìm được nơi tiêu thụ rồi sao? Nào có dễ dàng như vậy. Tuy nhiên, lần này ngoài việc gặp hoàng thượng, ta còn kết giao với một nhân vật quan trọng trong triều. Việc tiêu thụ chỉ là chuyện sớm muộn, Bát ca không cần lo lắng. Ta muốn vận chuyển quặng đồng chỉ là muốn nhân cơ hội này chế tạo một số vũ khí, trang bị. Dù sao bỏ tiền ra mua cũng là một khoản chi phí lớn. Thực ra, Lâm Vân muốn sản xuất đạn với số lượng lớn. Súng lục ổ quay mà Lâm Vân sử dụng cần đạn được làm bằng đồng và sắt, tự nhiên không thể thiếu quặng đồng. Hơn nữa, quặng đồng còn là nguyên liệu quan trọng để đúc tiền. Xét về giá trị, quặng đồng còn đắt hơn quặng sắt nhiều. Lâm Vân đương nhiên phải nắm giữ quặng đồng trong tay mình. Nhân vật quan trọng, Lâm Hiên tặc lưỡi, nói tiếp, chẳng trách mấy ngày nay Lâm gia bỗng nhiên im hơi lặng tiếng, thì ra là vì thập tứ đệ đã gặp hoàng thượng. Vậy ý của hoàng thượng là gì? Lâm Vân cười, hiện nay, 36 vị phiên vương đã trở thành mối lo ngại của hoàng thượng, việc loại bỏ các phiên vương là điều tất yếu. Hoàng thượng sau khi biết được tình hình của chúng ta, nên dự định lấy việc tiêu diệt Lâm gia làm bước khởi đầu cho việc loại bỏ các phiên vương, giao cho ta hoàn thành. Đương nhiên, nếu có một ngày thật sự tiêu diệt được Lâm gia, hoàng thượng cũng hứa sẽ đưa tất cả người của ta vào biên chế của triều đình. Lâm Hiên nhướng mày, trong đầu hiện lên một từ, chiêu an. Lâm Vân gật đầu, cần giống như vậy. Thực ra, không cần Lâm Hiên nghi ngờ, trước đó Lâm Vân cũng đã nghĩ đến, nếu thật sự dẹp bỏ phiên thần thành công, hoàng thượng nhất định sẽ tăng cường quyền lực trung ương, không thể tiêu diệt một Lâm gia rồi lại để xuất hiện một thế lực khác thay thế Lâm gia trên mảnh đất quận Phong Dương này. Vì vậy, một khi Lâm Vân công thành, cũng chính là lúc bị triều đình thu nạp. Đương nhiên, theo Lâm Vân, đây cũng là chuyện tốt, dù sao cũng tốt hơn là bị làm thịt gà để lấy trứng. Lúc này, Lâm Hiên nói, Thập tứ đệ, đây đúng là chuyện tốt, nhưng đệ phải suy nghĩ cho kỹ, ta chỉ nghe nói một câu vô tình nhất là hoàng đế, đến khi giá trị của chúng ta bị triều đình vắt kiệt, bọn họ. Lâm Vân biết hắn ta muốn nói gì, liền cắt ngang, yên tâm, ta chưa bao giờ đặt mạng mình vào tay người khác, cho dù toàn bộ quận Phong Dương bị triều đình thu hồi, ta cũng sẽ không từ bỏ Ngưu Bối thôn và Đào Nguyên Trấn, càng không ai có thể lay chuyển được nơi này. Chàng có thể từ bỏ Ngư Thành, cũng có thể từ bỏ Hạo Thành, nhưng riêng Ngưu Bối thôn và Đào Nguyên Trấn thì không, bởi vì hai nơi này đều có mỏ sắt và mỏ đồng. Trên thế giới này, ai có tài nguyên, người đó có thể có tất cả. Vì thập tứ đệ đã suy nghĩ kỹ rồi, vậy thì huynh yên tâm. Nói xong, Lâm Hiên cúi đầu nhìn chén trà trong tay, không nói gì nữa. Lâm Vân nhìn hắn ta, hỏi, Bát ca, huynh nói thật cho ta biết, huynh thật lòng quy thuận ta hay là có ý đồ khác? Thực ra, chàng không nên hỏi thẳng thừng như vậy, chỉ cần Lâm Hiên không ngốc, sẽ không nói thật.
Nhưng Lâm Vân lại khôn khéo ở chỗ này, chàng muốn nói rõ mọi chuyện, cũng muốn Lâm Hiên bày tỏ thái độ trước mặt chàng, như vậy cũng coi như là tiên lễ hậu binh. Nếu sau này Lâm Hiên thật sự gây ra chuyện gì, chàng có thể ra tay không chút do dự. Hơn nữa, nói như vậy cũng coi như là một lời cảnh cáo đối với hắn ta. Lâm Hiên thở dài, ta biết thập tứ đệ vẫn không tin tưởng huynh, nhưng đệ có thể nói thẳng mặt, chứ không phải âm thầm điều tra, khiến huynh rất an ủi. Đã đệ hỏi rồi, vậy thì ta nói cho đệ biết, ta thật lòng quy thuận, nếu không phải lần trước đệ cứu ta ở doanh trại núi Nham Tử, mạng của huynh đã không còn, nhưng trước khi đệ đến hôm nay, ta đúng là có chút không tự tin, dù sao thực lực của Lâm gia ai cũng thấy rõ, tuy nhiên, sau khi biết được thành quả của thập tứ đệ ở kinh thành, huynh lại có tự tin rồi, có sự giúp đỡ của triều đình, cộng thêm năng lực của thập tứ đệ, đối phó với Lâm gia không phải là chuyện khó. Lâm Vân lúc này mới gật đầu hài lòng, tốt, vậy ta yên tâm rồi. Lâm Hiên trầm ngâm một lát, hỏi, thập tứ đệ định ở lại Đào Nguyên trấn mấy ngày? Mấy ngày, ta lát nữa còn phải đi gặp Tôn Tuyết Mông và Liễu Thanh Dương, làm xong việc sẽ đi ngay. Lần này chàng đến đây tuy là để ổn định quân tâm, nhưng mục đích chính vẫn là xem tình hình của Tôn Tuyết Mông và cả Liễu gia, đặc biệt là Liễu gia, chàng tuyệt đối sẽ không bỏ qua. Hơn nữa, Lâm Vân có linh cảm, nếu không nhanh chóng giải quyết Liễu gia, sớm muộn gì cũng sẽ trở thành mối họa, thậm chí còn ảnh hưởng đến toàn bộ kế hoạch của chàng. Lâm Hiên cười khổ, tự rót trà cho mình. Ngày mai Lâm gia sẽ phái người đến đàm phán, thập tứ đệ không muốn gặp bọn họ sao? Lâm Vân nhướng mày, đàm phán, Lâm gia vẫn chưa từ bỏ ý định sao? Đương nhiên, mỏ đồng ở núi Nham Tử không phải chuyện nhỏ, chúng ta càng giấu, bọn họ càng tò mò. Trước đó ta đã ngăn cản bọn họ một lần, nhưng đám người này không nghe, e là ngày mai nếu đàm phán không có kết quả, bọn họ nhất định sẽ phái quân tấn công. Lâm Vân nhìn hắn ta, hiện tại ta chưa thể lộ mặt, nếu bị Lâm gia biết chúng ta cấu kết, Ngưu Bối thôn cũng sẽ trở thành mục tiêu của bọn họ, đến lúc đó, chúng ta tác chiến trên hai mặt trận sẽ rất nguy hiểm. Ta biết, cho nên em trai thứ 14 có thể che giấu thân phận, tham gia cuộc đàm phán ngày mai, chỉ cần ta không nói, người của Lâm gia cũng sẽ không ai nhận ra. Ý đồ của Lâm Hiên rất đơn giản, chính là muốn Lâm Vân tự mình cảm nhận áp lực từ Lâm gia, từ đó giải quyết triệt để vấn đề. Hơn nữa, đến bây giờ, hắn ta cũng không sợ chuyện gây rối lớn, với mối quan hệ hiện tại giữa bọn họ và Lâm gia, sớm muộn gì cũng là một mất một còn. Lâm Vân nhìn hắn ta, cuối cùng cũng gật đầu cười, nếu vậy thì ta sẽ ở lại Đào Nguyên trấn một đêm, đợi ngày mai đàm phán xong rồi đi cũng chưa muộn. Lâm Hiên thầm mừng, áp lực của Đào Nguyên trấn ngày càng lớn, nếu có Lâm Vân đích thân tham gia, nhất định sẽ tốt hơn so với hiện tại. Tốt, vậy thì quyết định như vậy, bây giờ ta ra ngoài dạo một vòng, lát nữa sẽ quay lại. Lâm Vân đứng dậy định đi, đúng lúc này, cửa phòng mở ra, Thường Ngộ Phong tay cầm quạt xếp, ung dung bước ra. Từ khi hắn ta bình phục, cuộc sống của Lâm Hiên cũng ngày càng tốt hơn. Hơn nữa, cả nhà hắn ta cũng đã chuyển đến Đào Nguyên trấn, khiến hắn ta hoàn toàn không còn lo lắng gì nữa. Thường Ngộ Phong cười nói, lão gia, chủ ý của thuộc hạ không tệ chứ? Lâm Hiên nhấp một ngụm trà, gật đầu, cũng được, nhưng lão già ngươi cũng thật nham hiểm, nếu bị thập tứ đệ biết chúng ta tính kế chàng, thì chúng ta sẽ không yên thân đâu. Lão gia nói vậy là không đúng, thuộc hạ làm vậy cũng là vì tất cả mọi người, cũng là vì thập tứ gia, nếu cứ để thập tứ gia đứng sau màn thao túng, chúng ta chẳng khác nào bia đỡ đạn. Tuy rằng thuộc hạ vẫn chưa chắc chắn việc Lâm gia biết chuyện mỏ đồng ở núi Nham Tử có phải là do thập tứ gia cố tình tiết lộ hay không, nhưng khả năng này rất lớn, hơn nữa cũng rất phù hợp với cách làm của chàng. Lâm Hiên âm thầm gật đầu. Vào tuần trước, khi Lâm Vân chưa lên kinh thành, Thường Ngộ Phong đã nghi ngờ về cuộc tấn công bất ngờ của Lâm gia. Khi Lâm Hiên nghe Thường Ngộ Phong nói về kế hoạch của Lâm Vân, hắn ta vô cùng kinh ngạc, nếu tất cả đều là sự thật, thì thập tứ đệ của hắn ta thật quá thâm sâu. Tuy rằng hắn ta cam tâm tình nguyện quy thuận Lâm Vân, nhưng lại không cam tâm làm bia đỡ đạn. Vì vậy, Thường Ngộ Phong mới bày mưu tính kế, muốn kéo Lâm Vân vào vũng lầy ở Đào Nguyên trấn. Có thể nói, kế hoạch lần này của hai người rất nguy hiểm. Nếu bị Lâm Vân phát hiện, thì không phải chuyện nhỏ. Nhưng hai người bọn họ cũng chỉ muốn tự bảo vệ mình, muốn lợi dụng sức mạnh của Lâm Vân để nhanh chóng giải quyết vấn đề của Đào Nguyên trấn. Nếu không, một khi Lâm gia thật sự quyết tâm phái đại quân phong tỏa Đào Nguyên trấn, bọn họ sẽ khốn khổ lắm đấy. Lâm Vân rời khỏi nha môn, đi dọc theo con phố. Chàng đang tìm Bách Thảo Đường, xem trong thời gian chàng vắng mặt, Từ phu nhân đã làm được những gì, nhưng chàng đi lòng vòng mấy lần trong khu vực sầm uất của Đào Nguyên trấn mà vẫn không thấy bóng dáng Bách Thảo Đường đâu cả. Sắc mặt Lâm Vân sa sầm, có chút hối hận vì vừa rồi không hỏi rõ Lâm Hiên. Lúc này, mấy tên lính tuần tra đi tới, Lâm Vân liền bước lên hỏi, các ngươi có biết Bách Thảo Đường ở đâu không? Mấy tên lính ngẩn người, nhưng nhanh chóng nhận ra Lâm Vân, vội vàng hành lễ, bái kiến Lâm công tử. Bách Thảo Đường ở trong con hẻm phía nam trấn. Lâm Vân nhíu mày, dẫn ta đi xem. Nhiệm vụ của mấy tên lính vốn là tuần tra, hơn nữa Lâm Vân lại có thân phận đặc biệt, nên họ liền đồng ý. Có họ dẫn đường, trong con hẻm lộn xộn phía nam trấn, cuối cùng cũng nhìn thấy một tấm biển nhỏ,
trên đó viết 3 chữ Bách Thảo Đường. Lâm công tử, Bách Thảo Đường ở bên trong, không còn việc gì nữa, chúng tôi xin cáo lui. Lâm Vân chắp tay chào họ, rồi một mình bước vào. Con hẻm này toàn là nhà của những người nghèo khổ, không chỉ hẹp mà đường còn gồ ghề, mùi hôi thốc lên khiến Lâm Vân phải nín thở. Những người dân sống trong hẻm thấy Lâm Vân ăn mặc như công tử nhà giàu, đều tò mò, không hiểu sao một nhân vật như chàng lại đến khu ổ chuột này. Lâm Vân bước lên bậc thang, vào trong Bách Thảo Đường. Một bên đại sảnh là quầy thuốc, phía sau là một bức tường toàn ngăn kéo đựng thuốc, trên bàn còn có sổ sách và một cái cân. Bên kia có một chiếc ghế dài, trên đó có mấy người ăn mặc lôi thôi, vẻ mặt ốm yếu, rõ ràng là đến khám bệnh, bốc thuốc. Lúc này, người bán thuốc trong quầy hỏi, vị khách quý này, xin hỏi ngài muốn bốc thuốc hay khám bệnh? Lâm Vân đáp, ta đến tìm người. Tôn Tuyết Mông có ở đây không? Ngài là ai, sao lại tìm cô chủ nhà ta? Vừa nghe nói tìm cô chủ, tên người làm lập tức cảnh giác, nhìn Lâm Vân từ trên xuống dưới. Ta là chồng nàng, gọi nàng ra đây nhanh lên. Giọng Lâm Vân nghiêm nghị, ánh mắt không cho phép từ chối. Tên quản lý giật mình, lắp bắp, ngài là thiếu gia Lâm. Lâm Vân gật đầu, vâng, thiếu gia Lâm cứ đợi một chút, tôi đi gọi tiểu thư ngay. Tên người hầu không dám chậm trễ, xoay người đi vào trong, vén rèm cửa sau, biến mất. Lúc này, áo Lâm Vân bị ai đó kéo nhẹ, một thanh niên ốm yếu cầu xin, vị công tử này, xin hãy cứu tôi đang bị lạnh, đầu óc choáng váng. Lâm Vân nhíu mày, ta không phải thầy thuốc, cũng không biết khám bệnh, ngươi cứ đợi lát nữa. Không, tôi không cần khám bệnh, tôi muốn bốc thuốc, nhưng tôi không có tiền, xin công tử làm phúc, bố thí cho tôi vài đồng để mua thuốc. Lâm Vân ngạc nhiên, sao ngươi đến tiền mua thuốc cũng không có? Ban đầu, chàng để tứ phu nhân mở Bách Thảo Đường ở Đào Nguyên Trấn, mục đích chính tuy là để giám sát Lâm Hiên, nhưng cũng muốn kiếm tiền, nhưng cửa hàng lại mở ở nơi hẻo lánh này, không tiếp xúc được với nhiều người, cũng không kiếm được bao nhiêu tiền, hoàn toàn là buôn bán thua lỗ, không biết Tôn Tuyết Mông nghĩ gì nữa. Lâm Vân sờ soạng trong người, nhưng không có đồng nào, với thân phận của chàng, đi đâu cũng không cần dùng tiền, chàng có mang theo ngân phiếu, nhưng không thể cho tên này được. Tôi xin lỗi, tôi đi vội quá, không mang tiền, chờ lát nữa tôi sẽ bảo người làm cho anh một thang thuốc. Đa tạ công tử, đa tạ công tử. Thanh niên mừng rỡ, liên tục cúi đầu cảm ơn Lâm Vân. Mấy người phía sau hắn ta cũng lập tức xúm lại, vây quanh Lâm Vân, xin tiền. Đối mặt với những người quyền quý hay quan lại triều đình, chàng không vấn đề gì, nhưng đối mặt với những người dân nghèo khổ này, chàng thật sự không biết làm thế nào. Đúng lúc này, rèm cửa sau được vén lên, Tôn Tuyết Mông chạy ra, vừa thấy Lâm Vân bị một đám người ăn xin vây quanh, nàng quát lớn, cút hết cho ta. Mọi người giật mình, vội vàng lùi sang một bên. Hi hi, tướng công, chàng đến đón ta rồi sao? Tôn Tuyết Mông nhào vào lòng Lâm Vân. Lâm Vân đẩy nàng ra, cau mày, nàng làm cái trò gì vậy? Ta bảo nàng đến Đào Nguyên Trấn mở Bách Thảo Đường, nàng lại làm qua loa lấy lệ như vậy sao? Chẳng phải Bách Thảo Đường đã mở rồi sao? Tôn Tuyết Mông tỏ vẻ ấm ức. Lâm Vân lắc đầu, chỉ vào mấy người ăn xin đang lẩn trốn, bọn họ đều đang mang bệnh, nàng cho bọn họ một thang thuốc đi. Hừ, tướng công, chàng đừng nghe bọn họ nói bậy, đây đều là những kẻ ăn xin giả vờ ốm yếu để xin thuốc, chàng tốt bụng cho bọn họ thuốc, bọn họ sẽ quay sang bán rẻ. Lâm Vân nhìn mấy người ăn xin, bọn họ đều xấu hổ cúi đầu, không dám nhìn chàng. Lúc này, tên đồng bọn lúc nãy đi ra, quát lớn, cút hết ra ngoài, lần sau còn đến đây nữa, ta sẽ đánh gãy chân các ngươi. Mấy tên ăn xin vừa rồi còn ốm yếu, nhưng vừa nghe nói sẽ bị đánh gãy chân, lập tức chạy biến, nhanh như thỏ. Lâm Vân thầm nghĩ, xem ra dù ở thời đại nào cũng có kẻ lừa đảo. Ăn xin, được rồi, nàng còn chối nữa, nàng mở hiệu thuốc Bách Thảo Đường ở trong cái hẻm này, nàng có thể dò la được tin tức gì? Hơn nữa, người dân trấn Đào Nguyên cũng không biết Bách Thảo Đường ở đây, thật là vô lý. Lâm Vân định nổi giận, nhưng nhìn thấy vẻ mặt đáng thương của nàng, chàng lại mềm lòng. Tôn Tuyết Mông bĩu môi, nước mắt lưng tròng, ta cũng không muốn mở ở đây, nhưng biết làm sao được, ta chỉ là một nữ nhi yếu đuối, lại không quen biết ai, không chỉ bị Liễu gia chèn ép, mà ngay cả bát ca của chàng cũng ngáng đường, ta có thể mở cửa kinh doanh ở đây đã là tốt lắm rồi. Thì ra, lần trước khi Tôn Tuyết Mông và Tôn Hưng đến đây, đã trực tiếp đi gặp Lâm Hiên, khi nói muốn mở Bách Thảo Đường ở Đào Nguyên Trấn. Lâm Hiên tuy không từ chối, nhưng lại luôn lảng tránh, căn bản không định hợp tác. Lâm Hiên cũng không ngốc, biết Tôn Tuyết Mông là tứ phu nhân của Lâm Vân, mở Bách Thảo Đường ở Đào Nguyên Trấn rõ ràng là để giám sát hắn ta, còn Liễu gia thì càng không thể giúp đỡ. Liễu gia luôn coi Đào Nguyên Trấn là đại bản doanh, không cho phép thế lực bên ngoài nhúng tay vào. Dưới sự chèn ép ngầm của hai thế lực này, thời gian qua Tôn Tuyết Mông đã phải rất vất vả. Lâm Vân cuối cùng cũng hiểu ra mọi chuyện, nhìn tứ phu nhân đang khóc nức nở, cơn giận trong lòng chàng lập tức tan biến. Chàng đưa tay véo mũi nàng, cười nói, thôi được, đừng khóc nữa, là ta suy nghĩ không chu toàn, khiến nàng phải chịu ấm ức trong thời gian qua. Hừ, đúng là ấm ức, bát ca của chàng thật không ra gì, hắn ta rõ ràng nghe lời thiếp, nhưng đến lúc quan trọng,
đừng nói là giúp đỡ, không đạp thêm lửa đã là may lắm rồi, nếu không nể mặt tướng công, e rằng thiếp đã bị hắn ta hại rồi. Lâm Vân thở dài, ôm nàng vào lòng, đừng buồn, ta nhất định sẽ đòi lại công bằng cho nàng. Tôn Tuyết Mông ngẩng đầu nhìn chàng, bĩu môi, ánh mắt có chút bướng bỉnh, tướng công, bây giờ chúng ta đến nha môn tìm Bát Ca nói chuyện cho ra lẽ. Lâm Vân lắc đầu, bây giờ chưa phải lúc, tuy nhiên, ta có thể đi tìm Liễu Thanh Dương nói chuyện, hỏi hắn ta tại sao lại bắt nạt tứ phu nhân của ta. Trong lòng Lâm Vân cũng rất bất lực, trước đó, chàng tưởng rằng với danh tiếng hiện tại của mình, có thể dễ dàng khống chế Đào Nguyên Trấn, nhưng bây giờ xem ra, chàng đã quá ngây thơ, không chỉ Lâm Hiên không nể mặt, mà ngay cả Liễu Thanh Dương cũng dám vô lễ như vậy, nhưng hiện tại Lâm Hiên vẫn còn tác dụng đối với chàng, là quân cờ quan trọng để đối phó với phiên vương Lâm gia. Vì vậy, cho dù Lâm Hiên có quá đáng, Lâm Vân cũng chỉ có thể nhẫn nhịn, đợi đến mùa thu rồi tính sổ sau. Phải biết rằng Lâm Vân là người rất chiều vợ, Lâm Thiển Nguyệt, Diệp Vãn Thanh và Âu Dương Uyển Uyển thì khỏi phải nói, đã được chàng nâng niu như trứng mỏng. Còn Tôn Tuyết Mông tuy mới cưới chưa lâu, nhưng cũng là người phụ nữ của chàng, bản thân chàng còn không nỡ bắt nạt, làm sao có thể để người ngoài ức hiếp. Vì vậy, để xả giận, chàng chỉ có thể động đến Liễu gia. Vừa hay, Lâm Vân vẫn chưa tìm được lý do để ra tay với Liễu Thanh Dương, thì cơ hội đã đến. Mắt Tôn Tuyết Mông sáng lên, được, vậy bây giờ chúng ta đi, ta muốn lão già đó phải cầu xin ta tha thứ. Tên quản lý đứng bên cạnh đã ngây người từ lâu, thầm cảm thán sự lợi hại của Lâm Vân. Đại tiểu thư nhà họ Tôn đối với người ngoài luôn trung hoa, đanh đá, nếu không phải lần này Đào Nguyên Trấn bị phong tỏa, khiến nàng phải chịu thiệt thòi, thì Liễu gia căn bản không có gan làm vậy. Nhưng điều khiến hắn ta không ngờ tới là, đại tiểu thư trong lòng vị Lâm công tử này lại ngoan ngoãn như một chú thỏ con. Qua đó có thể thấy, dù là người phụ nữ mạnh mẽ đến đâu, một khi đối mặt với người đàn ông mình yêu, hoặc người đàn ông đã chinh phục được mình, cũng sẽ trở nên yếu đuối. Đây là tâm lý điển hình của việc dựa dẫm vào kẻ mạnh. Lâm Vân gật đầu, nhìn xung quanh, hôm nay đóng cửa hàng đi, dọn dẹp mọi thứ ở đây. Tôn Tuyết Mông ngẩn người, làm gì vậy, chẳng lẽ tướng công không định mở bách thảo đường ở Đào Nguyên Trấn nữa sao? Đương nhiên là không, phụ nữ của ta, sao có thể chịu ấm ức kinh doanh ở đây? Nghe Lâm Vân nói vậy, Tôn Tuyết Mông thầm mừng, cảm thấy mình đang được hạnh phúc bao bọc. Hi hi, tướng công, lúc này chàng thật nam tính, thiếp yêu chàng chớt mất, nàng thích đàn ông mạnh mẽ, có thể bảo vệ mình, mà Lâm Vân, nhất cử nhất động đều toát lên khí chất của kẻ mạnh, khiến nàng cảm thấy vô cùng an toàn. Lâm Vân trợn mắt, ôm eo nàng bước ra ngoài. Trước khi đi, Tôn Tuyết Mông không quên quay lại nói với người làm bếp, A Phong, bây giờ dọn dẹp ngay, chuẩn bị chuyển đi. Vâng, tiểu thư, thiếu gia đi đường cẩn thận. Tên người làm thuê cũng rất phấn khởi, đứng ở cửa, liên tục cúi chào bóng lưng hai người, vẻ mặt nịnh nọt. Hắn ta là người làm thuê do nhà họ Tôn phái đến, trước đây luôn là người khác nhìn sắc mặt hắn ta, nhưng đến Đào Nguyên Trấn, mọi ưu đãi ở Ngư Thành đều không còn, khiến hắn ta cảm thấy rất ấm ức. Vì vậy, hắn ta cũng rất hài lòng với lời tuyên bố ngang ngược vừa rồi của Lâm Vân. Cùng lúc đó, ở Liễu phủ, Liễu Thanh Dương đang ngồi trên đống lửa, chờ tin tức của Lâm Hiên. Nhưng lúc này Lâm Hiên đang bận bàn bạc kế hoạch với Thường Ngộ Phong, đã sớm quên mất Liễu gia. Lúc này, một tên hạ nhân vội vàng chạy đến, lão gia, vừa rồi người của chúng ta thấy Lâm Vân đã đến Bách Thảo Đường. Sắc mặt Liễu Thanh Dương tái mét, đập mạnh tay xuống tay vịn ghế, nghiến răng, hỗn kiếp, Lâm Vân, ngươi sao lại ức hiếp người ta như vậy? Hắn ta cũng không ngốc, tự nhiên hiểu được ý nghĩa của việc Lâm Vân để Tôn gia mở Bách Thảo Đường ở Đào Nguyên Trấn. Đây không còn là ám chỉ nữa, mà là uy hiếp trắng trợn đối với Liễu gia. Làm sao Liễu Thanh Dương có thể chịu đựng được việc miếng thịt trên người mình bị Lâm Vân tùy ý xâu xé? Lúc này, tên hạ nhân nói, lão gia, đây là địa bàn của Liễu gia chúng ta, hiện tại Lâm Vân đang bị người của chúng ta giám sát, có nên phái người? Vừa hay, lần trước Lâm gia cũng đã bí mật phái người đến lôi kéo, giết hắn ta rồi, coi như chúng ta dâng sính lễ cho Lâm gia. Lâm gia quả nhiên là gia tộc phiên vương khống chế quận Phong Dương, tuy vẫn chưa biết có phải Lâm Vân đứng sau giật dây hay không, nhưng bọn họ đã bắt đầu lôi kéo các thế lực trong quận Phong Dương từ trước, đặc biệt là Đào Nguyên Trấn, càng là mục tiêu then chốt. Để đối phó với Lâm Hiên, bọn họ không chỉ dùng chiến thuật công khai, mà còn dùng cả chiến thuật bí mật. Đừng manh động, Lâm Vân nào phải dễ đối phó, xem ra bọn họ sẽ sớm đến đây. Truyền lệnh xuống, tất cả chuẩn bị sẵn sàng, nghe theo hiệu lệnh tiếp theo của ta. Tên hạ nhân rời đi, Liễu Thanh Dương đưa tay sờ ra sau lưng, ở thắt lưng hắn ta có một khẩu súng trúc. Phải biết rằng, Lâm Vân chưa bao giờ cung cấp bất kỳ vũ khí, trang bị nào cho Liễu gia. Rõ ràng, súng trúc này đến từ một nguồn khác, mà trong toàn bộ Đào Nguyên Trấn, chỉ có một người có thể cung cấp súng trúc cho Liễu Thanh Dương, đó chính là Lâm Hiên. Lâm Vân, nếu ngươi quá đáng, thì đừng trách ta không khách khí, thỏ không còn ba hang huống chi là ta. Lúc này, Lâm Vân đang cùng Tôn Tuyết Mông thong thả dạo phố, chàng nhìn thấy ở vị trí sầm uất nhất có một cửa hàng mang tên Dược Các. Tôn Tuyết Mông nghiến răng, tướng công, Dược Các này là của Liễu gia, vừa bốc thuốc vừa khám bệnh, chúng ta có nên vào xem không?
Lâm Vân cười khẩy, có gì đáng xem, lát nữa sau khi nói chuyện với Liễu Thanh Dương xong, nơi này sẽ là của Bách Thảo Đường, xem hay không cũng như nhau. Thật sao, tốt quá, vị trí này đúng là đắc địa nhất Đào Nguyên trấn, giao thông thuận tiện, lại có lượng người qua lại đông đúc, nếu có được mảnh đất này, Bách Thảo Đường nhất định sẽ làm ăn phát đạt. Tuy ngày thường Tôn Tuyết Mông có hơi ngốc nghếch, nhưng một khi liên quan đến lợi ích của bản thân, nàng cũng không kém gì những lão hồ ly. Sau đó, hai người nhanh chóng đến trước cổng Liễu phủ, chỉ thấy số lượng gia nhân canh gác trước cổng đã tăng lên gấp 3 lần. Canh phòng nghiêm ngặt, đừng nói là người, ngay cả một con chuột cũng không lọt vào được. Tôn Tuyết Mông nói, còn nhìn gì nữa, mau đi thông báo, bảo Liễu Thanh Dương, lão già đó ra đón tiếp tướng công nhà ta. Có Lâm Vân làm chỗ dựa, Tôn Tuyết Mông tỏ ra rất mạnh mẽ, nàng hất hàm, vẻ mặt kiêu ngạo. Lúc này, một tên thị vệ nói, lão gia nhà ta đã dặn, mấy ngày nay không tiếp khách, cho dù là Lâm Hiên, trấn thủ Đào Nguyên trấn đến, lão gia cũng không gặp. Láo xược, ta thấy ngươi chán sống rồi, Tôn Tuyết Mông chửi ầm lên. Nếu không phải Lâm Vân giữ lại, nàng đã xông lên đánh người rồi. Tuyết Mông, đừng vô lễ, Lâm Vân nói một câu, rồi bước lên bậc thang. Mười mấy tên thị vệ lập tức căng thẳng, bọn họ tự nhiên đều nhận ra Lâm Vân, đặc biệt là trong số họ, có người đã chứng kiến cảnh Lâm Vân đánh Lâm Hiên trọng thương trong phủ lần trước, cảnh tượng kinh hoàng đó, bọn họ vĩnh viễn không quên được. Lâm Vân mỉm cười, mấy vị, làm phiền các vị đi thông báo Liễu gia chủ ra ngoài một chuyến, hoặc là cho ta vào trong. Không được, lão gia nhà ta đã nói, mấy ngày nay người không khỏe, không tiếp khách, Lâm công tử cũng là người có thân phận, đừng làm khó chúng tôi. Tên thị vệ này thoạt nhìn là người cầm đầu, tuy giọng nói có chút run rẩy, nhưng trong số những người có mặt, chỉ có hắn ta dám đối mặt với Lâm Vân. Lâm Vân hừ nhẹ, nói lớn, Liễu Thanh Dương, ta biết ngươi nghe thấy ta nói, ta nể mặt ngươi nên mới khách sáo như vậy, nhưng nếu ngươi không biết điều, thì đừng trách ta không khách khí. Ngươi nên biết, chọc giận ta không phải là chuyện Liễu gia có thể gánh vác nổi. Lần này lên kinh thành, Lâm Vân đã kết giao với một số nhân vật quan trọng, cho dù là Cửu Môn Đề đốc Kỳ Trường Vân hay Bát Hiền Vương, đều là những nhân vật hàng đầu trong triều. Nếu cộng thêm sự ủng hộ của hoàng thượng, đừng nói là đối phó với Liễu gia nho nhỏ này, ngay cả Lâm gia cũng phải cân nhắc. Mấy tên thị vệ đều nghiêm mặt, nhưng ánh mắt của bọn họ đã phản bội nội tâm, ai nấy đều sợ hãi. Quả nhiên, sau vài nhịp thở, cánh cửa đóng chặt bỗng nhiên mở ra, Liễu Thanh Dương ung dung bước ra, vừa thấy Lâm Vân, hắn ta lập tức giả vờ vui mừng, ha ha, thì ra là Lâm công tử đến chơi. Mấy hôm nay ta hơi mệt, nên không ra đón tiếp từ xa, mong Lâm công tử thứ lỗi. Mấy tên thị vệ canh cửa lập tức nhường đường, Lâm Vân cũng mỉm cười, thì ra Liễu gia chủ không khỏe, vừa hay, Tuyết Mông cũng biết chút ít y thuật, để nàng xem bệnh cho Liễu gia chủ. Ông già này nào dám để tứ phu nhân xem bệnh, Lâm công tử và tứ phu nhân đến chơi mà ông già này chưa kịp chuẩn bị gì, thật ngại quá, chút quà mọn này, mong Lâm công tử nhận cho. Nói xong, Liễu Thanh Dương lấy ra một gói vải từ trong tay áo. Lâm Vân chỉ im lặng nhìn, không đưa tay ra nhận, mặt Liễu Thanh Dương đã lấm tấm mồ hôi, lúng túng không biết làm sao. Lúc này, Lâm Vân nhìn thẳng vào mắt hắn ta, nói, Tuyết Mông, đã là thành ý của Liễu gia chủ, thì nàng cứ nhận đi. Thực ra Lâm Vân hiểu ý của lão già này, chàng không cần xem cũng biết, nhất định là Liễu Thanh Dương muốn dùng tiền để mua sự bình yên, đồng thời cũng muốn Lâm Vân từ bỏ ý định mở Bách Thảo Đường ở Đào Nguyên trấn. Tôn Tuyết Mông bước lên nhận lấy gói vải, cười nói, vậy thì đa tạ thành ý của Liễu gia chủ. Nói xong, nàng mở gói vải ra, bên trong là một tấm ngân phiếu 10.000 lượng. Tuy Lâm Vân tiêu tiền như nước, động một tí là ngân phiếu 5.000, 10.000 lượng, nhưng đó là vì những việc chàng làm. Những người chàng tiếp xúc đều là người giàu có, hoặc quan lại. Nhưng đối với người bình thường, đừng nói là 10.000 lượng, ngay cả 100 lượng cũng là một số tiền khổng lồ. Người dân bình thường chi tiêu hàng ngày chủ yếu là tiền lẻ và đồng. Vì vậy, lần này Liễu Thanh Dương bỏ ra 10.000 lượng, tuyệt đối là chảy máu rồi. Đương nhiên, số tiền này đối với Liễu gia giàu có cũng chỉ là muối bỏ bể. Việc kinh doanh dược liệu của Liễu gia trải rộng khắp Đại Đoan, dược các có mặt ở khắp nơi, thậm chí có thể sánh ngang với Bách Thảo Đường. Thực lực của Liễu gia có thể thấy rõ. Thấy Tôn Tuyết Mông nhận ngân phiếu, Liễu Thanh Dương thầm mừng, vội vàng mời, Lâm công tử, tứ phu nhân, mời vào trong. Có thể nói, chiêu này của hắn ta rất khôn khéo. Trong trường hợp bình thường, không ai có thể bắt bẻ được, nhưng hắn ta không biết, Lâm Vân không phải người thường. Nếu chàng muốn gây khó dễ cho ai, thì quá dễ dàng. Ba người vào phòng khách, sau khi an tọa, có nha hoàn dâng trà. Lâm Vân và Tôn Tuyết Mông đều ngầm hiểu không nói gì, chỉ cúi đầu thưởng trà. Điều này khiến Liễu Thanh Dương như ngồi trên đống lửa. Lâm Vân càng im lặng thì chứng tỏ chuyện càng lớn, hắn ta càng bất an. Còn Tôn Tuyết Mông lần này đi theo, vốn là đến xem náo nhiệt, nên nàng càng không vội.